Let's go, let's go, let's go. Là có xuống xem thì xuống dưới phòng dưới nhé. Sorry, on Team Secret. That's a pretty weak mid game. Big damage though, huge late game damage, like borderline unbeatable just because of the empower buff on top of the TD base damage. I actually don't mind the idea on Spirit of sending the Jakiro against the ET lane. I feel like that would do extremely well. Hello bạn Tên Lưu. Because it breaks up combination, but an ET Hello Nhụt. is never gonna run at you if he has a Jakiro slow on him. And the Terror Blade, this is a hero that has really high armor and also wants to right click you, so you've got the attack slow. Game bị đứng bên trong này. As well as magic, tons of magic damage, right? So Hello Nguyễn Khanh. Sao mọi người vào nhanh. Không có để trên page mà. Hello Đào. Spirit especially. Want to point out that this is a TB particular storm and the Jakiro, so a fair amount of magical damage in that mid game. Not too difficult to burst them down. Bạn tập chơi Dota về lần đầu tiếp đận. Có muốn ăn dạy chơi không? Có muốn ăn dạy chơi không? Hello Siro. Ủa? Sao mọi người biết món đây vậy? Anh có để tưởng mọi người bắt trên kia mà anh có để đây chơi ngồi xem giải thôi mà. À, ban draw rồi. Hôm qua nhìn thấy draw của Yatoro sợ rồi. Không có để. Thông báo. À, đúng rồi, thông báo nhỉ, quên. Bạn quên đấy. Ủa, nhưng mà thường cái thông báo đấy anh không để anh chuyển động mà lời quá tí anh để sau. Anh lời quá tí nữa anh để sau. Ủa, thế nhưng mà ví dụ như mỗi lần An stream ấy, thì cái thông báo của bên mọi người nó hiện như thế nào? Cái đấy An không biết đâu nhá. An không biết là có vụ đấy đâu nhá. Spectre. Có thông báo vào bất ngờ vì An stream rồi. Yeah, hôm nay An cũng định là xem chung kết của giải Dota trên stream ấy. Nên là nhưng mà An bởi vì An nghĩ là không, nó hơi cái content nó hơi kiểu đặc trưng của Dota quá nên là An không có ý định là thông báo là An sẽ stream. An chỉ stream bên chơi cho vui thôi, ngồi xem. Mà thế vào ngồi nói chuyện được, sao cả. Đơn giản. I think Spirit wants to make sure that they're shutting down the Terror Blade because they have good ways of mitigating the Terror Blade and you know not taking damage from him, like the Mars Bulwark, for example. But they don't have great ways of killing him once he gets like the Satanic Scotty sort of thing. So like, em thì vừa mở YouTube lên thì may mắn tới stream luôn. May mắn gì trời. Spirit wants to pop off in the laning stage and with the rotations around the map as opposed to just like in team fights. So there's going to be a small Lạnh quá. Lại Void Spirit và Storm Spirit ở mid à? Hay quá nhỉ? Bạn Tuyết Lưu là mới biết mình đúng không? Bạn Tuyết Lưu là mới biết đến mình đúng không? Chào mừng bạn đến với cái stream mà nhưng không phải là cái stream của mình. Stream này sẽ chỉ có nghe thấy tiếng mình hò hét thôi, nên là và mình nói nhảm về game đó. Gần đi làm nên xem một chút rồi đi. Chả mắt một tí rồi đi làm cũng được. Mà một ý kiến hay. Ok, dự đoán cái trụ đầu tiên sẽ mất vào trụ đầu tiên sẽ mất vào tầm phút thứ 8 đến 11. Với cái line up này không có team nào đẩy trụ tốt cả.
À có Jakiro thì là một câu chuyện khác, nhưng mà mạnh dạn đoán là từ phút từ 8 đến 11, bởi vì không nghĩ là Secret sẽ để cho Spirit ăn được cái trụ đấy sớm. Người chơi với số lượng chết ít nhất. Xem trên Twitch hay sao vậy? Xem trực tiếp trong game luôn Nụn ơi. Xem trực tiếp trong game luôn. Bởi vì stream trong game này thì nó vừa hợp lệ với cả nó cũng không lag. Bởi vì nhiều khi mình xem trên Twitch hay là YouTube thì nó hay bị delay. Xem như này thì xem được thời gian thực luôn. Mạnh dạn đoán là Storm Spirit chết ít nhất. Người cuối sẽ bị giết. Mạnh dạn đoán là Yapzor. Player đầu tiên có 50 last hit. Player đầu tiên với 50 last hit. Nó không kịp rồi, không kịp đoán tiếp rồi. People didn't necessarily think we're even gonna make top 8, right? Yeah. And suddenly you find yourself in this position. Team Spirit some credit. Like DC, we were picked to be like 12th range. OG by some people were picked to be last. Sao lại để IO có thể có thời gian dành thì tập chơi Dota cho nể nang với hàng xóm. Có khi bao giờ ăn stream dạy mọi người chơi Dota cũng hay ấy nhỉ. That just makes things like really exciting for the future for the Eastern European region in general. And then on the other side you have Team Secret who have kind of, you know, TI has almost been a kryptonite. Biểu cảm trông ghét quá. Như sao? Ghét như sao? Để phóng to lên cho nó ghét nhé. Phóng to lên cho nó đáng ghét. Để ở đây cho nó đỡ che thông tin của game. Lại. Hello cháu. Đúng, ghét thì đúng. Hay bây giờ lại để được IO ở dưới offlane, chứ không để đi với safe lane như hồi xưa nữa. Every other player at TI combined was 7 and 25 outside of him. So it doesn't surprise me. We've talked about how incredible. This hero has just fallen off so much since the animator, except for Team Spirit. I don't know what he does. I mean, buys the armor. Collapse chết. Disgusting form of his and the right clicks from. Collapse chết. Đánh hơi ngông với Titan quá. Titan không có sợ mấy cái đám này. Mid. Mid về early Void vẫn ăn hơn ở Spirit Storm. Nhưng càng về sau thì Storm nó càng hơn. Dota lúc combat, thậm chí cái lúc mình chơi ấy, thậm chí mình còn chả hiểu chuyện gì đang xảy ra trước mặt mình luôn. Nhất là khi mà chơi những cái hero mà nó quá nhiều thứ phải kiểm soát ấy, thì có những lúc vào mà còn quên mất cả mình có cái gì hoặc mình cắt skill gì. Không, nhưng đẩy Jakiro lên đây là ok, vì Jakiro sẽ không bị yếu thế trước Rubik hoặc là Magnus. Nhưng mà với cả IO vẫn không phải là một cái cả hợp với cả spec. Combat tổng team của Secret mạnh hơn rất là nhiều. Có Magnus, có Titan. Nhưng mà counter combat thì bên Spirit cũng tốt. Vậy có spec với có Hello Xuân Hùng. Nice. Về được. Không.
Jakiro rất là khỏe, Jakiro rất khỏe. Không lạ lắm. Ủa? Ủa Matu check được gì vậy? Đẩy Jakiro lên top là rất là chính xác. Jakiro rất khỏe. Bị skill vào trụ nhưng vẫn dây được. Vẫn biết Lưu có chơi Dota không? Tối nay stream không ạ? Đây là stream của mình hôm nay nhé. Mình sẽ stream xem Dota từ giờ đến hết giải luôn. Hôm nay là chung kết của ngày cuối của giải. Và với truyền thống xem giải mỗi năm thì năm nay cũng không là ngoại lệ bạn ạ. Mình xem giải này từ mùa 4, The International 4. Và hôm nay là The International 10, tức là 6. Mình xem giải này liền 6 năm qua rồi. 6 năm qua là cứ đến ngày này là những tháng ngày mất ngủ. In terms of just a flat out team fight structure, Spectre doesn't fare very well against Terrorblade, but that's not what Team Spirit are going for anyway. Bottom line. Hai sâu rồi. Hai step. Nice one. Spot lane Mira is still connected with Collapse, who, like you said, off to a little bit slower start, but I mean. Cả hai bên carry đều không giỏi clear stack. Nhưng mà TB sẽ farm nhanh hơn là Spec. Cả hai carry đều đánh theo cooldown luôn. Ui dồi! Ui dồi! Ui dồi! Ui dồi! Good effort though, Cinderin. I just had to correct you. What's that? Unexpectable is not a word. It is now. Okay. Teaching English to the masses, Cinderin. There's nothing better than inventing words. I mean, I agree with that. Matu đang lên đồ gì vậy? Matu lên 2 slippery rồi là sẽ không bỏ. Vậy là sẽ bỏ qua red band và lên thẳng. Lên Falcon Blade hả? Falcon Blade. Vậy là Voice Spirit lựa chọn cho mình cái gậy lock đầu tiên này, gậy lock để chủ động combat sớm. Trong khi đấy Storm chắc là sẽ lên Orchid luôn. Nếu không có gì thay đổi. Nisha tranh thủ sang farm bãi cam nhỏ của Storm. Đây là kiểu gì thì kiểu Storm sẽ vẫn hơn kèo của Void Spirit. Để cuối ngày tất cả những hero cận chiến với Void Spirit đều sẽ thiệt hơn rất là nhiều. Trừ DK. Hello bạn Phạm, Khánh Phạm. Khanh Phạm, sorry, Khanh Phạm. Nice. Vẫn là cái rune lưu. Nisha lá hit tốt thật đấy, lá hit tốt thật đấy. 3.700 so với 3.001, lá hit cao hơn thật. Dota đánh cảm thấy không rush lắm. Anh sẽ nói là tùy vào line up của mỗi game. Có những cái lại đây bởi vì cái lý do mà trận này đánh không rush, chưa rush là bởi vì cả hai carry của cả hai team đều rất là bị động vào early game. Tức là họ sẽ không có khả năng đánh nhau hiệu quả ở early game ấy. Tuy nhiên thì ở những cái trận khác, ví dụ như là mọi người có nhu cầu là đánh theo một cái timer, tức là
mọi người một team đấy họ có muốn kết thúc ở game đấy ở một cái khung thời gian nhất định, như khung thời gian phút thứ 25 đến phút thứ 30 chẳng hạn, thì cái lineup của họ sẽ đánh nhau rất là nhanh, có thể đánh nhau ngay từ thậm chí từ trước khi trận đấu bắt đầu luôn, là trước khi phút thứ 1 được đếm luôn đấy. Thì nhưng mà cái meta hiện tại của game nó không thiên vị cái việc đấy, bởi vì là cái việc bị trừng phạt do sai lầm những early game ấy nó rất là nặng ấy. Cho nên là nếu như bạn đánh rush sớm, bạn đánh nhanh, nhưng mà team kia có khả năng counter được cái rush của bạn, thì bạn sẽ bị trừng phạt rất là nặng. Là team bạn sẽ không có tài nguyên để farm, team bạn sẽ mất thời gian và mất rất nhiều thứ khác. Cho nên là có những team đang đánh lineup đấy, đang đánh cái kiểu đấy, nhưng mà đa số tỷ lệ thắng không cao. Với những đặc biệt là với những cái team mà họ cáo già, họ máu lạnh ấy, họ biết cách bình tĩnh để đối phó với những cái tình hợp đấy ấy, thì rush hơi giống cái con dao hai lưỡi hơn này là một chiến thuật. Hai không bắt được như sao. Has the horsey ready to go. Double damage bottled as well, so he wants to get active. That was a multi-purpose mid TP. That was very nice. Have a hot Nice Horn, bắt được Titan, tốt. by Nisha. Yatoro in the meantime taking out Puppy, so it's a 1-for-1 on just the support. So Poshka Miboska chết. Miboska chết. has something to say about that potentially. Đây là một support đổi hai support. Spirit vẫn thiệt một chút, nhưng không thiệt quá nhiều. Ôi hay quá. Nice one. Dài hay quá, phản ứng của đấy hay quá. Ui chao. Ui. Quả nó còn bao nhiêu máu vậy? Dài bắt được Storm của đấy hay quá. Được. Quá, vì hay quá. Storm coi thường mắc đất vào đấy quá. Secret đang dẫn 2k vàng. Không nói là nhiều nhưng mà pha rotate vào đấy của Storm Spirit bị chết là thiệt nặng. Woolen, hello Woolen. Hay quá. Storm. Đây là lý do tại sao hay pick Void Spirit hơn là Storm để đối với Storm Spirit, bởi vì là Void phản ứng nhanh hơn Storm rất là nhiều. Ủa hello Vivo, hello Akira, hello Nguyễn Vinh. Sao mọi người ủa gì nhau vậy? Mình phải không các bạn? Mình còn nói trong bài giới thiệu của mình là mình thích ngồi xem giải Dota mà, nên là không có gì lạ đâu. Stream do không báo tại không phải tại lúc mà setup stream ấy thì game bắt đầu rất là ngại á, thôi đợi hết game 1, hết hiệp 1 rồi báo sau cũng không muộn. Đêm còn dài. An khỏe lắm. Khỏe như voi. Khỏe như voi spirit. Secret doing such a good job just pushing out the waves and controlling the flow. Secret. Both Matsu and Nisha are top net worth. Obviously, the Terrorblade has been largely uncontested, primarily because of, first of all the action in the top half of the map. Also, he pushed Spec lên trận xanh. Spec lên trận xanh. Vậy là nếu mà muốn timing tốt thì sẽ là phút thứ 15 hoặc 16 sẽ có trận xanh.
Mấy trận xanh. Thì lúc đấy Team Spirit sẽ stick 4 để đi đánh nhau, bởi vì Spec sẽ có chủ động được xông vào combat ở bất cứ lúc nào mà muốn. Nhưng mà oh, nice one, hay quá. Nhưng mà nếu mà Secret chạy được combat, chạy được 2-3 lần combat là Secret sẽ ăn. Ui. Hello Sirin. Chết rồi. Cảm thấy Secret đang bắt top Spirit ở vụ này. Spirit rất muốn đánh nhau, đảm bảo luôn Spirit đang rất muốn đánh nhau nhưng không thể đánh được. Không tìm được cái cớ nào để đánh nhau với cả Secret. Secret are very tight knit when it comes to these team moves that they're making. There's always the protection of the Rubik, of the ET, of the mag. And it's only going to get easier for them when Zai approaches this blink dagger very soon, so looking very good for them. Interestingly, for Spirit, top net worth actually currently the ours, but Collab chết. Collab không chết. À chết, tao không chết. Vi ngủ 2 giờ chiều mới ngủ trưa hả? Ok, chúc Vi ngủ ngon. Vi ngủ đến chiều dậy ăn cơm xong rồi dậy làm gì làm chắc vẫn thấy ăn stream nó không lo. Ok, ngủ ra đến tối nữa. My concern for them right now is we've seen a similar strategy to this being run by IG earlier in the tournament. I don't remember who was on the receiving end of a game where they absolutely stomped, but Storm. I don't know how well this dire strategy is going to fare at this. Storm không lên ult. Like if you're basing your strategy off finding these chưa lên ult. quick and you have kills after 16 minutes, what could eventually end up happening is that Secret just find their item timings, group up, take Roche and then push high ground. Nhưng mà càng làm thế này thì Secret sẽ càng có lợi hơn. Storm Spirit looking for the bottom rune. Will not get it. It was a region top for Nisha. So losing the flip there. Let me ask you this question. Who do you think there's more pressure on team-wise? Wow, Secret smoke rồi, Secret phản công. Secret bắt đầu phản công. Veteran players, Team Spirit's just like kind of YOLOing it to some degree. That's kind of how the DC mentality was at TI6, so I can definitely tắt chat ở đâu nhỉ? some degree. And I think that's a good thing for Spirit, like that they can just play free. Gap item. Lo không xem in. Mình nói đúng một cái này. Cái chuyện đầu tiên bắt đầu phút thứ 8, phút thứ 49. Secret tranh Rosan. Secret tranh Rosan nhưng không ai biết cả. Nay để hình cưng thế. Hình này là gì muốn đấm bạn ạ. Hình này là hình mình vẽ để nhu cầu là gạ đòn mọi người. Hello Yến Lữ. Sang phút thứ 17. Nice. Just a point booster away, essentially. I think they might go high ground with that, no joke. If he gets Scotty and they just go push top, perhaps they can look to end the game. They don't have to, obviously. It's not a requirement for their lineup, but they do. TB phạm nhanh quá, TB có mark phạm nhanh quá. Maybe you wait for the Ags on Void Spirit. Ôi, fake grenade luôn. We'll see what the choice is for Secret, but for now, still just very calm. Haste goes to Toronto, Tokyo. He doesn't have the Kayasan, so. And they do have the blink on Collapse, and they have the Ags on Yatara. They want to do something. Rồi, Spirit muốn bắt dài. Muốn bắt Magnus và Matu. Bắt được không? Bắt được không? Vòng. Móc lốp nhà Hoa. Anh đang đi hái hoa, bỗng dưng bị bắt. Ui, phản ứng nhanh thế. Dài thoát. Ôi không, bắt được Zakiro ở ngoài rồi. Ui, hay quá. Ôi, Matu khỏe quá. Hái. Không hay.
Ây da. Yatoro vẫn sống. Đây là Maro-san. Nhưng Yatoro chết. No, chết Yatoro. No. Không đáng. Không đáng lắm. Lấy được Rosan nhưng thế thì không đáng lắm. À, Yatoro ở đây xa tim quá. Hôm nay chung TÄTI rồi à? Yeah, hôm nay chung TÄTI rồi anh Minh ơi. Hôm nay là ngày cuối rồi. Trận này sẽ là Secret đánh với Spirit và người thắng sẽ đánh nhau với cả LGD ở chung kết. Nisha không chết. Không chết. Nisha không chết. Thôi xong, hay quá. Dài hay quá. Yeah. Spirit bắt đầu hơi choke. Spirit bắt đầu hơi hơi không biết mình nên làm gì rồi đấy. 20 phút Skadi, quá đẹp. OG xin nữa là được vô bán kết rồi. An nói thật, với cách đánh của OG game hôm qua thì An không muốn OG vào thật sự luôn, mặc dù An là fan của OG. Yes, Spirit đấm 2-0, đấm một cách dễ dàng luôn đấy. Thật nói rằng OG hôm qua đánh rất là bạc nhược. Mặc dù An là fan của OG nhưng mà An phải nói là hôm qua xem team mình yêu thích đánh bạc nhược thế thì thua là đúng. Không bênh được. Đánh cái kiểu dồn hết mọi thứ vào cho Sumail như thế là không thương được. Quá là lỗ. Ôi, giáp nó dày quá. Ui ôi ui ôi. Ui ôi. Ui bập bì bảo là vã. Ui ôi. Ui ôi. Nhưng mà công nhận là Spirit đánh rất là hay. Spirit trận này đánh quá hay luôn. Hay, bắt được qua Nisha rồi. Xem nào, lật network, lật Golden Goal thôi. Actually, a really big streak to end your Toro getting the 700 bonus gold from killing off the, what was that, monster kill streak on Nisha. Vậy là quả đấy đổi một carry lấy một mid, nhưng mà mid của Secret là quả đấy có monster kill, thế là được 700 tiền. Không hẳn là lãi nhưng mà ok, coi như là không hòa vốn. LG. Rồi, bắt đầu giáp giò, đi về bạn ơi. Đi về. Ui, con Rude hết cả các bà già, nhầm cả ăn mày gặp sơ cấp. Hóa lọ chạy đi bạn. Ép. Mày bắt rồi. Thế rồi, Matum hóa form lên rồi. Matum có Skadi rồi, Matum bắn khỏe lắm. Xem không hiểu nhưng em thích nghe anh bình luận, anh chỉ nghe anh hét là chính chứ em bình luận gì đâu. Tí ra share lên trên page. Cái emote của bạn Tuyết Lương nghe nhìn cute vậy. Yes, anh hiểu cái cách là bởi vì Spirit muốn pick Storm để đi bắt người sớm ấy. Nhưng mà An không cảm thấy cái lineup có Mars với cả IO là một lineup để đi bắt người tốt, bởi vì IO nó phù hợp với cái việc đi cùng với một đứa bắn khỏe, đúng không? Như kiểu Gyro, như kiểu Tiny. Nó chủ động hơn rất là nhiều so với cả Mars, bởi vì Mars không phải là một carry ấy, Mars là một offlane ấy. Và cái lượng damage mà Mars đánh ra nó không có cao. Collapse chết rồi, Mars chết 100%. Yatoro dùng ulti. Yatoro không chết. Ủa, IO? Ủa? IO ở đâu ấy?
Ôi, IO relocate trượt. Looks like Napochka at the very least. No, IO relocate trượt không cứu được Spike. They were hoping to find secret caught off guard there, but again, they're just tight, they're ready. Chết rồi, Spirit đánh chóc rồi. From collapse just gets instantly countered, and when they try to help him out, it's just not possible. Like Secret in a way too strong position there. Very easily make quick work of the Mars, and then Spectre with the haunt, like you said, maybe a little bit of a misstep. And all the horn toss into the RP. Toronto, Tokyo will be Rồi, nice, nice one, nice one, nice one. Nhưng mà không có đam. taking out the Rubik to start things out. Monty getting extremely low. The Thunder Chưa có đam. Ui, will live as a result. And Zai dài chết. down. Rồi, nice one. Tochka's Dubrak. Yeah, Mars, chắc sau gì Mars vẫn là một hero offline, một hero để mở combat, cho nên là khi mà hay quá, Mars sẽ chỉ có hai trường hợp thôi đúng không? Một là Mars dồn mọi thứ vào damage, tức là Mars sẽ lên sau combat sau và Mars xông vào đánh nhau. Hai là Mars sẽ mở combat chủ động để cho teammate mình vào. Thì cái cách thứ hai luôn luôn là cái cách được đánh giá cao hơn, bởi vì Mars muốn lên được damage ấy, nó mất thời gian, nó cần nhiều đồ á. Blind Spear, typical. Một con bắt đẹp quá, nhốt 3 con trong lòng quả quá là đẹp. Collapse, it feels like Nhưng mà quả đấy sẽ toang nếu như mà collapse mở lồng mà không có đủ đam để đưa vào. Quả đấy Spec không ra kịp. Quả đấy Spec ra kịp thì ok hơn, vì Spec sẽ được thêm kinh nghiệm với thêm tiền. Mình bảo là Storm ít chết nhất, mà cuối cùng Storm chết nhiều nhất rồi. Storm chết 3 lần rồi. Nisha chết ít nhất. Is this DOTA2 tournament? Yes, this is DOTA2 tournament. This is the international, the biggest esport tournament on the whole world. Which movie? The character's named. I haven't seen it. Okay, yeah, you didn't even let me finish. Great. As we have a pause here, this is the lower bracket finals game number 1 between Secret and Team Spirit. Pause game, có vấn đề về kỹ thuật. Paper is the Hello, hello Yayashi. said that yesterday with IG. Dun, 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 dun. Absolutely destroyed them. Momentum is a crazy thing, that something that can't be really quantified. For sure. Speaking of that, Secret obviously have a lot of it in this game, but that Tăng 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 from Spirit could tăng inspire some tăng hope in tăng them. tăng tăng According tăng to tăng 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 3-1 tăng favor tăng for tăng Secret tăng right now, tăng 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 tăng. 75% ability is what the algorithm gives them right now. Mình đã cổ vũ được cho team mà đúng không? Big moment where Whee! they go to the next route, Whee! which will largely decide a lot of the potential ending of the game around the 30 to 40 minute mark. Aegis on Terrorblade going high ground here will Tưng, be tưng, tưng, really tưng, nasty for Spirit to tưng, deal with. tưng, tưng. But this one's killed once, so the second time will prove to be very challenging. But Cố lên Secret, cố lên Spirit. a rough start to at least stay afloat. Mình đã mong là hai team này đánh nhau ở chung kết chứ không phải là ở bán kết. Orchid on Spectre may have an approach into this game that we should be exploring a little bit more, because he can obviously haunt and then he can go in and Orchid Tăng either tăng the tăng Rubik or tăng the tăng ET. tăng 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 tăng. Does have a Ghost Scepter, so he's not gonna kill Vậy là mình people, but predict mấy cái sai. Hai cái đúng này, yeah, hai cái đúng này. entire way or go Hiện tại là hai cái đúng. be very strong with the Orchid. Nhưng player will list that thì mình đã đoán sai. To, Hello, stay B. close and cover each other against this Orchid from the Spectre. Okay, we're paused, Shannon. You know what time it is. We're not going to be paused for long, Cinder, and it's too late. You had your chance, but you just Trivia kept time. I talking. get one question. One question. Okay, go. What is the name of the passive of Grove Bow? Extend. Passive của Rockbow là extend, đúng không? Incorrect. It's called Magic Amp. It amplifies magic. You know it. Magic Amp, thật đó. Wow, that's actually even more boring than I was imagining, and I Oh. have low expectations with that question, Cinder. Thank you. Matu in the jungle right now. Đúng rồi. Next on the list for him, he has Mars, anh nghĩ là Mars sẽ không lên sát thêm đam, hoặc là chưa cho đến lúc mà kiểu team thực sự không còn cách nào khác á. Anh nghĩ hiện tại bởi vì Spec vẫn chưa có đủ đam, Spec hiện tại vẫn còn rất là nhiều đồ, đúng không? Bây giờ bởi vì Spec chọn lên Scepter với Orchid thì hai item là không phải là hai item cho Spec đủ sát thương. Đây là hai item. Lên Scepter là bởi vì nó sẽ giúp Spec chủ động vào combat hơn đấy. Spec không phải phụ thuộc vào Horn nữa, mà Spec có thể biến vào combat miễn là Spec nhìn thấy đối thủ trên bản đồ. Orchid là bởi vì anh nghĩ là bên Spirit sợ RP của Magnus. Yeah. Hiện tại ấy, cái người duy nhất gánh đam ấy không phải là mỗi Storm thôi mà là Jakiro đó.
Jakiro hiện tại là người đưa sát thương. An đoán cái combat vừa rồi Jakiro là người đưa ra sát thương cao nhất trong cái pha lồng đấy. Bởi cái Macro Pride của Jakiro rất là khỏe. Cho nên là, nhưng mà Jakiro chỉ làm được điều đấy, anh nghĩ đến tầm phút thứ 34, 35 thôi. Còn sau khi đấy mà Gyro không có đồ ấy, là Gyro rất là yếu. Nên là tất cả phụ thuộc vào Spec. Spec sẽ là người phải chịu trách nhiệm đưa sát thương cho cả game này luôn. Ây da, Terrorblade Satanic luôn rồi. Giết nó kiểu gì đây? Đánh chắc cái skin mới của Arcana là không nhận ra. Yeah, đúng rồi, cái skin đấy nó nhìn nó khác mà. Arcana đẹp. Cầm cây defu màu đỏ luôn này. Năm nay LGD chắc cứ cầm khiên rồi ha. Hiện tại là vậy. Nhưng bạn Donald, mình thì mình thích những cái kèo dưới hơn ấy. Mình luôn ưa những kèo dưới hơn, nên là nhỡ đâu nữa. Mình biết là mặc dù LGD gần như là bất khả xâm phạm ở cái mùa này rồi, nhưng mà nhỡ đâu đúng không? Mình vẫn muốn thấy chó cún con cầm cái khiên lần thứ hai. Hoặc là có khi là Spirit cầm cái khiên lên lần đầu tiên đúng không? Là mình một chút. Cái năm nay Phương Đông lại lấy khiên thì cũng 2 năm rồi. Đâu 3 năm rồi chứ. 3 năm rồi tàu có đâu bên tàu đâu có cầm khiên đâu đúng không? 2017 là Liquid, 2018 19 thì là OG. Thế đâm ra 2020 thì không diễn ra rồi, nên là 2021 thì An không phản nàn lắm về việc Trung Quốc thắng năm nay. Nhưng mà An vẫn thích kèo dưới hơn. Hôm nay mình xem live game Dota, giải của Dota. An không nghĩ là Spirit sẽ giết được Terrorblade trong một combo. Khó lắm, bởi vì có BKB với cả Satanic rồi. Ai với anh? Team Secret với cả Team Spirit. Một team của châu Âu với một team của Nga. EU và CIS. LGD nó rất là là một team rất là ổn định. Mặc dù là thay người cũng nhiều ấy. Đội hình của LGD hiện tại so với 2018 là khác nhau á, gần như là khác nhau, nhưng mà có LGD lần này có CLS. Ui, hay quá. Ui. Không. Yatoro khỏe. Nhưng không đủ. 2 buyback của phía Secret. Rồi, Spec chết rồi. Titan counter Spec tốt quá. Ui, Nisa sống ở đấy kìa. Hay quá. Thôi. Ôi thôi. Ây da. Bởi vì không tìm ngoài. Ở cái phút thứ 31 với hiện trạng của con TB này thì nó không sợ một cái gì cả. Nó không sợ một cái gì luôn ấy. TB quá khỏe. Kèo anh nghĩ trận này Secret ăn rồi. Anh không thấy có cái cửa nào mà Spec có thể đánh 1-1 được với Terrorblade. Kể cả nhá, trong mọi trường hợp cao nhất đúng không? Một cái Vortex của Storm, một cái băng của Jakiro, một cái đáp giáo của Mars, thì là cứ cho là 7 giây đi. Trong trường hợp đẹp nhất là 7 giây. Thì trong cái khoảng 7 giây đấy mà có một phút đấy mà Terrorblade chỉ cần bật kịp được cái Satanic hoặc là BKB thôi
là cái combo CC đấy sẽ không có tác dụng nữa. Cho nên là Batum trận này đánh rất là kiểu chắc chắn ấy, là không cho sẵn sàng hy sinh cái sát thương của mình để lấy sống còn ấy. Bởi vì đúng không, như một con TB bình thường là nó sẽ tham Manta, tham Butterfly, tham Crystallis, nhưng mà Batum build hẳn Skadi xong rồi lại lên hẳn Sandanic luôn. Team Secret quá thiếu Spirit quá thiếu đam luôn. Nên là anh nghĩ nếu như mà thay IO bằng một con support khác chủ động về sát thương hơn ấy thì ok hơn, nhưng mà không. Bởi vì trận này ấy, từ đầu đến giờ IO gần như là không cứu được ai. IO không buff được ai, cũng không cứu được ai luôn. Will be the shortest path to attacking these barracks. If you wanted to push in the top lane now, it would take you an extra 10 to 15 seconds, which could make a big difference. Bỏ quá. Ui, Magnus có thấy buff cho Terrorblade này thì sống thế nào đâu. Giờ mình gọi Terrorblade là Soul Keeper, chắc không ai biết đâu nhỉ. Soul Keeper là tên Dota 1 của Terrorblade. Nhưng đây trên trận đầu tiên thôi. Đây mới là hiệp 1. Nếu là mới là hiệp 1 thì chưa biết là cái nào đâu. Nhớ đâu Spirit uống vodka, play Dota rồi lại lật 2 game thì Silver Edge. Hay quá. Ui dai cứu ở giáp cho cứu đấy hay ấy. Thôi xong 1-0 rồi. Wow, quả đấy mà đáp vào Magnus ấy, quả đấy đáng nghe là dính giáo vào tường ấy, nhưng mà nó giáp cho nhấc lên đấy. Nhấc lên để cancel cái giáo hay quá. Thực chất ấy, bởi vì đúng không, khi mà solo 1-1 thì Terrorblade luôn luôn thắng Spec trong mọi trường hợp, gần như mọi trường hợp. Bởi vì Terrorblade đó là một con carry gây sát thương rất khủng khiếp mà thậm chí Spec có tanh đến mấy thì cũng sẽ không sống nổi với Terrorblade. 8k tiền. Thực chất thì 8k tiền thì mình đã như kiểu trận vừa rồi, trận cái trận mà Spirit lật kèo với cả LGD một game ấy, là trận đấy tranh nhau network đến tận 25.000 mà cuối cùng vẫn lật được. Lật là bởi vì LGD gây ra một lỗi thôi, gây ra một lỗi lầm thôi là Spirit lật lại luôn đấy. Nhưng mà về carry thì đặc biệt là với Terrorblade thì khó. Terrorblade vẫn còn 2 lựa chọn lên đồ nữa. Nó còn một cái shot, một cái scepter, một item slot trống là song kiếm. Terrorblade chọn song kiếm. Từ ngày song kiếm được buff, Manta như kiểu bị dùng bỏ. Không. Chắc chắn tỷ lệ thắng bây giờ là 99/1. Vẫn không thích cái việc là Storm không lên Orchid. Trước sau thì lên Orchid vẫn là một cái lựa chọn để khóa miệng bất kỳ ai bên kia vào. Bởi vì mặc dù Manta được buff nhá, Manta cũng được buff, nhưng mà bởi vì cái Sanj, cái kiếm đỏ ấy, cái kiếm đỏ của song kiếm bây giờ nó cho cái status resistance mà hiện tại game có rất ít đồ cho status resistance ấy, nên là nó trở nên giá trị rất là nhiều. Như kiểu lên song kiếm bạn có 22% status resistance, tức là nếu như bạn bị stun 5 giây bạn chỉ còn bị stun 4 giây thôi, hoặc là 3 mấy giây thôi.
Và điều đấy nó làm nên khác biệt rất là nhiều. Cho nên là cái song kiếm nó hot mà nhập ví đấy cái đấy. Thôi sao không? Ôi, phát kìa. Phát. Ui! Ui! Wow! Yeah. Mọi thứ là cứ spec, làm mọi thứ là cứ spec. Ai da, làm mọi thứ là cứ spec. Bên kia nhiều Aeonics quá. Không có sát thương luôn, không có một tí dam nào từ phía Spirit luôn. Hay quá. Thua rồi. Bắt đầu spike rồi. Ui da. Ây da. Thôi. Yeah, tầm này cả team Spirit quay vào Terror cũng không giết được nó. Không thể luôn. Quá khỏe rồi. Dẫn 27k đánh quá phi phục. Rồi, 1-0. 1-0. Hello Ray. Hello Rikuko Gray. Ôi, combo đẹp nhỉ. Nhưng mà không có sát thương. Ok. Nhưng cũng không làm gì được. Quá muộn rồi. Cái bài Storm túm vào một chỗ xong dựng lồng lên để Zakiro kè lở vào cũng rất là đẹp. Nhưng mà nó quá muộn. Combo này trở nên quá muộn. Chỉ có chung kết là đánh BO5 thôi anh Minh ạ. Chỉ có chung kết là đánh BO5 thôi. Còn lại là BO3 hết. 1-0. Plays, they just aren't able to. Secret just one step ahead every time. They have the right amount of heroes for the plays. I think especially both Puppy and Yapsor just doing some really good hero placements on the map, right? Yeah. From our perspective, it might look easy because every time Spirit go for a move, they're ready to counterplay. The challenge in this isn't necessarily the spell casting, it's being there. It's reading the map, knowing that you need to cover these exact angles at these exact times, and just a masterclass from Secret in how to play around your cores, really. So, very nice job. Team Spirit's Cinderella run is at risk of being stopped here in the next game. Ai da, liệu Spirit có lọt được kéo không? Best of 3 lower bracket. Let's see what the panel has to say about this performance from Secret. Thank you very much, Sunspan and Cinderin. Let's start with the draft for this one, because I think one of the things that often happens when teams are facing Spirit is they go, okay, right, we're going to target Mars. Thư Ngô Ngọc Anh, hello bạn Thư Ngô Ngọc Anh, chào mừng bạn đến với stream nhưng không phải là stream của mình. What we saw with the first round of bans from Team Secret was actually targeting the Poshka Purge. And they take out his Winter Wyvern and they took out his signature hero Bane. And it seems to be that that's really where Spirit's troubles began. Cái giải này cứ nhìn thấy TÄINY là phát sợ, phát rồ lên. Bùi Anh Minh phải xem cái trận LGD đánh với Secret hôm qua. Con TÄINY nó cầm cây nó đập cho 2 nhát, con DK chết, con Dragon Knight chết mà không ai tin vào mắt, không dám tin vào mắt mình là con DK nó chết nhanh như vậy luôn. But laning stage, he just doesn't do nearly as much damage with dual breath, which makes the game harder too. So it was a cool way to push them on the back foot, and it definitely made their lanes weaker than they should have been. Do you think that Spirit were probably like, oh, hang on a second, we've got our favorite duo available. We can just get the IO, we can just get the Mars. This is going to be great, guys. This is going to be a shellacking from our side. Effie? I think you definitely go into every Dota game that you play with a certain idea, right? And sometimes it works, and sometimes it doesn't. For me, the biggest thing that stood out was just giving away Magnus. I think after the last couple of days, you just either try to take it for yourselves or you ban it out, because it makes the way that you have to navigate fights very different. And it's all very subtle things that we can't really see per se, but you have to always be careful of your positioning, where you're standing. And that game was insane. It was fight after fight, and
the spellcasting was ridiculous from both ends, but I don't particularly want to blame the draft alone, but I do think that they could have changed. Hello Carol, hello bạn. Hello Gojo. Is a hero that's capable of fighting a lot. It's just not that good. Giờ mỗi game sẽ có tầm 5 đến 7 phút để hai team giải lao nha. I just want to take it back to something that was said about the first 10 minutes. I think that Nisha's ability to just control the tempo of this entire game is actually what set up Secret. They really set him up for a really good game. Nisha was having a good time in the mid lane, staying almost a full 1000 gold ahead. Chắc cái bởi vì trước trận chung kết với trận sau trận này ấy, trước khi đến trận chung kết sẽ có tầm 1 tiếng rưỡi 1 tiếng rưỡi thời gian break. Thì chắc lúc đấy anh sẽ chơi một là Minecraft, hai là Apex, bù vào đấy. Hoặc là đơn giản anh có thể sủi. Anh có thể sủi và quay lại sau 1 tiếng rưỡi gì đấy. Tối nay ăn gì bây giờ ta? Tối nay kiếm cái gì ăn? Vừa ăn vừa xem. If a void spirit has that kind of you're in danger all the time as an IO. It is so hard to live through. Stream hả? Such a big void spirit. Yeah, Tora just seems to be having so much fun with the Sự quyết đánh giá vàng các bạn ạ. playing though. At this stage, he's now played 13 Nó nắm tempo hết rồi. in 13 main event games. So the question is he going to be going for a pick we've seen before for this next game? They might just pick another hero for him. Tự dưng đi đẩy con IO đi với con Mars thấy rất kiểu éo gì nhỉ? Nó cứ nó lạc quẻo gì ấy rồi bảo. Biết là IO là hay đi với một carry nhưng mà sao đi với Mars? You don't know what he's gonna play. It's very hard to focus on him. It's very hard to go into this matchup and try to prepare anything because you have no idea what he's gonna play. Ăn coconut đi anh. Why? Sao lại ăn coconut? Nấu cơm đi. Lời lắm. Can I just shout out to production? You the real Bao nhiêu? Kill bao nhiêu? Hôm nay kill bao nhiêu? Nãy tao bảo kill có 30 40. Ý có anh bò nè, có cả anh bò ạ. Có tầm bạn bảo này bảo phải đi đám cưới gì mà. Thằng Lý. Thằng Lý à? Thằng Lý chiều nó đi tiêm, tối nó đi cưới. Hôm qua vào kẻ khổ, thế là không được xem. Không được xem. Thương. Cái round 3 cái đùi gà. Nhìn thấy rồi, người ta nhìn thấy ảnh ở trên Discord rồi, không phải khoe. Ghét. You spend all this time chasing the guy, but it's like you also need to kill TB in the meantime because he's killing somebody else on your team. So they picked the wrong target. Tối nay bạn ăn gì hả bạn? Cho tớ không có ý đấy bạn. Chưa nghĩ ra bạn ạ. Xem nào. Tớ phải xem thực đơn trên app đã. Mình ăn món gì mà bỗng dưng làm cho thiên triều pro game. Chắc bọn nó không pro đâu nhỉ? Chắc bọn nó không pro đâu nhỉ? Có đâu. Trừ khi nó đánh lỗi thôi. Nhìn chúng nó kiểu vô địch mode rồi. Khó lắm. Nhìn chúng nó đánh tín quá. Typically, you don't want your games to go that way against. Tớ chỉ muốn cười. Secret vào lấy ban control. Ủa? Sợ. Hôm qua nhìn Rose sợ. Hôm qua nhìn giật mình tới ban ủa ban Rose? Why? Bạn phải chắc ăn. Anh có xài Discord ạ? Mình có xài Discord. Mình có server Discord riêng. Tuy nhiên thì server đấy nếu như bạn dành thêm thời gian cho mình trên stream của mình một thời gian để quen biết mình với mọi người thì vào sau cũng không muộn. Là bánh su kem cùng chocolate. Mì cay á? Không có mì cay, không chắc tớ mới ăn không? Ồ, bên đấy thì không có bún đậu đúng không? Có, tớ không ăn bạn ạ.
Mỹ Ý thì sao? Cũng được. Cũng Ừ. được. Mỹ đi. Mỹ đi, Mỹ nha. Ừ. Spaghetti. Ừ. Ăn spaghetti. 13 giờ, 6 giờ tôi mới đặt. Sao không thế? Hỏi trước thôi bạn ạ, mình nên có một cái kế hoạch ăn uống. Đúng. Chạy deadline cả ngày chứ ăn gì đi ăn hà. Ăn gì đi rồi chạy tiếp cũng không muộn mà. Tí được chụp lên Discord nha. Ai cũng chụp bánh kem của ai lên Discord là được cái gì. Farm thì đi farm cái gì bây giờ ta? Tôi nghĩ các bạn cần nhất là level. Level. Chạy có một cái mà tớ thích làm đấy là bạn đi hết nightmare đúng không? Đi hết nightmare thì cái tớ hay làm là chạy đến con Andy nha một nhá, tức là chạy từ Antaka gom 2, không rush, tức là cứ đi một mạch đến con Andy Z nó thôi. Để bởi vì trên đường đến đấy có nhiều pack boss, farm đồ dễ, level nhiều. Với cái quan trọng nhất ấy, là con Andy nó có cái drop loot của nó nhiều thứ hay lắm bạn ạ. Bạn may mắn bạn drop được cái nhẫn Stone of Jordan ấy, cái nhẫn cộng 1 to all skill ấy. Easy 50 đô. Nhưng mà nếu mà ra thì cái nhẫn đấy là con Andy Nightmare là tỷ lệ ra cao nhất. Xong rồi cái tiếp theo tớ hay thích làm là chạy Mephisto ở Nightmare thì tùy ấy. Tớ thử chạy nhưng mà tớ thấy tốn kém quá tại cái map nó to. Tìm mệt xong rồi cái búp bê nó chọc đau lắm. Đứng lại. Thì nhưng mà Mephisto là con boss có cái bảng loot đẹp nhất, tức là nó rơi ra gần như là mọi thứ trong game luôn đấy. Thế là như kiểu thằng tiền thì nó có tele à, nó ngông người nó bay đến đấy, nhưng mình thì đã bay được. Xong rồi bạn chạy Chaos Century đánh Diablo ấy, ở đấy thì quái ở đâu không nói làm gì, với cả đánh Bale. Thì trước lúc đánh Bale thì cái tớ hay làm là vào cái cổng đỏ ở gần nhà đấy có con Pidol Skin ấy. Biết. Đấy, con đấy cái pack đấy nó vừa cho nhiều kinh nghiệm, nó vừa cho nhiều đồ. Bạn cứ giết cái pack đấy xong bạn chạy ra ngoài luôn, bạn không phải làm gì hết mà. Đó. Ok. Thì tớ làm cái trình tự đấy đến tầm 65. Khi mà điểm skill tớ ok tớ lên heo tớ chạy. Mẹ vừa tớ lên heo tớ bị đánh như tử. Hello bạn Akira Kobayashi. Sầu. Hello Jesse. Đang xếp hàng để ngồi đợi vậy. Gọi thôi. Làm không kịp. Cố lên, Gambare anh hà, Gambare. Đợt này không có khán giả tiếp nhỉ? Không nghe hò hét. Hò hét thì fake cũng được. Hò hét pha ke. Also comfort heroes that he played really well is Ursa, even though it's only 50% win rate so far at the TI. I like the aggression that they make with the hero. Usually when they are playing, Matum là thấy bắt đầu hói rồi đấy nhá. Cứ cái bắt đầu là cái đầu này là nhìn thấy hói loài á. Tóc thừa kìa. Bạn có thấy hiện tại bạn hói không? Không. Mày có nhiều tóc mà. Tớ cũng thế. Nhà tớ cứ chù tớ là sẽ bị hói mà. Sao mà hói được. It feels like sometimes they just kind of create gold out of nowhere when you're watching a team secret game. Phải công nhận là bọn sĩ quẹt nó có thằng Hin. Thằng Hin tín. Công nhận. Ai như mấy ông EG. Lunba. Tất cả là tại Lunba. Nó rap chán thật. Bao nhiêu con không pick. Túng.
because Zai has so much experience. He's clearly one of the most intimidatingly clever players I think I've come across so far. And then you have Collapse, who we can see on screen right now. So maybe they'll talk about him on the drama. Tổ sư. Cái team Spirit này ngang ngố tự nhiên chòi vào một thằng nhìn Á vãi, bực mình. Toronto, Tokyo. Không chơi Dota nên còn coi An này rồi mắt xỉu. Yeah, nhiều khi bởi vì An thậm chí An xem An cũng không bắt kịp với những gì xảy ra trên game ấy. Không lo là trên màn hình đang diễn ra cái gì. Màn hình đang diễn ra làm quả tóc cái gì đấy? Jenkins. Chà thật. Chà. Bruno rồi nó còn vào quần áo bây giờ. What the game would happen in the game. As you said, Team Secret just used to hold down in the beginning, and then later they were able to come online. Yeah, I think that's what happened. Chính là Marcy là con đầu tiên không có vũ khí đúng không? Có vẻ là vậy. Thế làm xét kiểu gì ta? Tớ nghĩ là sẽ có bao tay. Kiểu to set up all the plays, Storm Spirit to follow up, Spectre to follow up. They had a lot of follow-up, but he was forced to be defending his mid tower rather than playing on Secret's part of the map, and you just saw that's how they accrued a massive lead. There's a lot of Spirit team fighting too. I think a big thing that we thought during the draft. Lấy trừng phạt đi rừng vậy. But it really is in Team Spirit style to just run at you and kill you in team fights. So perhaps lean more towards like team fighting heroes in this game. It's an option for them. Vừa vào phát mi jungle, thank you. Marcy auto pick. Được ấy, nghe hay đấy. Chú đầu trâu tên gì ạ? Chú đầu trâu tên là chú bò ạ. Bò nhá, không phải trâu nhá. Bò. Bò. Perhaps makes the Mars a little bit less of an option that's appealing. Perhaps TÄI Hunter could come out. There you go. Yeah, we got a Magnus on Team Secret, of course, looked great in the previous game, even against a hero that's considered to be somewhat of a hard counter in the Spectre, or definitely a hard counter. It's just that this new style of Magnus that people are playing, it's not necessarily countered by Spectre in the same way. Like Magnus isn't really about team fighting or just team fighting anymore. It's also about the repositioning. Tại vì ăn lời để avatar động lên ạ. Chắc buổi tối ăn chăm chỉ hơn tí em để lên. First ban khỉ tiny. Đúng thôi. Ban đầu tiên luôn. Enchantress. Copy cầm à? Chứ còn gì nữa. And I would assume that Spirit has some sort of preparation for this, that they're going to be second phase picking, or maybe they think that this Tied hero, the way that he team fights, the way that he groups up early is something that can deal with an Enchantress, and he can stand in front of a tower, for example, and not get pushed early. I don't know how much in trouble I'll get for talking about what Seb said. Một fun fact nhỏ là cái hình này là mod của mình vẽ cho mình nhá. Bạn mod Như Quỳnh ở trên kênh chat vẽ cho mình nhá. 6 armor and 6 HP regen from such a cost-effective item, and what that does is it allows the 4th position the lion to run momentum to the mid laners, such as these spirits, the storm spirits, the ember spirits, and what Enchantress is so most other 5s cannot do is she can harass the offlaner through the armor that the Helm of Iron Will gives you. The impetus is pure damage, and she also does a lot of harass in the early game, which delays your ability to get that Helm of Iron Will. If you saw last game, bắt được không? Tango Quelling Blade straight into the Helm of Iron Will, and that's a kind of build that a lot of offlaners want to go for, but it's quite difficult against a hero like Enchantress, who's so powerful early and then also breaks down that timing with the impetus. It's a kill hero as well, right? So if you have anybody else show up with an Enchantress in the lane, like 4 position Earth Spirit, I don't know, any 4 position, you're going to get a kill on the Tide Hunter. And then you also, like if there's a carry,
You and the carry alone can kill the TY Hunter just because there's Pum, so pum, much pum, damage. pum, There's a pum. creep to go in front and body block. I think, you know, you can enchant, which of course can be purged off, but the purge is not that good in the early game because it requires so much HP. Ban Weaver, ban Rubik. Ban Rubik của Yapzor. Sợ. What is it that makes it so special about this team? You just have to be an enchantress master. She's not a hero you see some other team pick and you're like, oh, we can try that out, it's going to work. We were talking about how many permutations of the map that you can play purely based on the creep you get. Ban Disruptor. Wildkin, you're going to look to pressure towers. If you get the Hellbear Smasher or the Centaur, you might be ganking with it. If you get the Satyr, you might be harassing or burning their mana with the blue one. Yeah, it's like there's so many different things. Chưa tin là pick carry luôn. Chưa tin là pick core luôn. Tan tờ plan. Đây rồi. Rất chưa được pick lần nào nhỉ? Rất yếu. Dễ bắt quá. Chen. Lâu lắm rồi không thấy Peppy chơi Chen. Rồi Chen được pick chưa? Hình như được rồi mà đúng không? Chưa? Chưa, nhớ là chưa. Nhờ. Sao nó không pick Chen nữa nhỉ? Không biết. Cho con chán chơi Chen rồi. Darkfire bị ban luôn. Dark Willow. Nhìn hai con support này giống team mình thế. Con Lion một con Dark Willow. Xong rồi lại thoát lên cái câu. Sao team mình mỏng thế nhở? Mỏng thế nhở? Chết vẫn chưa. Ai à. Có khi nào Willow đi mid lên chapter bắn bụp bụp không? Dễ lắm. Nghe cũng vui đấy nhở? Team Secret also is likely to take a spirit hero for all the reasons I talked about with Enchantress, and you could potentially do Willow Puck, which the Terrorize Fear combo with the coil on 4th pick for spirit. So I think they're setting up some potential, like 5-head. This is what you're gonna pick. We know what you're gonna pick. Pigeonholing you. Chắc chắn là sẽ pick một trong mấy con spirit. Đó có nào con chưa thấy ban number. Con gì chưa được pick nữa ta? Nhiều. OD, Mipu. OD này. Mipu. TÄCHI. TÄCHI. Jack à? Juggernaut. Juggernaut. Ai. Juggernaut. What's the reason behind this pick? It's just so good against Willow specifically. It's a jug back combo. Yeah, it's just a free jug game as of now, and it's similar to what we saw last game. Nhờ Mark. They had to pick heroes that killed it. Mark với Zac. Thằng nhanh đấy. Cái mà vợ thằng Batum 20 phút nó cầm cái Skadi thấy chán. 18 phút. Grimstroke. Tí nữa thấy cho con cầm rắc. Rắc phốt 5. Cười chết. Lich Jug, something like that. But I think both of these heroes are worse than Lich, though. Like, you basically have the two strongest Jug lane pairings. If there's ever a rotation to this safe lane, it's like a guaranteed kill. And I don't even think it's necessary to have a rotation to the safe lane, because Ench Jug will dumpster a Tide. So I'm curious to see how Team Spirit deals with this. Morph. Now that the combination's off the table, this is the first duplicate hero, by the way, for Yatharo throughout the entire main event. Something to keep in mind. He did cap out at 13. Lên phun đồ biến thành hai con tay tờ vào quay tay. Đấy. Nghe nó ngu rồi bạn.
hoặc là biến thành Willow bắn bụp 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 được hưởng không ta? Được hay sao nhỉ? Được. Là trận xanh thì được. Mà. Trận xanh được. Mày cũng đau nhỉ? Đạp nó to nữa thì đọc cái đấy. Nó còn bắn nhanh ấy chứ. Chứ tức là cả hai bên đều chưa có mid. Ban Ember tôi lại voi với cả Sop à? Ban Ember này. Chú có mưa không nhỉ, cho cháu sắp thành bão rồi. Ủa, bạn thương Ngô Ngọc Anh ở miền Trung hả? Đúng không? Mình nghe bảo là bão sắp vào miền Trung rồi đúng không? Ban TÄ đổ giải là thấy mỗi OG đánh. Sao đánh cũng như thôi mà. Người ta lỗi tí. Lỗi nhiều tí lắm bạn ạ. Lỗi nhiều tí. Thấy ban thích chán lắm. Cứ tưởng xếp đi lắp Sharingan vào về ai ngờ mắt trột thật ạ. Chả lắm. Kiểu tôi bị cay cái trận đánh với Spirit đấy. ES of lên MP sắp 5. Cái quả đấy vừa vào phát thằng No Tail nó kêu cản cái moonshot và để nó nhét vào mồm thằng Tiny, thằng Sumel. Ông nghĩ ông farm kịp như thế á? Chả hiểu. Chán nhỉ? Đang mùa bão mà chỗ này cũng tối trời cả ngày. Mong là tất cả các bạn mà đang ở trong vùng tầm ảnh hưởng của bão, mọi người giữ sức khỏe và an toàn nhé. Đừng cố gắng. Mình biết là miền Trung là cái mùa làm nơi mà bão đi qua rất là nhiều ấy, nên là mong là mọi người được giữ sức khỏe và an toàn. Ban tình cờ. What the hell? Coi chơi tình cờ đâu. Đấy, cái cây là con voi mà. Pick nó Storm đi. Pick nó Storm cho đủ bộ. Còn có Puck. Rồi, chắc nó sẽ pick Puck. 3, 2, 1, còn thời gian giữ còn 40 giây. Oh, bless your soul. Nó bắt Master ra này. Challenger. Oh. Ai da, Cung ca. Đạt. Cung ca sắp 5. Dragon. Chào chú Bòa, chào bạn nha, hello Fiona. Ai à? Viola đấy hả? Violon. Ôi nhưng mà Tai Hunter đi off lane với cái này là Matu đi với cả Puppy đó. Ui, nó slow rồi, nó xoáy bằng chết.
because it just covers too much. If Spirit goes late game, it's an easy game. Well, we're gonna see what Secret's coach thinks as mid game Spirit khỏe hơn nhiều. some questions. Dạ. Con ca nó đi, nó đào đi. Với điều kiện là chúng nó ép được. Ép được hay không là cho con tay tờ. Biết là con tay tờ chết, đừng chết nhiều quá. Tay tờ này chỉ nếu mà tay tờ là mở con bắt trước thì thiệt hơn nó, bởi vì thằng Zai nó vào AP được, nhưng mà nếu mà Zai AP mà tay vào Ravek thì đẹp hơn, cứu được tốt hơn. Đúng rồi. Tay tờ vào sau thì đẹp hơn. Nhưng cái vấn đề là bây giờ tay tờ mà không vào trước thì không có ai tanh mà. Quân ca cũng vào được thôi, nhưng mà không nên. Sợ chúng nó núp nhanh lắm. Phương Willow vào trước. Vào trước ấn 2, W vào 2 chạy. Team that feels more on a timer is now on the other side, right? In the last game we were debating, okay, Team Spirit, you know, you're going to look for these skirmishy fights, you're going to try to play fast, and Secret will eventually outmatch you and have stronger team fight in late game. This time around it might be the other way around, and Secret will need to play a little bit faster probably. The good news for Secret is when it comes to winning early games, there is a guy on a hero in the pink slot right now that has a very high impact in general when it comes to that. Puppy on the Enchantress can be absolutely disgustingly strong early on in the right conditions. And I see this as the kind of game where Enchantress can actually có cái talent nào bị cancel vào trước phút thứ 10 không? Chắc là không. Số lượt Cation cao được stack vào phút thứ 30. Predict à? Predict đâu ấy? Trong game. Tôi xem trong game. Chắc là được 6 cam. Số lượng physical damage một hero deal nhiều nhất trong một chém hả? Trong một chém ấy hả? Quân ca nó làm được hơn mà. Quân ca nghìn đi. Tower kill số lượng thấp, số lượng tower bị giết thứ 25. 5. 6 đến 10 đi, 6 đến 10 đi. Rồi, chưa gì ông collab đã lầm rồi. Sao? Bạn Thành Lê lưu ý từ ngữ bạn sử dụng trên stream của mình nha. Vui lòng bạn đọc nội quy của mình trên stream ở trong phần giới thiệu video. Cảm ơn bạn rất nhiều. In game là nó đã mấy giây rồi? 21. Thế để vào game xem. Chả đợi delay. Đợt này mấy giây rồi. Đợt này làm trong game ok, chắc tại không xem được offline nên là bắt buộc phải đầu tư vào online để xem. Ui da, Spirit hay quá nhỉ. Nắm tay nhau vừa quay stream vừa gặp bạn vẫn như đúng rồi, nắm tay nhau làm bài đi. Nhưng mà nắm tay nhau làm bài thì còn mỗi một tay thì làm bài sao kiểu, đúng không? Một tay viết này, tay kia không dở trang nữa thì làm ăn gì. Vào game rồi này. Hết chiêu rồi, tí ra sao? 4 để đấy. Tớ cũng thế đấy, xong rồi cùng hút tớ vào. Your connection has been interrupted. Hay. Nisha will be playing at that disadvantage. Puppy continuing to be that absolute nuisance that you were talking about earlier, has that troll creep which finally runs out, but in addition to the Blightstone that he started the game with, just very annoying to deal with. Ghost here, I think. Or is he going to go all the way for the golem? Do the pull. Okay. Gets it. This is the small camp you want to see if you're looking to deny a wave. The ghost mình vẫn được nhận một hòm này. Hòm này. Lâu lắm rồi không vào game. Cổ vũ. Cổ vũ trong kêu được chứ bạn nhá. Ok. Để tớ quay set vàng đã. Tớ quay chứ gì?
À tao quay rồi. Ra sắc Queen of Pain mà nè. Chán. Xấu kinh khủng. Tao set ASA đấy. Ui dồi ôi, LC à? LC cũng xấu. Tạm. Là không cho Luna thì chịu. Hello anh Minh và comeback. Tao muốn của Link với cả của Dazzle nhìn nó ok nhất. In game. Cáo clip Lắm mới thấy mấy cái loading stream. Ôi dồi đập. Kéo cái... Puppy and Cinder are good friends, guys. Very good friends. Đúng rồi, Captain với Tai. Team tình bạn đó. Cái... Tom và Jerry. Kéo cái volume xuống. Ê, Toronto không biết tính đâm nước nha, đánh nhầm tí nha. Biết rồi nhá. Tôi soi rồi nhá. Ui, bong. Nó cứ cầm hai con người đá đi đắp. Đúng rồi, Muffin carry bạn ơi. Thôi, 2 mạng. Ok. Toronto, Tokyo. Surprisingly enough, there's more denies on the Void Spirit than on the Kunkka, who will often be able to bully out the other melee hero and then find those denies. Đấy cái quả bắn vào đấy. Quả bắn vào đấy. Đi sao không mất đam, không mất máu. Thỉnh thoảng bắn cái kiểu đánh chém nước cái kiểu điêu thuyền. Thế nó mới lái thuyền được chứ. So from Secret side, Juggernaut, Cinderin, not a hero. It's not like the standard carry these days. Like Morphling feels like more of a go-to pick for a lot of teams. Bong. Versus Puppy again. See if he gets brambled twice again. Not this time around. But going late game, Secret, like can they survive the late game? Jug does scale better than he used to, but still not the traditional like super mega hard carry that we're used to. Cái team Spirit này mà Death Mega thì sướng lắm. Đúng rồi. Bắn boom. Empowered Void Spirit and Jug can definitely fight late game. It does feel like the execution ultimately should be easier for Team Spirit with the more Willow, with double Ravage when type gets Refresher. There's just a lot of stuff that seems to need to play around effectively, but there's no time in this game that I would just flat out write them off, you know? I would favor the other team at some point, but the Dire lineup can definitely win this game even come super late game. That's obviously RP is always going to be an X factor. BKB piercing stun, empowered cores. The portrait might become the X factor as you pointed out as well. So I think Secret aren't too concerned. Okay. As we see Blade Fury from Matu in the top lane. Thôi. Anh collab ơi. Có thể à? Thôi đi về đi. Ok. Rồi còn đấy Enchant nó chạy đấy. Mất rune. Mira. Bạn ơi. Cẩn thận bạn ơi. I can't. I can't believe it. Bounty. Cả đánh gì đây? Cả đánh cả.
Rất là đánh Amlet. We've seen Halberd, I mean, we don't really see Radiance anymore, but I mean, it's not the most unusual thing for a mid Kunkka. Might go face armlet. Okay. Nisha's opening up on him a bit, just harass. Level advantage right now, going the way of Toronto Tokyo, by the way, as Nisha just trying to be annoying here. Yeah, you like Armlet Halberd doesn't sound too bad. Halberd against Jug can be a little bit dicey because, you know, you need to find the right timing to get it off between Omni Slash and Spin, but it also gives you the innate... Hai. Looks very dead here. Nice setup overall from Team Spirit, and Miposhka very kindly gives the kill to Yatara. What a bro. You never do that for me. I have very good reason to not do that for you. So you say. Still very I even game to have start. statistical evidence that it's better spent on me. Stats lie. That's a statement I've heard of. Boom. Collapse now level 6. Ê, ở đây không cancel được nha. Ở đây không biết cancel đếm nước nha, anh Toronto nha. So what's the go time for each team? Is there certain items? Thôi thôi. Potential gank on Toronto Tokyo, taking heavy damage. Still has boat to work with. And here it comes. Hai bạn cái tàu. Được, nice, nice, nice. Hai. Được. Hay quá. Nice. Happy à? Happy có khi giết được. Các bạn không happy à? Ui dồi ôi. Ok, Papi. Ui dồi ôi, Papi. Thôi anh chó con ơi. Ồ. Muộn rồi. Không giải quyết được cái gì rồi. Kìa. Ui dạ. Hadouken. What a sick combo, shockwave into shockwave. That's right. They didn't have a new name for that one. That's why I call Ê. Is that the only spell that... That's a terrible time for tribute because we have an X into the torrent. Lên ra kịp không? Không ra kịp. Won't be able to find a kill here, but Không kịp. wreaking Chó con ra. right now on Team Secret. Rồi quả đấy Toronto bình tĩnh phết. In general, especially once he gets that boat off with all that damage mitigation. Spirit had a very good read there of how much they could get away with on Toronto Tokyo. Very nicely done, and they do come out victorious in that fight slightly. And with RP down for another minute, Secret will probably just chill, farm, and more than likely look to stack up some more Ancients. They haven't really stacked yet. And I think Stack nhiều lên trên anh ơi, em đoán hơi nhiều anh ơi. Stack nhiều lên. To really start making some progress, Puppy will stack both camps here. Leave the bounty. No, he will take it. Change his mind. And Let's make a move. My dancing queen. they will want to try to vision out and try to fight. Their team fight obviously extremely strong on the back of Kunkka, Willow as well as Tide. When they Em collab anh lên cho em cái giày phây cái gì đánh chạy đây. Mẹ, thứ bố anh. give him the tome and give Lion a lane for 6 since he Anh đánh ma nó thì ảo đấy mà sao anh đánh mấy con ọc lên khác nhìn nó không ngu hủ gì ở anh. and the tome should be flying out to Willow. It is indeed. So Miposhka should be able to find that finger of death somewhere sometime soon. Xong rồi quả đấy bị kẹt phát nó xoay rồi nhở. Đấy. Wording, by the way, very, very centric around that bottom half. Obviously, again, multi-purpose wording. They want to get info about the enemy team on their side so they can make ganks, but this also effectively works as a very nice protective layer for the triangle. Since Spirit will be impossible without a smoke, and if they smoke, they're likely to do it down here, so Secret will see it coming. Matu mò xuống bốt làm gì? Kìa. Ui, bao nhiêu giây, tí nữa thì chết nhau. Xuống bắn 10 kill à? Vớ bẩn nghế lắm bạn ạ, tớ nghi lắm. Ok. Pi được này. Anh Yatoro ơi, bình tĩnh anh ơi. Này. Hay. Sao đi? Ủa, Nisa nào đấy à? Vừa xuống. Vừa xuống à? Ủa anh? Ủa em? Sao bạn lại xong vào đấy? Quả đấy cái tàu bay đến nhanh tí nữa. Cái tàu đấy nhanh tí nữa đẹp. They will expend a lot of spell threat, however. Only Ravage is really online. I think if Spirit want to hold this tower, they need to bring down Tide now, or they're likely to concede it. Mù nó nhau theo. Kind of sticking around. They seem a little bit indecisive, but well, they had a feeling there was a ward. They're going to find that one. X mark. Yeah.
Matu will be fine here. We did see Morphling turn into Magnus Center. That is kind of hilarious. You waveform in, you skewer them back. I mean, this early on, that's basically like having a blink dagger. That's pretty high impact. You get a power too. Pretty strong. See the smoke coming in. Lên thẳng BKB này. Tành luôn, bảo nó hay có trò đấy. Con Lina cũng thế. Lên một cái tầm dưới đấy xong rồi lên BKB luôn. Đánh cho nhanh luôn. Chứ không phải như kiểu đánh pop. Pop kiểu chéo. Nước trúng. Hay quá. Nice. Được. Rồi, có một chạc rồi. Mà cho. Simba thôi anh ơi. Ném thằng gì xuống vực đi anh ơi. Đúng. Thằng chú nó tên gì nhỉ? Scar. Scar. Sheka là con hổ nhỉ? Chú của đấy, vua sư tử là tên là gì hả mọi người? Ăn quên. Setter luôn đi anh ơi. Kệ mấy thằng co đi. Đánh cho đúng nó kiểu pop đi anh ạ. Kênh chat từ đến nó ghi là Secret Lucis and Anvulen thì nó ghi là Anvulen. Tôi thấy bạn đọc mình giật mình quá, đừng nói mình. Cứ mình đang ngồi xem nữa, nói mình học cái gì? Cái gì chéo à? Chéo hot. Nếu mà Marcy được vào hero mới, có khi bà Selemen này có thành hero mới luôn. Dạ, chắc có đấy. Có nhỉ? Nhưng mà nó có mấy con dị hơn một tí. Nó vui. But this way you guarantee you get your spells off, and I think he might be rating that more highly. You know, their lineup has insane spell bursts. It's just about getting them off. Grip từ cái thời Monkey King không thấy đâu. Cái thằng đấy tôi cứ tưởng thằng đấy được vào luôn. Đấy. Super Mega Grip. Super Mega Grip. Going for that extra status resist. There's a lot of stuff on both teams that you can get value out of status resist against Puppy. Puppy is dead. Úi dồi ôi, chó con. Lên bảng chó con ơi. Quẳng. Go. Meo. Let's make a move. My puppy queen. Nhớ một thời suốt ngày đi chơi mấy con courier này. Đúng rồi. Giờ đây ra. Tại hồi xưa chỉ có một con ấy. Đúng không? Hồi xưa chỉ có một con này, đâm ra ai cũng muốn khoe á. Nhưng bây giờ mỗi người một con, thế là nó cái sự khoe nó đi xuống. Bây giờ người ta không quan tâm nữa rồi. Tại đồ rồi nó cũng rẻ, nó nhiều đồ quá. Phạm Ánh Tuyết, hello bạn Phạm Ánh Tuyết, chào mừng bạn đến với stream nhưng mà không phải là stream của mình. Hello bạn, khỏe không bạn? Tăng. Nhân bọn Veil nó làm xóa hết đồ, nó bảo back to basic. Oh no, database của bọn tôi bị lỗi, thế làm hết đồ rồi. Anyway, tôi sẽ bắt đầu bán đồ theo từng set như kiểu League of Legends. Đúng. Mở lại key, bắn hòn thôi. Anh cảm thấy thế nào về một DK vinh quang? DJ Lion. Cái gì nữa nhỉ? Kunka bể bơi. Đâu, Orc bể bơi chứ, cái set bể bơi.
Móc linh bể bơi. Móc linh bể bơi. Móc linh tầng nữ thần tự do. Hay đấy. But anytime you have a Morphling and you're off to a good start, that usually bodes pretty well for the Morphling team. And I would assume he's going to go E-Blade first before the Ag, so that's when Shadow Toronto kêu ngay quả AC, tín quá nhỉ. Yep, completely filthy. And I believe it works with the talent, if I'm not mistaken, right? The waveform striking through targets. Yes. 20 times. So looking forward to that one. Morphling is one of the hardest heroes to balance in the game. Yep. Along with Rubik. Ca to quá. Rubik is more bug fixes than anything, actually. And here goes the mid tower. So Toronto Tokyo will get it. It's a little annoying him a little bit. Smoke. They có smoke. Nhưng không bắt được ai. Back off. They were worried that Secret were turning this into a fight. So showing a lot of respect here. That was a one hit away, and now it's going to get denied instead by Yapzor. Oh. Damn, respecting the blink MP potential. Might be it. I feel like Kunkka was pretty safe there, but there is the risk, I guess, of getting blink, skewer, RP'd, and then Omni slashed under the tower. So perhaps there. Yeah, we didn't really talk about that potential, but obviously Omni slash will cleave because of the empower on top of that. Then you have the soulbind with the Dắt kêu thằng Sky luôn. They do have good wombo combo potential. Ồ. Thắng à? Đánh cũng kiểu Still sporting the 3K network lead. lì đòn. Toronto Tokyo working towards an AC, so going for Lát sau phải mua thêm cái Yasa. obviously some damage to go along with that. Vừa kiếm chéo vừa bắn ta. Bạn kiếm quy tông. Ôi dạ. Ui giời. Chết luôn á. Ồ, quả đấy chết luôn, những điếu nhỉ? Kiểu bốc hơi luôn. Đã bật kịp rồi đấy. À không, bật kịp thì vẫn dính thôi, bởi vì cái đấy nó không tính là target. Đấy, bắt đầu lại. Helping out massively there to just run away. Either of those spells hit, he is dead immediately. Well, yeah, Secret do get a pick on Mira. It's something. Still, it feels like Spirit are pretty comfortable with just farming up their Morphling in particular. I think maybe E-Blade is when they will be looking to play a little bit more aggressively and fight. Có được lên vessel trong mỗi puppy thì cũng hơi tí nhỉ. À không, còn cái cọc máu nữa. À, cọc máu đó. Obviously the range penalty when you click the blink too far away, and then you can't really do the shockwave skewer combo. Xong rồi nếu như con Grimshock Blade Shot thì bắn vào nó thì nó không được hồi máu vào nó. Nó bay vào ở đấy. Không nhiều cái loại. I thought that with the blink dagger on side that they would try to get a little bit more aggressive, but hasn't come to be. Is there something that like on Matu that they're waiting for? It looks like Scotty is the big ticket item for him, only a point booster away essentially now. Oh, hang on. We have a smoke. Team Spirit. Ôi thôi, chờ bóc đi vào cái rap nữa. It looks like Nisha did. Ui dạ, bù trăm chu. Ai à. Boom. You know what's cooking. Boom. Defensive rim that you placed to avoid that exact play, and then you still got hit by it when you got the vision. But well, it is ravaged down. Secret will try to get a tier 2 tower bottom out of this. Yeah, Toronto Tokyo just doing the old X marks the spot shenanigans. Try to push this out and be a tower trade. Ấn cổ vũ. Great kill for them though. Ấn cổ vũ ở đâu đây? Icon của hai team bạn. Nisha with this game has now quadrupled his amount of deaths on Void Spirit in the main event. Okay. By getting 3 in this game. Wow. Very impressive. Rosa. Taken out by Spirit. E-Blade was only completed for that kill on Yataro, so on his way to the Axe next. Rồi, 21 phút tôi cầm cá xong kiếm luôn cả EB. Ây da. Một đều đi, xem cho nó vui nào. Đúng rồi, một đều đi. Máu lửa đấy nào. Ui dạ. Ok. Cái giáp của nó kinh quá.
Ôi rồi. Ôi rồi. Là bốc hơi rồi. Thôi. Rồi. Ai da. Rồi. Sao nhìn thằng voi Spirit nó đánh đau nhỉ? Chả biết. Đau lắm bạn. Kiểu cũng không có bao nhiêu đồ nhưng mà đấy sao? cái vấn đề đấy. Nó cũng nhanh đó. Không có sửa cái gì không ta? Biết. Gabe's neural network still like Spirit quite a bit better from the overall team fight and scalability of their lane, but that is step number 1 for Secret to put this into a better position for themselves. And melee carry with empower. It can always anh collab ạ. Anh lấy bố nó Shiva, số các kiểu, Freed đi anh. Lên setter đúng, đúng. cái gì? Anh đợi thằng mắc nớt AP xong anh vào. Quay. Đúng. Thế là chết con mắc nớt. Xây quay vụ. Nó nghe như con bát trong mơ ấy. Ai da, đúng rồi. Ui à. Đau thế. Chết luôn cơ mà. Đau thế. Chả hiểu sao ấy. Nhưng mà thôi, đi sao cũng chết rồi. Đau nhờ. Vai. Phát chết luôn. This say ara mình cho bạn cái hay hơn này. Uru. Mày sẽ bị nấp. Hay là bạn Khánh Ngô. À Khang Ngô. Team Spirit, you're happy with this? Even though your Lion died, he still made progress on the Blink Dagger from just the assist gold and obviously having the Philosopher's Stone. Anh Lion này chắc mua thêm 3-4 Bracer đi anh. Không làm C3 được còn. Không làm C3 C3 này đang vép vị gì đấy. Đang vép vị gì bỏ? Hả? Bạn đang vép vị gì? Đào cả dứa. Đào với dứa nhá. Bạn đấy, tớ không vép nhá. Bạn tớ đang xem chung với tớ vép nhá. Không phải tớ vép nhá. Mình sẽ bỏ dần đã. Cho đến khi mình bỏ rồi thì mình mới hút đâu. Đúng. Từ khi có cái này ít hút thuốc. Hello dòng béo. Piu dòng béo. Toro. Nào anh Thái, 1.900 thôi, mua cùng 1.600 đi. Kêu làm gì cái setter anh ơi. Lâu lắm mới thấy cái Vla. Vladimir offering. Vulcan lên hack. Sharp actually not picked up by Matu? I guess not. He's prioritizing going for the Shadow Blade right now. 26 phút mới ra mới cái trụ top. The Sharp is really nice from this. He applies Scotty to everybody he's hitting, get the extra attacks and more movement speed. Chơi trụ các bạn ơi. The thing about this is he just wants to hit as thằng Tiền nó đi đâu rồi ta? Đấy, và tớ rủ xem mà có xem nhưng mà bảo giờ em đang bận. He has a lot of health, so the Blade Fury defensive capability is less important. I say that now, just wait until Morph gets into him with the axe, right? But gái gọi rồi. I think from Team Secret, Maybe you're looking to try to win the fight fast instead of playing extended fights because you're not going to win those anyway. So in that case, would it be worth buying the shard? Probably not. You want to get that Cái very Tùng quick. cái ngọc lên mất tích luôn. Đâu Tùng này đi làm, vào đấy vào ngồi một lúc. Quên, nó đi làm lại. Đi làm rồi. Cày.
the feel of the new body, as it were. So Shadow Realm with Ags, for those that don't know, you can basically attack consistently while it's on, so you just get this extra magic Lại damage smoke mà không bắt được boost. ai. Nó làm combo mình mà bảo kìa. Hay. Ai ơi, luôn. tía áo cao xạ bạn ơi. Đấy, Ui nó dạ. có scepter cơ mà. Xong tí nó đeo thêm cái quả fake grenade nó bắn vào. Ồ. Ui dồi ôi. Ôi. Most of the ultimates in this game, like if you just look at it in a vacuum, it's just like, wow, that is actually overpowered, but that's the beauty of it. Nhưng mà nếu như thế thì ta cả cũng ta phải tanh nhiều cái. Và bắn thôi. Ta phải tanh được để cho móc nó bắn. That's true. It's a different way entirely. But no. Man, Troll, I wish Shotgun. he picked one in this tournament. One of the more exciting position ones to. Ủa, cái skill đấy có bị ảnh hưởng bởi cái cây chậm của Puppy không ta? Của Enchant ta? Không biết, chưa thử bạn ạ. Nó là đánh thường nhưng mà nó là skill thì chắc là vẫn bị. Chắc là vẫn bị. Rồi, smoke rồi. Smoke rồi. Nào, để xem anh Yatoro bột. Nào. Sharingan đi anh. Shotgun nữa. Bây giờ mình chơi pháo cao xạ. Đúng. Hay vậy. Ui. Ôi da. Ui da. Ôi da. Thôi sao? Đen. Đèn. Đen Ôi. quá. Đen quá. Đen Trời quá. ơi, mà tùm đen quá. Ui ôi. Bạn có thấy nó ném không? Ôi. Mà tùm bốc hơi luôn. Ôi à. Ôi, mà tùm đen quá. Ui. Ôi mình đấy nó hoạt động rồi bác. mình nhìn thấy mình cay vì mình cũng từng bị thế rồi. Cứ đang quay, đang nhảy một đàn cướp đi qua, cay thế. Cay thực sự. Nó ném một cục mất máu. Thôi. Đấy. Cứ lướt ra một phát là chết 4 lần, hay thật. Khổ. Mình postcard. Hết mấy mạng rồi? 6 mạng rồi. 6 mạng. Giết được 2 mạng, 2 chạc. Ôi, lên... Thế này làm gì nữa anh ơi? Lên điện sách đấy. Ây da. That would be funny if for no particular reason it just changes the just combines them. Secret have now smoked up, so trying to get back to the name of Morph in this game if he took half of another hero's name. Morph Hunter. Morph Hunter's pretty good. Yeah. Morph Spirit? Morpheon. Almost sounds like a Matrix thing. You wouldn't know anything about that, of course. Secret trying to find something here. Nisha at the top of the hill here, actually going to use the Tome of Knowledge for himself. Toronto Tokyo Company are trying to gain control of their triangle again. Up again. No. Tăng. Gọi là cái sát. Skill 2 to nhỉ? To. Chui cả bản đồ. Luôn. Sợ thật. Regardless, is not gonna. The fight will not break out anyway. Roche up in 1 minute. Không hiểu tại sao cái xoay của nó bây giờ lại đau như thế. 300 đam. Nó lên thì biết là nó có song kiếm nhưng mà 399 này. 20 spell arm nữa, 20 lấy thêm 14 spell arm nữa. Không, kể cả trước đấy thì nó vẫn đau. Nếu mà tính con này có 1000 máu thì chết nhanh cũng đúng thôi nhưng thì hai cái ui dồi ôi, khiếp 2 cái đống lưới. Kéo ơi. Cho con ơi. Ui. What the chết kìa.
kinh thật. What? Sợ thật đấy. Ủa nó sống qua một cái tàu ấy, một con sóc ăn luôn á. Máu nhiều đi. Có ly lóc két nữa mà. Nhờ, hồi lóc két. Hồi máu tàu, hồi máu giọt tọt đấy. Didn't even have the strong dispel on Yapsor yet there. I don't know why I thought he had that. But he's obviously still working on the axe. So that will help eventually. Úi da. Yeah, I mean, Grimstroke scales so well. I mean, it's cool to see a hero that was originally kind of like, okay, we picked this hero for a double spell because of Soulblind. They don't really have that at all here. Nếu như mà cái But he's picked for multiple reasons now. chắc nó đánh vào con ca xong cái lựu đạn nổ nhảy thì nó có mít không ta? Cái lựu đạn này như là không bị mít rồi. Không. Cái lựu đạn con ca đang cầm ấy. Cái bom cảm tử ấy. Tớ nghĩ là không. Bởi vì đang trong trạng thái của Omni thì hình như là không mít. Không bị mít, không bị ảnh hưởng. Cái win run còn không bị. Thôi là chết. Không chết kìa. Chết rồi, phải chết thôi chứ. Như thế là cũng lâu rồi. Ui, hay đấy. Ui cái Eldis. Cài. Được. Nhưng mà mất hơi nhiều sức để giết con cà. Doesn't seem like they have the confidence to try to push for it though. Even 4v5, I think Team Spirit can still win a fight. Well, they don't have Ravage either though, so maybe not, but I'm never counting out Morph Willow. True, crazy stuff can always happen. Lại lỡ vào lần chết rồi. Đứt ngay. Khổ vãi. Khổ thực sự. Ui ôi. Cháy. May quá lần cứu. May quá. Chạy ơi. Chui. Ui. Vẫn sống á. Chứ con BKB cũng khó nhỉ. Không. Ôi. Ê, quả đấy EB hơi. Quả đấy EB lỗi quá, quả đấy không nên EB. Lỗi. Bè thì bè luôn đi. Bật Santanic lên xong EB không đánh được ai. Lỗi quá. Xong rồi lại còn đổi hết strength bắn nó không mất máu. Nhìn chán. Nói chung là vẫn cần một cái BKB đã. Quả sẽ bị sai lầm lớn có cái bàn tải đỡ rồi. Ây da. You can see, okay, Matu Shard makes a huge difference here, Cinder, and that Blade Fury absolutely decimated. I really like his choice of waiting with getting it until after the Silver Edge, though. I think that was overall a good choice. So we're going to see the rest of this replay play out. Pay attention to this E-Blade. Okay. Out of all things, I'm focusing on it because it's such a standout low damage spell. Yeah, let's wait for it. Morph down this far. So they find Jug here, and here it is. Oh! Yeah! Damn! That felt real good, I'm sure. Zai very animated. You don't see that very often. But Team Secret knowing that they have turned this game around. Double damage is available for Matu. He's going to bottle it up. Aegis is in his inventory. Nào, đánh cái ba đi. They're very experienced players. They know this game is hard and they know they were behind. So this fight means so much to them. And they're going to try to snowball Matu. And the Silver Edge will not find anyone. He's actually going to run through an all-centric combination here. So Team Spirit know he's coming up. Còn đang cầm DD đấy chứ. I'm not even sure who took the shard because every single member of Secret has their shard now. Might have been Yapsor. I think it was Yapsor, yeah. Probably. So that is very cool to see. And Matu and company waiting for all their ults are back up, so can do it any time now with that Aegis still in tow. As Collapse has a Shiva's for himself. I mean, from Team Spirit's perspective, is there an item or maybe a talent that they're needing to get to take to the next level here in these fights? Hello chiến thần, hello chiến thần hơi đen. Happy birthday.
Chiến thần sinh nhật vui vẻ. Té. Té quyền. Đấy thôi. Té không? Té là kịp không? Ồ mày quá. Kịp. Được. San ở. Is important for Secret if they wanted to pressure some high ground, and now they might have to calm down a little bit. Yeah, for sure. Especially Zai. You can't show emotion like that. It's not on brand. Take it easy, bro. Ui da. Kìa. Ui da. Đau nhờ. Vai. Nửa cây. 3.500 máu chứ gì không? Niches will be huge. Yeah, niches is, we've talked about that so many times. 25 ghost ship fleet. Yeah, he might take the Tidebringer cooldown as well. It will lower the cooldown from 4 to 2 seconds. He has a lot of damage items, so okay, could be a decent choice here as well. Morphling 25 will more than likely take 2 waveform charges. Will most definitely take 2 waveform charges, especially when he has Willow in his team. He turns the Willow away from the entire team twice, and well, you probably don't do that at this level. They'll probably position properly, but you get the idea. Thanks, Mark. It's all about the theory. Yep. Yeah, Secret can't really access the base right now, but they do have them cornered, and that's what they really want here. They have Team Spirit pinned down. They will find the one avenue to exit their base, which will be through this bottom lane. Yeah. As Secret are clearly holding on to the triangle. I mean, something to keep in mind here is we can see the buyback status. Have his, but everybody else on the team, 0 people from Team Spirit have one, but obviously Team Secret won't be privy to this information, or at least most of them, as Morphling only needs a couple, or 400 gold to get his. And now new neutral items are dropped. We got Spell Prism, okay. Goes on the Morph, I think he's going to keep it. Very good for him to get the CDR. As we have a ninja gear on Secret, so could be potentially put on Zai. Yeah, I believe he picked it up there, so we'll give him that single target smoke so he can get off his initiations without being seen. Matu gets the Penta-Edged Sword. I think this is one of the best heroes in the game to get this item on. You get the, obviously the flat damage, but the attack range. And then the beam that old school Saint Yasha main. Man, happy they brought that back actually. I missed that. As Yataro is in his Dark Willow form. In the bottom lane, but only to defend. Keeping a safe distance here. Going for a BKB for himself as well. Bắt được ra rồi nè. Very tense game here, Cinder. Được. Hex initiation from Miposhka. Into the gush to follow. Boom. Boom. Được. Rồi kịp. Nice. Té thôi. Thế bạn ơi. Ủa con lâu con puppy nó có gì màu đỏ đỏ xung quanh người ấy. Cái đồ của nó để cái ba ấy, cái hồi máu ấy. Nó có tỏa ra cái đấy à? Không biết quả đấy. Không, chắc ai tầm thôi. Tôi biết rồi, tôi biết là ai tầm nhưng mà tôi không biết nó có cái hiệu ứng đấy. Chắc ai tầm nào màu đỏ ấy. Chắc là cái cái áo. Áo à? Cái áo của nó của puppy màu đỏ. Đẹp nhỉ? Còn bình thường rất nhiều rồi, hai xịn mà. Xanh bạn. Xanh. Đẹp này. Nhưng màu đỏ thì tốn tiền lắm. Tất nhiên thì cái này mấy triệu thôi. Được với Left 4 Dead chơi còn hơn. Hay. Đấy. Hay quá. Ui. Thôi mà túm. Hay quá. Game 3 bạn ơi. Đây thôi. Đấy. Sâu nhất đây. Bắt luôn thằng Misa đây. Được lắm. Ôi xị. Ui. Hay quá. Đánh nhau ngay dưới mắt ở dưới Senchi nữa. Đèn. Nhưng mà quả đấy cũng chủ quan nữa chứ. Cái đấy mà không cắm Senchi chắc không xông vào. Liều. Cổ vũ. Đúng rồi, đi giết. Đúng rồi. End game đúng rồi.
Đúng rồi, vào luôn, dã vào cái trụ đấy. Vào luôn, đúng rồi, hay lắm. Nice. Hay. Nó 3 tàu cơ, nó sợ gì. Ui. Rồi, chết luôn. Phát được. Đúng rồi, end luôn. End luôn, đi, đừng lý nữa. Không, đừng lý. Anh Yato rồi, em xin anh. Rồi, cũng được. Rồi, tiếp, vào cái trụ. Rồi. Tiếp, đúng rồi. Bách, đúng rồi. Rồi. Hay. Hay quá. Đúng rồi, Yatoro, đúng rồi, hay quá. Được. Hay quá. Hay lắm Spirit ơi, đánh tế mới là đánh chứ. Trời ơi. Ôi, sợ nhờ một cái combat kết thúc game luôn. Thế chứ. Ôi chà. Quá, anh ơi. Trời ơi. That was gonna win them the game 4 minutes later. But what do you know? Secret wander down there. Lắm. Quá. Sao bị lag? These guys just have something. Yeah, they just have something, you know. There's something they have that I want as well, Cinderin, but we're too old for that, sadly. But it is tied 1-1 in this lower bracket finals between Team Secret and Team Spirit. Let's go to the panel to break down this game number 2. Thank you very much, gentlemen. Effie, as soon as you saw the draft, you were just like, yep, Spirit have got this in the bag. And you were right. Yeah. To me, that looked like a really free Morphling game, to be honest. There was no pressure for him on lanes. It looked like he would hit his timings really well, and of course he had the Willow combination. I know that a lot of people were praising Secret's draft maybe in that game, but it didn't look very good because I don't like the combination of Ensh Grim supports, and I don't want to just make this about draft, right? Because they took some really good fights. Nisha played out of his mind, and it looked like there was a moment where they were just back in the game. But I don't know. I don't want to make it specifically about drafts, but there is a couple of things that I wanted to highlight, which is number one, Dark Willow looked so good in that game, right? Yeah. And when you think about it, BSJ was talking about this helm of iron. Sorry, I'm like out of breath. I'm like drinking. We also ran up to the desk, right? Sorry, I'm like haven't caught my breath yet. So BSJ was talking about the helm of iron will meta and how Enchantress is actually one of the very good heroes at punishing that. Thế là giọng nó dễ thương nhưng mà do nghe lắm. She hits at blue armor and kind of zones them out of the lane. But the thing about Willow is she's nhưng mà she does not really go mid unless she has to. So she was able to just sit on that lane and secure his game. And oh boy, did she bully the Ench. We like a little bit of a bullying Dark Willow. Never underestimate Tiny Fairy. In terms of the supports on Secret side. Ui à. Ồ, cái áo của Puppy đeo là 214 đô. Đấy. Đỏ. Đẹp. Màu hồng Crimson là 266 đô rồi. Vẫn đẹp. Certainly no, just because it's really important that Enchantress is able to stabilize Juggernaut, and that's why it was so important that Mira did a good job pressuring him, because he made that characteristic mistake. He walked through 2 bramble mazes, and that got him killed. And Enchantress typically wins lane. Now Puppy still had a great mid and late game because he was tanking team fights, and that gave his team a lot of opportunities to do like disables on Kunko with team xem có tiếp ý ở còn mỏ rồi đấy. Team Spirit got those great hexes and disables, and that's what opened the game up. Initiation. Đóng cửa. Really, like if you play scrambles on ramps, it's so hard to dodge those. And I was thinking about it. Fettuccine carbonara pasta. Right click the Enchantress.
it would have to like force Enchantress to play on the lane and not on the side, which is something that Enchantress does not like to do. And if she did that, she just gets gushed by Tide and killed by the Dark Willow. So I honestly feel like maybe a lane swap would have actually been better in that. Hiếm khi thấy anh stream chiều nha. Hello bánh bao, nhưng mà kiểu cái hôm nay stream cũng không phải là stream ấy, thực chất là bởi vì An đây là cái giải Dota mà An vẫn xem hàng năm ấy. Nên hôm nay thì mình làm cái gì khác thì mình gọi là thay vì mình xem với bạn bè offline thì mình xem online thôi, thế thôi. Chứ cũng chẳng có gì. Tại vì nó đánh vào tầm chiều này thì mình phải mình chơi tầm chiều, xem tầm chiều rồi thôi. The efficiency of the team spirit has been out of the roof so far throughout this tournament. Do you think though sometimes Team Spirit are allowed to get away with certain mistakes? Like for example, they didn't get away with it because Secret farmed them, but when they got Roche about 23 minutes in, they were then just picked off by Team Secret, and that was a great advantage for Secret, but they couldn't quite capitalize on it. I'm just wondering if Spirit deserved to lose more from that moment. Yeah, typically they would have lost more, but given the nature of their draft and how Morphling was under Lucelino and then maybe another heal reduction even, it didn't translate into any kind of control really, just because of the nature of both drafts, right? And for Secret's draft to have won at that point in the game, they would have had to take it very, very late, because then that's when they would have Burger, Japanese sushi, Middle East, Thai, pizza, barbecue, healthy. He tanked so many cells. He tanked Omnislash, he tanked everything, and he just didn't die. It really felt like they had damage issues at some point. Well, Toronto Tokyo, I suppose we didn't really talk about him much in the first La game. Pochetta. In this game then, he's your MVP, Effie? I think collectively, they all played very well. My personal MVP would probably be just like the Mira plus Yotaro combination in that game, but his hero did a lot for them in terms of absorbing damage. What about you, Purge? Yeah, that was really impactful. Like having those really tanky strength heroes with high armor. In this case, he got the AC relatively quick with the SNY and the BKB, and he was the frontliner. And it's really important. Bạn ăn vị gì bạn? That was something the team chưa biết nữa. Chắc là ớt chuồng. Ớt chuồng à? To struggle with that a bit, unfortunately for them. So, tớ ăn risotto. He's had great Kunkka performances pretty consistently throughout the tournament. He still had great. Sinh nhật có gì buồn? Có gì buồn nhiều hơn vui hả chiến thần? Kể đi. It wasn't 20 minutes, but it was a good game for Team Spirit. So in some ways, we're now going to see a bit of a grand reset between Spirit and Secret, because this next game wins it, the cost. Yeah, this is just the best of one, and which team can reset. Sao Team Secret, they had a huge boost of confidence. Marianne. Won against OG and dropped them to the lower bracket. This was like the big rivalry, not just in-game, but also on Twitter. A lot of memes, you know, they had some beef before, and this is where Team Secret, you know, got a bit of a good win in the back. Looking at the Team Spirit, this is the team that just doesn't care. They don't care about what's happening in the game. They're gonna be playing this top tier Dota. They're not gonna be over using their abilities. There's not gonna be like almost no mistakes made. When you watch them play while they're winning, it's just, you know, beautiful. I don't think I've seen team perform so well under so much pressure. Loại gì bây giờ ta? So relatively young, you know, they have some experience coming out from the silent, their coach and also Miposhka, but the rest of the team. Dota là game thể loại gì đấy anh? Dota là game thể loại MOBA đấu team 5 năm ấy. Một nhiệm vụ là mình phải thủ một cái nhà trong khi mình phá nhà của đối phương ấy. Để so sánh gần nhất thì nó như Liên minh huyền thoại. Liên minh huyền thoại rồi tốc chiến rồi liên quân các thứ đấy, nhưng mà nó là Dota. Standing between him and the final is of course Team Secret. This could be his last game on the TI-10 stage. So we're going to check in with him and find out what he thinks of his teammates. Mọi người, mình nên ăn pasta loại gì bây giờ? Fettuccine, gnocchi, penne, ravioli, spaghetti, tortellini. If all of us didn't need to play Dota together, we would be in a very, very good spot as people. Nisha is our quiet, skilled boy, really great guy. Like nothing bad I can say. Matu is just the greatest. He's just hilarious without knowing that he's hilarious type of thing. Yazid is just, you know, he's just a clown, honestly. But he's just like the things, the funny things he says and the charismatic strength he has is very high. And Spaghetti à? he's just great, you know. Đang
nghĩ ăn vị gì? Có nhiều vị mà không biết là gì. Muốn ăn risotto nhưng mà nhà hàng này không có nhiều risotto ngon lắm nhỉ. He's gonna go far, but for now he's coaching some little children playing Dota like me. It's important to actually be a child in this game. It's important to do it because if you don't have that same feeling, a child's gonna beat your ass. Sorry. Interesting there. I like the puppy's own description of himself is as a child. And the team of kids are now making their way to their favorite kind of playground. Bạn có muốn ăn thêm kem không? Ôi trời ơi. Nhà hàng này. This is the moment of truth for both of these teams. One game standing between them and the grand final against PSG LGD. These booths have probably never felt so intimidating, but one of these teams, they've been here before. They've been here many times, and for Team Spirit, well, they know it's anyone's game, and after that second game performance, they're going to really be believing in themselves right now, Lacoste. Oh yeah, they're just feeling themselves as this tournament progresses. They get to play better. They don't crumble under the pressure. It's just, I don't know. I've been praising them so far throughout the tournament. I don't think I can find like another way to say how good they are and how enjoyable they are to watch. May I just say, I love what Puppy said in that interview about having to be a child to be here and win this game, because you still have to enjoy what you do and you have to love the game and you have to just be able to not feel the nerves and just kind of immerse yourself in this environment to win. And look how far they've made it. And that's exactly the quality that Team Spirit has, by the way. That's taken them this far, I would say. Yeah. In this interview, Puppy was, to sum it up, it was pretty much, just a bunch of bros kind of a mentality. It really helps a lot. Một bên thì liềm, một bên thì cụt. Cạo lỗi tí. Nhìn khó chịu. Nhìn khó chịu. Vâng trong huyết. And I'm glad that Team Secret can do this, but also just, I remember at the Animator, when every team was always so stressed, every night they would go to their practice rooms and just do whatever they do in there. Sometimes they're just talking, sometimes they're reviewing drafts, but in their free time, Team Spirit would just go play ping pong, and they'd play ping pong for hours. Anyone who wanted to get anything from the Animator lobby would just see them playing ping pong. They would hug the table. So just the fact that they can just have fun together and not be that nervous during these kinds of events is really cool. Yeah, and we've seen some spikes because they've been acting, like those Giga Chad dudes, but we've also seen a Giga Chad coming out from Toronto, Tokyo with the easy Pizza de Soleil. Stuff that I like to see. Well, for Team Spirit, it has certainly been quite the journey. Speaking to Mirror yesterday, he was talking about the fact that he joined in February. He played with Collapse earlier on in 2020. And now this team is in the top 3 at the International. A Cinderella story, if we ever heard one. Risotto. Pumpkin risotto. Versus Team Secret. Game. Cái thằng trên kịp nhìn có tóc bực mình nhỉ? Bực khó chịu. There we go. That was way less cool than we thought it would be. I thought it was very cool, especially with a slap. Yeah. Or here, with the third draft, what can we be expecting, my wonderful analyst BSJ? I think we're expecting a Magnus again, but they may have to ban out the Tide. It just makes the game a lot more complicated when you have a hero you can't RP that's walking right at you. Would you agree, Jenkins? Yeah, that seemed like a nice solution to the Magnus, the RP, even the fact that, okay, when we're talking about Pudge Hook, going back to Pudge, who's the one hero you don't want to hook in? Why? Because, why do we have to go back because to Pudge? everybody We're knows... We're going to see Pudge at this draft. No, everybody knows this example. Literally every single Dota player knows the example of, oh, Pudge hooks the Tide, he ravages, you die. Magnus is the same thing, but also, okay, actually, no, it's not banned. Lion is banned, all supports. Bạn Lion. Sợ Lion à? Kiếm nhiều quá.
enable the Tide with the Lion, just because Tide, like historically, you just don't fight him, so you just play the split push game, farm it up, pick off. Yeah. Okay, that's fair. It's been happened before, though. I remember in the I think it was You TYI tear for my fear, they were talking about the Alchemist all Chen strat, right? disappear. That was TYI, I think. And So they, let's after the share when a they exited interview, perfect they said that, time. or Puppy said that they thought the Chen was the problem. It was actually Alchemist the whole time. So it's might be one of those repeats where they see a combo and they think the Lion's the problem, but it's actually the Tide, as Jenkins said. Yeah, or like the flip side, like maybe this is like the 5-head play from Puppy, is that the line is the actual issue and it's not necessarily the Tide. I would trust him more than you. Yeah, of course, naturally. Rồi, Tiny, tôi lại thấy con gì kìa. Ây da. Lại Tiny à. Lại Con lại cần đi nhá. Con đừng có để con phải like. Thi vào sợ quá. Hôm qua nhìn thằng Amen nó cầm con tay đi sợ vậy. Sợ, khiếp khủng. Because the IO Tiny will just get RP'd and cursed together and the IO will just die. So they replace the IO, like the buffer, the attack speed, with an ogre on the side of LGD. So we're seeing like 3 series carry over from one to another. The ogre was first phase banned here too. Yeah, that's what I'm saying. They banned the ogre. Interesting, yeah. It's like you never expect an ogre to be first phase banned prior to like 2 days ago. But because of how things have progressed in terms of essentially countering the Tiny, this is Rồi Tiny, Titan. Rồi. So it's interesting because Sợ. that was probably agreed by Team Spirit, saying we still tied in the pool. Thằng bà này hot nhỉ. Agree with you that we pick first Quá hot. we just tied and we beat them again. So Ây da, mắc nớt à? Nó Yeah, it's a lot of mind games going on. We see the Tiny when it's first picked is almost always a Necro, Ursa, Lifestealer are usually the 3 bands that come out in the second round. These teams, they just learn from each other. They see things that work and don't work, and sometimes it's a matter of like Lifestealer, for instance, isn't a free game versus Tiny by any means, but we saw one of the few heroes that doesn't mind getting slapped by Tiny for 10 seconds in a row because he will sustain it, and also ET's aura doesn't work through magic immunity, so that's a hero I'm keeping an eye out for. They've actually banned the Ember. chán, không có nhìn Spirit rồi. Bán. last time we saw Ban. LGD actually do this against Ban luôn, Secret, storm. where they pick the Tiny and then they ban out like all of the counters in the second phase. And then, but then they also picked the Phoenix into Snapfire. And I was thinking a big reason that they did that is because they essentially decided, and we were talking to Seth backstage actually about this, that LGD had essentially decided that those were all of the heroes that they didn't have an answer to, and anything that they had left in the pool, it was likely they had Con something TÄ hả? to pick. You know, like a Pugna versus like Necrophos, for example, if you've got a Why? Pugna player. And then Phoenix picking it Sao lại into ban nhỉ? Snapfire is kind of insane. It's like you just press, I always forget the little shredder, and then you kill the egg, right? But the thing is, it's like a tiny counter, and then it's also good for the team fight. And so you're block picking it, and then you're also getting it. It's better for the game. But now we also made a point that in that specific draft, it was really difficult for the Snapfire to get into position and actually shoot the egg down, which actually forced Secret into the Weaver. Như em mới nói thường lạnh lùng. Weaver trying to break the lines, and then they got a bad core-to-core match. So we might be seeing something similar for Spirit if we see Secret going for more team fight. I think we will see a Weaver or a Snap come out for Spirit in the laning phase against Tiny. Bỏ Those are cửa two best trái supports tim. because he starts with 0 armor. This is the PSJ theory. How do you counter the Tiny according to you? It's the 0 armor in the like until level 6, Tiny is not good against physical damage, and these heroes eventually are still a nuisance for him because the Weaver bugs. They take a lot of attacks to remove, and Tiny does a lot of damage per attack, but doesn't attack very fast. Yeah, like he basically has to build into attack speed in order to make up for the fact that he has none. Another nice thing about Weaver too is like obviously Spirit, they've been picking this throughout the entire tournament, so they know how to play it. That's going to play into whether or not they pick it. But you're playing against 2 melee strength heroes. Very easy to get the bugs on them, and then also you're going to pick up a Spirit Vessel on Weaver, and percentage magic damage is how you deal with the Tiny's massive HP pool and armor. I have the last ban here. So what was they banned Lifestealer, I remember. And what was the other one they considered? It's usually Ursa. Yeah, Ursa, Oh, bad Lifestealer. Because you have the ET, I think the Lifestealer is the better ban because he's not only good against Tiny, but he's also really good against your other hero. So could this be an Ursa pick for Spirit, Jenkins? Chà. It could, and I would assume that Secret Thích obviously con. having dealt with this in the LGD series. Đúng rồi, con Lifestealer nó có Rex thì nó không sợ thằng Tiny cho lắm. Think that they can counter.
something that they think that they have. Ban đúng rồi. And I mean that's what drafting is in general. It's like you think you have an answer for Và something. tớ nghĩ là ra cái con carry nào mà nó không sợ con Titan. Viper. Viper. Viper, cái đời này Viper. Tay này nó vào nó bốc lên nó đấm vào. Nó đấm cho béo mồm lên chứ. Viper với Vi biết. Vimpia, Vimpia. Viper hình như chưa tin nó pick nhỉ? Có một team pick rồi. Mà tù túng lắm mà. Động. Thế chậm. It's Rubik or Snap. It's a Weaver or Snap, I'm pretty sure. I mean, Rubik is also good against Magnus for the telekinesis, 0 cast point stun, or almost 0. You know, the nice thing about Weaver as a support position is that it's kind of similar to what we saw when I believe Secret picked it as the carry position. It's that you can survive the tiny burst, well, you think you can survive the tiny burst, and then you press R and you're full HP and tiny doesn't have the burst, right? And so it's the same thing we saw Faceless Void actually beat the tiny earlier in the tournament because of the same principle where you're just dodging all of the burst, and obviously Weaver has a longer cooldown on that, but as a support, you can have a carry who's actually building into Scotty, building into Satanic, these tanky items, and then same thing with the Weaver Aghanim Scepter, and then all of a sudden Tiny's not as much of an I was not expecting the Willow again. It Lại worked Willow. last game, but I don't think these heroes on Secret are the same as we saw like the Magnus combo. They don't have like a clear time that you're supposed to terrorize in this game. Tồi. Tiny vào thì nó ném ti các kiểu được. Because you have ET on the other side who removes all of his armor. Maybe the idea is around the brambles, because Tiny is not the traditional BKB carry due to his stat resistance, and then you're constantly getting brambled and you can't run around freely. Might also stop the potential like in Tiny combo. Yeah, sure, and it's also like disengage too. You can just, you know, pick and choose your fights, and that sets up for the Winter Wyvern and the Magnus to hit better spells. Obviously, they're big counter initiators, and you want to. Thôi xong. Thôi. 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 Bà thấy không muốn chơi rồi. Thì rất giờ phải làm cái gì đấy mà shut down được cái con Lycan này. Chà, lại con chó đá nó phi vào nó cắn rồi. Lên xe học lên. Shadow Demon nữa kìa. Ui da. Voi à? So this SD looks like it's preemptively kind of countering the Morphling, who you can steal illusions of, and I really do think the Team Spirit's about to pick Morphling. This draft looks like to me that they're just saying we're really confident in this. Phải đeo cái Usa căn mở được Tiny. Like we don't care if you counter us. It might be preemptively countering Ursa as well, because you have the constant dispel against the overpower, but you also have the curse and the RP. Tại pick back đó mà không có pick con nào tay ngắn để được hưởng empower thì cũng phí đúng không? Sven kìa. Được. Được. Tại Sven và Warcry thì giáp xanh thì không sợ Titan. Sven nhưng mà Sven là xanh rồi. Nhưng mà có sao Demon pick Sven có hơi liều. Nó úm cho cái mất hết. Còn một con mid nữa. Thấy con sao Demon vẻ đáng sợ quá nhỉ. Bàn quân ca tình thế. There is a lot of setup potential from Spirit in terms of having some crazy combo in the team fight. You have the Sven cleave on top of the Magnus of Power, giving him even more cleave, as well as these like massive team fight ultis. They could 100% have the Sven 1v5 in this game, but it requires some team fight synergy. Sao các bạn có ticker ấy nhỉ? Tao không hiểu. Tinker thì dễ hiểu bởi vì không, Tinker là dễ hiểu lại bởi vì cái Sven này bắn laser vào Sven là không, Sven không làm gì được.
Invoker à? Bắn Invoker. Hero that can clear the summons. Shadow Demon's good against pretty much all these heroes that do that. So they pick the Shadow Demon knowing that no matter what, you're still going to pick it into a counter. Like you would never on paper pick Sven into Shadow Demon, but there's other issues that they have to solve on the Team Spirits draft, so they don't mind one bad matchup. It's just really, bàn tắc luôn. Bàn tắc à? Tao nghĩ là con tắc. Hợp lý. And then Spirit bans out the puck, which is exactly what LGD Gì ran được ta? with the very similar draft yesterday. I would be surprised if Secret doesn't just go for... Okay, so the Void Spirit is banned out, Ember is banned out. We need a Spirit type hero because none of these Secret heroes want to go in and actually get stuff started. This is what we've seen in all of the drafts so far from them. So what do we have left? Storm's a little slow. Could they run something like a DK, for example, instead? Rồi ôi. You don't know the lane matchup. Ây da. Ây da. Nhìn giống kiểu Secret 2-1 chứ nhở? Ây da, 2-1 thôi, chết rồi, Secret 2-1 thôi. Nhìn con Lina sợ quá. Once they get the fight started, their damage on Team Secret is immense. Once you get the Tiny Lycan timing, the Wyvern's really good against Tiny because of the slow from Winter's from Arctic Burn, but that doesn't matter if you're hasted. Chỉ còn mỗi Storm. And they go for, you have to go for something like this to jump the Shadow Demon, but Tớ đã mong là Spirit pick Puck trước là Storm. Nhưng mà lại ban Puck. Setting up the rotations. I think Team Spirit's gonna be on the back foot. I don't like being on the back foot when I have a sợ. He's a pretty strong laner who wants to pick fights on his own terms rather than defensively. Khó rồi. Khó quá, nhìn Spirit, đôi người Spirit khó lắm. Tức là bây giờ Storm bắt mà phải bay vào bắt được sao Demon. Nhưng mà vào thì thảo nào con Tiny nó cũng vào nó tóm. It's just such an uncommon Lina build, and you've got the SD to set up for you already, so maybe you just don't go for that Yule Scepter, even though if the Storm does pop off, you probably need one. But yeah, I think Spirit can definitely win team fights, but Team Secret's draft is looking a lot like LGD's, and that looked pretty unbeatable, to be quite honest. But Spirit wins for comfort draft, right? This is the draft that they've played through and through. This is the bread and butter. Team fights, strong carry, Yatra on this fan, like even Slaw on the Dark Willow. Yep. All these heroes are heroes they know how to play, so maybe they're just trying to go for a good draft they know how to execute. Well, the way I think they win, honestly, is being close enough in the game once Secret goes high ground to win off the skewers in the base. I think that is their best option because eventually this Finn can match the Tiny, but he needs like 4 or 5 items to not only do enough damage but also tank through what they're dishing out on Secret. By the way, interesting on Secret is they swapped Eldrine and Shadow Demon. Shadow Demon's gonna be a 5 this time. I see. He's gonna be the 4. Disrupting seems really good this game, and as a 5 you can't do that because you just feed due to no items. But like Wyvern and Magnus, they're looking for these big counter initiations, which if you're using all of your spells to stop this like position 4 ET from punching you, then so I do think that actually makes a lot of sense, and the disruption is what's important from the SD as well as the ult. And now, as the game begins, we're gonna get everyone's favorite casting duo here on the stage. It's Sunsfan and Synderen. Hello everybody. Chất nha. Tay đấm. Game number 3. Millions of dollars on the line. Team Secret versus Game đầu hả bro? Không. Đây là game thứ 3 rồi nhá. Hai team đang hòa nhau một đều bạn ơi. Sadly, no Christmas tree. Oh no. What do we have? Hello bạn Don. Hello Cecilia. Yeah, không ăn lười để cái avatar của anh lên ăn để tặng cái mặt này. Người chơi đi nhiều đam magic với Pew nhất trong phút thứ 10. Lina. Thế cũng hỏi. Số đam physics đưa cao nhất trong một hit. Trên 1000. Trên 1000. Tiny. Số lượng đam magic hoặc tiêu điên nhiều nhất là phút thứ 25. Lina hay là Storm? Lina. Lina đi. Lina. Player đầu tiên 50 last hit.
Sven. Sven. Crazy seeing how Secret got absolutely destroyed by that tiny lichen yesterday, but I think Spirit actually have a really good shot at this game. Thổ sư. Cái gì đấy? Kìa. Ủa em? Bực Càng nhỉ? chưa kêu chiếc con gà. Trời ạ. Cái thật. Ây da, là cặc mà tà tác. Ây da. We talked about this in game number 1, and maybe we can revisit it a bit, but a lot of pressure on Secret to perform because they are the experienced ones. Team Spirit kind of free-flowing, I guess is a good way to put it. But everybody right now, because I remember back in the when we did DC in the lower bracket finals against EG at TI6. Everybody was Một con gà thế là có thể nâng quất được một cái bình, một cái bottle. So we'll see if that ends up coming to fruition in this game 3. One thing to focus on for Secret when it's crunch time and you really need to get the win is that in this tournament so far, Nisha has been a standout player in that mid lane, and he has himself one of the best possible matchups against Toronto Tokyo Storm playing as Lina. So even though we don't have that same Rampage, carry của Toronto, carry của Spirit á, là hôm qua đã gây được 2 cái Rampage rồi á. Một của Morphling, hai là của Drow Ranger. Ôi dạ, là bắn Storm kìa. Ui dồi, đau quá. Actually sounded like a suggestion Slacks could have come with. If the neutrals kill, they should get all the bounty, and then if you kill the neutral keep, it gives 3. Go Gaben. Đúng rồi, go Gaben. I don't know, just because. Why neutral items, Synderen? I love them. Yeah, why not? So Matu playing the tiny, as we alluded to. He's playing the Magnus this time, Synderen. Basically, every performance that he's had at this tournament has been quite stellar. Been kind of his showing out party is we have a disruption again, collapse, putting himself in the way of Matsu so that Mira is not collapsed. Well, he needs to be a little bit careful here, actually. Puppy coming with the illusion skewer. We have the skewer with the shockwave. They're going to try to 1v1 battle this. The Brambles come out as well. Ai chết trước? Ai chết trước? Boom! Ôi giời ơi. Ây da. And with the avalanche, he's opting not to chase down, but rather to straight up go up and salve Matumba Man and probably give him a tango here as well. Coming out of his own tango in a second. So, yep, Secret will get first blood there. That was very close. Obviously, Collapse playing off the knowledge that Avalanche would be on cooldown for quite a while there. Has been nerfed over time. 26-second cooldown level 1. Honestly, for what it's Tiny không chết. Xíu. Một chút nữa là vỡ được rồi. So that he can do better in lane. I would like that as Curry against Snipe here from Yapsor. Looking forward to being shown here in this game. But Nisha in the mid lane on this. Lina is at 19-9 for CS versus the 11-1 Toronto Tokyo. He's gone woods. Yeah, I can't blame him. This is not going super well for him, but he does have a nice stack here, so we'll be getting a good amount of gold overall. But Nisha is just left to his own devices, and that's we've been seeing him on Void Spirit mostly this series. It's a scary proposition for Team Spirit that we be. Puppy. He harassed a bit here from Collapse as Matu as well. Ui da. Hello nhà khoa. Ồ, khổ quá nhỉ. Phải phá thôi. Ui, sao Van đi đây 10 quá. Ui dồi, nó kéo tận cam mà mình kéo tận mình clip vào chỗ 2. Không, An, đây không phải là stream. Đây là An chỉ là một cái chỗ để ngồi xem giải Dota thôi, bởi vì An xem hàng năm á. Nên hôm nay thì An xem cùng với bạn bè An với cả ai trên stream vào xem cùng thì xem thôi, chứ không phải là... Thế nên là An stream đúng cái giờ của trận đấu thể thái. Với TÍ sao làm bài tốt không Khoa? Làm bài tốt không? Để thi nói là vào cái gì? Hôm nay chung kết rồi bạn ơi.
sau game này là quyết định cặp đấu của chung kết rồi, là tầm 1 tiếng sau đánh tiếp. Good to hear that. Ok, nghe vậy là tốt rồi Khoa. Tự tin là cái đó rồi. Giờ online rồi, tối có live đúng không? Tối sẽ không phải live nếu như online từ giờ đến tối đúng không? Anh sẽ xem từ giờ đến hết chung kết. Đến chung kết. Đến hết game luôn. Nên là hôm nay anh sẽ không có stream game hay gì cả, anh chỉ xem Dota thôi. The big story is Nisha is level 6.5 and Toronto Tokyo just got level 5. And mind you, this is without a kill in that lane. Yeah, Storm bị bắn ác quá. Well, so Toronto Tokyo just getting forced out again, which means the extra thua lên lượt. Yeah. Nó dồn được kinh quá. And it's just one of those position fours that you just cannot ignore. Be able to beat the crap out of people with that briefcase of his. Or stapler, depending on what you like. But Toronto Tokyo looking for the bottom rune, you will get it, and it's an arcane. But still, not bỏ lên đi luôn. Mình cứ gáy đi Khoa, sợ gì? Cứ gáy đi. Hãy gáy khi còn có thể. Rồi, lên bảng puppy. Cũng chết. Cái độc. Đúng rồi, có 2 khoa. Một khoa Cherry và một khoa Kato. Hello Khoa. Rồi, nice. Nice. Được. Rồi con sẽ kê những giải làm được thật đấy. Nhìn hóa form chất. Oh. Xin giới thiệu với mọi người, đây là set đồ của Hero Sven được làm bởi một tác giả của Việt Nam rất nổi tiếng trong giới Dota. Nên là kiên nhẫn giả. Chứ cái kiếm nha, cái kiếm này thì không phải, nhưng mà cái bộ quần áo này là của kiên nhẫn giả. Anh em đấy fan team nào đấy, bởi ở đây rất là ít người xem Dota ấy, nên là anh nghĩ chỉ có mình, có bạn, có một số bạn Minh Anh thì anh Minh xem thôi. Ăn được MCD không ta? Khó, MCD kinh lắm rồi. Mình thì là fan của OG, của OG. Thì cũng nhưng mà năm nay OG đánh như thế thì mình không bênh nổi. Sao tôi cảm giác này, kể cả bọn nào MCD nó cũng 3-0 đấy nhở? Ba không thì là do Agent đam mê bạn ạ. Agent có lại nghe theo làng lá không? That's good news for them, right? Keep in mind what their lineup wants to do. This is a similar story to what we had against LGD yesterday from Secret, where LGD were content to just farm for 20 minutes until the Avatar got all they wanted. Okay, that's not that much damage. Collapse is actually perfectly fine. Sorry, continue your thought. So, really apologize. So carry Tinies will generally not do that much damage with that combo. One to get the points into tree grab. Tôi fan băng cướp áo tím năm nay còn không được đi ti. Băng cướp áo tím này. Hối hận quá muộn màng rồi bạn ạ. Ui da. Razer Post 5 thì nói đúng rồi. Khi nào quốc trưởng còn chơi Razer Post 5 thì khi đấy băng cướp áo tím còn không được đi ti bạn ạ. Đó, nhưng mà công nhận ti mà không có Nigma cũng buồn. Không hoắng. Còn Nigma thì lần Secret ta còn ngồi đấy. Thật, Nigma Secret rồi ra đánh ô xa rồi.
On Willow, you need to be very quick to toss. You need to basically attack, instant toss, and then avalanche while he's in the air, or he will get off the realm and escape. But the other heroes are very easy targets. Miposhka looking to defend bottom. It is a hard defense. Echo với cả mỏ mờ à? Ham quá. Level 6, so curse is available here, which can be really annoying for Lycan players. Alright, they're gonna give it up. Secret aren't going to try to continue pushing. Maybe too intimidated by the missing storm. Toronto Tokyo now TP mid. They could find Nisha here. Ơ kìa. Ui rồi. Mày nhá. Mày nhá. Mày ra nó chưa có level, nó còn yếu. I feel like there might have been a potential play there for Secret to get a stun off from Lina onto the storm if the avalanche toss were staggered as much as possible out of Matsu there. Căng vậy. Được. Nhưng không được. Ôi. Được. Giết được. Không đáng cho lắm. Không đáng lắm. Một cái đấy là cái kill nó trước khi con Storm chết thì ok mà. Hơi phí. Storm thọt quá. Lina 5.200, Storm có 3.800. Ê lêu anh, trời là hít trụ kìa. Lêu. Ui dạ. Going for the Echo Saber, Blink, and then BKB. And from there, I would assume Silver Edge. Yeah, Silver Edge could be a thing. I think maybe on second thought in this game you might want to just go AC. I don't know if you want to get the silver at all. You want to blink in and then you're going to just stand and deliver. I don't know if you're going to get the Silver Edge surprise jump. Cho con năm nay ban pick con ngáo như thế năm đấy. Năm nay không có trò. Pick một con đến chết. Mà chắc bị Hin nó chửi. Ông ngu lắm. Sao bây giờ tôi mới nhận ra nhỉ? Tôi bị ma che mắt ông ạ. Ma nào? Nigma. Hay quá. Rồi, good one. Được. Đẹp. Hay. Boing. It is a lot of mana out of Storm's pool every time he does this, so can't really farm too much out of it, I suppose, but you just want to, again, kill the Lina on every opportunity you get. You have Sven that's totally free farming as well. So maybe in the next 10 minutes, you know, Secret will, again, they just want to build up their Lycan as well as their Tiny. At some point you might be able to flat out just contest them if Lina isn't strong enough. Seems to be the plan. Secret Nisha here is queuing up the BKB before travels. We'll see if that is the order. I don't know if you can find him without the RP, but this would be a devastating kill onto Nisha. Yeah, that would have been huge. But still, Blink Daggers are coming soon enough for Team Spirit, which looks like that is next for... Mark này đánh Mechan này. Yeah. Ai? Tại đi có gì chơi kiểu này. Nhìn nó lạ. Đủ đám không ta? Cái không cả cái cây vào người có chết không? Chết luôn. Chết. Là chết đấy. Và đấy mà sang lý là chết rồi đấy. Và lý tao về được cái bong nó sao club lại chết kia mà tung bát à. Nice.
least he does so. It's funny to think about how for a short while Wyvern was considered one of the strongest support counters to Lycan, and then Lycan was just like, Predict sai hết rồi bạn. don't run in my hero. And all of a sudden it wasn't anymore. Đúng cái đầu là đúng cái đầu. Đúng một cái đầu. Made it a lot worse for the Wyvern as well. Sao? Overall mana burn and total damage, how quickly it came in. But still, even with Helm of the Overlord, once that comes out on Zai, Ui lâu ấy. Quên mất tôi con đấy. Đạp nó cũng to. Nhưng mà tớ không nghĩ là Lina bị thọt khỏi đấy. 2 phát, 3 phát đấy là thọt quá. Bắt. 3 nháy rồi gì? Is top of the net worth right now by a pretty decent margin, but that is kind of to be expected from a Sven with Empower. With Empower, in addition, obviously Tiny not able to get his shard yet, but that's Tara wants to show off his blink here. And probably gets on disruption. Úi giời. Ai, rồi, giết chó con đi. Hai. Được, nice. Thôi về họ qua bài bách rồi họ ra ngon Có lắp đánh mang nó được. thật. Mày bình tĩnh. Nó như cả thằng gì xưa ta. Nó đánh hơi giống S4. Cái phong cách đánh của nó hơi giống S4. Magnusson. Skin chat. Where is Nekobook? Nekobook. Nekobook từ lâu rồi. Ok. Essentially 650 bonus for that. That negates that mid to fight entirely. Basically, a wash now. Vừa mới né rồi xong rồi lại pick đấm vào mồm thế thì chán quá. Phải đợi lại cần có setter tiền. Lại cần nãy là né là tốt phết nhỉ? Né lâu chứ. Nó sắp xong cái hem rồi. Xong rồi không ạ? Đấy. Nó xong rồi. Cái hem này đắt vãi. To risk anything to get it here. A lot of composure and discipline there from Secret. Yeah, Okay. Nice. Okay, ngon. Easy pick off for Spirit again. Yataro makes his way to mid lane, and like you said, that ghét nói người đá đập nhà. ends up getting the kill onto the tier 1 mid. So it was inevitable to fall. And that's going to give some nice gold. Ok. Lại phát nữa. Storm Spirit, are you kidding me? Matu is just finding these incredibly important pickoffs. Ây da. It's not like this is Blink Dagger and Shadow Blade to be able to come from. He might even find Shadow Blade mệt nha. Rồi Lina BKB rồi. With those kills, he's actually tied with Sven on net worth. All of a sudden, so we're going to see the replay here of, I believe, the previous one. Yeah, gets off the first right click with the Avatos and just enough damage. It's actually relatively close there. So a couple very important deaths going in favor of Secret this time. Toronto, Tokyo. Sau đợt này nớp Tiny kiểu gì đây? 4-3, so he was 4-1 before that. He was having himself quite the game. Bỏ tí. Network, he is just right in the middle. That is not where you want to be. He is below the Lycan who was laning against Sven at this point. That puts things into perspective. But he does get an essence ring, so he does. That'll help. Giờ cái skill 3 nó còn có cái giáp cũng khắm nhỉ. Cưng. Và bị stun cay.
similar story. If he gets caught by a stun, might not even have time to use the essence ring. So it's nice in a lot of situations. Might even sometimes want to pre-pop when he jumps in just for safety. Khác gì con voi ngày xưa, cái backtrack. It is pretty expensive to use 200 mana cost is something Storm doesn't really want to throw away for nothing. Team Secret sporting a 2k net worth lead now. It's right on the edge. We saw that. Yep, the back up to 3k now. As Yataro, he is the member of Team Spirit. A lot of pressure on him now because of Toronto TÅI. Hay thế. Hay cái gì là hay? Đúng rồi, bủng Hay đấy. đấy. Hay đấy. Rồi, nice. Đẹp. Yeah. Pretty much a zero risk. With a dieback here, essentially, right? This was an old death that is being added on top. Goes out for a minute. Don't need to worry about not having the curse. Nothing's come the way from Secret Để right stream này che mất đồ. Đây đi. Minutes, so expect that shard pretty soon for Mott. Storm thọt quá. It is really important to have. Yeah, Golem is dead, but it's okay. Cái quả con bắt đầu nếu mà né đi farm được cái tốt thì mà tự dưng lại bị nó thằng Batum nó pick cho 2 quả đau quá. Sorry, you were asking about the silver and tiny? Yeah, when do you prioritize Đây, the bắt shard? Because I feel like it is quite important. Good question. I think probably now that you had these 2 kills that you just got, you might want to get the silver edge first and keep the snowball rolling. I think if it's less of an active game from you where you're just more farm centric, you get the shard. Game cuối đánh cẩn thận nha. Under these conditions, I would imagine you will finish the silver first so we can just find. Tiền cả 3 triệu của người ta. Toronto Tokyo picks up an orchid, by the way, so a little bit later one didn't prioritize it first. Obviously, we talked about the Yules on Toronto or on Nisha. And the BKB. Yeah, he has to go for the backline. It's got to be like an Elder Titan or something. He kind of has to Orchid Shadow Demon when the save comes out, right? But Puppy does have a Ghost Scepter, so he can't solo kill him anyway, and Sven can't kill him either. If Puppy is quick on the Ghost, he can counterplay a lot of the stuff that Team Spirit offer up here from their team fight, except the Skewer, of course, which will get him killed. So you can Orchid Skewer him. That's a lot of stuff to use just to set up for the 5, though. And any other target can potentially be saved or at least delayed by Puppy. Storm can't solo kill Lina with the Orchid anymore as Nisha got the BKB. Obviously been playing from ahead against the Storm the whole game. Boom. If Storm wants to solo kill Lina, you need to get that Orchid before that BKB time. Yeah, mà tụi 20 rồi. Conceding push at this point by playing the bottom half, and Spirit will say thank you very much, get an Aegis on their Storm. Very important. Probably the best hero in the entire game to get the Aegis, but it is a hero that has not that much net worth, so it is a bit of a trade-off actually this game, I'm surprised to say, just because the net worth on Yataro is crazy high right now. Matu cleans up the wave. He did get the shard first. Okay, so has no shard in tow, so the tree is going nowhere unless he wants it to go somewhere, Cinderin. Yep. There's Nisha working on the Shadow Blade now, so from Secret's perspective, is it just, I was going to ask if they're going to wait out the Aegis, but it looks like Matu wants to at least get some, I was going to say chip damage, but not with Tiny. Bắt đó. Because in the area, Bắt đó. it has this curse available, but needs to find a target next to Tiny so that Matu kills a teammate. Friendly fire is definitely a thing. Oh, it's going to get a deny out of that. I don't think Spirit are too happy with this. They TP'd down multiple heroes and they didn't even get to mount the defense that they were trying to set up. And they will now have to just back off and go top. So, at the very least, the deny, probably a little bit of thêm máu cơ. a little thing going their way. Not too great, but Hags online. We have the wolf bite. Nhìn ba nó cũng Thôi sao? Scepter xong rồi. So, Matu did PSG LGD Chó đá incoming. that game yesterday? I don't Chó đá. think they were against it, right? Chó đá. So expect if Elder Titan is also in the play together with Lyke and Tiny, that the Tiny will ignore all the armor too, effectively dealing pure damage as a wolf Sợ bị bắt đi. with a tree. Về đi anh ơi. Rồi. Anh ơi, ôi thôi, đứng. Xong rồi, ở đây, ở đang cứ.
Đi rồi, đi rồi. Mày. Ôi dồi ôi, con chó đá kìa mẹ ơi. Sợ. That's a tail and a tree somewhere, Cinderin. Yep, hidden. Not sure where he... In the depths of his bowels, probably. He has a very big mouth. Probably coming out of his mouth, yeah. That's what I would imagine, at least. Lore-wise, it makes a lot of sense, you know? Ui dồi. Ui dồi. Ui dồi. Sợ nhở. Looks like Secret will still want to make another move here. So they didn't really accomplish much with that first shapeshift or the first wolf bite. It's up again in 40 seconds, but at the very least, for Secret, Team Spirit aren't really progressing on the map. They still haven't taken the mid-tier 1 25 minutes in. They're not really opening up that much. So the obvious play for them is to go top, which is now being marked by Yotaro. He wants to go there. Has to be really careful, though, with the flank angles that Secret's lineup can find in that area. I'm over here. That is expiring in 10. Storm đáng nghe lên cái Aeonix hơn nhỉ? Lên BKB nó vẫn còn tục chết mà. To lên cho nó nghe chứ không. Going the way of Toronto, Tokyo. Aegis for another minute and 40. Yeah, and they're trying to get, just want to wait for that. They only have one tower to the name, like you're saying. So this Aegis, it feels like more of a denial at this stage. You only basically get a tier 2. I mean, the tier 1 is still up for Team Secret. But you can see Matu picked up a blink dagger. Not sure if Spirit has seen this yet, but you have a double damage now with shapeshift, and it could be a blink reveal for Matu. I saw this yesterday. I think we've seen this many times. It did a lot of damage. All right, here comes the Wolf Rock. Ui rồi, ui rồi, ui rồi. Ui rồi. Chạy lên kìa, nó còn DD nữa. Ui trời ơi. Tôi thấy cảnh tượng này rồi đúng không? Cảnh tượng này có thể nào? Ui rồi ôi. Ôi. Sợ quá. Có được rồi, có được rồi. Ui, cái gì? Xong sao nữa? Xong sao nữa? Sao? Ôi dồi. Ui, tí chết nhá. Chó đá. Được, Smack. Được. Hay quá. Làm sao? Anh tao được. Hay quá. Ôi ôi. Hay quá cho tôi rồi. Where are you now con chó đá? Ui giời. Ui rồi, hay quá. Ui. Nghe đồn chó đá là bồ đam. Nghe đồn chó đá double đam. Alo. Alo. Trời ơi. Ấy. Bất ngờ chưa mấy thằng ẩn mật giáo. Ui. Hay quá. Yagu vừa nói Secret Win và Secret Full Combat luôn là sao hả Yagu ơi? Quá. Ẩn mật ngáo. Đúng rồi các bạn ạ, ẩn mật ngáo. Ây da. Nghe đồn chó đá. Nó vẫn chưa lại. Cái AP ghê thật. Quả đấy nó bình tĩnh nhỉ, nó đi AP đâu, nó không party nữa. Nó biết là siêu nhân đến rồi. Superman đến rồi, nó không party. Captain Sven. Spirit Soldier. Outpost being taken will be successful as Team Spirit are fully smoked right now. Matu finds a big item here.
Ê, combat. Beyond this. Ai da. Ui. Khó, đó là spell thôi. À, cái on this ta hại quá. Cũng được. Một. Còn đó thôi. Ok. Hơi sợ nhờ. Cái on this của đấy ta hại quá. Nên vào sau. Không nên vào thằng đấy. Mất nhiều thời gian với nó quá. That demonic purge just ruined the Sven's fight, and they burst him down. That was some solid spell casting from the rest of Spirit, though. That could have gone way worse. There was a good curse onto the Lina to at least salvage things somewhat there for Team Spirit. So TÄI pushing at the top lane now, as we do have shard online for Zai, so the Wolves. Mirror gets stopped mid. Spawning. This could be a setup. Ôi. Okay. Underhide is available. The force staff from Matu, but Mày. Thôi. Bây giờ kịp. Ui. Hay. Hay quá. Nhưng mà không. Cho đá chết rồi. Cho đá chết. Theo, chết. Rồi, thêm chó thật. Chó thật chết. Chó đá. Này, Corky này, chó Phú Quốc này. Rồi. Hai con chó chết. Con chó con chạy về. Có 3 con chó thì chó con chạy về. It was the tiny of Matu. The second he blinks in to go for the Avatos combo, he immediately gets offensively force staffed. And that puts him out of position. It doesn't only save Mirror, but jeopardizes Tiny, and they do end up getting the kill in the end. That was sick. Chó con chết này. Chó con? Ủa chó con? Con làm gì đây? Ôi. Chó con này. Ác quỷ này. Về thì về chứ còn đứng chiêu. Kiểu thằng Tùng ấy. Như thằng Tùng ấy nhở? Sao bạn thấy nghĩ tới. Đứng nghịch. Sao chết rồi chửi. Ai bảo mày nghịch. Rồi. Làm con Roba anh ơi. Làm con Roba. Lina, cái gì ông đi Sam gì đây? Ấy đúng rồi, làm con Roba chuẩn rồi. Người anh em của Baron Roba. Này thành ra Toron nó chẳng nó thích một carry khác nhau rồi đấy. Hay nhờ. Cái gì đấy là cử điệp viên vào đó. Thế là không được. Vẫn nên chết quả Rosan ông IG ông VG đánh nhau xong không ăn. Quý nó buồn cười. When they initiate together. Yeah, and he's had that shard for a little bit on Sven, so it can dispel like Yules and whatnot. Pretty helpful for killing Nisha specifically, actually. As Matu is in wolf form again. And 9k lead for Team Spirit. They have a pretty firm grasp on this game, Cinderin. Can Secret come back? Boom. Yataro jumps in. Puppy, that's the Eon Disc again. Ghét thế nhỉ? Thôi. Úi dồi bay. Lại đi con gốt. Rồi. Chó con. Is going to be on cooldown for quite a while now. And Yataro wants to make use of this god strength. It is running out though. Quả này chắc là rất chó ra sân bay luôn rồi.
Má chó chạy ra sân bay cho nó nhanh. I would assume he want to be ulted in most of these cases. Yeah, for sure. So there's a small window. There's a lot of risk involved with having the Sven hit the tower when you're playing against Blink Toss, right? Like it's kind of the skewer problem that we've seen teams run into in the base as well that you are facing. Yeah. The wolf is a hunting. Đấy, bắt đầu đấy, lại hóa chó để tìm người đấy. So Toronto Tokyo should be able to react in time as long as he is not under a ward, which he is right now, but he will fight that one. And Matsu will redirect his attention. Mira, người anh em. Hay. Đặc. Hay. Easiest money in my life. Cái. Either way, he gets out, makes the right read. And look at the bounce back from Toronto Tokyo. Look at his net worths in there. Nào, giết xong chó con chat on easy game nào. Đúng rồi. Stay down. Cày đi. Một năm một trứng nữa. Ô. Ta nghe vào mặt địch. Chắc là bắt dog. Bắt dog. Dog giết dog sát. 11k rồi. Ôi rồi, chó đá. Rồi xong. Chó đá. Sao nữa? Sao nữa? Muốn làm gì vậy? Ok. Muốn làm gì vậy chó? Ui giời. Easy game. Chó ơi. Ui da. Không nhưng mà úng vào vẫn còn phi được ạ. Hay đấy. Đánh nó cũng mệt đấy. Đánh con đấy cũng mệt đấy. Có Rosan. Hai. Hay thế nhỉ? Đây là cái BKB. Đã. Các bạn ơi, đẩy trụ một boss đấy các bạn ơi. Cái trụ nó còn sống, còn răng kìa. Từ nãy giờ quên. Quên nhỉ. Úi rồi, còn Arcane. Cảm ơn em luôn đấy. Muốn chứ. Ít nhất là muốn phải bằng cái bọn kia phải bye back. Vào thẳng con gà. Ui. Vào chứ. Hay. Ui đẹp hay quá. Hay quá, đẹp luôn. Hay quá, collapse rồi. Thề, năm nay vote MVP cái giải này tôi vote thằng này. Đánh hay dã man. Đánh hay dã man luôn đấy. Magnus Grandson, Magnus Zit. Hello Yailin, hello. Phải không Yailin ơi? Lại hóa ra lại phi ra, nhưng mà nó có cái game rồi, nó nhìn thấy rồi. Ây da, collapse rồi. Ăn gì mà đánh hay thế? Sau giải này. Ôi. Ui da. Ai da. Sau giải này cho nó biến cái hút lên của con Magnus từ shot thành scepter mất. Chắc thế. Cái này tổng á. Cái skewer của nó Bỏ. không hay cho lắm. Nhập cái shockwave. Cái shockwave ấy trả ra cái gì ạ? Very quiet game from him as well on the ET. Very low net worth. He's not very farmed. Hasn't been involved in too many kills. It is a difficult ET. Trận này Titan không thấy có hiệu quả nhỉ? Titan mấy trận trước nhìn sợ, Titan trận này cứ kiểu gì? Yếu. Titan thấy game 1 đánh ấy hơn rồi. Game 1 con Titan nó kinh khủng lắm man luôn đấy. Bên kia cứng vãi, vào bọn kia đâu làm được gì. Tầm này
Spirit đánh thế này 5 game sau bọn LCD nó ban bắt hết hết. It's also, if you think about the way Secret prioritized these heroes, I think having all the golden puppy has been massively impactful. I think his net worth has been put to really good use. But in some of these strategies we've seen from PSG LGD where they play a 4 Elder Titan, he ends up having an Aghanims and he just becomes a fourth core. That's just not the case for Yapsor here. He doesn't ever have the opportunity to really go in and get much done. Maybe he doesn't feel like it was an option anyway because of the hero matchups. Like maybe he just thinks it's too hard against Wyvern, Sven, and Meg to ever do it. Puppy has definitely survived through a lot of this, but Ủa? Đấy đúng rồi, anh lên cái Aeonix là đúng rồi anh ơi. Thui, nhầm rồi, nhầm hàng. Lỗi, họ. Oh nice. Hay quá. Quả úm hay quá. Quả úm hay quá. Ôi rồi. Gò. Spirit hay quá. Alo, ẩn mặt giá rồi. Alo. 3 Rampage. Hay quá. Chó con. 3 Rampage. Đẩy thẳng luôn. Quá hay. Được. I'm dead. Gaga. Hay. Hay quá. Đánh hay quá. Collapse hay quá bạn ơi. Rồi nhá, 5 game ban Magnus nhá. Matu. Hay quá. Trời ơi. Không, phải là game một thả Magnus. Không. Đánh kiểu Ôi, mà tùm cay. The storyline, it just feels like it's such a repeat story of TI6 and TI8 with DC and lôi cả chó bố vào cũng không ăn được. Ba con chó ngọng. Ba con chó ngọng. Hay quá. Đấy, thích anh Toronto Tokyo này rồi đấy, thích anh Yatoro này rồi đấy. 3 Rampage luôn mà. 3 Rampage. Nhiều nhất trong lịch sử là 2 cái mà nó được 3 cái rồi đấy. Được. I remember that vividly. We'll see if it's a repeat performance or not, but hay quá. Anh thử chạy vào farm tí nhỉ. Có phải kêu không ta? Sửa bài tí đã. Đợi. Bạn đặt mi đi, bạn tới đặt rồi đấy. 5:30 bạn ạ, còn lâu, cả tiếng nữa nó mới đánh mà. Tiếng nó đánh mà đấy thì Phải tranh thủ sửa bài cái đấy. Tè. Quá. Tắm cái tối coi nào. Tí nữa đánh con Star phải không nào? Nha không xem đâu. Mà xem chung kết luôn nha, không xem. Free talk đi. Ok, free talk thì free talk, lát nữa gặp lại. Tí xem thì em hú. Đấy đây. Xuống kênh này luôn nhá. Ok. Yeah. Ok. Không biết. Bảo xuống kênh này. Bảo xuống kênh này đấy. Free talk. Nói gì bây giờ? Hỏi anh bất kỳ cái gì anh muốn. Anh sẽ trả lời được những cái gì mà anh trả lời được. Từ anh mới kiếm là mấy cái nhạc nền hay để tranh thủ mở thử. Có như mở thử nghiệm nhạc luôn đúng không? Music. Đâu rồi ta? Pum. Stream access. BGM. Bài này là bài gì ta? Có tải mấy cái bài này anh download toàn tên tiếng nghe này cho tèo.
Muốn nghe Carol muốn nghe nhạc gì anh search xem để nghe thiên hạ đồn có kèo bao có nitro hỏng kèo rồi phù thủy ạ. Bởi vì cái đội mà anh bet kèo vào ấy, đội ấy thua rồi nên là không làm gì được. Để xem mọi người muốn nghe nhạc gì, nhạc lo-fi hay là nhạc có nhạc dance hay nhạc hay EDM nhé. Muốn nghe EDM trên stream. Tại tầm 1 tiếng, hơn 1 tiếng nữa chung kết mới diễn ra ấy. Chán chạy. Thực chất thì đấy là đội An thích nên là An để cái kèo đấy. Tuy nhiên thì với cách đánh của đội An thích thì nếu đánh hôm nay thì nó chán quá. Thì tầm cái rồi xem chung kết tiếp. Ok, hẹn gặp lại bạn trên stream mình nhá. Chúng mình xem chung kết tiếp. Đúng rồi, An cứ để stream đến hết giải luôn. Bây giờ An kiếm GB muốn nghe nhạc gì, nhạc còn năm nay thôi không nói nữa, năm nay không nói nữa. An cũng buồn lắm nhưng biết làm sao bây giờ. Team mình thích đánh bạc nhật kiểu vậy thì mình không khen được. Kiếm tên là một chuyện nhưng mà An phải xem cái nhạc đấy có phù hợp để An bật trên stream không nữa. Bởi vì nhiều khi nó là bản quyền đấy nên là An không dám bật. An bật là An bị bong luôn. An mở Ed Sheeran lên là An bị bong luôn đó. Để An thử search bài của Caron xem nào. Provided by YouTube. No. Tất cả các nhạc có chữ no copyright nha, hoặc là royalty free. An không mở được bài của Caron bởi vì bài đấy được có bản quyền. Provided by YouTube by Idol Amen rồi. Not bad, An mở lên là bị bong đó. Không, bởi vì An bắt buộc phải dùng nhạc no copyright sao hoặc là royalty free. Trừ khi là An được sự cho phép của ca sĩ hoặc là nhạc sĩ đấy đúng không? Nhưng mà cái điều đấy xảy ra gần như là không thể. Trừ khi là mình quen biết người ta hay là mình làm bằng cách nào đó mà người ta cho phép mình làm. Không, nói chung mọi người chắc nghe nhạc EDM nhé. EDM hay là trance. An thử search xem nào xem có cái nhạc nào nó mình mở để mình quẩy được không? Từng. Nói chung là cái tục lệ mà xem giải này nó với An thì nó diễn ra 6 năm nay rồi. Nên năm nay chắc chỉ khác duy nhất là An xem trên stream chấm hết. Còn lại An vẫn như vậy. Lemon cake. Anh chơi Dota, anh chơi lâu hơn thế, anh chơi từ 2010. Anh chơi từ ngày mà Dota cho phép mời còn gửi key để tham gia chơi thử á. Tức là cuối 2011. Nhưng mà đến tận 2013 An mới kiểu chơi thực sự ấy. Chứ còn lúc đầu chỉ là kiểu chơi cho biết ấy. An search lemon cake Carol ạ. Công thức làm bánh lemon cake siêu ngon. How to make a homemade lemon cake. Lemon drizzle cake bake alone. Tôi chỉ xem giải thôi nhưng không biết chơi. An biết rất nhiều người như kiểu Don nhé, là mọi người tuy không chơi nhưng mọi người xem giải mà mọi người vẫn gần như là hiểu được chuyện gì đang xảy ra ấy. Và An cũng rất là nể mọi người ở vùng đấy ấy, bởi vì An không hình dung được cái việc là mình xem mà mình không có chơi bao giờ mà mình vẫn hiểu được ấy. An công nhận là An rất là nể những bạn như Don luôn. Bởi vì nhiều khi An chơi 7-8 năm nay nhưng mà nhiều khi vào combat An vẫn không hiểu chuyện gì xảy ra ấy. Nên là mọi người mà hiểu được cái
cái diễn biến trận đấu ra sao và mọi người nhớ được tên skill hoặc cái gì là An rất là nể. Và Diablo giờ là có bị bắt kill không ta? Thử xem nào. Royalty An không tìm có tên ca sĩ không hả Carol? Một là tên ca sĩ, tên bài hát hay gì đấy, chứ còn Lemon Cake này An không nghĩ là tên không để sợ. Oh no, Q 118. Ai à? Để search thử xem là có list nhạc EDM NCS playlist. Ok. Cái gì mà tên tiếng Hàn này? Câu hỏi giữa Dota và Diablo, An thích cái nào hơn? Wow. Chibi. Sao Chibi ác vậy? Câu trả lời là An sẽ chọn Diablo. Lý do An chọn Diablo bởi vì An chơi Dota vì bạn bè An chơi cùng. An luôn luôn có quan niệm là nếu như mà một ngày mà bạn bè An không chơi Dota nữa ấy, thì An cũng sẽ không chơi Dota nữa. Nhưng mà Diablo bình sinh nó là một cái game single play nên là An sẽ vẫn có thể chơi được. Nhưng Dota thì thực sự chơi một mình không vui mà chơi với bạn bè ấy, và bạn bè là lý do An chơi Dota ấy. Nên là An sẽ chọn Diablo. Mặc dù là An khá chắc chắn là cái lượng thời gian với cái số tiền An bỏ vào Dota nó cũng không phải là ít. Nhưng mà đấy là câu trả lời. Ủa? Faded của Alan Walker được là nhạc copyright hả? Nhạc no copyright hả? Oh. Bất ngờ nha. Đúng rồi, Dota chơi với bạn sẽ làm gì đúng không? Mở được nhạc này, hay quá nhỉ? Tưng. Để An search. Lemon Cake royalty free music. Oh. Please check the copyright explanation again before downloading the music. Okay. Free range of use YouTube, including like Kakao TV, Facebook. Precondition for free music display source and link with user video description. Limited to advertising revenue, subject to certain subscribers or views. Okay. You can recreate lyric, remix or cover songs. Okay. Game application. Game applications, advertisement, web drama, website, and competition available for paid use. Anh mở được. Để thêm mở thử cái bài của Carol bảo nhé. Nghe nhẹ nhàng nhỉ? Yeah, đúng rồi. Don nhắc cái đấy anh cũng nhớ cái vụ đấy rồi. Anh cũng nhớ đến cái vụ là hồi xưa rất nhiều ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng họ xuất thân từ NCIS nên là nghe rõ không? Có bị nhỏ quá không?
Nè, để mở to lên tí. Ok chưa? Đây là bài khá là chill ấy, nên là nghe nó bị nhỏ hơn bình thường. Tại chơi Team Fortress 2 nên là mấy cái loạn quen rồi. Yeah, An cũng rất thích Team Fortress. Chỉ tiếc là An không có, hồi đấy An không có dành nhiều thời gian hơn cho Team Fortress. Nhưng mà yeah, Team Fortress là một cái rất là vui. Sẽ ổn không? Chưa nghe hết mà, cứ nghe từ từ để xem. Nghe nhạc này chill để chơi mấy cái game nhẹ nhàng, nhưng mà nó hơi An nghĩ là nó hơi nữ tính quá so với An. Solo giao TF2 không bạn? Bạn ơi, vào đây bạn ơi. Down game về và chúng mình làm kèo ngay bạn ơi. Tinh tinh tinh. Solo spy. Yeah, spy cũng vui. Lumberco butter. Blue crumble butter. Tìm. Sao bây giờ tự dưng biến thành stream review nhạc nền à? No copyright sound music. Oh, ok. Nghe hết bài này thì rồi anh sẽ thử nghe bài Blue crumble kia. Kia còn 82 người nữa. Vậy là hết đúng không? À, vẫn còn. Tưng. À, không ngờ có ngày mình phải ngồi mình đợi xếp lót để vào chơi game ạ. Yay, spaghetti sắp đến rồi. Ngồi tìm nhạc cũng được. Yeah, nếu như mọi người có cái bài nào recommend An dùng làm nhạc nền thì cứ gửi. Thực chất thì An cũng có một trong những cái An hay thích làm trong lúc rảnh rỗi là An hay tìm nhạc nền free để mình chạy cho stream ấy. Thì An cũng có một list của An rồi, nhưng mà kiểu tất nhiên mình vẫn phải luôn muốn mình mở rộng ra xem là mình có những lựa chọn nào khác. Vì nhiều khi nghe lại một bài nó cũng nhàm. Nhưng mà phải công nhận Spirit đánh với phong độ này thì An muốn sẽ có một kèo căng thẳng giữa Spirit và LGD. An không muốn là cái game nó quá một chiều. Ok, để nghe thử bài Luke Rambo này nào.
Pha với mọi người. An xem nào. Để mà nói thì trên Discord của An có rất nhiều bạn gái đẹp. Và An rất may mắn là đôi khi cứ mỗi ngày tỉnh dậy ấy thì được lại được ngắm những cái tấm artwork mà mọi người vẽ rất là xinh đẹp ở trên stream, ở trên Discord. Bro. An vừa nhận được tấm này của bạn Onika Himaru. Bạn ấy là một thành viên khá là lâu đời ở trên Discord của An. Tuy là bạn ấy rất là ít hoạt động nhiều, nhưng mỗi khi bạn ấy xuất hiện thì bạn ấy sẽ luôn có một cái gì đấy để gửi cho An xem ấy. Và An rất là cảm kích với cái việc đấy. Tính tiền và upload bằng video ASMR. Ok. Nhận ạ. Ao trình quá thì nó lại không vui. Đúng rồi, An muốn Spirit phải quẩy nhất phải 2 đều, đúng không? 2 team phải 2 đều thì nó mới đã. Chơi game này mà bật nhạc nền thế này buồn cười quá. Với An thì Diablo là một game rất là chill. Không biết với ai mọi người nào chứ An kể cả đang trong trường hợp khó nhất của game thì An vẫn thấy game rất là chill, nên là nhạc này khá là hợp với An để chơi Diablo, đúng không? Đi giết quái vật và chill nhẹ nhàng. Ok, An nghĩ là An thích bài Battle này hơn là bài Lemon Cake. Ê, nó có một list của Lucambo này, thử nghe nhé. Ồ, cái list này tên dễ thương ấy, tên đồ ăn ạ. Bread, onion, chocolate. Xong rồi tên rất là đơn giản, kiểu everyday, tower, brunch, cafe, daily, holiday, apricity, autumn, kitchen, imagine, I always love you, forest, wedding, cream, jam, break up. Ủa, tức là sao bài có thể tên break up ta? Nespo, hello Nespo, chào mừng bạn đến với stream của mình. Don, thực chất thì bởi vì hôm nay Don mới lần đầu tiên biết An ấy, lần đầu tiên xem stream của An ấy, thì An nghĩ là Don nên dành một chút thời gian để xem những cái stream tới của An. Nếu như mà cảm thấy phù hợp thì An sẽ mời Don vào trong Discord của An, bởi vì server Discord là server private, nên là nếu mà mình vào thì mình cũng nên biết là mình vào cái server của ai, đúng không? Còn 43 người nữa. Tranh thủ để cho mọi người xem một số tấm artwork mà An có được ở trên Discord. Nhiều tấm đẹp lắm. Lâu quá, nhầm. Thế là thực chất thì bởi vì đáng lẽ là game sẽ không bị cái hiện tượng phải đợi người chơi này ấy, nhưng mà bởi vì Diablo Resurrected là một dự án remaster về đồ họa, thế là đâm ra những cái mà cái cũ kỹ của hồi xưa như là cái hệ thống server ấy thì game không được nâng cấp. Thế là đâm ra game bị quá tải bởi lượng người chơi quá là đông. Nhà sản xuất chắc cũng không nghĩ là cái việc nhiều người chơi đến vậy ấy. Thế nên là bây giờ cái cách chống cháy của nhà sản xuất đó là họ giới hạn người chơi vào trong server cùng một lúc. Thì như vậy nó sẽ giảm tải cái cường độ mà server phải chạy ấy trước khi họ nâng cấp ấy. Thế nên là biết sao giờ. Tấm này... Ủa? Tấm đâu ấy? Đây à? Đây là tấm này của bạn Annie. Bạn Annie này là bạn... Hiện tại là bạn ấy nhỏ tuổi nhất trong server của An, nhưng bạn ấy vẽ cũng rất là cute.
Antaka đúng rồi. Anh đang tính để cái này làm avatar. Yeah. Cái gì? Ấy, cái gì hả Chibi? Không, anh sẽ không để lộ tấm Halloween của Chibi, anh sẽ để đến ngày cuối, đến đúng ngày anh mới dùng cơ. Tớ mới đẹp. Tớ mới nhỏ nhất nhé. An với người tuyết nhé. No! No! Tân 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 tân. Có một tấm của bạn Chibi trên kênh chat mà An rất thích. Mà An để... An không giấu là An để làm hình nền điện thoại của An. Tấm này là tấm hình nền điện thoại của An. Đây... An để tấm này làm hình nền điện thoại của An. An chưa bao giờ để hình của mình làm hình nền điện thoại. Tuy nhiên thì riêng với tấm này thì là ngoại lệ. Chả biết được, nói chung An nghĩ là tấm này nó rất giống An ở ngoài đời ấy, ở một góc độ nào đấy ấy. Nên là đôi lúc kiểu, tất nhiên là trong quá trình mà mình làm VTuber thì được sự ủng hộ của mọi người thì mình cảm thấy là mình yêu bản thân mình hơn ấy, mình biết trân trọng bản thân của mình hơn ấy. Thế nên là kiểu nghĩ là hay là thôi mình cứ để cái hình này đúng không, để mình nhìn lại là mình biết là có những người ủng hộ mình ở trên stream ấy, thì mình cũng phải nên biết trân trọng bản thân của mình hơn. Xem nào, một tấm nữa mà An cũng rất thích là An để làm hình nền ở trên Discord với cả máy tính màn hình thứ hai của An, là tấm này. Nét được bạn giới thiệu tới An. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn bạn. Đây là tấm của Mikey vẽ cho An. Tấm của bạn Mikey vẽ cho An. An rất thích tấm này, nhìn nó rất là nhẹ nhàng. Chân ai cơ bắp thế bạn? Chân người ta đấy bạn, sao bạn lại nói thế bạn? Một ai ngồi lên đùi ai đấy, đùi ai biết, đố mọi người biết. Chim không để ý giờ, trời ơi. Vì An có thông báo đâu nên là không biết. Đúng rồi, không sao cả GB ạ. An không thông báo mà. Ok, đồ ăn chuẩn bị đến rồi. Đó, ăn gọi là Oromi à? Aromi đấy hả? Oromi. Tấm ăn dê hả? Tấm nào? Ăn cốt đấy hả? Để An share lên cho mọi người xem tấm ăn cốt.
Yeah, ăn chưa? Ồ, bạn ấy lưu tên mình là ăn dê thật à? Bạn ấy lưu tên mình là ăn dê trong cái tấm ảnh thật ạ? Đây, ăn dê đây. Ăn dê đây, của TK. Chứ thì ăn chưa có nhiều ăn chưa có nhiều dịp tương tác lắm với bạn TK quá, nhưng mà bạn ấy cũng rất tốt, bạn ấy vẽ cho An cái tấm này. Phương Thảo vừa thấy bài giới thiệu của An trên Facebook liền bay qua đây coi thử. Cảm ơn Phương Thảo rất nhiều, chào mừng bạn đến với stream của mình. Đã một chút xem tài xế đi đến đâu rồi còn ra đón chú tài xế. Buồn cười lắm nhá. Mỗi lần An rất thỉnh thoảng An hay đặt đồ ăn ấy, đặt đồ ăn ship ấy, thì cái đường của nhà An, cái nhà của An, nhà số nó rất là dễ kiếm. Thì khi mà đến cái đoạn ngã ba đấy ấy, ngã tư đấy, thì chỉ cần rẽ tay trái là đến nhà An. Nhưng mà bằng một lý do nào đó mấy anh tài xế lại cứ thích đi thẳng xong mà vòng ngược lại để mua đường hay đấy gì ấy. Nhưng mà anyway, đang một chút An ra lấy đồ ăn ạ. Be right back. I'm back. Thực chất thì cái việc An, đúng không, ngay bản thân ngay từ những cái mục đích tạo server Discord của An là để mọi người giao lưu với nhau, để mọi người sử dụng, thì quyền sử dụng của mọi người như thế nào là của mọi người hết. An không có can thiệp bất kỳ điều gì về cái quyết định sử dụng của mọi người, đúng không? Tức là mọi người muốn, miễn là mọi người tuân thủ luật lệ thì server nó rất là nhẹ nhàng mà, đúng không? An không có can thiệp bất kỳ điều gì về việc mọi người sử dụng server. Cứ miễn là nó đầy đủ tuân theo luật lệ của An thì không sao hết. An ăn gì thế? An ăn bạn Carol có bảo An ăn spaghetti nên An order spaghetti để ăn.
Thì không, thì ý An là cái quyền sử dụng mọi người sử dụng server Discord như thế nào là quyền của mọi người, chứ An không can thiệp. Ở đâu vui thì mọi người dùng thôi đúng không? An cũng vậy mà, ở đâu vui thì An ở thôi chứ còn đâu có bắt buộc mình phải ở một chỗ đâu. Ủa, bạn đoán bạn tắm chứ vậy? Nó tệ đặt ra để phá. Tùy. Thế thì cái việc tồn vong của server thế nào thì là 70% là do mọi người quyết định đúng không? Thì đấy là thì vui thì dùng, vui thì phá. Nếu như có một cái gì để nói thì An nghĩ là bản thân An là một người rất là An hơi hướng nội một chút, nên đâm khi nhiều khi An nhìn thấy server của mình hoạt động đông đảo ấy thì nhiều khi An hơi bị ngại vào á. Không phải là bởi vì An ấy gì, nhưng mà kiểu cái bản chất con người của An là An không có hợp với cái việc là nhảy vào một chỗ đông người ấy. An thì hay hợp với cái kiểu là ngồi ngoài hơn ấy, nên đâm ra là nhiều khi mọi người ở đấy mà không thấy An thì không phải là bởi vì An không có ở đấy. An biết là mọi người có tổ chức cái gì, An biết là mọi người có vui vẻ với nhau, nhưng mà bởi vì cái bản chất của An thì An không có dám tham gia mấy cái đấy, nên là An thường là An chọn cái lựa chọn là An ngồi ngoài. An không hợp với tất nhiên thì An không An có một cái suy nghĩ thế này là bởi vì nhiều khi á mọi người đang nói chuyện rôm rả đúng không? Mọi người đang nói chuyện rôm rả mà tự dưng An bước vào ấy thì An sợ là An sẽ vô tình phá hỏng cái cuộc trò chuyện của mọi người, hoặc là An sẽ rẽ cái cuộc nói chuyện đấy sang một cái gì khác ấy mà mọi người đang nói ấy. An không có, nên là An với cả một phần An cũng không dám tham gia, bởi vì An sợ là nhiều khi tham gia thì mọi người kiểu ngại ấy, không có một số chủ đề mọi người ngại, mọi người không nói ấy. Nên là An quyết định là An không can dự nhiều, thì tất nhiên thì cái việc An theo dõi server là An theo dõi server là việc An phải làm đúng không, bởi vì An là chủ server. Nhưng mà sẽ có một lúc nào đấy mà An có việc bận chẳng hạn, hoặc là An không có thời gian thì An sẽ không thể ở quay trực server mọi lúc mọi nơi được nữa. Nên là như An nói thì về cuối ngày server Discord ấy, cái việc tồn vong của nó ấy, 70% quyết định từ mọi người hết, 70% là từ mọi người. Nên là đúng không, như kiểu nó như kiểu là nên nhưng cứ thấy ngại. Ý anh là thì như Machi thấy ấy, nếu như Machi không có làm gì vi phạm nội quy đúng không, thì anh đâu có bao giờ anh phải nói gì đâu. Mọi người nên nhớ là mọi người vào đây bởi vì mọi người tương tác với nhau chứ không phải là tương tác với An. Thì An là chủ server, An là một cái lý do mọi người vào server. Thế nhưng cái đích đến ấy, cái hành trình, cái đích đến của mọi người trong server Discord là làm quen với nhau và tìm hiểu nhau, kết bạn với nhau. An chỉ như là một cái tác nhân thôi, cái tác nhân để cho mọi người đến
để biết nhau thôi, chứ An không phải là cái thứ mà quyết định nên mọi người có nên ở đây không. Đó. Cho nên là mọi người ấy, nếu như ai vẫn đang vui ở server, ai vẫn đang có quãng thời gian vui vẻ thì cứ tiếp tục. Đấy là niềm vui của An nữa, đấy là niềm vui không chỉ của mọi người mà là của An nữa. Nên là hãy cứ vui chơi khi còn có thể, đúng không? Thôi mọi người, nếu có tiếng nhai nhóp nháp thì xin lỗi, đang ăn. Đôi khi giờ cũng thấy là mọi người nó hăng quá thì mọi người rất là náo nhiệt. Anh sẽ nói thế, mọi người rất là náo nhiệt. Đó thì nó vẫn là niềm vui của mọi người mà, đúng không? Cứ thoải mái đi, vui khi còn có thể. Hello Toàn, hello. Để cái hình này đi. Anh quên tắt. Ring. Ăn đi. Nature. Đẹp. Ăn tập trung ăn đi rồi lên cũng được mà, không sao. Ai còn ở đây đến đêm mà. Không. Bạn Neko đấy là Tồ đó. Tồ hưu. Em đến với server để trò chuyện cùng mọi người nhưng nói chuyện với An là chính. Thì xin lỗi Machi bởi vì An chưa có nhiều dịp nói chuyện với Machi. Nhưng mà nếu Machi có muốn hỏi An cái gì thì cứ hỏi thoải mái. Chắc thì hầu hết thời gian thì lúc trước thì hồi server mới lập thì An hay ngồi ở đấy, An hay ngồi trong server. Nhưng mà khi mà bởi vì An nghĩ là mình nên có cái sự hiện diện của mình một chút đấy để server nó đã bị trống quá, nhưng mà An nghĩ là cái điều đấy bây giờ là không cần thiết nữa rồi. Điều đấy bây giờ An không có, An chỉ cần sáng thức dậy là lúc đấy mọi người ở trong server rất là náo nhiệt rồi, nên là không nghĩ là mình cần làm cái trò đấy nữa.
Yeah. Thì đấy nó mà việc server lúc nào cũng như vậy thì để mọi người sẽ tự mọi người sẽ tự có niềm vui với nhau. Thế như vậy An không phải lúc An không phải đứng ra để hò reo cái gì nữa. Con hát của Wolverine này khó chứ. An biết là mọi người chơi dưa, An biết chứ. An đọc hết mà. Bạn ơi, không đến lượt bạn đâu bạn ạ. 2 món đồ đó trị giá 400 đô thì không đến lượt bạn đâu. An biết là việc hôm nay Dương bị trêu, An biết chứ. Nhưng mà nếu giờ An mà can thiệp vào thì nó lại mất vui đúng không? Thế nên là An ngồi ngoài xem thôi. What the hell? Ủa, có cả vụ này hả? Kiếp. 6:30 là một vòng không? Không, anh đợi chung kết rồi anh đánh. Xem thôi. Mọi người, đây là lúc mà mọi người đang have fun với nhau đúng không? Đang có những cái trò đùa với cả có thời gian vui vẻ với nhau ấy. Thì tốt nhất là An không nên tham gia. Không bán đâu nhá, bơ em đặt là em dùng chứ em không bán đâu nhá. Người ta phải biết kinh doanh lâu dài, người ta phải biết nhìn vào cái tầm nhìn xa ấy nhá. Đầu tư vào một thứ để có nhiều thứ. Sao là phải bán cái đấy? Đúng không? Bây giờ phải nghĩ là một cái bơ làm ra 3 cái bơ chẳng hạn. Rồi phải ăn đó. Phải chơi nó ăn đó. Tập trung ăn đó. Chơi là quên mất không ăn. Đúng không? Như em đầu tư cho con Paladin của em bây giờ quá xuất sắc. An có chơi game FPS nha. Cái lý do duy nhất mà An không chơi quá nhiều game FPS ở trên stream là bởi vì những cái game An chơi thì thường tốc độ nó rất là cao ấy. Nên An sợ là nó sẽ làm cho mọi người bị chóng mặt ấy. Nên là An sẽ chơi nhiều game FPS hơn trong tương lai. Hiện tại thì An có chơi Apex Legends là game bắn súng chính, game FPS chính. Đấy là tên gốc của Tổ dạ. 4 phút nữa mới đánh rồi. Game FPS thì An không hợp với Valorant, không hợp với CSGO. Nên là An không có xem. Không chơi. Chuyển sang màn hình này. Đấy, để nhà cho nó nói hơn đúng không?
Không sao mà, mọi người từ từ nhớ. Tối nay mọi người ăn gì ấy? À, không xài model nữa hả? Ăn lời. Ăn lời. Không, tại vì model thì hơi vướng. Hơi vướng lúc xem giải ấy, để ăn để cái mặt này cho nó nhẹ nhàng thôi. Ôi, ấn nhầm. Sorry, ấn nhầm. Ok. Làm như này cho nó compact, cho nó tiện. Ủa, đang free talk hả? Anh đang đợi đến trận chung kết đấy. Thì nữa anh sẽ thay cái hình đấy chị Bịa. Thì nữa nhé. Đang ăn. Nhạc của Carol à? 7/10 hay, nhưng mà anh không nghĩ là nó phù hợp với anh cho lắm. Đang ăn. Hello Surin. Hôm nay anh stream xem giải nên là không có content gì đâu. No, đừng đứng lại nữa. Rồi. Hôm nay anh xem giải của Dota. Bún ốc. Đó mà không ăn bún ốc. Bún ốc ngon. Nó mà ăn không ăn bún ốc. Vậy tí 8 giờ anh có stream nữa. Anh sẽ stream từ giờ đến khi mà game hết thôi. Đến khi mà hết trận chung kết luôn á. Tức là anh cứ ngồi đến bây giờ cho đến hết chung kết luôn. Không có tắt stream luôn. Các bạn là chuẩn bị ăn cơm thì trước mọi người ăn cơm ngon miệng. Vì ăn nó cũng đang ăn. Hôm nay trông hơi phì nhiêu, đúng rồi. Phì nhiêu, nhìn bà ghét không? Donald Trump trên Spirit là một ăn 4 kìa anh. Bạn ơi, đời là mấy khi bạn ơi. YOLO. Có gì thì cứ bảo là cái ông VTuber nào đó bảo bạn ra đê được. Chơi đi bạn ơi. Nếu được đến 5 game thì chắc cũng phải đến 12 giờ đêm. Cũng tùy đúng không? Cũng tùy xem là cái cường độ game, nhưng mà anh nghĩ chỉ có một trong hai thôi ấy. Bởi vì LGD áp đảo lắm. Một tin vui đó là hôm nay anh đã mở được đêm qua anh mở được community post. Thì nói đơn giản như là nó là một cái mạng xã hội nhỏ nhỏ ở trên YouTube đúng không? Thì đây là một cái lợi, cái hay. Bởi vì anh có thể update lịch stream không những ở trên Facebook mà còn cả ở trên YouTube nữa. Thì nó ok, nó sẽ tiện hơn cho mọi người. Bởi vì nhiều khi nhiều bạn không có theo dõi Facebook nhiều nên là mọi người không biết là anh stream. Để có lịch mà update thì người ta biết là hôm đấy người ta muốn stream gì thì người ta post lên trước mấy tiếng. Sao ấy, chờ đánh tranh miếng ăn em nào. Đừng roast người ta trên này. Anyway, khoe artwork tiếp.
Tấm này đây là một tấm An sẽ nói là đơn giản và hiệu quả. Đây là tấm An cháy nách của bạn Machi vẽ ở trên Discord. Đây cũng là một tấm An rất là thích. Cháy nhức nách. Nhìn nó rất là đơn giản và hiệu quả. Đó, khi mà bạn không biết vẽ tay máy của An như thế nào, hãy vẽ như Machi. Hai cái que cắm vào nhau rồi xong. Thế rồi, bột mì nhiều quá. Ngon nhưng mà nhiều quá. Không biết con hết rồi không? Nó có một slot để ngủ rồi sao? An Cyberpunk 2077. Cứ bảo chơi cái game đấy mà An chơi rồi, An hoàn thành game rồi, nhưng mà An chơi chắc trong phần emoji construction. An đang ở trong emoji construction đây. Cái đấy hả? Để An suy nghĩ đã, để cân nhắc. Bởi vì slot emoji của server còn hạn, còn có hạn. Phải cân nhắc chứ. Không, An sẽ không gọi là cyberbug. Để quá trình chơi 33 tiếng chơi Cyberpunk của An, nó không có gặp bug gì cả. Nên là tùy từng người á. Not me. Anh không biết là những cái round khác của game thì có bug hay cái gì nhiều không, nhưng mà anh chắc chắn là nếu anh quay lại thì game sẽ ổn định hơn rất là nhiều. Anh chơi game từ ngày đầu tiên luôn á, bởi vì pre-order game từ cả 1 năm trước. Game ra vào An chơi đúng lúc game mới ra. An pre-order cả 1 năm trước khi game ra mắt á. An đang ăn gì á? An đang ăn spaghetti. Đã tí ăn cho bảnh lên cho. Ý cho đâu. Cái hình này bị tóm ạ. Đấy. Tùy người hợp chè, tùy người mà. Anh nghĩ là cũng một phần phụ thuộc vào cấu hình máy của từng người. Như kiểu An chơi thì An chơi với Ray Tracing on ấy
thì không có vấn đề gì cả. Nhưng mà cũng sẽ có một số chỗ mà drop FPS khá là lớn. Nhưng mà An nghĩ là do máy An không đủ trâu ấy. Nhưng mà hầu hết trong quá trình An chơi thì khi An để ray tracing thì FPS dao động vào tầm 50 đến 70, khá ok. Bacon ở dưới kem, Bacon có ở dưới nhưng mà An chụp nó không rõ. Phải lúc chụp và chưa có trộn lên đó. Nước cam, đúng rồi, uống nước cam. Anyway, quay lại chương trình Phát Quốc. Đúng rồi. Một so, tất nhiên thì ngoài những tấm meme đúng không, những tấm ảnh vui vui meme thì ai cũng nhận được những tấm ảnh, tấm artwork cực kỳ là chất lượng. Đây là một trong những tấm mà có palette màu An rất là thích, đó là tấm mà kem, tức là bạn Nhi Quỳnh ở trên kênh chat vẽ cho An hôm sinh nhật á. Thì bạn ấy cũng dành thời gian vẽ cho An một con cá ở trên cái bánh gato, bởi vì An tự nhận mình là con cá. Ở gốc An đang 9 giờ 30, không, bây giờ là 10 giờ 30. 10 giờ 30 rồi. Thì An nghĩ cái tấm này An thích nhất là bởi vì nó có một số cái easter egg ấy, một số cái chi tiết nho nhỏ về An ấy, như kiểu là An là cung thêm bình chẳng hạn, An thích là cá chẳng hạn. An thích mấy cái chi tiết đấy. Chạy trước 3 tiếng, Úc sẽ chạy trước 3 tiếng Việt Nam vào tháng 3 cho đến tháng 10. 3 đến đầu tháng 10 và từ đầu tháng 10 đến tháng 3 năm sau là sẽ 4 tiếng. Như vậy là sẽ có 6 tháng nhanh hơn 4 tiếng và 6 tháng nhanh hơn 3 tiếng. Nhờ một cách quá đáng. Anh sẽ nói là nhiều người vẽ giỏi một cách quá đáng. Anyway, nhắc đến bạn Tồ thì bạn Tồ cũng có tranh cho An. Bong. Bong. Au. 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 Đau. Đừng đánh nữa. Đừng để bắt người ta. Đừng đánh. Chạy miếng ăn. Đừng đánh. Bong. Đây là tấm của Tồ vẽ cho An. Chắc ở đây không phải ai cũng thấy cái tấm dấu ái mồ của An rồi đúng không? Tấm dấu ái mồ của bạn Monica vẽ. Tấm dấu ái mồ đâu à? Đây. Nhiều ái mồ.
là của bạn Onika vẽ. Không, nhưng mà nói thật nhé, bởi vì mặc dù anh có xem Jujutsu Kaisen, nhưng mà đến cái chi tiết đấy anh không có để ý đâu, cho đến khi mà cái clip TikTok nó nổi lên cái vụ đấy ấy. Ông ngoài tấm áo ta nhớ quên mất mình đang ăn thì mình phải để cái tay lên. Đang ăn mà phải để tay lên. Quên mất hôm ngồi ăn uống nói chuyện với mọi người không để tay mình lên, hối hận quá, mà vẽ cho mình mà mình quên mất. Master ơi, giải đánh rồi hay chưa đánh ạ? Giải đánh được một nửa rồi, chuẩn bị đánh tiếp. Hóng an vơ nữ có mà. Hoặc là ít nhất anh nghĩ vậy. Có, hoặc là ít nhất anh nghĩ vậy. Đấy. cứ cho là nữ để tóc ngắn đi. Đây là tấm của Cam vẽ cái hôm từ những ngày đầu Cam xem An, không biết như là ngày đầu tiên luôn đấy. Từ 12 tháng 7 này, nên là tháng 10 đấy, hơn 3 tháng rồi. Yeah, hôm đấy Cam vẽ tốc độ dã man, kiểu 2-3 tấm gì đấy trong vòng chơi một ngày, giật cả mình. À đây, có bạn nào muốn tranh bạn nào muốn tranh nóng bỏng không ạ? Để show luôn tranh nóng bỏng của Cam vẽ ạ. Tranh nóng bỏng. Hot. Hot.
Phù thủy ban lệnh rồi kìa các em ơi. Yeah, Yatoro hôm qua với hôm trước, một rampage của Morphling và một rampage của Drow Ranger. Hôm nay là rampage thứ 3 của Sven, quá xuất sắc. Thôi, mình cười tươi một chút. Mình lại về với cười tươi một chút. Tấm này của bạn là Vũ Đức Minh vẽ. Tấm này của Vũ Đức Minh vẽ. Cười tươi. Yeah. Anh rất muốn có thêm dịp để tương tác với Vũ Đức Minh cũng như một số bạn vẽ cho Am mà An không có nhiều cơ hội để tương tác cùng. Mọi người rất là dễ thương. Anyway, Bình Sinh là đệ tử của phù thủy Chibi mà không có một tấm phù thủy thì cũng không nể nang được với đời đúng không? Nhưng rất may là An cũng có. rất may là cũng có. Cũng được làm phù thủy như ai. Mặc dù phù thủy này hơi tập sự một chút. Tấm này của bạn Quỳnh Như vẽ. Nhưng như bạn Quỳnh Như up tranh vào cái hôm đấy Chibi đang đi thi ôn thi ấy, nên là Chibi không thấy ấy. Còn mình muốn khoe với Chibi là An cũng làm phù thủy này nhưng mà Chibi không có on. Một cái link nhạc vẽ nó hết rồi vậy. Hết rồi. Tấm này của bạn Quỳnh Như vẽ. Quỳnh Như. Như Quỳnh Như. Đúng, An cũng là phù thủy chứ bộ. Đúng. Dễ thương mà đúng không? Nhà, phù thủy nhà, dễ thương mà. Còn việc học thì anyway, tranh tiếp theo của phù thủy. Ôi tranh này to thế. Am Pháp Sư Trung Hoa, yeah. Tí nữa thấy An cắm mặt xuống đất thì biết chuyện gì xảy ra đấy. Cái này của phù thủy vẽ.
Oh, chibi để làm hình nền hả? Good good. Để tấm khắc của phù thủy làm hình nền. Một video thôi đang phải ăn. Thôi phù thủy. Em thấy mình ăn cũng gần hết rồi đấy. Đúng là mình ăn như con lợn. Hay là bằng Huỳnh Phúc. Mình không đọc được tiếng Nhật nên là anyway chào mừng bạn đến với stream của mình. Nói đến Zero cũng có tranh của An mà. Zero cũng có tranh vẽ cho An mà. Dễ thương. Đây nè. Alex. Đây. Nhìn cái bông mà vỗ. Anh Linh khen kìa, anh Linh khen kìa. Nice one. Dễ thương mà em. Dễ thương mà. Rồi chắc cái hôm đấy ấy, cái hôm mà mọi người show tranh tặng quà cho An đấy. Tặng quà cho An đấy. An nếu cái lúc mà bảo là có tranh của CB An có tranh của Zero ấy, An bất ngờ cực kỳ. An kiểu hả? Ủa sao có hả? Xong cái lúc An nhận được ấy, kiểu bất ngờ dã man, kiểu nó dễ thương. Cảm ơn Zero với cả Eureka cùng hợp tác vẽ. Yeah. Còn tấm nữa, tấm ăn dưa hấu. Dưa hấu. Ôi, dưa hấu rồi. Đấy. Để cho hợp tâm trạng. Không, nhưng mà mình nói câu này này là không phải là khoe mẽ gì đâu, nhưng mà mình nghĩ ấy, mình có lẽ là một trong các những VTuber mà được vẽ ở Việt Nam ấy, được vẽ nhiều fan art nhất. Kiểu nhiều đến nỗi mà không bao giờ phải đi còm. Chưa bao giờ phải đi còm cái gì. Nhiều một cách bất ngờ. Không, tất nhiên thì An nói thế bởi vì An nói bởi vì An rất là tự hào các bạn vẽ tranh cho An ấy.
Bởi vì An thấy An không có thiếu tranh để up. Không có thiếu tranh một người vẽ để up á, nên là An cảm thấy rất là tự hào, nên là mình kiểu mình tinh tướng một chút trên stream đó, bởi vì mình có mà. Đi còn 6 múi cho anh em. Tranh tiếp theo của anh Linh. Tranh tiếp theo của anh Linh. Vẽ quả tóc quả tóc đang trong mùa dịch. ASDS. Thực chất có một cái chi tiết vẽ của anh Linh vẽ ở trong cái tranh này có liên quan đến An, mà An nghĩ là chắc chỉ có một số người. An sẽ nói chắc về sau An sẽ kể, nhưng mà hiện tại nó vẫn là một bí mật với mọi người xem. Nhưng mà An nghĩ là anh Linh cố tình thêm thắt cái chi tiết đấy vào, và An không biết là anh Linh có cố tình thật hay không, nhưng mà nếu cố tình thật thì cũng buồn cười. Đó là một cái easter egg trong bức tranh này. Mong là sẽ được cho mọi người biết trong tương lai, nhưng không phải bây giờ. Chi tiết khá là buồn cười. Xem nào. Còn tranh của Una. Đây cũng là một cái An rất là thích mà An muốn để làm emote của server. Ngáo đét. Cái tấm này nó thể hiện cái sự ngáo đét của An chỉ bằng hai con mắt với cái tay ngắn ngắn. Ngáo đét. Rồi, ăn ngáo đét, chính xác. Còn đây là hình anh Linh vẽ cho An để làm thumbnail cho stream Apex. Chắc thì làm cho cái bắn súng được, nhưng mà cái này là được vẽ cho hôm làm stream Apex. May mà em chưa ngáo như anh chị ruột của mình. Chắc vậy. Chắc vậy em ạ. Chắc là vậy. Mà no quá. No quá. Con chết hết. No quá. Nó quá bạn ơi. Bạn ăn chưa? Bạn gạ tớ ăn spaghetti rồi.
Thì anh gửi cho em. Còn một tấm nữa. Đâu ta? Tấm này thì là của Mama vẽ. Thì mọi người thấy ở trong cái intro rồi. Đa số. lúc đầu mọi người lúc đầu kiểu Mama nghĩ là phải lúc mà ăn hỏi vẽ chắc là hỏi vẽ tranh gì kiểu mình làm tư thế ngầu ngầu nhức nhức này. Không nói thấy tư thế gì? Đứng uống sinh tố. Cầm cặp đứng uống sinh tố. Mama kiểu oh ok. Lúc đầu cầm súng cầm dao thì mình đánh nhau các thứ vậy, hay là tư thế ngầu thế hả? Cầm cặp uống sinh tố. Như kiểu sinh tố. Ông anh thích cái kiểu nó gần gũi hơn như này nữa. Nó thì mình cũng có một số chi tiết bí ẩn này, cánh tay máy rồi tỉnh dậy sau 4 năm các thứ. Nhưng mà về cuối ngày thì mình vẫn là một anh thanh niên rồi á, thanh niên làm VTuber, làm streamer thì không có lý do gì mà mình phải làm nó quá gọi là siêu nhân nữa. Mình thích cái kiểu nó bình thường, nó ngày thường hơn ấy. Nó slice of life hơn. Papa hôm nào con kêu An làm quả chúc ngủ ngon ASMR dí mồm bằng mic thở. Ủa An làm thế rồi mà đúng không? An làm rồi mà đúng không? Làm nhiều đằng khác đó. Em Machi chưa được làm à? Đấy, không làm cho Machi nữa đâu. Anh làm cái đấy nhiều mà, làm nhiều rồi. Còn tranh này là của bạn Barrel trên Facebook. Đọc đúng có tên của bạn ấy là Barrel Ventimiglia. Hơi khó đọc tên, sorry Barrel, An không biết đọc tên của Barrel như thế nào. Cái tấm này cũng rất là bất ngờ là bởi vì bạn ấy gửi cho An hôm sinh nhật ấy. Mà An hơi bất ngờ là bởi vì An chưa có tương tác với bạn ấy bao giờ. Hôm nay bạn gửi cho nên là cũng rất là bất ngờ. Đây khá là giống tóc hiện tại của An. Cái tóc tóc mùa dịch trải xuống khá là giống. Hello Giang Trần. Chuẩn bị ra đánh rồi. Sai lãng từ thở ra mùi cao lãnh. No, cái mùi cao lãnh là mùi gì vậy? Đừng dùng mấy cái từ đấy với An không hiểu đâu.
À, mọi người có muốn thấy quần áo gốc của An không? Cái này là đầu tiên cho mọi người thấy. Đây là mẫu thiết kế ban đầu. Mẫu thiết kế ban đầu. Tất nhiên là mọi người biết là về sau An chọn cái gì rồi đấy, nhưng mà đây là 3 mẫu thiết kế ban đầu của An. Hồi đấy tất nhiên thì đây là sau khi An sẽ up cái tấm này lên sau. Đúng rồi, An lấy mẫu thứ hai. Phải có ngày An chọn mẫu thứ hai. Nói đúng hơn là An chọn nửa trên của thứ hai và nửa dưới của thứ nhất. Lúc đầu An khá là cân nhắc lấy cái C đấy, lấy cái bộ C ấy, thực sự luôn đấy. Nhưng mà về cuối ngày An quyết định chọn áo 2 quần 1 nhỉ, áo 2 quần 1, áo B quần A. Anh khỏe em ơi, Gia Hưng khỏe không em? Nè, cái C thì nhìn nó hơi đặc vụ quá. Còn anh nghĩ cái B thì nó casual hơn một tí, nó hợp với cái gu âm nhạc, cái gu thời trang của An hơn một chút, nên An quyết định chọn là cái B, lấy cái B. Nhưng mà thật sự An rất thích cái áo của C, An rất thích cái áo của C luôn. Anh có em ạ. Bao giờ thì chưa biết, nhưng anh có. Anh có ý định. Cái lý do mà hồi đấy An không chọn cái C là bởi vì An sợ cái phần áo cổ ấy nó che đi nhiều quá, nên An không chọn. Nhưng mà biết đâu được đúng không? Biết đâu được. Nhớ đâu một ngày nào đó someday chúng ta sẽ thấy. Bộ A thì hơi kiểu quân đội. Bộ A kiểu là kiểu quân đội. An sẽ up cái tranh này lên trên Discord sau. Đôi khi mình thỉnh thoảng mình nhá chút behind the scene đúng không? Trước khi An ở đây thì An có ai? An là gì? Rồi đến một lúc nào đấy An sẽ nhá cái kiểu tóc, 3 kiểu tóc mà An chọn hồi đấy. Và lý do sao An chọn cái kiểu tóc này? Có đó, có cả vụ đấy đấy. Thực chất nó có, nhưng mà thay vì nó là một cái quá trình gọi là chọn lọc rồi chỉnh sửa nhiều ấy, thì cái việc quyết định quần áo với màu tóc ấy nó diễn ra trong vòng 4 tiếng. 4 tiếng, 3 cái email qua lại xong, không có quá nhiều chi tiết thay đổi.
Nè, An có thả một kiểu trong quá khứ, trong trên group rồi đấy, đúng không? Còn một kiểu nữa. Đúng rồi, cái tóc nâu nâu. Chơi caro bởi vì chán ăn rô. Ở ngoài đời chán của An khá là rô, nên là An quyết định chọn cái chán nó cứng. Yes, đúng ý. Yeah, mama mát tay. Với cả kiểu bởi vì An cũng kiểu bó hẹp cái lựa chọn ấy. Tức là khi mà An nói chuyện với mama là An cũng đã gửi cho mama một cái bản thảo rất là chi tiết, là những cái chi tiết là An muốn như thế nào rồi ấy, thì mama sẽ dựa vào đấy làm cái guideline, cái bản đề để vẽ. Còn những cái chi tiết thêm thắt là do mama tự thêm á, tất cả là do mama tự thêm hết. An không có, An bảo là mama thích thêm cái gì thêm, thích làm gì làm, cứ sáng tạo thoải mái đi, chỉ cần miễn là những cái An đặt ra có là được. Hay là có kết quả như bây giờ. Có một cái mà hơi bất ngờ là An không quyết định mà mama quyết định đấy là màu mắt. Đến lúc cái hôm mà An làm An cũng không có hỏi, An cũng quên mất cái chi tiết màu mắt luôn. Về sau là An quyết định lấy cái màu mắt này. Đúng rồi, là mama đưa ra, ê màu đẹp đó, đẹp, đưa đi. Hello Đào, welcome back. Ê màu đẹp không? Đẹp, ok, đẹp, thôi nhận luôn. Nên làm việc với mình dễ tính mà. Nộp chế bản thảo lên đi anh. Không được, cái đấy là hơi cá nhân của em ạ. Mặc dù nó cũng chả có gì đâu, nhưng mà anh nghĩ là anh nên tôn trọng cái quá trình làm việc giữa anh và mama hơn. Nên anh nghĩ là nếu lần sau, đúng không, nếu mà lần sau có update cái gì thì anh sẽ có nhiều thông tin hơn. Sẽ có thôi. Cho một số bạn chưa biết, đây là mama của An. Hello Trường. Hello, hôm nay An xem giải Dota nên An stream sớm. An sẽ vào xem tiếp bây giờ. Đây là Lily Modoki, là người vẽ ra An, là mama của An. Một cái fact vui đó là mama cũng rất tham ăn, cho nên là An tham ăn thì mọi người cũng biết là do lý do gì rồi đấy. Mama cũng tự nhận mình là một người rất tham ăn. Chưa đánh hả? Chuẩn bị rồi, sắp rồi, chắc là tầm 2-3 phút nữa là đánh rồi. An stream là 6 tiếng rồi chứ. Tại sao An lại chọn mama là mama vậy? Nó như kiểu, An sẽ nói nó như kiểu tính chất ái tình ấy mà Chibi. Tức là khi mà An vô tình lướt để profile của mama artist ấy, profile họa sĩ của mama ấy, cái portfolio ấy, khi mà An nhìn cái tấm đầu tiên, An nhìn đến cái tấm đầu tiên ấy, An nói luôn, đây, An muốn người này vẽ cho An muốn người này là mama của An. Ngay lập tức An gửi email luôn. Đi đây tới 8 giờ. An thấy mọi người, An thấy các player vào trong bục đấu rồi mà. Chắc cũng sớm thôi, chắc An không nghĩ là đi đây đâu. Yes, đúng rồi, quả lướt mama. Fun fact. Mama chuyên vẽ gái. Thế nhưng 2 VTuber đầu tiên mama vẽ lại là trai.
Đó là An và bạn Cardon, là phù thủy Cardon. Cả hai đều là nam. An có một người em trai cùng mẹ khác cha tên là Cardon. Mặc dù An với bạn ấy cũng không tương tác với nhau nhiều, rất là ít thì đúng hơn đấy. Chỉ gọi là giúp nhau share bài của nhau trên Twitter, với thỉnh thoảng có tương tác qua ở trên tweet của Mama thôi ấy. Nhưng rất buồn cười đó là An và bạn đấy là hai đứa con đầu tiên của Mama. Là con trai nha. Can we see him through? Đợi An một chút để An tìm lại. Cardon, if you happen to see this stream, I have no ill intention towards you, okay? Just kidding. I just want to show my stream your design, okay? Because they were curious about you being my brother. We have the same mom, but without the same dad, okay? So apologies. But yeah. Đây. Nếu như mọi người nhìn qua thì là mọi người sẽ thấy có cái nét vẽ rất là giống nhau. Đó là của Mama vẽ. Rồi. Ủa, rồi. Where is it? Đến đâu rồi? Sao bây giờ mà? Ôi. Nó không hiện cái setting này à? Đợi em một chút. Rồi. Đây. Đây là người em trai. Đây là người em trai cùng mẹ khác cha của anh. Bạn ấy là người Đức. Bạn ấy là người Đức. Yeah, anh. Một cái fun fact vui nữa là Mama phụ trách không những vẽ mà còn rec luôn cho bạn ấy. Tức là Mama bao thầu từ A đến Z cho Karen luôn. Mọi người có thấy một cái tương phản nhất định giữa bạn ấy và An là tóc An là tóc xanh, còn bạn ấy là tóc đỏ. Mắt của An là mắt vàng nhưng mắt của bạn ấy là mắt xanh tím. Và hai người có hai palette màu tương phản nhau. Tên bạn ấy được viết bởi ai viết hay ta? Của bạn Ron viết ở trên kênh chat ấy, Zero Cardon Telestial ấy. Người què tay trái, người què tay phải. Không, bạn ấy không bị què tay, bạn ấy không bị què tay, bạn ấy có tay hẳn hoi nha. Bạn ấy có tay hẳn hoi nha. Anh không nghĩ là anh nên để quá nhiều cái hình của bạn ấy lên tại như thế, bởi vì anh không có xin phép bạn ấy. Nhưng mà Cardon Telestial, đúng rồi. Bạn ấy thì cũng đối nghịch với anh là bạn ấy stream trên Twitch. Bạn ấy stream trên Twitch chứ không phải stream trên YouTube. Thì đó là em trai của An. Nói là em trai bởi vì bạn ấy được làm sau An thì gọi là em trai đúng không?
và cái team của hai người cũng đối nghịch nhau đúng không? Một người là An thì là hơi hướng futuristic, thì hơi hướng về tương lai hơn, sci-fi hơn, còn bạn ấy là đi về fantasy, là phù thủy. Thì đúng là An với bạn ấy như lửa với nước vậy, đối nghịch nhau hoàn toàn luôn. El Nana em phải qua bên đó nhất anh trai thôi. Em à. Anyway, An nghĩ không nên để hình của bạn ấy quá lâu trên này. Này ai vẽ đấy? Đấy là họ sĩ vẽ cho em á. Họ sĩ vẽ cho em. Đấy là em trai của em. Em chưa kể là what hả? Nếu để bao tè tí tất kể cho. Nè thì nghe ngồi kể chuyện vui với mọi người đã có những cái chi tiết đấy. Không hiểu sao lại thích kể những cái chuyện này khi mà có ít người xem hơn là có nhiều người xem. Membership content. Thế bạn này có biết An không? Có chứ. Có chứ. Cả hai đều biết nhau hả? Cả hai đều biết nhau. Nói chung là có một cái điểm chung mà cả bạn ấy với An đều làm với nhau, đó là khi Mama có bất kỳ cái update nào ở trên Twitter là hai thằng xông vào share nhiệt tình, vẫn share như kiểu xong rồi hôm trước cái hôm mà cái tay này, cái tay của An này, cái tay của nợ này thì lúc đầu Mama vẽ free, xong rồi free để cho ai dùng cũng được ấy, xong rồi bạn ấy vào dùng, xong An cũng tí tưởng An vào dùng, xong An bảo ủa khoan, cái tay này không có tay máy. Nên là An share về, xong An biết là ủa quên, cái tay này không có tay máy thì mình dùng sao bây giờ. Xong rồi bùng phát nửa tiếng sau Mama gửi cho cái tay máy luôn. Vòi vĩnh thành công. Anyway, An sẽ vào game bởi vì có giải rồi. Đấy, con cả thì không phải voi vĩnh mà kiểu hôm đấy như kiểu mình nhìn mình bị tủi thân ấy, mình kiểu khoan, thế mình không có à? Thế là xe về, nhưng mà mặt thì kiểu phụng phịu ấy, kiểu biết gì cái tay máy. Đây là là tiếng sau có. Hôm đấy anh vẫn còn nhớ là anh tí là anh lên stream anh khoe với mọi người. They open the wisp, then they go into TÄI. TÄI is considered a very good hero into Magnus just because of how the team fight happens, right? Ban pick rồi, yeah, anh đang ở ban pick rồi. Bây giờ Because the Ravage is such a big AoE spell that you're gonna fight wherever you want with. Đổi icon like hết đây. Ok. Để ăn một chút nhá. Anh để cái hộp mì ra đó. Be right back. Because you either RP his teammates and he's gonna counter initiate with Ravage, or you RP the Tide and he's gonna get the Ravage off anyway. So you're kind of setting up the Tide for a great Ravage as Magnus, right? So LGD, Team Spirit, sorry, they go for this Tide, kind of making the Magnus
Wow, bị đơ hả? Tân tân tân. He can destroy the enemy. He can go in first. He can do so much for his team. Be a front line, like do all these things. Để đổi cái hình nào. Play with Aegis into Tide, and now it's a very different Yo. way to play the fight, right? Yo. Ursa's just going on Tide. He has Aegis. Tide doesn't want to click Ravage. The whole team fight. Này chắc phải đánh tới 5 game. 5 game cho sướng. To his timings, he can break a Tide. If they can't, and these things are going to be decided with the second phase that is coming up. They're also going to be decided with the laning setup. And I do also want to mention how these two teams, in my opinion, are probably the two best laning teams of the tournament also. They will punish each others for every opening that they're gonna, you know, every angle they're gonna expose, they will punish each others. Dota có nặng lắm không mọi người? Không nặng lắm, nhưng cũng không phải là nhẹ. I think Secret's early Roche and early timing strategies were some of the fastest and strongest and well executed of the tournament. Ursa was a big part of it. Enchantress with TÄ was also another way to see it. Tide Hunter would like the game to be a little bit slower. Like if Dota starts happening in minute 15 to 18, you got your 1-2 items. You're very happy. Ursa doesn't allow that to happen. LGD nhìn thấy con PA cầm trước sọ. Nhìn thấy con PA cầm trước sọ. Hôm qua sọ không ban luôn, không dám để nó pick. Notel lên bàn cát à? Notel với Sam lên bàn cát. Nhìn cái tóc ghét nhỉ, nhìn cái tóc ghét nhỉ. Gợi đòn. Nhìn cái mặt nham nhở quá. Heo nhau. Ông ngoại tí thở cháu nghe nha. Không. Không. Thế cái giờ này. And Lion Hex actually is one of the best tools against Ursa. Ursa can buy the shard, he can buy Aghanims to, you know, get away from stuns, but Hex is immune. Đây, bây giờ bảo hai đứa nó là đoán được team nào vô địch ấy. Tí vào thở rồi nghe. Thôi thôi. Lại để đánh Mark bị ban rồi. Mark bị ban rồi. Nó tự ban mà. Này à, Naga. Nó phải ban, con đấy nó mạnh quá. Ăn cơm xong lên làm bài rồi, vẫn thêm một người đang coi. Yeah, sang cơm hôm nay An sẽ xem đến chết. An sẽ xem đến chết. Chắc là tầm 10 tiếng. Naga á hả? Do a lot in fights. Peel illusions are kind of different. They stick on you, they hurt more, and they keep coming. Naga illusions, they can get wiped quite fast, quite easily. They don't have the best tools right now. There's one thing that I see though with this Naga pick is, so now it's another bite strategy, right? Exactly. You see how these guys are going to fight. But you can already imagine it. Sleep might be very good. What about you trade bite for sleep, disengage, and take the fight after that? Maybe that's what they're thinking. They're going to make it as hard as possible because LGD heroes, they don't push out lanes very well, right? Ursa doesn't want to show and clear waves. That's not what thế vậy là Neither does West. pick Naga để chống cái bài Snowball hả? Gấu chó. Ui, bài Kunka luôn, sợ. Tôn trọng Kunka của Tokyo quá nhỉ? And if they ever find it and they bite the Ursa and they're ready for the fight, sleep is going to happen. They're going to disengage and take a better fight on their ground. You also see what they can re-engage with here. Like the team fight from LGD is quite simple. If Ursa's out of control and he has a Satanic and a Skadi and a Basher and he's bitten, he's a big problem in the fight. But still, if you sleep that and his 4 other heroes, if they don't have BKB, they're just going to die to the sleep ravage. And can Ursa fight alone even if he's bitten? I don't think so. And they're going to have the Hex. Bọn LGD sợ IO. Không, LGD pick IO để đi cùng với Ursa. IO với Ursa nó luôn là cái combo rất là mạnh. LGD không sợ IO, LGD muốn có IO, LGD mới first pick IO. Tức là ngay từ đầu là LGD có cái bài này luôn rồi, là cái bài dùng IO với Lycan để buff cho Ursa. If LGD doesn't have this bite going, doesn't have this, it's very underwhelming what their lineup does. Disruptor, Lycan, IO is not going to kill many heroes on the map. You know, I actually thought it was LGD playing Naga. I just realized it was Team Spirit because I'm blind and I can't read. But for you guys, which draft, like from your personal perspective, which one would you prefer to play? I mean, we don't have the last one. Mở Twitch mà tắt tiếng stream ấy, xong rồi nghe thấy AOE hai cành giọng của Notel. Đúng rồi. Tại vì bọn nó
Bọn nó cast ở ngoài mà. Bọn nó không ở trên màn panel, bọn nó cast ở ngoài. Let's see if there's a Tinker coming now. There's a lot of picks. I don't think Tinker got removed. Tinker versus Naga. Tinker scaling teamfight. Tinker is a huge hero in there. Tinker hả? They have a huge damage issue. They have a massive. Pangolia. Pango is also a hero that comes with a lot of potential scaling teamfight damage. Pangolia. Pangolia. Tôi tưởng vẫn đang ban 2 lượt pick mà bạn. Nên là ban mấy pick ngang nhau luôn mà. Also good hero versus ET. Very good last pick. A bit scary in the sense that it's a mid hero that can get very punished one-on-one, very weak laner against a lot of matchups. But you know, that's a lot of confidence from nothing to say. One of the best mid laners, if not the best mid laner in the tournament. And I'm sure their support Pangolia mid à? with the mid lane and stuff. Ấy à, liều quá nhở. Very good last pick. If I still had to choose a lineup that I would want to play, I actually have more faith in this Naga lineup. If they play well around the illusion wave push, again, I don't think Naga is the one you look for to crush the team fight. She needs to do her part. She needs to do the sleep, maybe get some illusions on some supports. But this game, in my opinion, should be looking like TÄI, Lion, ET are messing with them and getting some pickoffs through the lanes, forcing TPs. Eventually, they get very far ahead, like economy-wise. Nhưng mà team của PSD đánh nhau chủ động hơn. Bên kia có 1, 2, 3 cái ulti lớn rồi đúng không? Lâu nhá. Naga ngủ này, TÄI Hunter, Ravek này, Lion Early, cái finger cũng rất là lâu này. Xong rồi. Voice Spirit, ok. Yeah, they split up, they try to deal with illus, boom, the burst is gonna happen. Lion, ET, Void Spirit, any hero will die 100 to 0. Mua đi. Trời đất ơi. Làm cái mô đồ nó bị hư rồi, hư mét rồi. Hư mét. Lòi hết cả tay rồi. Ngồi xem Dota nhưng lại ngồi bắt bẻ. Mesh design của người ta. Bệnh nghề nghiệp. Xem trong game nào. Some Dota. Let's play some Dota. Thằng Toronto nó mặc cái set của con Voice Spirit xong nó bỏ cái mũ ra, nhìn nó cứ bị trống nhìn ghét nhỉ. Để cái đầu không nhìn đẹp hơn. Tùy. Em thích cái đầu tại nó cả bộ rồi. Chưa có tiếng hả? Pangolia. Nhìn set. Nào. Team có nhờ Rosan nhiều nhất. Ui dồi, LGD là rõ. Smell like. Ủa nó có cái câu smell like team spirit hả đấy hả? Hay quá à? Smell like team spirit. Good luck, have fun, beast. Player with highest net worth by 10 minutes. Ame nhỉ. Total number of tower kill before 25 minutes. Hai team mà đẩy trụ kém. Ở Naga thì game đầu thì game đầu hả? Kill hả? Tower kill hả? 6 đến 10. 6-10. Spirited away. Tên anime lên kìa. Player with the most skill 10.
Osa. Voi. Toronto luôn cho nó máu. Toronto đi. Tăng cổ vũ. Băm. Xoay gà của đối phương nào. Nó còn nét này con này. Cute nhỉ. Gà này. Vô qua. Yapay pa. Con này con gì đây? Nhìn dễ thương. Con này đâu ra ta? Này bên em không. Con này từ mùa nào ta? Nhớ con này rồi, em nhớ con này rồi. Cái này là prediction trong game này được gì không anh em? Có. Bạn sẽ được phần thưởng từ compendium này nếu bạn nói trúng nhiều. Năm nay mình hơi lười nên mình không có cày. Năm nay nhớ có hòm Crimson đấy mà. Đẹp lắm. Cái con đấy hình như ở bên bản chung bây giờ. Không, em nhớ có con này, em nhớ là có con này. Chẳng qua cái đó hình như mình không chơi thôi. Mình không mở. Xử lý do gì? Chắc lại ấy rồi, chắc lại âm thanh hay bị rồi. Cái bọn host này nó hay bị cái đấy. Ready rồi. Mất tiếng caster đúng không? Anh mở tiếng cast bên Twitch. Chiu ta cơ, chiu. English. Đâu rồi, có tiếng rồi. Even fighting without the wolf bite from the lichen, that's when they're going to be at their strongest. So I'm expecting all hell to break loose after the laning phase. Absolutely, and I can't wait to see it. Here we go, ladies and gentlemen, finally getting into the action of Game 1 beginning between Team Spirit and PSG LGD. Let's see if that chaos starts coming quick and fast. We know that both... Thằng Miposka này cuối cùng bây giờ nó là thằng player Nga giờ thành công nhất rồi đấy. Nó chui vào tận đây là thành công nhất rồi đấy. Smart play. He sends his illusions within the tower range, but he puts them in an area where the tower doesn't have vision, and by doing that, bọn này như ở Ukraine hết à? Cả hai sao ấy? Team Spirit nó đầu tư cũng lâu, đầu tư 4-5 năm nay rồi mà nó bây giờ nó có thành quả chứ. Tôi chắc là đợt năm ngoái thì cũng có, nhưng mà năm nay là thành công nhất. Năm ngoái mà có Iceberg với cả thằng Châu hay. Hello Phú. Phải không bạn? Spirit ăn 3 bounty luôn. Như team mình đấy là dấu hiệu của việc thua đấy. Toronto, Tokyo. Likely it's going to be a pretty farm heavy lane. I don't think really either of the two heroes are going to aim to kill each other. Probably going to be a lot of trying to push out the waves, control the runes, and then around 6 minutes when the real rune spawns, that's when you'll see both the supports collapse on a mid lane. Because I think both Tango and Void Spirit really rely on that rune control. And looking at both sort of the side lanes, the two carries, Arme and Yatoro, who's going to have the easier time? I think if you take a look at top lane, you see Ursa against Tidehunter is generally a pretty good lane matchup because you think of how the Fury Swipe stack up on him, and they have the sustain to tank the coming out from Team Spirit. So I think as they level up on the top lane, I imagine the Wisp Ursa will do fairly well up top. But with that said, I think Collapse is still going to have a decent game. I mean, Collapse
Từng tưng. Đừng tướng. Tính từng. Dịch cái mặt của em ra đã. Để qua bên minimap ấy cho đỡ đấy, qua rồi. snip. Stream snip. Ủa, thằng Sơn đỏ chứ nhờ, ra quả Berun khác nhờ. Nó bán luôn mà, bán luôn. Nó là cái thằng không biết nhìn xa trông rộng nhỉ, em nó nói thế. Là bạn của anh, các anh lâu năm. Thằng đấy chơi game thủ. Game thủ. Công nhận nó đỏ thật. Đỏ. Nó đi ác 2 nó rơi bừa đấy. Đi rơi bừa. Không phải nó đi farm boss gì đâu, nó rơi bừa ở ngoài Rocky Gossip rồi, Rocky ở Rocky Ship rồi. But a lot of levels coming in LGD's way. Like this Lycan is doing surprisingly fine. He's not really getting pressured that much by the Naga and ET because he's managed to get the lane control. The Torres shoved out the wave, but Poshka yet hasn't been able to get a pull to get the lane control back. So the Lycan's getting a lot of farm while Y is able to just rotate around, moves to the mid lane, opens up the small camp. And like we talked about, right, the middle lane is going to be contested in terms of like who can push out the wave the most and then go farm the small camp. And Y on top of it runs over, unblocks his mid laner small camp to make sure that he can stay even with the Void Spirit. And when you look at the tools they have available both sides with their supports, do you imagine once the six Hôm qua vừa bảo hôm qua vừa bảo đi kiếm cái ra bia, hôm nay có thằng nữa nhặt được rồi. Tiếc là không phải mình. I think it's going to be important to get the rune. Like whoever gets the first power rune of the game is going to kind of get to decide what happens. You get your bottle refilled, but you also have the ability to make a rotation. Top. Pháp luôn. Có không? Không. Về được. Ui săn trượt trời ơi. Ôi trời ơi. Ấn vào người thì có chết ai đâu. Ấn vào người thì ấn vào người thì có chết ai đâu mà sao lại phải ấn ra đất làm gì? Ra đất cho nó dài thêm. Trời ơi. Ôi, cái gì đây? Săn trượt xong làm ta chết bạn ạ. Chán. Đấy tí. À, vào game đã. Xe có gì xem trong game ấy, trong game nhanh. Em xem trong game đang lost 15. Trong game nó không nhanh bằng ở Twitch đâu, thật. Thế á? Game không nhanh bằng Twitch, Twitch nhanh hơn. Twitch nhanh hơn. Này, ra xem Twitch đi. Xem Twitch thì tới lại phải load cái FPS của nó. Rồi. 2-0. Không. Khó. 2. Cái con gấu này. Đấy, stream từ chiều nha, stream một xem giải mà. Xem đến đêm luôn. Both No Tail and Set touched on it, right? You want to abuse the fact that LGD have no stuns, but because of how this bottom lane is played out, with the Naga lane constantly being shoved into the Lycan's tower, mất con gáo, không đâu. hasn't really been able to use his laning-based presence. Ôi da. Chết. Con gà. Cài. Up top, Collapse is also taking pressure now. So again, the freedom of Y, he's just allowed to rotate to mid, set up some pressure on the Void Spirit. Now he's up top, making sure he's just in their face and forcing them to react to his movement. Yeah, he's all over the place, Y. Yeah. Em ra Twitch em xem ấy. Lót 50. Tớ cũng bị lót 35 rồi bạn ạ. Đấy, thế ở Việt Nam bị tớ ngon ping 20. Không lót. Ui dạ. Ui dạ. Ui dạ. Thôi. 2.
LGD nó phản ứng nhanh quá. LGD phản ứng nhanh quá. Không sợ vậy. Anh nghĩ game này LGD ăn à? Biết nào vừa nãy trận vừa nãy Secret cũng tưởng ăn nó rồi cuối cùng nó ăn lại. Em đã. Hay. Được. Nó thành tứ sẩy được. Ăn để tính game to tí được không? Ok, được anh chị. Yeah, absolutely. It's unfortunate, but you know that's DOTA. Disruptor though, he's gonna TP into the middle lane here. I'm scared to do this. Let's see if will to chase him down. Yeah, he's still got this DD going. Hello Mèo, hello Huy Đỗ. Nay anh xem giải thôi, anh không có stream gì game geek ở đâu nên là. Yeah, and if you take a look at the net worth, you see Yatoro, he's just going to start accelerating his farm even more, but I'm impressed by how well the Ursa's been able to keep up. And this is largely due to the fact that they had lane control for so long up at the top lane, and they were able to just keep their heroes, so the enemy heroes so close to the tower, so TÄI could never really feel free. He's going to try and step over for Mira, but again, Team Spirit, they've kept their two supports up here. Thôi thì điểm sáng là Naga farm được. Naga có một mình một lane. Cái thằng này nó tính mỗi trận nó pick một con khác nhau thật đấy à? Dã man thật sự luôn đấy. Cứ như kiểu nó chuẩn bị từng đấy bài trước rồi đấy. Xong là làm từng bài một. Bài dễ làm trước, bài khó làm sau. Độ khó. Ulti ở mid. It's an arcane rune secured though, so if they can manage to survive these 70 seconds and nothing too bad happens, this is a huge rune for them to have. All about these power runes early on, especially in a game, 8 minutes in, only the 2 kills so far. Yeah, I mean, it's the tension, right? Neither team really has anything to do yet, and they're both drafting for slightly later timings in the game. The TÄI ĐA now finally hit level 6. There's an opening, look for some sort of rotation. I think it's hard to go for the Ursa. Không, tôi nghĩ là xem một ốc ít người xem nữa. And making some sort of move to Tokyo. When you just look at the heroes that PSG have at their disposal, and you feel that Spirit, they're just not. Ganh rồi. Ganh rồi. Nó có Arcane nó phải đi ganh. Spirit, your expectation was to do slightly better in the lanes, but they haven't really been able to do so. Hơi cứng. Hơi cứng so với dự kiến. Yeah, a little bit of miscommunication there it seems. The game có 35 à? Tuy game tới 20 à? Thế, nhưng mà tao bị lót. He's out of reach of the remnant, he's away, space is there, down bottom, Fate Beyond continues to push the tier 1 to fall already here on Spirit's side of the map. Yeah, I think this is the most shocking part of this early game, because I expected the Lycan kind of get zoned out by the Naga, and the Naga Illusions would defend them, but... Gấu! Hay! Rồi, nice! Hay! Gấu ơi! Nice. Gấu con. Chú gấu con ở Bandon. Chú gấu con Abaddon. Because it allows for Team Spirit to now start firing back and taking over this top lane area. They need this tower to fall. And meanwhile, lại cần nó đẩy nhanh quá. They rotate their heroes mid to try to force Spirit away from the top tower and force them to come defend their mid tower as the more valuable tower for the later Roshan. Ôi, đoán đúng quả Toronto rồi, hay quá. Chuẩn không? 2 cái rồi đấy. 2 cái rồi. Spirit expected him to be this strong out of the laning phase. Bên Spirit ăn trụ hơi khó, không có ai đẩy trụ. Naga khỏe cơ. Mà không biết phải kịp với... không biết phải kịp với gấu chó không? Là đúng là gấu chó đấy, đúng là gấu chó không phải. LGD dạy cho Secret bài đánh chó. Có vẻ mà lấy là Secret bắt chước bài đây của LGD nhưng mà không thành công. Kiểu không biết vận hành nó như thế nào. If they can keep this game in pretty calm waters and not allow the early aggression from PSG LGD to get to them too much, this Naga Siren will be able to carry out in the later stages, or do PSG LGD always have the means to deal with her?
I think to some extent you are happy, but I feel like you wanted the lane phase to go better so that LGD's timings come later into the game. So knowing that your lanes haven't quite gone the way you wanted them to, they must feel like, okay, at some point now, once items, they're gonna come running at us. Bong. Ui da. Ui da. Con tài nó khỏe quá. Tài nó qua được hết. Con tài nó qua được. Nó khỏe quá luôn đấy. Hai cái ulti vào mặt. Hai cái ulti vào mặt không chết. Được. Yeah, great jukes. He just dodged out the Pangolier spells, and once the Rolling Thunder missed, he knew that he was safe. Glimpses used, TP out. Just great presence of mind there from Collapse, knowing exactly how to play his situation out and get out safely. I love what LGD are doing though. If you take a look at the top lane, this is one of the things I loved about how OG ran the Wisp into position 3. They recognize that Wisp's item timings are really important for you to keep these heroes alive. Because if you think about how healing works in Dota, heroes keep growing their hero pool, like health pools, but the healing items are static amounts of heals. So 250 health on a hero that has 1,000 HP is like a lot more than it is on a hero that has 3,000 HP. So if you hit these heal item timings early into the game, that really enables you. And they've given Zinq the top lane to sit here and farm comfortably. Bong. Bong. Woo. Chết. Nhìn cái tay tay nó bó thật đấy. Bong. Naga Siren also closing in on the Mantha, and by the looks of it, she's going to get that item before Earth Saving completes his defusal blade. So Yatoro's probably very happy. Feeling comfortable with how it's going right now. And when you look at sort of what they have against him, do you feel that Ôi mà trong game tôi thấy con Manta là 12 phút con Manta tôi còn chết chạy luôn. Most likely, I think the tricky thing here, if you're LGD, is how do we deal with the illusions? How do we deal with the Naga putting illusions in our jungle that will scout out our movement and force us to play away from Roshan? Because as Dire here, No Tail and Seth also very touched on this a lot. The Ursa wants Aegis. This is his most key item, especially when you're going up against big cooldowns like Ravage, like Finger. Tức là cái hai em mặc Overlord là từ Vla, Domi sau một tần sớ. Ui tần sớ hay đã lắc thế. Ui tần sớ thế. Bơi gat cắm cờ gat. I mean, I think that's where the information game is going to be important. Can Spirit actually use the vision that they're getting to fight off LGD's timing? Because I think that is like the big question mark. Gì đấy tôi ơi? Gì đây? Or is it enough to just sleep away half the both fight duration and then try to fight them afterwards? Hay. Nhưng mà chết thôi. Ui dạ. Nó không mất một tí máu nào luôn. Không làm gì được con ta đâu. Ui thằng con lát nó lợi hại đấy. Hay à. Riêng nó. Ôi ôi. Yeah, and Collapse now knowing that, you know what, they can't actually kill me without the Ursa. It's only the Ursa that can threaten my life. Just comfortably sits bottom alone, pushes out the waves, gaining as much farm as he can. And in the meanwhile, Yatoro just pushes out top lane, farming out all these top jungle camps. If you take a look at the Dire jungle, there are no camps. Yatoro nó farm hết. Farm sạch. Sợ 162 nữa. Ây da. Gấp đôi luôn. Gấp đôi luôn. Yeah, and he's going for a very interesting build. He's buying the Aghanim Scepter. Yeah, tai khó chịu cực kỳ bạn ạ. Tai nó rất khỏe đến cái line up như này. Or spell immune. So this will give them a way to deal with BKBs. And traditionally the way you deal with, for example, a TÄI ΔOTA Ravage is by buying a BKB. Or in this case you have the Pangolier with Rolling Thunder. So he's actually going to be able to lock down the Pangolier during his Rolling Thunder with his nut. It's a very, very smart item decision here from the Naga. A very long lockdown and reduced cooldown and increased cast range. He's going to have no trouble finding the target that he wishes every single team fight. Nó đang nở trận xanh các bạn ạ. Yeah, LGD also heavily reliant on the Pangolier for the lockdown, so
I wouldn't be too surprised to see him use it specifically just to make sure the Pango can't roll over his teammates. And I guess sort of the smart approach with this item is the fact that this sort of deals with this timing where PSG LGD is going to be more ready to fight than he is, right? He can just sort of be the anti-fight. He just stops it, gets out of there, can keep playing his game. That's certainly one of the crucial parts of PSG LGD's initiation. It's shut down completely. Yeah, absolutely. For Spirit, that's the name of the clear game. bóng kiểu Can gì? we drag this game? Đấy. And literally slow Team này, team nó còn không có một cái gì để clear bóng luôn. It's just exactly Không có một cái gì luôn chứ không phải là gần như. Có. But yeah, we're starting to see items gear up on LGD Tao đang side. chuyển lên được Fury. If you take a look at the Lycan, Kể cả Osa rồi không phải Fury. Fury bây giờ không hay Osa rồi. Hồi xưa rồi. Tôi nói hồi xưa tôi thấy là cái meta năm ngoái rồi đấy. Đấy là meta năm ngoái bạn. Hay là võ Nhật Minh phải không em? Rồi, cái lóc rồi, đi đánh nhau thôi bạn ơi. Thôi em ơi. Ôi giời, cái anh kia rồi. Sống. Sống. Thật tay nó sống. Yeah, and they didn't even have to involve the Naga. So during all of this time, Yatoro still just Thật tay anh toàn nó có thể nó đi về. He's getting out of control. He's only, I believe he just finished his Aghanim Lóc. sector too. Nó xong mấy trận xanh rồi. He has Manta and Aghanim sector at 17 minutes Phút. into the game. Nó là 17 phút xong trận xanh rồi. Úi dồi ôi, úi dồi ôi. Trời ơi. What? Ui nó ngủ quả đẹp thế. Quả Nó đi về ngủ luôn. quả, nó ngủ quả đẹp tai. Ghê thật. Quyết đoán nhỉ? Quyết đoán ra bạn. Hai chân cái chỗ xanh luôn ạ. Bố mày không cầm bán nữa, bố mày đi về. Được. Thế được à? Ui rồi ôi. Ui. Ây à. Boom. Đẹp quá. Ôi, quả ulti tay đẹp quá. Tôi thấy một OG ngày xưa đây rồi. Ây ôi, tôi thấy một cái thế lực CIS đây rồi. Hello ngon thanh bạch. Cảm ơn bạn đến với stream xem Dota của mình. 7 năm à? 7 năm CIS vào 8 năm. 8 năm rồi đấy. Mới chung kết thôi. Còn vô địch thì là 10 năm trước rồi. chơi 1 đến giờ không vô địch được đâu. Hay. Ui dồi ôi. Ui dồi ôi, ui dồi ôi. Yeah, collab đánh quá hay bạn ạ. Collab đánh hay thật sự. He's getting out of control, and if you look at the Lycan, you can see he decided to not go for Nó sao xong ô chít rồi bạn ạ. gearing up for a quicker timing, and the mechanism comes out on Q. They get Đánh này đánh gì đó? up on Ame, and they're gonna look for some sort of team fight. But có phải là thua game 1 rồi đấy. Team Spirit are abusing the vision. If you take a look at the map, like Chả biết rồi bạn. Bọn LGD nó lì lắm. Radiant are in firm control of where the vision Để is. xem. And the only word that they have, I think Mingbosh literally just pinged out. Nhưng mà càng kéo càng khó bọn LGD rồi. Thì tất nhiên. Đúng rồi, càng khó, bóng nó khỏe lên nó không làm gì luôn. Yeah. Không. Ui. Catch from PSG LGD, they just don't have the members around. Space is made, the tier 2 tower going down at the Nó top. xứ chỗ 2. There won't be any defense from PSG LGD here. Spirit just 30 continue phút to hit GG. the timings, take the Là 25 phút. at a pace that PSG LGD's lineup will be incredibly jealous of. This is what they wanted to be doing, and it's happening the other way around. Yeah, absolutely. They are starting to finish.
What the hell? You have both the Holy Locket and Đợi mình một chút nha, mình để tính game up một chút. they won't be able to play the strat the way they intended for it to. So he's going to be building up some damage items as well. Smoke will dispel here on Toronto Tokyo. 70% for PSG LGD. They know that both teams are waiting here up to the side. Từ từ. Lại hack à? So Spirit, check this out. Army's going to slow it down a little bit. The Spirit's coming in. They know that they know. Stop it. Onto the IO. They're going to lead it. There's the jump straight away. They're looking to fire through the IO. The range is the ball in the hands of Army. Ui. Tôi phải muốn chết. Chết rồi. Chết rồi. Tại thấy nó bay ra được khỏi Cruise Pit. Còn ta cần nó đuổi kịp. Gets to try to gain some map control here. So the hard part here for them is how do we deal with the Naga illusions and how do we stop them from just using illusions to push the lanes back and make us play the map game. I mean, yeah, which hero you should have put in charge of Biết ngay vào Marco này. I mean, they picked the Pangolier as an answer, right? And if you look at he's trying to have some more damage. Nó chơi Minecraft bằng một cái software mà cái software đấy để vào Minecraft là chuyên dành cho cái bọn hack nó chơi ấy. Bọn nó vào qua cái app của thằng Marco, nó vào game. Nó vào tất cả tài khoản rồi, tôi phải tắt server đi rồi. Không vui tí nào nhá. Very willing to fight. How much you need to respect this Aegis on the bear? I think, team fight bottom. Xinq's in trouble. Xinq. Go on the Ursa. You don't have the tools to bring him down at the start of a team fight. Got the eyes on the two of them bottom. PSG LGD, Arme and Xinq on their own down here for now. There is a relocate available, and of course with the Aegis, Arme a very hard target to jump.
Pressure continues from Yatoro and his illusions in the mid lane, keeping these waves shoved right up towards the base of PSG LGD. And down bottom, Team Spirit are just waiting patiently, but LGD have recognized that they TP'd bottom, right? So it's very likely that their heroes are stuck. Understanding that Spirit cannot hiện tượng server Minecraft của An vừa có một đám vào phá, An vừa phải tắt server đi. Sẽ liên hệ với bên nhà phát hành để xử lý vụ này. I think in this way, LGD is like maybe sometimes a little bit more reckless and will play with like assumptions. Like if they see you bottom, they might try to aim to fight you top, which we saw earlier. And in the early game, you know, Spirit read that perfectly. Marco sử dụng Meteor, may là Sam có cảnh báo An trước. Sam cảnh báo An trước nên An đang đề phòng cái vụ này rồi. Hại quá. That amp up of the damage will allow them to just destroy whichever hero they target. Yep, and something that I noticed Team Spirit do a lot when they feel like they're on the back foot is take over the enemy triangle and try to set up control here. And this is something that I'm sure LGD are aware of too, but Lycan's in trouble. Step up the setup here. You see the damage here with the Bloodthorn really amping up. It's not quite enough though. Fake beyond. Makes it away, has the play mill and Hyperstone done already onto the way to the AC. An additional bit of armor certainly helping out. Yeah, and this is an opening now for Spirit. The Lycan farm is down. One of the big tools in this team fight is gone. So in the other series when we saw LGD play the tiny Lycan, the Lycan's form himself didn't really matter. It was all about that wolf bite. But in this game, because he decided to itemize his own hero, the 60 seconds of downtime here is quite big. And you see LGD pulling back their pieces, not willing to play aggressive on the top lane anymore, recognizing that they don't have all the tools necessary to win a team fight. Team Spirit remaining in this whole area of the triangle is slowly sieging onto the tier 1 tower, seeing what sort of reaction they can force out of PSG LGD. 20 seconds until that Aegis has gone off armor. Unlikely to find a fight. An tắt server rồi, nên là mọi thứ hiện tại ok, nhưng mà An sẽ đưa ra phương án giải quyết sau. Nhưng mà hiện tại thì server thì tắt rồi nhá, không ai vào nữa nhá. Ready to pounce. And you see nothing to say reads that too. He understands based on the fact that there's nothing happening on any. Spirit heroes are bottom here. Yeah, he has to be so careful showing his face to clear the wave. Yeah, both teams just are reading the map really, really well. And I think Spirit, this play that they've done has been so effective throughout all the tournament. But you know LGD's done their homework. Spot collapse around, glimpse back with blinks there. Collapse breaks the call. Go for the TP out. They got anything to put a stop to it? They do. Ui ạ. They're able to get the setup onto collapse. He'll look to run. But the damage is done. Mệt nha. Cái con tài mệt chứ. Yeah, and this is a result, right, of Team Spirit has been in the lower bracket, so they've been playing so many games. LGD has that information based on previous games of where does Team Spirit go when they feel like they're behind? What do they do? What is their approach? And I think LGD is one of the best teams at the tournament and just abusing this information. Yeah, LGD mà bạn nó là đương kim vô địch, đề cử nhá. Ứng cử viên đăng ký của vô địch mà. How did they approach the situation? And they find that smoke because of that. They're playing with very, very limited vision. I really want to point that out. Like they barely have vision of what's going on the map. Nó áp đảo anh Linh. Nó kiểu nó bình tĩnh, nó máu lạnh ấy. Vô lý đó là bọn OG cơ. Hay nhở. Ui ạ. Nice. Ui mày ơi, quả đấy vẫn kết liễu rồi, quả đấy vẫn kết liễu được Usa. Hay quá. À mẹ này. Bao nhiêu máu hồi không đủ. Quả đấy ngầu quá, giờ lướt phát cuối chết luôn. Next team fight, here's the tricky part. Do you relocate Arma out as soon as he gets hexed? Because Spirit has now proven to you that we have the abilities to burst your heroes. That's why it's also in trouble. Una, cái đấy không lo, An sẽ cái đấy An sẽ bù lại cho Una, không sao. Miễn là server mình không bị phá được. Nhưng mà khả năng lớn đấy, mọi người sẽ phải tạo lại email ấy, mọi người sẽ phải tạo lại account mới để chơi đấy.
Team Spirit. They're pushing down the mid onto another tier 2 tower. Nice play by Fate Beyond. Tanks that the remnant with one of his wolves. But Team Spirit, they're doing this so smart, right? We heard the draft panel touch on it. Fighting 5 versus 5 is not really where they're strong. They want to delay this game. Bóng của Naga ở game này nó không phải để đia đam nhiều mà nó để gây khó chịu cho bên LGD. We have Naga sleep to reset, which is forcing LGD to be very careful about how they use their cooldowns. And this is leading to them they're just playing this game very well. And these are small decisions that they're making where you notice they're not really charging into the enemy. They're not giving LGD the kind of fights that they're used to getting. I mean, and with the heart done on your Toro, you know, 26 armor, 3,500 HP. How hard is it for PSG LGD to really ever get on top of him now and take him out with the focus of Arme's Ursa? I think the biggest thing is that the illusions are tankier. If you take a look at how Yatoro is playing the fights, he's staying very far back with his primary hero, using the Bloodthorn and using the Ensnare, and having the illusions do the damage. And if LGD really don't have heroes like Ursa wants to settle top of the hero, like just keep hitting. Không sao, anh sẽ bù lại. Không phải đầy đủ nhưng mà anh sẽ bù lại một phần nào đấy. Không sợ. Từ từ anh sẽ cái trường hợp này anh phải làm việc với bên server để thứ nhất là anh đảm bảo là không có cái tàn dư của bọn kia vào nữa. Bảo làm sao ăn đã. Anh cứ xem. Vừa đợi lượt tao. We see Tidehunter starting to eye up Shiva's guard. Hello Rio. Hello Superior. Qua tuần cà phê cá viên không bạn? Qua tuần á? Qua tuần được đi chưa? Nó mở lại chưa? Mà. Bây giờ mà. Thế thôi. Cái hết tuần này là nó lại về bình thường cũ rồi. Bình thường cũ. Mồm nói thế thôi. Người bình thường cũ một phát 3.000k. Không. Này trích vaccine hết rồi. Hello gì? Hàn đã bắt công ty còn chưa dám đi lên. Hết tháng 10 à? Hết năm. Hết năm. I'm really liking Spirit for this game mode. They're in a very dominant position here. They're scaling up very nicely. With the timer, they know it's going to be around the point, but PSG LGD are going to be checking out that Roche pit, looking for the respawn. Spirit, they're heading over to try and do something about the presence. They're going to jump straight in on the GQ, burst with the finger. The IO goes down, no buyback. GQ cannot get back into this fight. Nothing to say, has to roll out with the thunder. So this is huge, right? Both Lycanthropy was committed, as well as the Pangolier roll. So the Roshan spawns, which it does. This is free Roshan for Team Spirit. Khó, con này nó to quá, không làm gì được nữa. It doesn't even matter if the Sagas comes to use for Yatoro. They just want to make sure that PSG LGD doesn't get it. And this is the only shard, Aghanim shard, that is dropped from Roshan throughout the entire game. So that's 1,400 gold. Phát lạ He's gonna have to spend for himself. Không, thì tức là nó vẫn drop cái bài của nó thôi, nhưng mà nó không ngờ quả Naga. Nó không ngờ quả Naga đi. Đấy, lúc đến nó nhảy đến cái pick thứ tư, ông kia bên kia pick xong hết core đúng không? Hai core rồi. Ủa khoan, con Naga này giải quyết thế nào? Đấy. Xong rồi nó ban cả Kunka đi luôn. Ông ướp đỡ tay ban cả Kunka nó không có gì để clear bóng. To having a butterfly complete for the next bit of action as well. Yeah, and with this butterfly, he actually has the option of now utilizing his own hero too, once the situation looks good for him, because the Ursa can't just burst him. The bash is gonna miss. There's a proc chance on the bash. Mặt nhìn hài quá. Yeah, cái mặt này là một trong những cái mặt biểu cảm mình có được vẽ. Bạn Kem vẽ cho, bạn Như Quỳnh là mod của mình vẽ cho. For the map, look for those pickoffs, and those key pickoffs have really led to the situation that they're in the game now. Jambok picked up by Y. You can feel, they feel the pressure of the vision. They're not getting the vision that they're used to. They don't have the information that they're used to playing with in this game. Miposhka is just shutting them down. Enrage first out. They're just going to have to stay well away from Spirit. 4 very, very scary minutes of Aegis on Toronto, Tokyo. PSG LGD, they do not want to fight into this, but
every minute that passes where they cannot look to brawl is going to be another just minute of pain here with the increasing momentum and mass of the cause of team spirit. Yeah, and surely right now PSG LGD are discussing how do we take the team fight. What is it that we need to do? How do we need to use our abilities in order to catch team spirit up? Hello Bánh Ngáo. Hello. Communication is like we need to make sure that we do not let LGD come out on the map. We don't want them to get out and farm. Nó ép sân LGD dã man nhờ, không ra được ngoài luôn. Không có farm luôn. Farm với chúng tôi à? Farm. Farm tụi mày luôn bây giờ. Ui ôi ôi. Làm sao. Nhanh thật. Ôi, con tài nó té luôn à. Ôi, lưới. Ghét nhờ. Không làm gì được nó cơ. Không làm gì được nó, trời ơi. Đẹp quá. Rồi làm sao nữa. Anh có xem chung kết thế giới League of Legends không? Không, mình không xem League of Legends. Mình không chơi League of Legends. Mình chỉ chơi Dota thôi. Love. DKB. Ui, nó tóm lại nó đánh luôn. Ui ôi ôi, thôi xong. Ui ôi ôi, ui ôi. Ui. Một Titan finger đau nhờ. Một Titan finger đau dã man. Thằng lắp nó chắc ổn, không phải như một món đồ chơi luôn. Không làm được nhỉ? I think every time a hero pops BKB, within half a second, there's a Naganet flying at it. And in the fight, you saw Ahmed pop BKB to try to man up and fight. And then the net comes. Immediately he has to pop his ultimate. He can't use the enrage the way he wants to. He's forced to use it defensively all the time just to break the net, just to be able to stick on top of the targets. Chịu rồi, khó lắm. Trying to clear out these illusions now. It seems all but impossible. Chả làm gì được. Rồi. Làm gì nữa nữa? Làm gì nữa nữa? Làm gì nữa nữa? Ôi trời ơi, GG. GG đi, đi. GG, quá hay. Quá hay. Thế chứ. Các bạn ơi. Mắc 3 không mà mong nó đi. Khó lắm. Khó đấy. Khó lắm. Qua bạn biết là khi mỗi lần mà chọc vào một con hổ bị thương rồi càng ngày nó càng giữ lên bạn ạ. Thế thôi chứ. Bọn LGD sang game 2 nó khác ngay này. 5 ván nhỉ. Mình nếu 5 ván thì cũng hay thôi nhưng mà mệt. Mẹ không, được chắc thì 5 ván thì xem nó kịch tính thôi nhưng mà nhớ đâu nó biết nào được. Nhớ đâu. Thêm 5 cảm xúc. Yeah, absolutely. I think Yatoro, I mean, we all talked about collapse so much throughout the tournament. Kèo này LGD mà thua thì lại thái tử Worldwide à? Thái tử làm Worldwide. Thái tử về sớm vậy. It's just that the team, they seem to have a strat to play around every single one that he's willing to pull out. Yeah, absolutely. I mean, the team spirit are so strong. They look like a fierce opponent, and I think a lot of people might have expected LGD to be the stronger team, but, you know, they just proven you wrong. These guys can beat LGD for sure. They absolutely can. What a way to start this grand finals. Team spirit just charging in with the same level of strength that they have shown us throughout their entire run so far up until this point. It's continuing here where it counts the most. Game 1 will go to Team Spirit. A very strong performance from Team Spirit here in that first game indeed, and I am looking forward to hearing from our five-head. Gentlemen, how did this game play out compared to quá. I think it was an incredible statement from Spirit. It started with the draft. It started with the mentality in which they played this game. You know, they come here to the grand finals, and of course, everybody expects LGD to be the Titan. You know, can they move them?
not only they can, they beat them, they play fearless, they come up with a great strategy. They beat probably LG's best strategy. Their first pick, the IO Lycan, they just break it. I think, you know, as a Dota fan, this is what I was really hoping for, is like, can they compete? And yes, they can. LGD is getting tested today, and that's going to be absolutely amazing to witness. Team Spirit seems to be playing very free, very careless, very aggressive. This Bloodthorn kill on the Ursa bottom was like Khiếp, a huge statement. 386. I think this was like a team who saw an opening, they had an item build, they had a timing that not many teams would have pushed, played on, and pulled this off with. This Ursa dying kill on tier 2 also breaks the game. Anh nào? It's a very intense game. LGD, they're not broken by any means. They go for this Roshan play, they actually get it. And they're staying alive in a game where I think it's actually looking really hard, and it's really hard for them to scale, it's really hard for them to fight. I think the draft still favored Spirit. I think LGD were not so comfortable with how it ended up looking like. They're much more comfortable if they have a condition where it's like, in 20 minutes we're going to be stronger, in 30 minutes we're going to be stronger, much stronger than you, and we keep scaling. But in this game, with the ET, with the Naga Sleep, with the Ravage, you saw it, like fights can end like this for LGD. Yeah, and I think this was almost a bit of a wake-up call for Xiaowei and LGD, because I think they came into that supremely confident. I think we were even saying like maybe they might have even prepared for Team Secret. They weren't expecting Team Spirit to like just roll through everyone. And I think LGD, they can make a comeback, but at Spirit, they looked really good in that game. Just everything they wanted to do during that game looked really strong. Yeah, thank you very much, gentlemen, for that insight. Minecraft bên mình đang có một số vấn đề nhất định với server, nên là mai chưa chắc mình đã chơi Minecraft. Thường thì mình sẽ có lịch chơi Minecraft vào thứ hai. Tuy nhiên thì nếu mà như mình không giải quyết được vấn đề đấy trong ngày hôm nay hoặc là ngày mai thì mình sẽ phải hủy lịch chơi Minecraft tạm thời. Nó theo nhìn ghét nhìn kiểu mặt không không. That have had 20 out of 21 predictions correct, so that's very nice. And actually, this morning there was only one person on the planet that still had a correct prediction, but they thought it was Secret that was going to move on. So, hey, it's all up in the air from here, and Team Spirit take game 1. Lizard, it's been an amazing opening game. It's been incredible, especially when you go back and listen to what Silent said after the draft. He's like, yeah, we're just gonna play the game. We didn't prepare too much for them. We had Secret on our mind. It definitely didn't look that way. The way they set up the team fights, the way they moved across the map. Draft aside, the way they anticipated PSG LGD and what they will do and prepared for it and counter-attacked them, it was incredible. Yeah, PSG LGD end the game with 5 kills. That is like, and with an Ursa draft, like that's just kind of unheard of, and exactly how their draft is not meant to play out. If you're playing an Ursa and 25 minutes in you have 5 kills, there's a big problem. Yeah, and I definitely want to piggyback on something that NoTail was talking about. I think every single game that I got to either cast or every single game that I reviewed, looking over PSG LGD, even for months now, they always drafted themselves a win condition for later stages. This is one of the few games where I think as soon as that Naga's picked, they're like, uh-oh, we actually need to find something to counter this, to play fast with it. That's why they went for this Pango. And I think it was just a genius draft plan from Spirit throughout the whole thing. Tất nhiên thì cái hiệu quả gây ra như thế nào thì mình không biết, là nó có thể hại nặng không. Nhưng nói chung là mình tắt server ngay cái lúc mà mình biết. Mình thiệt hại thì chắc chắn là có, nhưng mình không nghĩ là, mình nghĩ là cũng không đến nỗi mà để phải reset work. Get this massive lead that just kept on growing. So once this Naga, illusion started coming online and pushing out waves, the game was kind of already slipped away by that point. And even though PSG LGD, they had a beautiful plan in this Pangolier last pick that can perhaps take over the game and deal with the Naga later on, they answered it. They answered it with Yaghanim's on the Naga and just completely killed their only chance. It's just beautiful. Yeah, PSG LGD has, been the final boss, as you say it, for this grand finals. And what is that? What is that? Tsunami? Yeah, you're right. I mean, it's final boss. I've been crunching the numbers. Cái gì đây? Book of identifier. Book of identifier. To be the representatives of not just and I was so ready to show you the differences between Secret's playstyle and LGD's playstyle.
things went a little bit differently. I was trying to say that, oh man, LGD, they are the magnum opus of China. They have combined all the best parts of their compatriots, Vici Gaming, IG, Spirit. They're all grinders, actually. You know, Secret, they only played like 27 ticketed games. Meanwhile, you've got I-Leagues, you've got Pinnacle Cups. Both these regions are known to grind out games publicly. So that's one thing that was very similar to them. Next up, we've been talking time and time again about how LGD is the fastest average game length, and they are. But Spirit is hot on their tail, not that much further behind. This is no fluke, my friends. After that, I was like, okay, well, surely the ward efficiency, and there is a little bit of a discrepancy. This was the average centuries used per D ward. LGD is still the kings of this whole thing, but you heard Insania. You saw how the Naga Team Spirit nó pick tới 58 con hero kìa. Tức là còn thằng Yatoro nó chơi carry không trùng một game nào luôn. More unique heroes picked throughout this entire tournament. Maybe LGD have been holding on to things, and also it's a big credit to Yatoro, obviously, on the side of Spirit, because Ame, he's no slouch in his own self. He's been putting up some solid numbers. All you people who went in on Team Secret for your fantasy, I feel bad for you. Because Ame, even in a losing series, will still be doing work. Though, granted, that's only after he matured a little bit. I think previous TIs for Ame, he's had some issues picking the right items, knowing when to use the right items, knowing when to buy the right items, but he has matured ever since. And this should really come as no surprise that Team Spirit has won Game 1, because this is a rematch from the OGA Dota Pit Invitational just from a month ago. You know who won that Game 1? It was Spirit also. Yeah. After that, they lost 3 games. Wow, a lot of confidence for Team Spirit coming out from Tsunami there. And yes, that was indeed how those grand finals went. However, since then, I think it is very safe to say that Team Spirit, over the entire 2021 year, Fog, the most improved team in Dota 2 on the planet. Yeah, and just still playing like it's not TI, I guess you could say. Like, not feeling the pressure so much is what I mean. Because I watched them, I got to cast them and watch them throughout both of the seasons, and I was big fans of them. Tokyo was playing with super confidence. Some games, maybe a little bit too much confidence, but being able to see players go up onto even grand finals doing this versus a team like LGD, it's amazing. And you could see there, they were still taking risks in a lot of this game. They were committing a lot of spells, like even over-committing at times, and it ended up working out anyway. So. Yeah, I think we've seen that multiple times when Team Spirit seemed a little down in a game. They don't really seem to care. I don't know if that's the right word to say it, but they'll try to make the plays anyway, even if they're not ahead in the game, even if they're not 20k gold ahead. If they're 20k gold down, they'll still try. That's how they were able to get to this point, Lizard. And that's the right winning mentality. When you're 20k gold behind and you go safe and you buy yourself that BKB instead of that one extra item that could perhaps win you the team fight, you're already signing the defeat. So I really like the mentality and the approach to the game that Team Spirit is bringing to this TI. They give us this aura where it's like, you know, we might eventually lose or get knocked out of TI, but that's okay. And turns out just playing with that kind of carefree, you know, we're just going to go out and, you know, play to win, and, you know, anything can happen kind of attitude has really just worked wonders for them. I really cannot wait already. Sorry, for True Sight, I was seeing like multiple conversations going on. You saw Zawait giving a little bit of a speech. We saw just Yatoro just, you know, having some comments back and forth. Ooh, I can't wait. I'm getting way too far ahead of myself with all those conversations. But I would like to hear from you guys what you think needs to be changed in game number 2, because we do talk about learning and adapting, Fogged, and in between best of 5, that's when it matters. These 15 minutes that these players have had, key moments. Yeah, I think I know IO is an incredibly strong hero at the moment, but I actually think IO might be one of those that you maybe step away from, because TI, I think we've said it ad nauseum, it starts to come down to these big team fights. It comes down to these big little plays that you can do. Sure, IO can do those little plays, but ease of execution is a thing too. So I think for PSG LGD, I want to see them go back to their guns, put Q on his normal heroes where he's going to be able to scale, have a bigger impact than just, I'm a tether, I'm an overcharge, a heal. I want them to diversify and let him also become that kind of carry mode too, because, yeah, he's shown
how much he can do as. And when you talk about easy execution, they had like no stuns that game. Disruptor, glimpse, they would like try catch this tide, and then he'd just TP out in front of 4 heroes multiple times. So I think a lot of it is going to come back to the draft, simplify things, pick a few more stuns, and just make your game plan much easier to execute. I completely agree. Just a little bit more team fight for PSG LGD, and what they really have to get is that late game potential. Last game, they truly didn't have it. And when you're on a timer, that 20-25 minute mark in which you need to break the enemy and you're under pressure, under emotions, you're bound to make mistakes. So just play it safe, pick a hero that scales well into the late game. Yeah, I mean, if we take a look back to the first 10 minutes of the previous game we just watched, I mean, both teams were taking it very safe. It was actually a fairly slow start to the game, which, based on draft, we were not really expecting, Gods, because that Naga Siren just had all the freedom in the world. Yeah, I don't think PSG LGD had a draft that was going to scale late game if they didn't get ahead and play aggressive. Usually it's their style to just go around, run at their opponents, look for these kills. And, when you're playing this Ursa as your carry with a mid Pengalier, you don't have that ability to scale, so they had to be a lot more aggressive there. They really did. And we know that PSG LGD can recover in a series, so I'm very curious to see what they bring to the table in this game too. Of course, also, this will be something that Silent and Miposhka will have discussed at length, because they know PSG LGD will come up with a new plan as well. So it's it's one-upping each other constantly in this best of 5. I want to just also quickly remind everyone that it is so phenomenal that we have 9 out of the 10 players on stage being only the first or the second international that they're at. We are seeing, I kind of feel like the new generation of Dota players here on stage, Pug. Oh God, don't say this. What? It's time. No, this is true. But then the older people are going to start retiring, and then we got like 7 no-tail coming for our jobs. So okay, well they are already here, and you're still on the panel. It's too late for that. Savor the moment. No, it is truly beautiful. I love when you see these young guns and just having this confidence. I think that's the biggest thing that everybody's just said is confidence. Spirit's just been oozing. Nào game 2 Bantan tới nào. With young players coming out of multiple different regions, it really means the next TIs in years to come are going to have some amazing new talent. Yeah, are you a little bit jealous, Lizard? I'm very jealous. Bantan tới ban mắc nớt. Watching Team Spirit in particular, because I was in that Eastern Europe tier 2, tier 3 teams. This was a dream that for some is happening at the moment. It's becoming reality. All I'm you also need to very do, happy. apparently, is on day 2 or day 3 of the event, you're like, Nhìn anh Yatoro mình mặt đáng sợ. Nó lại còn không biết cả ban con carry nào của Yatoro. Giờ không biết có ba carry nào Yatoro luôn nhở. Con tí nó lại ẻ ra con nào carry thì không biết được, chết. Như kiểu hôm qua PA với cả Ro nó khó lắm rồi. Thật, không nghĩ luôn. Thì nó thích chi carry. Mày làm gì tao? I am very sad that this is not an actual crowd, because of course we have the LGD crowds coming in from. Cháu nhìn lỗi nhưng mà nhìn team LGD cháu lại nghĩ đến viết tắt của LGOT à. Viewer anh nói gì LGD LGOT đánh hay như LGD. Cái gì cái team này đi chơi từ lâu rồi. Miposhka mừng, Miposhka thành quả bao nhiêu lâu. Từ cái hồi đánh lâu phết rồi nhá. Từ cái hồi Empire đến giờ nhá. Ồ. Nhìn mặt cái thằng Tokyo Toronto khó chịu ấy. Nhìn mặt khó chịu lắm. Để cái lỗi một thằng Á vào. Để cái tóc nhìn khó chịu ấy. Mặt nhờn nhờn. So what do we want to see in this game too? Like, are there any heroes that we feel like Yatoro still has to play? I want to see a collapse. Sân vận động to nhỉ. You talked about the IO maybe going through. Give us IO collapse Mars. Team Spirit. If we will get a collapse Mars or what else chị will we play? We're finding out. Chị em. Team chị em. Team chị em. Versus LGOT. Chan. LGOT vào chắc đúng kiểu 1v9.
draft panel the second game of the TI-10 Grand Finals, again with Seb and Noto, and I mean Team Spirit, they took game 1. But I actually had a question I wanted to ask you guys. So in the first game, LGD had choice. They took first pick, and Spirit responded with Radiant. And in this game, Spirit had choice, but they actually took second pick. And Logo. responded with Radiant. Why do you think that is? I mean, there's definitely a big Radiant advantage, so no surprise that whoever gets to choose side will choose Radiant. And it does seem that now we have two teams that are gonna keep clashing at each other, and they're questioning the execution versus the theory, because apparently Team Spirit wants second pick and LGD wants first pick. And I think also the way the draft starts is another case of that. This is the exact same scenario of game 1. So this is LGD stating that, hey, there's probably something we could have done better, maybe draft-wise, but our approach to these games is the right one, and we're sticking with it. Này, ai đó ban thằng nó theo đi được, nhìn bực mình ấy. Buộc. Đứa nào làm cho nó cái tóc đấy. Úi ôi, collab. Magnus, collab Magnus. Thôi xong. Ê, ban luôn screen bên tay. Đáng sợ. Ê, nó ban mouse của collab kìa. Nó ban cả dòng của Miposca luôn. Bắn ba cũng chẳng có á. Dòng đít, dòng đát. Dòng dít, dòng rát. Dòng đầu không có thì cứ trong hai đầu. Dòng hai đầu qua pick fail loại. Feeling themselves a lot and are drafting a lot also on feeling. You also heard Heen talk about that. They're drafting on feeling. And you also see now LGD decided to switch it up or kind of go away from what happened last game with like lack of AoE, lack of team fight, and they instantly lock in Alesh with the IO to give the IO that. I want to say that, so Team Spirit, right, they really shook LGD. Like, they proved that they can beat them at their own game, and I feel like no team so far in the tournament has done that. And I was kind of sad as a Dota enthusiast. It's like, come on, like, if you're going to lift the Aegis, somebody has to, you know, make you kind of work for it. And Team Spirit did that, and it's awesome. And now we're going to see, you know, can LGD... Anh nói hay quá nhờ. You know, the level 2, the level 3. Sao trận hôm qua anh không băng mắt nớt đi? What I really love about Team Spirit did, they had the same opener. Hôm qua đánh bạc nhiều như thế thì ban cái gì nó nổi. And you know, they respect LGD. They respect them so much that they expect them to be ready to punish them for the same draft. So they don't like, you know what? We're not giving you what you think we're gonna do. You're gonna have to think on the spot. We don't want you to come to this draft with, you know, XIO8 1 hour of preparation on how to do even better. You have to think on the spot. Bane Magnus. It's beautiful approach. It's mind games between the drafters, and props to Miposhka and Silent for pulling this one out. Yeah, I think it's amazing. This is like a big mental game. It's always been, it always will be, but it starts here. It starts with the draft, and again, so many statements are being made between the draft, between the two teams. I'm like, this is what we believe in. This is what we're gonna do to you now, and we're trying to throw you off guard. And yeah, a lot being said. I do want to say that there's something very interesting in my opinion is like last game, LGD, when they play this Wiz, they're very much looking at connecting early with nothing to say. Ban Invoker. And connecting to a Pangolier that doesn't have the best matchup, it's hard. Sao lại không có ban pick? Really have a way to take over the game. Less track, Wisp, that is scary. Sao lại không có ban pick? Ban pick là phần quan trọng nhất giải rồi. He can, you know, like you start accelerating a less track as a Wisp, he might take over the game. And I feel like with the Pangolier, it's not the same. There's a lot more abuse to be had with the Leshrac. You can get the mana, you can get the soaring, you can get like the runes, you can get certain mana abuse that also allows this hero to have a way different game. His timings are something else. Like this going back to base, this not being able to dive, IO can fix all of it for you. He will take the towers, he will kill anything, any camp. He'll take the entire game if he has to. And that's something very beautiful. Another thing to mention, in my opinion, is we have not seen Collapse yet out of his, you know, trifecta, Magnus, Tide, Mars, where he's incredible on these heroes, and he's getting them every game. So he got the mag now again, which means, in my opinion, Team Spirit is going to be in their so many cool strategies, so many cool lanes. They understand how to fight around these heroes better than And I think you're spot on with the read that you guys have about Lashrak, because they're just Lashrak, right? We see the Lina come out, the Lashrak, and Joker, and even now an Antimate. I mean, I don't know if that protects a snowball, but when you have this hero, I think you pretty much want to play for nothing to say. TB cho Ame chăng? Chắc thế. Xong rồi lại TP vào back vào shrine, thành ngược lại thằng sẽ chết. Hay là định pick Medusa. Và Spirit này ban không hết hay là anh nghĩ là nó ban
vào từng vị trí của LGD. The hero that's going to be kind of the pivotal hero, like they don't want to show, and then they're going to start counter picking. And it is interesting for LGD to show the Leshrac that early, because no matter what, first pick cannot protect the mid matchup. Yeah, Toronto Tokyo là góc Á, anh đoán vậy, góc Á, xong rồi chắc là có live với người Nga. Chắc nhập cư thôi, bố mẹ nhập cư. Cái mặt này không thấy tí like Nga nào. Mặt muốn đấm. Bạn like cần à? Chả nhìn thấy like cần à? Chả thôi. Giải thích qua meta của game. Dota thực sự meta xoay quanh hero, chứ cách chơi của Dota thì nó muôn hình muôn vẻ lắm. Tích game 20 phút cũng có, mà tích game 3 tiếng cũng có. Nên là nó không có một cái meta hẳn hoi. Giải thích meta cũng chả biết giải thích gì. Meta thì nó trải đều ở từng mức rank. 1K có một cái meta, 2K một meta, 3K một meta, đến 10K một meta hả? Có một meta nữa là meta của LGOT. Đúng rồi, có một meta là meta của LGOT, thì cái meta đấy không có ai định hình được cả. Meta hủy diệt. Trước thời đại. Tự hủy. Đi trước thời đại là gì? Bạn ạ, đi trước quá lâu ấy. Không ai bắt kịp được. Thế quả Ash lên Butterfly không? Sao bọn nó phải học tôi hết? Dạ. Mới có vài năm để học. Nhưng mà cái lúc ông phát minh meta thì cái cách của ông nó không hoạt động không ạ? They're trying to take the win condition away from the Mac +1, and I think Shaker Morph has a way to cái gì nhỉ? into the Mac +1, in my opinion. TB lên Fury. I don't know if they thought about it, but Willow Bramble is one of the best abilities against the Shaker Morph. The Aghanims you can't just roll through the fight. TB lên Fury chả để làm gì cả bạn ạ. I don't know if that's what you're thinking. Chưa có cái meta đấy như thế mà. luôn. Chưa có đợt năm nào làm gì có. Sama lên nữa rồi. Thằng em tôi thì nó có định hình thằng đấy. Luna. Luna. Why they are the best first pick team in the tournament, because they understand the weaknesses of first pick, but they most importantly they abuse the strength of the drafting order of first pick. They're like, you cannot stop me from getting what I want, and what I want, I think it beats anything. Yep. So from your guys' perspective, of the two drafts, like if you were in their shoes, which draft would you actually prefer to have right now? It's a hard pick. I kind of want to lean towards LGD, but don't know how you feel about it. I would say LGD in a way. But at the same time, I can also see where Team Spirit is going with this. A lot of people would say that Lash, Shaker, Morph are all heroes that are good against Willow. Morphle. The amazing Bramble value here. Lại cái combo đấy à? Lại là cái combo đấy à? And it's a quick lineup. Luna is able to hit these timings where Roshan is threatened, where towers are threatened very early. The Shaker Morph, they need a lot of time. They usually don't come online until 20 something. So I'll make the case against. So Johan is vouching for Team Spirit. I'm going to try to vouch for LGD for what they have going for them. Đó, pick một con gì thật bùng nổ đi, rất timid chẳng hạn. Understanding how to make a Leshrac scale also through the Leshrac shard. They have abused that in the online tournaments prior to TI. And now this Shaker plus the Morph plus the Lesh and the shards, like the scaling, you know, the stun, AoE stuns in the team fight later, it's going to be crazy. I think they have the Wisp. Có khi nào Luna đi mid không? Không, có. Không. Chỉ thấy bên đi mid, làm sao? So they do have very powerful things going into the game. Of course, they have the pick-off, the map, you know, Leshrac shoving the lanes, relocate, the Shaker threat, bursting you out of fog on the map, Shaker morph scaling. There's a lot going on, in my opinion, for LGD. And yet again, you look at the 5v5, you look at the lineups, and you can theorize all you want. No, you also have to keep track, and that's why drafting is such a complex thing. You have to keep track of how the lanes are going to play out. Because if Team Spirit, you know, they Là cái bot 5 à?
none of that matters. The game might just be over in minute 10. Pot 5 bên thôi. Chúng mày định chơi NP pot 5 đúng không? Dạy OG cách đánh pot 5 NP à? Very strong into the Luna Willow or Luna Bane. No matter how you look at it, this Prophet lane should be heavily LGD favored. Oh. It demonstrates very well what's happening. The dash rock pressure with the Wiz, now you have treants, meaning hay đấy, được you đấy. get a tower. Prophet connects, Prophet ulti. You know, I think it plays very well to their game. It's gonna stabilize the game by, you know, slowing down the Luna, winning the lane. It's gonna connect to the Wisp and the Leshrac. And it's gonna add to the global pressure on the map. Here I am. Prophet is also one of the quickest heroes. You could say in Dota, you pick this like you pick an Ench, you pick an Ursa. There might be might just be a different Dota game coming your way. You might not be allowed to play as slow or as fast as you'd hope because this hero adds so much dimension. And yeah, I think this IO Lesh Prophet, the timings that they can hit before minute 15, they can break this game. And we see Team Spirit, they're trying to respond a little bit to that pressure with some outspan from long range, but I'm not sure if they have enough. Like, I look at the 4 heroes from LGD side and it looks terrifying, honestly, onto mid, onto safe lane, anything. I see how both teams can fight. I will still put a lot, like if you take the laning phase aside and let's say that both teams end up with some farm and items, you have this không biết trùng một con carry nào luôn mà. you also have the Willow, Bramble and the Puck. I think both teams can fight. Yeah, and now we're going to hear from Sumi, who has an interview with Xiaowei about this Không bán nào đây ta. Thank you very much. AUI. Đổ hết đổ từ là trừ. Ê, kêu tiền dịch. Đi đi em. Tiến ơi. Dịch đi Tiến ơi. Dịch. Nghe gì đâu, đang xem hình thôi. Mở Twitch lên. Vô chịu hết. Giữ lấy láo tay. Diễn, đạo diễn. They are very, very prepared. All right. Many people have also said that Collapse's Magnus has led to many of Team Spirit's wins. How does the team feel about Magnus? Are they afraid or are they ready? 很多人也觉得 Spirit 的3后卫他的梦马就非常厉害，也是他们夺得胜利的关键。你们会担心这个英雄吗？ 我们有想过他们拿蒙 cái gì 就是显示在我们 Ghê vậy. Thả mắc đất là plan của chúng mày á. Để xem. Trong toán của đạo diễn kìa. So it's all in our plans. It is all in PSG LGD's plans and we Kinh. as we go into Dạ, vâng. Lyrical and Trent, take it away. Thank you so much, Sumi. And yes, Trent, we are here. They're prepped and ready. A very confident sounding coach for LGD. How are you feeling right now about this matchup? I don't know. Everyone thought that every other team was going to be ready for Team Spirit the whole way through, right? You know, constantly doubting them, thinking they weren't going to make it, and constantly giving Collapse these big heroes that they just discussed, like the Magnus. So we'll see. Game 1, they weren't ready. Maybe Game 2, they've got a solution. It's going to be so interesting to watch. I feel like this team has really just ridden off the back of the momentum that they've gained from the very early goings in the group stages, and they haven't looked back once. The thing that I'm really interested to watch for is if they can... Rõ. Đã bị mờ hình. Đó, nó đánh được phép sắp thật đấy à? Chính xác. Spots out a couple of those treants that are trying to get a little bit of vision. So interesting things to watch for in this as far as Không, phép bia là đánh top 3 rồi. Phép bia là top 3. Which team will win? Spizit. Most observer what? LGD. LGD. À không, tên thằng at 20 minutes, and the other team's like, we just want to hang out and kind of scale. Oh, Zincu gonna have to back up there on the shaker. Không biết kịp rồi. Bỏ ra quá. Again for Team Spirit. Kịp với Mira. I will say, I believe this game that LGD had a very good idea of what was going on. I think they completely saw that puck pick coming. I think they banned around the fact that, like, yeah, that's going to be left in. We're okay with that. It's a go-to hero versus the Morphling. I wouldn't say they're really surprised. DOTA2, obviously an amazing player, but, you know, the puck not exactly one of the ones that's been, you know, popping off the rampages here for Team Spirit. True enough. Those spirits tend to scale just, like, a little bit more, and you kind of lack that a bit on the puck. Toronto, Tokyo. If he can make those good rotations, as obviously the Nature's Prophet on Faith Beyond can also move into multiple different lanes, so we'll keep our eyes on it. And like you said, I think both drafts have like a very clear identity behind them, right? You got this Magnus that's going to start off the fights occasionally after the puck comes in. You've got
the morph shaker as a potential danger later on, but it is of course going to be played on that support shaker this time, so we'll see if he can get into the items at the same timing we've seen for the cores. Yeah, it certainly seemed like PSG LGD were very much ready for that, right? The Dark Willow came out and then right away they're just like, yeah. We saw that earlier. We know, you want the morph from the Willow. We're taking the morph from the shaker. It's pretty good too, but yeah, the support shaker has worked as well, so well, a little bit close there, but Ame's all right. He's going to be able to dodge away from that one. You can see here also a nice little interrupt on the pull through that came through, and Fate Beyond steps over to the side. This of course sets up some free farm for the Luna. Normal laning shenanigans and the power that you have as Bane in these early goings. Yeah, it's frustrating for the Bane too, because like you're so used to being able to dominate a lot of situations. Anh An ơi, cho em gửi lời để anh Bò đặt tiếng gõ bàn phím của anh ấy hay lắm ạ. Em hơi bàn phím mới là anh cho anh Bò đấy, nên là phải khen anh chứ. Able to get that last right click, and Maposhka with the brain sap and the runaway. Zinq still might be able to run him down. That Phớt. Keeps it safe that time. But yeah, I mean, Bane, obviously you're used to trading favorably and having answers to like some mua bàn phím mới rồi bạn. But with the đúng rồi, bạn mua bàn mới mà nhỉ. Some counterplay here to like trying to set up for plays as well in the lane, so it's a good pick for the Prophet. Allows him to play that much more freely, but you can see that Luna already off to a hot start. 11 and 2 right there in the top lane is down bottom. Y gonna take one little punch there from the Dark Willow, and Fissure block off on the other side, but not within that tower range. So we'll be able to get away with some extra damage. Tango, as well as the Quelling Blade through, and he's fine. That's a nice Fissure though. That's a pretty good chunk of damage on him there. Just the harass. Only has a single Tango left. No salves currently on Maposhka. So you know that courier, makes the call, rings it up, and it's gonna be running with a salve in that top lane now. So if there's any chance here for LGD to score a kill, it might be sooner rather than later. Too true. Gotta look for that opening. Down really trying to pressure too. They keep pump faking this Fissure up top. I mean, if you catch him on the wrong side of it, it's going to be a ton of damage out with those treants. But even without it, right? Just the one Fissure and a couple punches from Faith, he hits really hard. They will be bringing over that courier now. Maposhka needs to make sure this one does not get sniped by Zinq. Hopefully you're not losing it to a shaker. Yeah, true enough. But this bottom lane, lots of harass being spammed out here from Mira and Collapse as well. But it's a Morphling, it's an IO. Morphling in itself a very frustrating hero to lane versus due to the regen mechanics and the ability to morph strength and agi, but comboed up with an IO. It's pretty rough trying to get a kill, but more players, they tend to go for some of these overextensions, so maybe he'll get a bit greedy there. Right, and even, just the pressuring and forcing him to switch over attribute shift, it makes it a little bit harder for the morph to last hit. So it's not all bad, as Zinq is going to make that big move over underneath the ward and going to steal away the small camp. How many does he get? Not a ton, but nothing to say. Able to sneak a few as well. Right, Why? Interesting stuff there. It does sacrifice the top water room potential there. Oh, I say that actually. 56 over. Moves in. Gonna be able to pick up this water rune and maybe get some extra pressure onto Zinq. Ooh! Toronto Tokyo! Ooh! Not even just, he basically baited out that rune, right? But Zinq coming a little bit too close, get the first blood for Team Spirit, and they're off to a hot start in game 2. Melbourne đến mid hoa, woo! Pretty much everyone by going up one game. I mean, I agree. I thought their draft was better last game, but we just keep wondering. Melbourne đến Quy Nhơn. It does seem like just an unbelievably improbable run. To think that this team came all the way through in the qualifiers. We're down 2-1 in that series against Empire, and now up one game against the, odds-on favorites. Let's collapse, skewer, pull back. They do some good damage there on Ame. But he will not be under too much pressure of losing his life. He's going to get the deny. Oh, cheeky there. I like to see it from the morph. That's a morph player. That's what that is right there. And, nothing to say. Maybe not a Pango player. I have some theories, guys. I mean, that was his, as far as I could find, mind you, I looked pretty quickly. That was his second professional Pango match. Yeah. Now, they played a lot of Pango when he wasn't available to play for PSG LGD. And, of course, Coach TÄI ĐA stepping in, playing a masterful Pango. He did really well. And we've had this discussion of, how he sort of controls the macro game to help these players so they can think more about their own heroes and their own item builds. And Một là hit hơi khèo nha. On the hero, that formula doesn't work so well. True enough. Mới 13 này. He's got less draft now. Much better hero. Very comfortable. Comfort time for him to say.
And so far he's doing fairly well. The early là thiết kế rồi còn đi 2 kém nữa chứ. 48 30 49 30 nghe là hơi có vấn đề nhỉ. Just within vision there, and Nightmare gonna use a lot of mana there. And Toronto Tokyo gets the haste down bottom, so a little bit of luck and a little bit of good rotations, helping out Team Spirit. Phải bò là số deny gấp đôi số đấy đấy. Ấy à, deny bounty luôn rồi, căng này. Căng này. Xin con gà. Especially for a puck, a hero that's really capable of trying to abuse that, because you want to be making these early rotations with the Dream Coil. And it looks like not going to secure another kill there. Yeah, I think it's an important point to make, is that you've got to watch so carefully on any of these other side lanes. If LGD overstep, they get a little bit close to a tower, Puck could easily make that rotation and kill off a couple. Oh, Maposhka gets spotted on the way out here. So did Sentry on the pillar, was kind of checking around, finding some wards, and then putting obs down by the Ancients. And there is a Sentry here on Q, so this could be pretty painful. Oh, I see. Yes. That was right on the edge. That's a huge D ward. That was a lot of time spent from Maposhka. And at the same time, LGD gonna move in and head up top. Why? And nothing to say together. Are they gonna try and make a kill here onto the Luna a little bit far out? And we'll see if they can connect with this one, but this is a tower. Có vẻ thế. They're ganking that tower. 4 đỡ. Worry about Luna. She's kind of fast, you know. She's got some night vision. Hoặc là lên để trụ. Chắc lên để trụ. True enough. They're gonna move in next here. Để trụ rồi. Can she just throw the tower somewhere? It's a possibility. Ideas. A dream. Căng rồi. That went down really fast. Yeah, this is a problem potentially. The early group up right there, and the fact that you can't really contest it. Để sớm chiếm rừng đấy hả? Farm up this medium camp. Look at Maposhka. He actually got spotted there. He did step in vision for a moment. And a correctly drawn line here from Y, I believe, is to his current path. But they did get down that ward. We'll see if that one gets taken away by LGD. Khó. Down bottom, able to go for the RP now, connecting on to Ame, but I don't know if this is going to translate into a kill. No, they don't think so, at least. Not you. Oh, there we go. Yeah, they bring in the IO as well, and that's going to be more than enough. Ame backs away. Nhớ với cả bản thân con Morphling cũng khó giết. Không có burst dam. Can I get something done here? You know, my wards. Getting a little D-ward in here, just 13. rolling around. You know, it's actually Y, who's well known for being such a roamer, but on this IO having to play a little bit closer to his ally. Yeah, it is a little bit of a change-up in styles there. We saw a bunch of that rotation going on in the last game from him, as Maposhka, on his vein, finds another... Làm được con gà. Ghép xuống được. Không xếp được mốt phát con gà. By like some of the information scrapers in Dota as a roaming hero, we've been told by some of our stats, just because he spends so much time going between the lanes. Nhớ ngày xưa cả team dùng một con đấy nhỉ. Ui dồi, mất con gà phát thôi. Right now on the farm, stacking up the camps. Ame again moves up to come and contest this and collapse. I don't know if they're really going to be able to do all that much to stop him. Very interesting, but Fisher up top. Now the follow-up, looking for it. Fate beyond there as well. Ui à. This is going The radiant carry, you know. Đây rồi, làm được. Không được rồi. Hiệp này của LGD rồi. Không, từ từ. Không. Chạy được. Chạy được. TP về bạn ơi. Chạy đâu? TP về, đúng rồi. Ê. Làm sao? Mơ vẩn. Nhớ dần. Up top, nothing to say. Zoning back Toronto Tokyo as he kind of came in to invade on the Ancients, but the pressure will stay in the bottom lane. And we already saw how quickly that top tower went down. No point slowing down here for PSG LGD. It's interesting though, right? Because you can see that this is a dynamic that we've seen multiple times throughout this tournament. You have Team Spirit with a little bit of a lead, even though it's LGD that are taking down more of the towers. Just that stacking up, farming mentality we're seeing from Spirit right here. And look at the treants put out here. They're watching for Toronto Tokyo, right? Yeah. Because they know that everything's on this Dream Coil. That's by far the easiest way for them to initiate. So you just fan out your units like that from Fate Beyond. And unless they're going to smoke in, you're going to catch that puck. And instead they're going to find the Dream Coil towards the mid lane, trying to take down this ledge. Do they have enough? Yes. Hi. Toronto Tokyo picks up that kill.
And with that, a 3,000 gold lead this early on for Team Spirit. Bit of a theme, I feel like, in these two games from PSG LGD. All made a similar thing last game on the Ursa, where he kind of stayed in an area which seems like surely, you know, like you're in trouble, you know? Right. He ended up dying on the Ursa in the top lane, and this time, you know, at least they got a favorable trade. They took a tower after that, which I think was part of the plan for PSG LGD, but they were able to zone back on the bottom tower, shove the wave back out, and now even Collapse running in behind the tower, checking for a courier and everything down here. They're not willing to just, like, you know, give you the, like, take the kill and then just give you the tower. They're able to defend after as well. Right. Okay, but now that pressure is coming mid. Era. They're going to get onto the brambles. Thought about that RP, but calls it off afterwards. And again, nothing to say in the mid lane, starting to push down this tier 1 tower with XinQ and TÅ. And why? They'll get it. It's so interesting to me, right? Because you think about traditionally what people think of these styles of play, and Team Spirit definitely going the more farming route in this one. You saw there for a second the last hits that Yatoro has. 135 compared to the 69 of Ahmed. Yeah. Oh, yeah, they're actually spotted out here, but they're not going to have anything in time to catch. But that also comes back to just the idea of punishing that Dream Quill, right? It was used. You killed me. All right, congratulations. But I'm a Leshrac. I don't have any cooldowns. When I respawn, I'm coming right back. I'm taking that tower. But as you said, the timings, like PSG LGD, Y had said before, like, we love picking for scale. We like to be very balanced. We're comfortable going late because we think we make better decisions at that point in the game. And even though this is a pretty fast lineup from PSG LGD, it does have some late game tools, right? The Morph Shaker, of course, if you get to that, can really go against anything. Không có ý gì đâu, nhưng mà tớ ghét cái combo móc cái S, tớ muốn LGD thua. Thế thì nó lại 3-0 Spirit mất. Không có ý gì đâu nhưng mà. It makes like a really nice little matchup, right? Where she's kind of got this like zone that you're trying to play out of and kite her just a little bit, gives you that tank ability versus all this magic damage there too. Really balanced item to start out with. So Team Spirit nursing that 2k gold lead. As on the other side, LGD trying to keep the pressure onto these buildings. Nó lên đúng một loại đồ, có lên Mech xong rồi lên Blink. Forces out the glyph. Móc có gì Wow, that was a pretty easy glyph to get, not gonna lie. Didn't have to commit that hard at all, and he collapsed had already TP'd up there too, so can imagine they'd like to go for another one soon. And as we approach, you know, sort of past the laning stage, we start thinking, you know, how's the Roche look in this game? They could take it relatively early, right? You get an early DD with this lineup with maybe confident Morphling. Nhau. Look at this movement in. Ai, hai ui. Ui. Ai à, bên trên. Ai à. Coming, but they're too tanky. I mean, you see these stacked up heroes. Maybe you're. Ôi, quả này mẹ hay giờ. The Dream Coil, but it's a bit too much. They're just so tanky right now. And instead, they try and find a pick off here. Nothing to say. The rest of his friends a little ways away. XinQ making the move over. They're going to get the Terrorite. That's going to get the Tether Snap. And the ulti coming from Willow, but nothing is taking the regen from Y. Keeping his core player alive. With the wand, with the IO, this early hood into the Eternal Shroud as well. They're going to have some issues bringing down this Leshrac without the Luna being there. Yeah, I mean, obviously a great nightmare dodge of the stun that came in, but in the end, you need to get that BKB online, as we've seen time and again, and Yatoro trying to get towards it now. As LGD starting to cut a little bit into this lead here. And also getting a little bit of free time right now for Ame to farm up. Yeah, I think Toronto Tokyo is starting to just think about like his role in this game, what he can do. You know, Puck obviously pretty versatile in terms of builds. Thinking about an early aim on this here. We'll have to get out of this one. Even go for the a TP in there. Very nice play to even preempt that by going somewhere else in the TP. Could have set something up there. They also have the Orchid ready on this push here, so with the relocate in 5 seconds, everyone can be top lane right now for PSG LGD. For Team Spirit, they don't see very much. I mean, they're rotating a lot of heroes to that bottom lane. I think they just have to go for the counter push. Yeah, there's no other play really, and they have a glyph still on LGD as well. They need this blink Iron collapse before they can vào bên đây. It's going to be too much too quickly otherwise, and you can see getting very close. Collapse just going to farm up the rest of these camps here. Well, bottom, Team Spirit trying to pressure that in. Toronto Tokyo, he's got the Veil. He's got the blink. He's thinking. How bold is he? This guy's crazy. Ôi ôi. Bị bắt. Oh, Faith Beyond spots him. Ai à. Một đều chăng? Một đều. Ai da.
Thì ra đây là cái mà đạo diễn bảo tất cả là trong tính toán hả? Đúng. Có vẻ thế. But eventually it will fall. And already gone back to that bottom lane to just push that back out too. So Đi farm ở đâu trước ấy nhỉ? Đã quên mất rồi. Ăn đi. Ăn đi hả? Ice Frog, little courier, delivering a blink dagger to collapse. So, you know, he's got a few more things queued up there you guys might have seen already in this tournament. The shard, the force staff. He's made a couple plays. Perhaps some highlight reel ones. He's been absolutely spectacular. I think he needs a couple more this game. True enough. Not if LGD have anything to say about it. They've also had a few highlights at times, and playing on that Earthshaker with the Morphling, you just know that there's pain coming if they're left to free farm in this one. That's really the worst part of just staying in the upper bracket. Less highlights, you know, less games to play. True enough, yeah. Especially when you crush your opponent so hard, and then finally being challenged now by Team Spirit. They're up one game again. Cinderella story that hasn't died yet. And seeing if it can continue on here in this game number 2. The BKB is done. Taking a look at a few of these other items around the map. Collapse has that blink done. Xingqiu getting closer to his, has it completed as well now. So all of the big fighting items online. That's a bit frightening. It feels so good because, like, obviously as the offlaner, you got to get these like earlier items. Got Bracer, got a mech, and then you get your blink dagger. When you're playing as a support, you just get that one thing you're striving for, and it's kind of unfortunate when they match up like that because, like, now it feels like your offlaner can actually play. But Xingqiu, like, this is an excellent counter initiation to have right now with the way that their lineup's kind of set up. Like, he can just lurk for so long. He can just wait on the side, and what kind of vision is going to catch him, right? Maybe an orb. Maybe you can take a fight at night like this and have the advantageous vision. Oh, but the skewer back immediately onto nothing to say, but he's gonna live through that. Nice jump out there. Xingqiu saving the day even under that ward. I mean, they have relocate, they have Fisher. Yeah, they were super ready. That is a tough one, but I like the relocate gets burnt, right? Yeah. So that is something for them, but immediately into the Roche. Oh, and LGD gonna make a bit of a sneaky play here. Did Team Spirit know that this is going on? Where's your DD, guys? They're gonna have to push. I mean, this is. Không canh được con Rosan. Khó quá. Covered by the vision of LGD as well, but they're going to smoke up now. Can they get there in time? Aegis, it's now. They pull back onto Xingqiu. Going to try and take him down first, and they will get that kill, but it comes at the cost of the Aegis on Ame. Được. Không ăn được Rosan này. Được mạng nào hay mạng đấy. At the very least, bây giờ thì hơi khó. Khó này có bát mình còn đâu. Mình nó khỏe lên rồi. It's basically an exchange. Sometimes you trade BKB luôn. for a tower. Sometimes someone on your team just needs to go and kind of feed to block out the smoke. And in this case, that was just a small feed to help things out here. So another game where like the kills have also stayed pretty low. True. From game 1 and game 2. Feels like teams are being very picky about their engagements. So much on the line. It's incredibly tense for these teams, and I'm again, you start to wonder how much the pressure is going to be affecting these plays. We'll have to keep our eyes out for it for sure. But Ame with the Aegis, another 4 minutes with this, and I believe this is going to be the Manta coming out pretty soon for him as well. Can start to play with a little bit more freedom here potentially. Vừa thấy kêu cái BKB xong giờ lên Manta. Đổi tí. Staying on the high ground here. About a quarter of its duration left. Nothing to say. Feels confident enough to be up there. They already control the outpost since they took that tier 2 so early. Team Spirit again just forced to try and hold on and try and build everything up into Yotaro this game. Does of course have this buffed up carry mentality that we've been working towards in this main bracket event for pretty much every team. You're going to have the empowered Luna. But, you know, it's not the wolf bite, it's not the tiny. Yotaro got to do some heavy lifting here. Potentially, they have a nightmare, and then the walk away. They actually relocate into this one. There's relocate, there's nature's probing. You know, it's very scary. If you don't have that really quick burst, you don't really want to take it right now for Team Spirit. But they forced out some rotations at the very least. They got to try to hold this tower, I think, or else this really wasn't worth it. No IO save this time, though. That's the danger of the relocate. Nothing to say outside of vision. They don't see him. Now they do. The pullback, going to be able to get that skewer. Hay lắm bạn ơi. Đúng rồi. Được. Hay quá. Không có tóm được ai hết. Không có tóm được ai hết. Đúng rồi. Ui. Hay. Trời ơi, collapse rồi. Collapse. Bạn. Tôi hâm mộ bạn. Tôi sim bạn. Được. Hay quá. Được. Hay quá. Ôi, chết luôn.
da, kịch bản của đạo diễn thế này là không được rồi. Đâu, cái gì? Alo, tính toán của đạo diễn là cái gì? Hả? Là fit này hả? Là Alo San chết này hả? Gây cấn. Đấy cấn. You know, you talk about this idea with like the Aegis and like, what are you supposed to do with this Aegis? Are we supposed to push towers? Is that the goal right now? So, Được, anh collapse rồi, anh ấy cứ gọi là hết ý. the harder target to get in the first place, and instead you're sort of hanging nothing to say up to Nó đánh try. hay thật. Like he gets one skewer and there was no chance to save him. Yeah, I mean, again, part of that is also the decision to stick around after that relocate was used, because that's probably part of their idea behind it. Yeah, that's your easiest long range save, right? Tôi đề nghị điều tra có chơi đồ hay không. Uống vodka bạn. Sao uống vodka? Smoke up Echo Slayer soon. You know, this is what you do. You lost your Aegis and you're like, okay guys, this is fine, this is fine. Group out, we're gonna smoke, we've got our other tools back. Let's go dunk on some people. Q so often has been the answer in the playmaker for this LGD lineup. Whether it's the Snapfire or this Earthshaker, whatever it is that he's playing, he's making the big moves. So 21 minutes in now, and Arrow continues to farm. I mean, this is the thing that's really scary, right? Like, how many times have we seen these Lunas just get completely out of control and then just walk high ground with an Aegis? And now it also feels like they have some of those tools with the Blinks online to actually win those Aegis fights as well. Yeah, sometimes they don't leave that high ground. It just takes one sort of mounting up there and it's over. Part of the reason why they can be a little bit patient here with Team Spirit, but patience, you know, that's not something they're very well known for. Cái này là bạn Linh stream không sao sẽ đâu, mình stream từ chiều đến giờ mà mình xem giải mà. Không sao đâu. Không phải là đây không phải là stream như mọi ngày mà chỉ là cái stream để mình xem game chơi thôi. Ui rồi ô. Nó tóm hay thế. Tôi thề. Đấy. Đạo diễn đâu? Alo. Ấy à. Alo. Thổ ui rồi thổ. Ơi bay đi đâu đấy? Bạn bay đi đâu đấy? nó đi khoan thai từ bình tĩnh và nó húc ra. Điên rồi. Meanwhile, Faith at least, you know, getting something back, right? Yeah, go grab that outpost, get it, but man, losing the Roche into just like taking over the map right now for Team Spirit. They're just having fun. That's what they say, right? They look like they're having fun. Well, Voshka looks like he's having fun. For someone who's playing Bane, that's as much fun as your face gets, I think. You know, they're on top of it, pulling it, and we'll see now if LGD can pull this back. I mean, again, we've talked so much about the effect that pressure has in this lineup, in a lot of ways built to try and just win the Aegis. Not a whole lot else is going to be acceptable for them and the sort of standards that they set for themselves. 5-8. I love how you see the sentry they put outside the base too, because I had the same thought. I'm just like, where is that ward? Like, how did this Magnus do that? You know, and just nothing. Class is just too good. He just feels it. He just goes. At the very least, yeah, it's a lot of sentries. They're all over the place. It's, you know, that's because they also have the gem, I believe, still, yeah, on Toronto, Tokyo. So they know that they're in trouble when it comes to the vision game, and so you get into this place. Nhưng mà phải công nhận cái hút lên của nó nhanh nhỉ, cái animation nó nhanh, không phản ứng kịp luôn. Chắc là sau là tăng cái cast point lên. Xóa luôn. Chắc phải tăng lên gần phần 3. Ta nó phải có thời gian cho mình phản ứng. Mình cứ cái kiểu vào như kiểu instant cast thế thì không ai chơi nổi. Như kiểu cái AP. Không, cái AP vẫn có khả năng né được. AP vẫn có khả năng né, vẫn có một cái khung thời gian đấy. Cái cô của con Seeker. Echo thì nó không có cast point mà nó. Cái kia là có nhưng mà nó ngắn quá. MVP in this game too. And now, tiếp tục. Không cuộc. What do we do? We smoke. You got night vision, right? You have the advantage there. They're gonna have to rely on the trans from Faith Beyond if they want to scout some of these plays out. That is the vision that they have at night. But the edge certainly belongs to Team Spirit.
Absolutely. As they move up onto the high ground, ZinQ feels like he's safe, but they drop. Ây da, mày nhá. ZinQ manages to get out of there. Has that shard to create that separation. Collab nó mà nhàng không phát thì. Phải là không có đủ range hay sao? Chứ nó có mắt sau đấy nó nhìn thấy mà đúng không? Họ thấy nhưng mà không vào kịp. Này, ông collab đây, ông bắt đầu đây. Tôi thấy mùi đấy. Thật kìa, ui. Tôi thấy mùi đấy. Fissure afterwards. They're sensing it. Đây là UH map rồi. Came close there. I mean, that's đánh đúng kiểu đánh tâm lý ấy. Yeah, sometimes you're not gonna catch anything. Ui, nó Sometimes yourselves a big old whale. You know what's also so interesting about this? Like those two outposts are still held by LGD. They're keeping so much pressure on the map by LGD, and Team Spirit. It doesn't look like they're that interested in trying to take it back. They're just looking for those kills now. Yeah, and unfortunately for them, it's gonna be a very long Roche spawn because that's kind of what they're playing for right now for Team Spirit, right? It's just like we don't want to rush anything. We just need one more good fight. We're gonna clear this entire base with our Luna, and we want the Roche for that. So they're gonna be trying to control around the pit. Someone's gonna sit in there. They're gonna wait. They're gonna be very disappointed for 2 minutes and 20 seconds. There you go. And that's just time for PSG LGD. So what can we stall for here is the question. Shiva's coming up relatively soon for nothing to say, but the Aghanims, that's what we're stalling for. So whenever you get in trouble as a Morphling, you look to say, how good is this game is it? And it's like, oh yeah, right, we picked Morph Shaker. So we do have that going. That's going to be the big window that they're looking for. Only 2 points in Enchant Totem right now for that Shaker. But can still be devastating with all the lockdown that you get. Now, interesting things that we're going to have to watch during that, though, will be the fact that it's the Aeon Disc on the puck, right? So they're going to be looking to catch and chain and even just try and, like, go through that stats resistance while it's actually active on Toronto Tokyo and just try and, like, keep chaining him down because he's not going to have the BKB. And then after that, we also know that Collapse, he really likes these kind of cheeky items, right? He doesn't like BKB. You've seen the plays this guy's making. There's the Aeon Disc out. Toronto Tokyo not concerned, just blinks away after the Aeon Disc is procced. And also getting anh Toronto cứu Dragon rồi đấy. Bây giờ là muốn chiếu rồi đấy. Ui ôi. Ghét thế nhở? Làm đúng cái bài đấy à? Rồi. Nó lại húp lên rồi. Cứ cái bài đấy nó chơi. Không làm gì được đâu. Because they are moving around as a single unit for Team Spirit, right? And that's why we're spotting some of these heroes just like VTubers randomly in a spot pushing on a wave, nothing to say. That's why they were able to control the outposts for so much longer than you might expect, considering the situation that Team Spirit was in. But the Punishes are free, and so they will go back once more for a disappointing look inside the Roche pit, and then wait another 30 seconds, and then they'll go back and do it again. But look at this. They have that Aghanim Scepter done on the Morphling now. Puck also just finishing an Aghanim Scepter and has an Arcane Rune bottled. Like sending in Watt first. Just these slow movements in. Ready to tether back off Sentry. It's gonna catch him. They have vision. They know they're there. Collapse. Oh, he doesn't go for it. We've seen them go into these trees so many times. Collapse. I would not be surprised. He's thinking about it. Đây, bắt đầu đấy. Yeah, they're waiting on it. Là mò mò đấy. On the other side. The Radiant, they scan that pit there. To no success, they're going to send in the treants though. So, PSG LGD, they're in the know. They've got the Morphling, with the Aghanims, with the Shaker, and a team that really wants the Roche. They have a plan. This could be LGD's comeback here. Càng ấy, bọn LCD cũng đang có một ý gì đấy, đang muốn làm gì đó cái tụ kia. Rosan, anh Rosan. Again, they're fanning out a bit here, and you have the global teleportation of a 10 seconds for Faith Beyond. You have Ame just farming the Dire Ancients right now, so are they going to give up this? Ame thọt quá. I mean, they know they're in there right now. I highly doubt they just give this up. Không có level. Tranh à, bắt đầu căng rồi. Biết. Starting to move into position. They're going to lay down these brambles. They're actually doing this so slow that maybe PSG LG are just kind of fine with this. LGD không tranh hả? Không, tôi chắc đẩy trụ. Không tranh được. Nó đẩy trụ. I mean, they know they're in there. They've sent in the treants, but again, how do you get that initiation when you know you're so reliant on? You'd rather just fight on the high ground at this point. All right, well. Russian had fallen by the dying. As
is Mira is going to push out this lane up top. Faith Beyond very close, and they're going to have to deal with their lanes because this is one thing that's definitely beneficial for LGD is their split push potential. Faith Beyond, BKB with that Orchid. Zinq shows up. Gaudaro up on the high ground. Nothing to say there as well. They have great vision. Team Spirit and now Ôi giời ơi. Có một chú Io trên đồi gió lộng. Trời làm cơn mưa đó anh. Thề là game sau chúng nó ban mắc đất ngay cho xem. Mai đạo diễn lại còn cái gì nữa? Còn cái gì để nói nữa? Nó không bỏ được đó đâu. Bàn khỉ, bàn tiny này. Bàn... Nữa. Ôi. Trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Đẩy thẳng ra sân bay. NA Via Airport. Via Airport. Các bạn nào bay về thì lại mình bay về cùng với. Ok chưa về đấy. Thôi. Trời ơi. Sao đánh mình dọc luôn nhờ. Ai da. Ồ mày nhá. Mày nha. Mày nha. Đừng để thằng Magnus tí nó có một cái gì đó debuff nó AP được quả đấy nhá. Ngồi mà khóc nhá. Mà nãy giờ nó chưa AP luôn đấy. Nó không cần. Có. Nó không cần luôn. Nhưng mà cái của nợ kia nó khác gì cái AP đâu. 10k gold. It does not look particularly close. Yeah, the boots are traveling there from Toronto, Tokyo, so he's just able to push out this bottom lane. He can be there in a flash too, trying to match some of this global capability that's there from PSG LGD, but they're still waiting for their shining moment of Morph Shaker. They are in this game, believe it or not. Just haven't had an opening. Satanic now done too for the Luna. Couriers just flying in everywhere, dropping off all these new items to Team Spirit. I mean, Yaro's almost 10k gold up on the next hero on the enemy team. LGD just don't have an answer for this Luna, particularly with the Aegis. And it looks so free for him. This is the path to victory for Spirit to go up 2-0 over LGD. They gotta guard this wave that's with them though. Faith Beyond has caught the next one. They're scanning that he's actually still there, so he's going back Toronto Tokyo. He's gonna try and hunt down Faith Beyond. Oh, and off to there's the silence, the coil afterwards. Nghe đồn lần trước ui xôi rồi. Đâu. Nghe đồn lần trước BKB đi về. Can they actually like force it here? I mean, it's gonna be a while for the lanes, right? It's kind of why you're able to sacrifice your life sometimes on Nature's Prophet. I don't think they can punish this simply by the speed at which creeps walk. So it'll be a little bit more time now. Hay quá. But what are you gaining? Ame chăng? Scotty done, so that is pretty huge actually. Scotty and the Morphling versus this Luna. And again, Satanic. I mean, it's looked so one-sided partially because LGD haven't taken that fight yet, right? Like, and there's still going to be that window when they have the, you know, Ag Shaker and can go in all at once together. It's just they're waiting for that perfect fight. Still have to be careful of that one on Team Spirit. And with this Aegis, you would have to imagine it would come soon. Well, Collapse, you know, I think he wants his perfect game here. He's the only one who hasn't died so far on Team Spirit. Absolutely carrying out of that offlane. No kills, too. So giving, you know? Such a charitable offlaner. That's the way it's supposed to be, absolutely. Ooh, also, that Aether Lens for the extra range. So much range on absolutely everything in this game for him. But we're gonna get set up again. Morphling sending in the courier. This one might get scouted here, and it's all the way up. Oh, with elusive
Đúng rồi. Almost 3 minutes of no Scotty, but you know, it's okay. You know, LGD, they don't actually see enemy heroes. They just see enemy creep waves. Right? That's the goal right now. Okay. The creeps are the true enemy. So that's why Đúng rồi, đạo diễn ha. where the heroes are. Đợi cao trào của game 3 à? Where the creeps are. Just keep pushing them out. Keep them away from your base. Thì nhân vật chính phải bị hành đầu game đã chứ. Anh quả này hơi cay mắt mà. Anh quả này hơi nhiều rồi. They can make the most of this, dodge fights, and then possibly get another fight around that next stage. Just that might be their window with the BKB on Ame. I think what's very impressive from Team Spirit is how long they have just kept this single like ball rolling around together, and they're not panicking. Because a lot of teams, it gets to this point where like it feels like you've been roaming around for so long, and like now the Aegis is gone, so people said like they fan out a bit and they farm, right? Yeah. Morph Shaker will punish that with relocate, you know, with a nature's prophet. They will find you. They will kill you if you try and go out on your own. But with all the lanes pushed out now, Team Spirit, without that Aegis, still going to walk up and hit this a couple of times. You have 3,200 HP on Yaro as well as the butterfly done. And they have this ward on the high ground that LGD don't know about. Collapse. They have collapse. So often, he's been the one to make those big plays. They're continuing to push in the bottom lane. LGD hoping for an overreaction from Team Spirit as they walk up. Phản ứng đi đạo diễn ơi. Alo. Trời ơi. Alo. Ôi trời ơi. Tất cả đã nằm trong kế hoạch của đạo diễn, đó là bị skewer vào tận nhà. Ôi trời ơi. Ôi trời ơi. Ôi trời ơi. OG thua quả. Bọn này cũng không oan. OG thua là không oan, nhưng mà OG đánh bạc nhược đi. Đánh tệ. Keeping these lanes out. This is the only thing. We've seen a couple of teams. You think back to that Quincy Crew game, they were able to keep those lanes shoved in constantly. Tôi cũng không nghĩ là LGD mà nó thua kiểu như này đâu nhá. Ai mà nghĩ. Ai mà nghĩ là bọn Spirit nó vào đến tận đây đâu. Đây là nhạc của game, nhạc nền của game. Bộ nhạc nền này khá bất ngờ là 55 một bộ nhạc mà của một tác giả rất là nổi tiếng trên YouTube, đó là The Fat Rat. Nếu như ai nghe nhạc EDM nhiều chắc chắn là sẽ biết The Fat Rat đúng không ạ? The Fat Rat phụ trách làm bản nhạc nền mà anh đang sử dụng trong game. Starting to sense Roche going to be back up. 10 seconds. And with that, trời it could be ơi. the window to close this. Sương 38 phút, 9 slot đồ. Alright, refresher eggs. What do we get? I'm down for either. As it will respawn right now. Get the eggs. Interesting. Smoke up though. LGD, is this finally the fight that they feel comfortable with? Còn bác này thua là chết à? Còn bác này thua là hết à? Thua là thua luôn đấy. Thua là thua luôn. Scan rồi. Scan rồi xong làm gì đó? You can see Team Spirit not comfortable just hitting away in the Roche pit. Nothing to say walks in. Yadaro center. Lật không? Trời ơi. Có lật không? Không lật được rồi. Sao được? Lật sao được, nó khỏe quá rồi. Không lật được rồi. Xong. Được rồi. Được rồi. Quá hay. Spirit đánh quá hay. Không thể bàn cãi được. Ôi, eco đau quá. Ôi, eco đau quá. Ui, eco đau nhỉ. Biết là nó rồi sao nữa. Biết là nó rồi sao nữa. Trời ơi. Ôi. Ai. Bốn năm tám chết ở đây không? 458 đây, bách rồi. Đúng rồi.
Quá hay. Rồi, thằng Collab nó đánh hay quá luôn đấy, từ nãy giờ nó không chết. Nó không chết nổi luôn bao đấy. thằng. Ui ôi ôi. Đúng rồi. Gà đi. Ném xác ra. Easy boy. Hay quá, anh Collab ơi, em xăm tên anh nhé. Sao nó đánh hay nhỉ? Em xăm tên anh vào người em nhé, anh đánh hay quá. Anh ơi, anh như con rồng xanh. Người bắp chân anh xăm đôi kỷ lân. Hay quá. Thằng Collapse 2020 ạ. Giết 2 chiếc không và 20 acid ạ. Trời ơi. They knew their timing. They watched for the only way for PSG LGD to get back in this game, and they just blocked it out. Unbelievable showing here from this team. The patience, the calm, cool collectedness. Hay anh ơi. One game away from being able to raise that Aegis. Unreal. Very socially distanced crowd. You love to see it from them as well. As we get ready to go into this game number 3, but the man behind it all, Maposhka right there, captain, and keeping everybody with a cool head. Yeah, well, the man behind PSG LGD. What are the options now? I don't know. You know, you came in, you were the favorites. Everyone expected you to be the ones up 2-0 at this point, you know, for Team Spirit to be digging deep. He's got to come up with these plans. He's been challenged now twice. He's lost said challenge. What is up for game 3? We'll have to see as we head back to the panel. Thank you very much, Trent and Lyrical. Yeah, this game started with us talking to DOTA2, who said regarding the Magnus pick on the side of Team Spirit, it is all in our plans. And gentlemen, the plan didn't work, Tico. I mean, so first of all, PSG, they're very aggressive early on. They're taking top tower, taking mid tower, trying to go for bot. And then you see how Spirit, they kind of shift away from that aggression. They get up some aggressive wards. Again, Maposhka, MVP in all of these games just because of his vision. My glasses are foggy. They're now gone. But then you have the ability for Spirit to bide their time. And at 20 minutes, they then just turn it up, right? They get this shard of Magnus, and they're just going fishing. As soon as they see someone, whoop, come on over. We got a pot coil. We got a bramble maze on the Willow to go for. We got an Eclipse. We got an overfarm Luna. Yeah, again. I'm looking forward to seeing how they're gonna nerf Alo, nghe đồn bạn đạo diễn của tàu có cái gì hay ho mà. Tưởng nào. Honestly, the most important way that Spirit are winning the games right now is on vision. So a really big part. It looks amazing when you hit all these horn tosses, but the reason Collapse is finding them is that they find themselves in good position where they have better vision. And I think a really key part of that strategy is the Luna pick for the night vision. So, you know, I think what PSG LGD were thinking when they said they had a plan for this, you look at their draft, right? They have the relocate away from horn toss. They have a hero like Morphling who's really hard to kill in it. They have a really long range stun from the Shaker, so they have potential ideas that could work against this. The problem is you can't be ready all the time. Like, you have an idea of where the enemy might be seeing you, but every time you're caught off guard, you get that snap pick, and they just keep building and building and building. So my suggestion going into game number 3 is I think you have to ban Magnus, and then aside from that, I think, you know, options are open, or you need to set up the draft like you did in game 1, where Magnus was actually ignored in the first phase because of the way the picks went down in that order. Yeah, let's talk about the start of this game, Tsunami, because it felt a little bit like a repeat of the start of game 1. Especially because it was another IO draft. Granted, it was a much more different approach to IO, but the dynamic was still quite similar. And I think the cheap initiation, both literally and figuratively, has been very, very popular over the past 6 months. We saw, like, Beastmaster's Aghanim Scepter being like, I don't need to commit to a fight. I can just toss axes from miles away. Ember Spirit has emerged to be the most popular of the spirits as of the past few months, just because if I get a slight chains, great. Otherwise, I don't really need to go in. And now we're seeing the prevalence of Horn Toss, where it's like, I'll fish for a skewer. If I don't get it, I'm already going back to con the base collab anyway. của So Magnus I đẳng cấp think, thực sự. Con collab. Con collab của Magnus. They did beat Spirit in this game, Tigo. Yep. I want to talk about the Shaker Morph combo Kiểu because mấy thằng nó that was comment. something that we saw PSG LGD go for, and we thought, okay, you know what, they got a set draft, this is what it's supposed to do, but it didn't do what it was supposed to do. Yeah, again, it's something that you need time with, right? Like, Morphling needs to get to a couple items plus the Axe to then really join into the game. The Shaker needs to get to his levels to enable the Morphling. Like, you need to have your own map to play.
And I think PSG early on, they were really breaking down that map. They were taking these early towers, they're utilizing that Fury, and like they picked off the puck at this tier 2 siege top. Like it looked pretty good, but it's the fact that Spirit able to kind of shift away that kind of map movement, and they're over farming on their heroes. Like a very small thing, and probably wasn't really noticeable, but Yotaro, like after fights, there was like double waves coming into him. He wasn't even farming the lane. He'd go to the jungle, allow other heroes to take that farm. And it's because you have even distribution of farm to some degree, you're able to continue taking fights every single item timing. You're not waiting an extra 2-3 minutes for the Willer to get a vessel, or you know the Bane to get, you know, a 4-star, whatever. It's the idea that you are being ready at all times, so it doesn't matter if you're playing against more Shaker, because you're going to have that 1-2 item advantage the entire game. And the key thing for the key component for Morph Shaker is similarly, it's vision. It's about seeing the enemy team first, so you can get that fissure combination. If you in all of these like moments we've had in the past, where like Ông ban con gì của tôi? Collapse rồi ngồi. Thế bây giờ các ông ban con gì của tôi nào để tôi biết nào. Tôi cũng thích con khác. Ban con collab. Ban con collab. Ban con collapse và ban con Yatoro. Tôi đảm bảo luôn ba bọn LGD mà không sốc lại được tinh thần mà thua trắng luôn đấy. Ame thì đã có gọi là tiền án tiền sự là dễ chốc. They need something. They need something. I like that you said, you know, honestly, I'm really impressed. I know that, you know, you got the Purge voice line going. And speaking of Purge, we're going to him right now because he has more on Team Spirit. Thanks, guys. You heard from Toonami before about LGD's strengths right now, but let's take a look at what Spirit's doing. One of their big advantages right now is how versatile Yotaro is playing as a carry. And if you can pull out these really effective tools in the right games, it gives you a big advantage in the mid and late game. In this first match of the series so far, Naga Siren with the fast Ags after the Manta gave them great tools against these highly mobile heroes on the PSG side. Very useful against Pango to limit his rolling boulder. You can use it against Ursa to break Enrage. You can send your illusions on Ursa to force him just to retreat, not to engage. And these are some of the tricks that Spirit's used so far. Đạo diễn chắc là nhà 2 game để kéo red rồi. In the previous match that they played against IG, they also had a big advantage too. It wasn't necessarily from, well, it was actually for some weird hero picks here. They grabbed a PA to give them AoE break against the Tide. So in this match, they also used kind of a cool combo that nobody really expected to just punish the enemy lineup. But what was still really obvious, and has been the case for every single Spirit lineup, is that they play so well together as a team. They cover each other's weaknesses, they follow up on each other perfectly. It's like their mind melded together, and that is the reason that they're currently 2 up in the grand finals here of TI 10. Yeah, it is honestly incredibly impressive. They're on the side of Team Spirit. They're 1 game away from taking this championship. There's 4 first-timers in their squad, 1 second-timer in Maposhka in their squad. And of course, Silent's got a lot of experience. This is his 5th international, but his first as a coach. So there's that as well. And this team is just on the verge of winning. And I want to talk about that because mind games, a big thing in the TI finals. And we talk about the mind games regarding the money. I think the amount of pressure that PSG LGD is under, last TI that is won by a Chinese squad was TI 6. And before that, it was all like 1 TI for the side of China, 1 TI, not China, etc., etc., etc. Until TI 6. And since then, there's not been a Chinese teams winning it. And there's so much pressure coming on these players, on their backs, because they were supposed to be the champions, Toonami. A consistent theme of all of the exit interviews that we've seen from the Chinese teams is a great deal of national pride. Yes. They don't feel like they themselves are like, oh, you know, we lost, you know, we'll come back stronger next time. They're like, I have failed to represent our region in terms of Dota superiority, because even if they don't make it to grand finals, they have let another region beat them, and they have somehow created more competition now for LGD. Whereas Team Spirit, on the other hand, every single interview I've seen from them, they're just like, yo, I'm just happy to be here. Yeah, I don't know what game we're playing. I just play a game of Dota that we happen to be on the States, Synerin, that we happen to be playing for extra $13 million.
by the way, they don't care, or they don't seem to care. Yeah, It's not getting in there. It's a pretty key point as well. As much praise as we're giving Spirit here, and they deserve all of it, I also don't think LGD have fully showed up today. I think some of their moves, they're a little bit hesitant, they're a little less hungry. It seems like there are some nerves, and it's kind of unbelievable when you think about it, because the rest of the tournament, they have looked unstoppable. They've had games where they were super far down, they make the right moves, they win. And perhaps, like, it's always easier to look weak against a team that's playing out of their minds, but it's like there's always a little bit of both, right? So I think for me going into the next game for LGD, TÄI actually plays the most important role in the next game, even though he's not even playing, because the team needs to get into the right mind space. They need to get the belief that they can win, and then I think the adjustment they need is that draft. I like the IO suggestion. Try something else, right? It bombed out 2 games now. You're playing against a team that clearly knows what to do about it, so you can still come back. What are your first phase bans, though? Are you still going to do Mag Mars? Because I think you have to target collapse. Again, the key thing here is the fact that I believe PSG had the choice of going for first or second pick, right? And they themselves put them in the position of allowing Spirit to ban out the Tiny and the Monkey, forcing themselves to either ban the IO themselves or pick it, right? So in this position, it does feel like you'd like to see something different from PSG. The IO hasn't really worked out. Just add some more stuns, add that ability to, break down the map a little bit better, and then they should be in a good stead. And, going back to the point of PSG and the expectation, you think about Spirit and how they got here. They just played the lower bracket game, right? They're 1 game down, they win game 2, they win game 3. Like, that momentum, that is so hard to obtain, in any competition, right? So that is very much why they're feeling confident. And of course, you do have the head kissing versus the belly rubs, and therefore head kissing is 2 up right now. All right, gentlemen, here they come. It is time very soon. We'll see game 3. Anh Tám tính cái gì nữa đây? Anh Tám ơi, anh còn kịch bản gì? Có Inception hay là Anh có tính về ly dị vợ thứ 3 không? Về ly dị vợ thứ 3 như cái cách mà Spirit nã team của anh 3-0 vậy. They won TI6 with wins. We have seen Ame being in the grand finals. TI8, of course, that was one of the closest grand finals we have had, and unfortunately Ame wasn't able to take it, but it came very close, and we knew that the pressure there might have been a little bit too much, but we know that he can do better than what he is showing right now at TGov. Yeah, it's just so difficult, right? Like when you're 2-0 down, this is really where you need to kind of just come together. And even if, like you say, one person hasn't been standing up or the team hasn't been performing to their best potential, they just need to rally around what they've been doing well to get to this point, right? Like they're in the grand finals, they've clearly been doing something right. So this is where you just need to kind of break that off, reset, go again, treat it like it's the first game in the series. That is so hard to do. It sounds so easy when we say it. Hey, just don't think about that you're 2 games down. Just play a game of Dota, Tsunami. How hard is it? But the problem is they've just now lost as many games in this grand finals as they have throughout the entire tournament. True. I don't know if they're used to losing. They have having to repair is a challenge. Ngáp rồi, chết rồi, sinh kill ngáp rồi. Ngáp rồi. Thôi các ông ơi, để nốt game rồi đi về ngủ các ông ơi. Chán lắm mà không muốn đánh rồi. Anh Tám nhiều giấy tờ quá nhỉ. Rồi, bạn Ame, bạn đần rồi. Nhiều giấy tờ quá nhỉ. Excel, highlight, highlight ghê quá nhỉ. Bắt đầu chống cầm lên rồi đấy, chống tay lên cầm. Cái này như nào nhỉ? Thằng này ban cái gì đây nhỉ? Có cách nào ban nó luôn không nhỉ? hay là mình sang mình đấm cho nó không chơi được nhỉ? Hay là do rút cầu dao điện nhỉ? Hay là đi đốt server luôn? Yeah, for me, I'm just super excited to see the draft because I think this third game is very telling about the mentality. When you're kind of broken like this, when you're down 0-2. Mặt cô Lab đúng kiểu, hôm nay mình chơi hero gì nhỉ? Top 2 có một đống tiền rồi nhưng mà cay, bạn ạ, nó cay là bởi vì LGD lần thứ 3 vào top 2 rồi, lần thứ 2 và toát. Thứ 3 đúng không nhỉ? Đợt TI9 cũng vào mà. Đâu TI9 là Liquid. OG với cả Liquid. OG bên Ligma.
Đây là còn Nigma Liquid. Liquid hồi đây Liquid. Sau hôm đấy mới là Nigma. I think that's something you kind of have to nod in your head, right? You gonna have to shut that out. I mean, as repetitive as it sounds, you gotta treat this game as a fresh game, a standalone game, not having the pressure of $13 extra million. Cái gì đây? Trò chơi ngàn năm à? Nó mất ngàn năm bạn ạ. Không, trò chơi ngàn năm đấy. Trò chơi ngàn năm đấy. Có trò chơi ngàn... À, chiếc vòng trí tuệ ngàn năm đúng không? Tao thấy rồi nhá. Chít à? I feel like we haven't really seen him step up that much yet, Tsunami. Is that because of his heroes that he's been playing today? I think partly the heroes that he's playing, but also the heroes that his team is playing. I think that he hasn't been given the correct draft to let him pop off on a thing like Ember Spirit that we were talking about. Give him some cheap initiation that he can get in and out. Give Spirit a taste of their own medicine, because so far, every time you're running an IO strat, it's more on the shoulders of Ame to finish the game off, and that has not been happening for the first 2 games. So to beat Team Spirit, you gotta pick a Spirit, Tigo. Maybe so. Làm con Amber carry đi anh trai. Sniper. Sniper. Ồ, chưa thể pick thằng lùn. Anh quăng dây Toro đấy. Đấy. Tầm này là chơi yo-yo hơi nhiều đúng không? Này, bắt đầu quay đấy. Quay dao butterfly đấy đúng không? Cái camera lại còn zoom và quay nữa, khó chịu. Khó chịu. Khó chịu vậy. Là con sniper đi anh trai. Chiến thuật của TČI, sniper cộng 1 co không bao giờ thua lên. TČI à? Nghe phải không thì không biết. Nghe phải không thì còn phải tùy thuộc vào lý. Versus team chị em. Nhìn cái quả tóc bực mình nhỉ. Có người vô địch chưa anh? Sắp. Nếu như game này Spirit thắng một lần nữa thì là Spirit thắng. Spirit vô địch. Cái đây dùng cái dây trong Watchdog 2. Yeah. Giống cái thẻ Rock Tag. Yeah, it means that now this is all about Team Spirit. Team Spirit is in the driving seat more than ever. They are forcing LGD to, they're making them second guess themselves. They're making the 15-1 group stage. LGD bây giờ như một con hổ bị dồn vào thế chân cùng. They're making them completely question everything that brought them so far, and that is crazy. So now Team Spirit is leading the charge. LGD is đúng là như một món đồ chơi luôn. Put the players back in their comfort zone. We were sitting there watching their body language with Johan, like in this pre-stage kind of area. You know, TÄI, arms crossed, them looking at their feet, not looking at each other, not sharing, you know, energy. This is what you need when you're back against the wall. You need to be there for each other. You need to bring the momentum back. You have to create it somehow, because obviously the DOTA is not bringing it. And on the other side, you have Silent talking to them, and they're all looking at it, kind of drinking whatever word he's giving them, and they're uniting, you know, feeling, you know, bringing the uprising energy. It's 2 completely different teams right now. Pick luôn. You can see body language-wise. I wonder if this change-up will make them feel slightly better, because now it's a new page, new book. Confidence boost or belief in now. I do think that they need to play harder, play better. Team Spirit is showing up today, and LGD, they need to bring their A game every game. And we see, like, even though they lost last game, even though they're down 2-0, I think this might actually be a good sign for LGD. Yes. They're still confident even against what Collapse showed on the Magnus. I think this is the first time I've really seen people pick the right counters against Magnus. Finally. You need to deal with the skewer, right? It is finally coming up, and I also want to mention, like, this is the beauty of Dota. Magnus has dominated many patches. It has dominated many years for different reasons. It has been about Empower at times. It has been about RP at times. This Magnus is about skewer. It's about repositioning a hero in a way where the fight is so unfair for one team. But this skewer play is nó thì dừng, by Rubik left, nhưng probably one of the best tool in the game. Bắt con Rubik thì sao? You know, Lion Hack, like you force stuff. There are ways
to stop this cure from happening. This Magnus doesn't buy BKB early in the game. He's playing with 4 staff, either lands, like, Nó pick lại bộ you cũ have à? to stop it. And I love the confidence from LGD in a way. You know, maybe TÄI, maybe somebody in that booth is telling them, hey, I know this Magnus looks strong, it looks unbeatable, it is beatable. Stop this cure play. Now you end up with a Magnus stuck in the fight, cooldown's cure, he's just gonna die. No RP, the whole team fight goes away. And then the fight is absolutely terrible. Great way from LGD to counter it. It is abusable, and they're going for it. I love it. That is confidence. Yeah, I think LGD, whatever it is gonna take for them to really find themselves and play like LGD, they need to find it now. They don't have any more chances. You don't have another game to lose. 2020. This is going to be a good route, but I am still very worried for them and worried for what's going to go through their heads if they get into this game and it starts going south at any point. You want to win TI, you have to be the best. You have to be the greatest team of the season, or at that point. And the greatest team has to be able to play Dota to their fullest, even down 0-2. And if they can't do that, then then it was Spirits win. So now is the cornerstone. This is definitely where the finals is going to be decided one way or another, or either it's going to be decided now or we're going to get another round of great Dota, which I'm hoping for. Anh Đanh à? Games, but definitely, Anh Đanh để đi lên à? if LGD is going to break, it's going to be now. I mean, what a run though. I gotta give Spirit a lot of credit and Collapse a lot of credit for what we've seen so far. It's been insane. The stuff Đúng rồi. Chúng tôi rất tôn trọng Spirit như cái cách mà bọn họ nấc mà chúng tôi 2-0 vào easy game vậy. Nó theo ạ. They are better. They are more confident. They're more free. Quá rõ. Picking whatever they feel like picking and doing whatever they feel like doing. They're blossoming. It's beautiful to see. It's I think beautiful to we've see. seen that the entire lower bracket run. I mean, they're a team like, oh, maybe it can beat this team. I mean, unfortunately, they eliminated you guys, but throughout every series, I think, as you said, like they're bringing out better and better Dota, and all this momentum, like it's come crashing into LGD. Like they were by far. Thank you. Chán thôi á. But now they're down 0-2. I want to mention this Undying. Ngáp rồi. So in my head, like Ngáp rồi. he repositions the fight. So Đánh maybe nhanh về Undying, này. he has troubles with that. But is it just like because of the Rubik lift, they're so confident in stopping that, you can like anchor a fight with a tombstone, or like what do you think about the pick? It is possible. It's also a very good hero against Magnus on the lane. There's that too, and you also have to keep in mind they're playing second pick, so they have to kind of show cards. You probably better show an Undying card than another card. It's like strong laner, probably gonna allow Ame to pick out of a very wide pool of hero because he knows that his lane is secure no matter what. They also run out a lot on Faith Beyond. Yeah. So that could be a possibility. True. Could be a possibility. Like the way I look at it, and I think strategy-wise, what could be very interesting from Team Spirit is like, okay, they get it. They're gonna try to stop this cure. But Magnus has been dominant for other reasons, as I mentioned. Maybe you can play an Empower strategy, where you can play like you can build up on top of this Magnus, get a hero. Bây giờ ông ban con gì của Yatoro đây? You get this Jugger to a very strong moment. The Magnus can play without blinks. We've seen Magnus win games without blink dagger. You just build on top of, he goes back into blink. He can decide to go back into Greaves this game, back into Greaves, into Crest, and put that on this one hero that's just gonna. And then this cure is never gonna happen. And now you're stuck with the Rubik that's just looking at the. It's like, is cure happening, guys? Because that's my job in this game, and it's not happening. I'm just fade bolting. Which is also where the Undying pick, I think, comes in to maybe secure that these are fights that are going to happen. So now if you're playing on RP or playing on Empower, you're at least fighting into the Tombstone. Yeah. I get the pick, and also what you said. I think he suffers a lot from the Skewer play and the fight being repositioned. Bạn cùng cả. Now, LGD are probably Sao cùng cả thế cơ? together. They want. That's how you're going to enable this Tombstone. That's how you're going to enable your two heroes to kind of punish this Magnus. Makes a lot of sense. Yeah. But we'll see. I'm still worried for LGD. Now I'm seeing things, and I'm seeing this Morphling ban. I think it would also be a good pick for them. They're also worried about like a Willow Morph combo, but it's good against Mag. It would be good with Undying. It's what they're từ ngày looking for. bọn OG nó cầm một sấp giấy đi theo, xong bây giờ ai cầm sấp giấy? Is also dealing with all this pressure that they Oh, might be Spectre. feeling. Being the favorite is having not lost many games before, and now losing games. Spectre sớm ấy. Ooh. Again, this is, I think, it's dealing with the Magnus blink again. They're worried about that skewer. I really like what you said, Seb, about maybe making Làm mọi thứ để rào Magnus à? Phá binh. That's really what they're thinking about here. That's one thing. I think there's two ways here. Liệu đây có phải tính toán đến từ đạo diễn? Magmid is TÄI. Mag. He's just gonna blink RP kill. He doesn't cure back. Căng quá à. He is not gonna care as much about what's being built, and they get also to counterpick the Spectre greatly on the lane. It's a possibility, but they could also decide to double down.
They go for the Mac PA. I mean, I think they're thinking about the... This dude's playing everything. Yeah, everything. And the PA shard versus Spectre, crazy. You don't scale into this. Game gì tôi cũng chơi, nhạc gì tôi cũng nhảy. With Empower and with the shard. And I'm sure, you know, Yatoro PA, for those that don't know Yatoro well enough, like, he is one of the greatest PA players ever. If you encounter him in the pub playing PA or watched him, this is his bread and butter. He's super comfortable. He played it here. I forget who was playing against him. He got Rampage in that game with PA already at TI. So I mean, he is playing everything. He's literally playing every hero he can. And I want to mention how LGD, I am scared for them. I want them to bounce back. I want to see more LGD DOTA. I want to see game 4. I want to see game 5. But they have played so far Tiny on track. Tiny Hope, Tiny Mag. Played, gì đấy? you know, enabled Ui ET. xa. They have played Lycan. They have played these really powerful strategies. And so far, I don't see the multipliers here. I see the one Spectre, I see the one Undying, I see the one Bloodseeker, but I don't see the multipliers that LGD are so good at. Bloodseeker ok. Nhưng mà đây là cả ba con này đều rào con mắc nớt. I may be missing it, but so far I don't see the game being broken from LGD side. So to me, they have Team Spirit has successfully pushed LGD out of their. Làm mọi thứ để bắt con mắc nớt này à? Căng quá. I think Team Spirit's lineup also looks like it has a lot more potential. When you look at these fights and when you look at what's going on for LGD, tell me about what their gameplay is going to look like this game. How are they forcing a tower? How are they forcing a Roche? How are they forcing a fight this game? I don't like what's going on in the draft right now, where I already see that they're just addressing, oh, they pick PA, oh, we feel bad, oh, we need a Rupture to try and deal with it. It makes not a lot of sense with the Spectre. It makes not a lot of sense with this Undying and Rubik. Maybe with the Rubik for the lane, but still, there are picks in the game that could maybe make this come more together. Find a way to scale into them, win the fights, get the Roche, play some team fights to actually make it happen for your team. So is that what you think they're lacking on the LGD side? Just need some like damage for objectives and maybe some more team fight. Some way to force the fight. It can happen through objectives. It can happen through Roche. It can happen through catching them with a good spirit hero. As for the last game, I'm going to try to make a case for LGD, for the LGD fans or the ones that are hopeful to see a game 4. They have very strong lanes. I mean, Bloodseeker versus PA, you know, I speak from experience. Like, as an offlaner, I can tell you this is a free lane. Yeah. He's going to have the lane of his life, especially with Rubik on this lane. You know, they did see the Magnus, and they decided to go with the Undying and the Spectre, so I can only assume that they're happy with this lane too. So now these are two side lanes, and they're going to get the last pick for nothing to say. He has proven that he can, you know, truly dumpster a lane if he's given the tools. Bạn Tiên Hồng Hồng. I think he plays an insane Tinker. They also have a way to force these fights. I mean, at the end of the day, they do have Rupture plus Tombstone, and that is a way to fix the fight somewhere, you know, and force them to fight into the Tombstone, give the Rubik freedom to position himself around the fight how he wants and gets his spells off. And, you know, and we all know what Xingqiu can do when he's enabled in these fights. There are ways for LGD to make that happen. I see the Tinker. Then the Tinker would actually, you know, Tombstone, Night Vision, Bloodseeker amplifying. Yeah, that's crazy. I would just be worried about how are they forcing a fight with this Tinker? How are they actually catching a hero? It has to be the Rupture, it has to be the lift. I don't think it's the best and easiest ways to force fights. Early on, Rupture, Atos, they have to build on it. Atos would be a really good, would be a really good timing for them. Nhưng mà có bạn cầm xinh hơn. I see how the Tinker makes all of it. Nothing to say, one of the best Tinker players in the world. Incredible Tinker, actually. Rumi nó bảo là cái bạn Tiên Hồng Hồng nhìn xinh. Anh có skin của Tiên Hồng đẹp cực. Đây này. Đây nè. Đây nè, có test chưa? Mai mốt nó ra cái bạn cầm còn xinh hơn nữa. Marcy thì best rồi. Marcy. Do you feel like he needs a preemptive Tinker counter though? Because when you Tinker, it might seem so free. I mean, you guys it's very free right now. He has to color the Tinker angle. He has to. But no Puck, no Storm, no Void Spirit, Ember Spirit. I don't know. Sợ đấy. I don't know, man. Like most of the heroes that he would want to pick are kind of gone. Invoker. Invoker. It's not an inherent Tinker counter. You can catch him, but you don't stay on top of him. And nothing to say, he was a Tinker spammer. When he was at C Pub Star, he was one of those guys. Yes, give us the NTS. We want to see it. Don't go out without it. He is, you know, he is the king of bắt chết có mắc nớt à? Come on, make it happen. Okay, perfect. Không ban được mắc nớt, ta ban được collab. This is the first game I've seen like, their draft as cohesive. So I'm a huge Tinker believer. I believe that if you play this hero to the limit and you find ways to push his timings this game, I think he's going to shine. I think you're going to see this hero popping off.
and he's gonna be making Team Spirit run away. They're gonna be dying from rockets. It could be a massacre. 2-1 trắng. It always has the potential. This hero is so 2-1 đánh cho nó kịch tính. one of the best thinker players. I hope to see 2-1 xong 2 đều, kết thúc là 3-2. Nhưng mà Spirit cày. I want to see more Spirit. I want to see more LGD. I want to see more DOTA. That's all I care about. I want to see more DOTA2, but I would be very happy to see Team Spirit win. I think these guys have shown the world some games and the beauty Anh of the Tám game and the beauty of these nhớ heroes. đạo diễn cho nó kỹ vào. Either way, I'll be happy for Team Spirit, but Anh Tám bảo kịch bản này là gay cấn nhất rồi đấy các em ạ. Các em diễn cho thành hẳn hoi hả? Là phải thắng nhá. Không thắng là không có diễn tiếp đâu. Đấy. Chắc là vừa mới check rate xong rồi, mới check rate xong bảo. Thank you very much, Rồi. Joey. Welcome back, ladies and gentlemen. 2-1 xem cho nó Game vui. 3 now of the grand finals. PSG LGD against Team Spirit. Team Spirit up at the moment, 2-0. One game away from potentially taking that championship spot. Insane. We heard from the panel there during the draft. They were they predicted it perfectly, this Tinker pick, and they were excited to see it. Could this be what allows PSG LGD to maybe turn the tides and get the momentum back under their grasps in this series? I mean, I absolutely think so. Out of all the drafts that we've seen from them, this feels the most LGD. I felt like in the last game, they didn't really have a way to fight. I feel like LGD's like proven we're one of the best teams at fighting you. And I feel like in the last two games, they just didn't have a chance to do it. So I really like this draft from them, and I think they have a way to, you know, battle out against Spirit. But at the same time, I see a way for Spirit to deal with a Tinker. I don't think it's an uncountered Tinker. I just think of the way Yatoro plays. I could easily Mùa này see him, pick nhện get chưa on nhỉ? top of the Chưa Tinker đúng không? and pick him Chưa. up in the fight, come in from the sides with Meld. Aquaden nữa. Aquaden chưa luôn. Team Spirit victories has been vision. And vision is the best way to deal with Tinker. This hero abuses vision. Biết đâu tí lại có một chú Aquaden nữa. I think the vision war Đúng, that's đúng. going to happen between Spirit and LGD is going to be really interesting. Already going to see both teams head to head it. Thì vậy phía sau mà team mình vào đánh cũng giả bộ smoke đầu game cho nó chuyên nghiệp không ạ? Không, mình làm shop mà. Mình Là làm có mà. mà. Smoke sau chia nhau điên run. Đúng rồi đấy. Let's see, as you say, definite potential here for PSG LGD and their lineup. But as we've seen so far, 2 games in which Team Spirit have looked to be completely in their comfort zone. Mà trong And in-game it does xem. seem the pressure, it's certainly more so there for PSG LGD in this series. Yo, người em. Yo. Tù vô. Người em farm tới đâu rồi? Chưa mới về anh ơi. Tính. Vẻ bắt hỏi người ta fan. Đâu thấy nó ở trong Diablo từ chiều mà. Kill. Kill à? Kill. Bây giờ người ta lịch sự xếp hàng hết bạn ạ. And then just trying to stun him and lock him down and chase him down. You're rather trying to burst somebody really quick and then resetting out. So the idea of using Rupture and then dropping Tombstone is going to be their key way of team fighting. And then you're going to use Rubik primarily for counter initiation. So when somebody comes into your backline or when somebody chases down the Bloodseeker, that's when you'll see the Rubik coming with lift. That's when he's going to come in with a clutch tornado. Anh làm lúc nào cũng nói nhỏ em ạ. Anh sao lực người nhỏ nhẹ. Nghe anh nói được câu nào là chết người đấy. On the main stage. I love this from Yatoro. If we take a look at the bottom lane, he's so good at doing this. As soon as you see Zinky run for this block on the small camp, he doesn't care if he misses a creep or two. Just immediately runs over, makes sure they get that pressure. Zinky's immediately forced to TP out. So that's mana. That's a Fate Bolt that he's not going to be able to use on them. Plus he doesn't have a TP. So just really nice gameplay from Yatoro, helping out his position 5 player win these trades. I mean, this lane in general, when you see the Bloodseeker Rubik, do you feel that is a lane that the PA can struggle against, or is it not too bad? I think it's the kind of lane where they can kill the Cái Rubik. làm thì khắm thật. Ai da. Một nhu. First blood for him down in this lane. The trades favoring them here between the supports. Yeah, so if you think about how the lane is structured, Bloodseeker Rubik, they want to slowly like harass you out of the lane. And if you think about Disruptor PA, it's a similar story. Disruptor PA have kill threat on Rubik because the silence from Bloodseeker is so slow that he can't really save his Rubik if they go on him. My goodness, look at this aggression in mid. Toronto, Tokyo.
Really pulling back. Nothing to say. Yeah. He does have his bottle though, and the water runes are up, so he should be easily be able to run to the top one and pick it up for himself. Yeah, up top, Collapse is taking a lot of pressure here from the Spectre Undying. I think the Spectre Undying is an interesting lane because you won't really see the Spectre connecting as much as the PA is to his carry and helping him, but he'll provide the vision from the dagger. There will always be that slow that enables Undying to get more hits in. Sure, and you feel it's unlikely for the Mag and the Willow to ever really get on top of this Spectre in the lane. À, câu vào lấy à? Đấy, chỉnh cho anh Lam ra góc rồi đấy. Cầu giống đang đu góc. For the first portion of the game, and that will lead the Spectre to get a lot of farm for free. However, the Undying has an issue because he runs out of mana at some point and he runs out of healing. And usually when he does that, he's Lam đang nhìn vào một the này Spectre to gets nhỉ. pressure. But so far it seems like Ryan does a good job of just blocking up these camps. Thế rồi nha, tớ biết là bạn sẽ định nói thêm một câu gì đó nhưng mà bạn đừng nói đó bạn nhé. Rào trước rồi đấy nhá. Tớ biết là theo cái tiến độ này nó sẽ đi đến câu nào. Đang định nói thêm một câu nữa nhưng mà thôi lại Tớ rào ngay trước khi mọi thứ đi quá xa. Đúng đúng. Thôi thì trên stream bạn ạ. This is great gameplay from LGD, and I think this looks characteristic of LGD, right? You expect to see them do these things where they're optimizing everything that's happening. Y runs in, drops a ward, denies himself the tower, blocks the ancients, TP's mid, refills the bottle for nothing to say. This doesn't look like a phased team to me, you know? We were a little bit worried that maybe they're going to be feeling a little bit of tilt or pressure, but the way they're playing right now, looks like their head's in the game. A solid start on the lane so far. Trying at Tokyo. He wants to try and play for the 4-minute rune, but won't manage to do so. Extra backup was on its way over for PSG LGD to keep control of that. Yeah, so you notice both fours are rotating for the runes, right? And in this situation, the Bloodseeker's pretty fine bottom. He can't really be harassed out of the lane because of how the Thirst functions, and he just keeps regaining HP for every last hit that he gets. Meanwhile, the Mag up top, who's laning against the Undying, runs into this impossible block where he can't really rock up to the lane and get gold. And I think as long as they play this rune game where they force the position 4 in Mira to rotate towards the middle lane, LGD's going to come out with a little bit of an edge out of the laning phase. Right, their core's definitely looking comfortable so far. Này con mắc nước có đẩy cái xe về được không ta? Được đúng không? Cái xe như là được. Yeah, almost impossible to close in on nothing to say with this sort of setup from the team. Just going to ensure that he does get this good start. Tí vào thử xem. Yeah, absolutely. And if you take a look at the CS, you notice the Invoker's really falling behind. The Tinker almost has as many denies as the Invoker has last hit. So, like No-Tail and Seb mentioned, right, this is one of the best Tinker players in the entire world, and he's living up to that praise that he received on the panel. But would you imagine that, even though it did get through as the last pick, do you think it was something that Team Spirit would have had in mind? They knew that this was going to be, there was potential of this coming up as the last pick for PSG LGD. If I'm being honest, I don't feel like they really addressed the Tinker in their draft. I think this Invoker was more like a, this is what we're going to go with, as Imposter's in trouble. They're going to try and chase him down. He does get the kinetic field off. Ôi thôi, ra tôi rồi, thôi. Ô. Ôi à. Sao vậy hả? Ô kìa. What the What the chết hay nhỉ? Tôi biết rồi nhưng mà quả này vẫn hay. Eo ơi. Wow. Wow. Quả này hay thật. Hay thật, quả này hay. Cao ơi. Eo ơi, nó cắt đúng cái giờ của cái bắt right, hay quá. Cái còn lại là 8 tiếng này. Nếu mà game còn kéo dài thì sẽ còn thành 9 thành 10 tiếng đúng không? Maybe. Xin một mạng. Toronto, Tokyo, xin một mạng. Mạng nữa anh ơi, trong hệ đúng rồi. Đúng rồi. À, cúp, KS nhá, KS nhá. Thấy nhá. KS rõ ràng luôn đấy. KS. Nhìn giống ai ấy nhở? Nhìn giống ai ấy nhỉ? Thấy cái lóc lóc ấy. Yeah, absolutely. But we touched on this in the VP versus Team Spirit draft, how it's very important that you get earn charges on the Invoker, right? This is what enables the Invoker to play his game and be faster on the map. Unfortunately, he has not yet bought his earn, so despite getting these 2 kills, he doesn't fulfill the objective of getting... Cái gì là có sao cứ thỏ ngục thế?
So while it is good Ai? for him, it also has its Chị. drawbacks, and this is in large Ông part gái. due to how well nothing. Chị check red đúng không? Hả? Thấy được check red 3 kill đầu đúng không? Thấy tinh tinh rồi đúng không? Hả? Thấy nhà lầu xe hơi rồi đúng không? Ôi nó dọa, nó dọa. And that's going to be after game 2's performance, probably something to fear if your PSG LGD collapse. Leave ending 2-0 and 20 in game 2 on his back. Yeah, absolutely. Middle lane, nothing to say is getting pressured. But you see here what Seb and No-Tail talked about. They don't really have the damage to punish him. They don't have the tools to really kill him. The Invoker is good at catching him, but he's not a hero that can stay on top of him and keep outputting damage. Because as soon as you've used your spells, that's kind of all you have in the tank. Cơm áo gạo tiền. And in the bottom lane, you notice here how Yatoro doesn't feel as safe sitting on the lane. When the wave is pushed out, he's forced to move away from there because the rupture is up now and they have the ability to go on him. You can look at Team Spirit's positioning. They're expecting something to happen down here. They certainly are. Yatoro just trying to farm with the dagger from the blur. Invoker's resetting back on the lane as well in the middle lane to set up for a potential TP. Let's see if Xingqiu and Faith Bian feel that they can strike. They're being careful. They know that a reaction will come out if they decide to try and dive in on Yatoro, so they won't fall for it. But yeah, so far you notice as soon as the wave goes out of his tower, he's forced off. And Spectre's just comfortably sitting top. He knows that he can lane against the mag at this point and doesn't really feel the pressure. However, you know, despite all of this, Spirit does have a slight gold lead all around. Incredibly close though. PSG LGD, they're bringing extra numbers down bottom wide. He's ready to join them. Dive in for Yatoro, they commit with the rupture here. Horn over as well. Ây da. Ây da. Đều 4 đều. Phone của ai tinh tinh chơi? Chưa bật. Yeah, absolutely. And this is one of the strengths of Undying in the early game, because once you place that tombstone, the enemy team doesn't really want to TP in. They couldn't really respond with their heroes the way they wanted to. Mirror started his TP, but immediately cancelled it, recognizing that, you know what, I can't TP into this tombstone. It's not going to be a good fight for me. It's a collapse. Trying to play around with Xingqiu. They do have further members coming up. Team Spirit off the back of those deaths down bottom. You know, Yatoro, he'll move himself up to the top half of the map to farm up here. Tier 1 tower will be lost. PSG LGD with an early objective. Yep, they're just evening out the map, swapping sides here. You see even a scan going out on the trees, making sure that nothing's here setting up. And one of the best ways to deal with Tinker is that you want to try to get these early towers, because Tinker abuses the towers on the map in order to fight. It provides him with safety, a place that he can TP to, come in and out, use all of his mana, go back to base, do it again. So it's important for Team Spirit to try to get the towers early, because when Tinker comes online, it's going to be very difficult for them to do it. See where they look to head over next. Spirit staying together. I'll take some of the jungle away from PSG LGD. Rồi kèo này mà về lay chắc cái LGD lợi hơn nhỉ. Tất nhiên. Spike mà. For that rupture into tombstone combination once more, with a Tinker TPing in and dropping lasers and rockets. We'll have to be done without the Này hole. con Still Blood up for về about lết 80 cũng khỏe seconds. nữa. It looks like they're playing it patient. They don't feel rushed to make this move yet. Nói chung là để this is xem khóa được thằng collab hay không thôi. Parts about Undying. Unlike most vibes, he has the ability to farm jungle camps quite easily because he just drops a tombstone, and the tombstone deals damage over time and spawns all these zombies that allow him to farm these camps and get some extra gold. So he's closing in on a 6. And Yatoro, the space is here, clearing up the stacks, keeping his farm on par with that of Arme. Having an equally good time, of course, building straight into the stats right now. Falcon Blade into the S&Y, he has to buff up with the Empower. Yeah. As soon as that Empower runs out, look at Collapse. He immediately runs over. And this goes back to what Seb talked about, right? This game is more about the Empower. They're not playing around the Skewer in the same way that they were in the previous games. Thế rồi, căng. Nghe có vẻ căng. On the supports, Static Storm and the Fear ready to play with. Thấy hết rồi. PSG LGD, they're doing a great job of avoiding this. Arme is Okay. down here on his own. Đồng chí Arme. Yeah, it looks like they're waiting for the haunt, but Arme is about to get caught. Spirit have sniffed him out. Ê. Ây da. Chí Arme. Ê. Rồi Arme chết rồi. À chưa chết. Chết đâu? Ủa, không chết, không chết. Không chết. Có giọt nước. Còn giọt nước cuối, mày đấy. And in the meanwhile, you see, as always, Team Spirit really
really smart about their map movement. Yatoro moves into the enemy jungle, Bắt đầu starts có vẻ farming đúng here. kịch bản rồi đấy. Tinker's forced to come top and defend the tower. And despite losing their 2 supports, they're applying the pressure. And whenever Tombstone's used, you're going to see LGD kind of wait up. So this is 40 seconds that they know Yatoro is most likely going to be allowed to farm pretty freely. And that's why he's up here in the top lane playing so aggressively. Collapse is the next target. Trying to chase Fate Beyond. Not going to get in range. Most wanted. FBI most wanted. Collapse into the trees, hard to find. They won't get the setup. And halfway towards his Blink Dagger collapse. Yep, much better vision game this time around for LGD. Their wards are not getting deawarded the same way they were in the previous games. They actually have quite a lot of vision here to play with, and a lot more information than we've seen them have in the previous 2 games of the series. There's a calm start here once again, but very close. 13 minutes in, less than 1k in it. PSG LGD, despite the 2 rough games they've had so far against Spirit, seemingly regaining their control that's managed to drive them straight through the upper bracket into this grand finals. Let's see if they can keep it up. Bottom, Spirit. Start for a bit of a poke on TÄI. Hóa còn chạy chứ. Chạy chứ. Không nghĩ là sao quả đấy nó đứng như ngáo. Chắc đang check red. Yeah, and the Tinker's deciding to go for the Aghanim Scepter. The way this works is whenever you FK. someone, they lose a chunk of their maximum HP. So versus these type of heroes that Team Spirit, he's going to be very, very quick at killing. TB đi đâu? Đi đâu? Yeah, phản ứng nhanh quá nha. LGD là phản ứng nhanh quá. Nhà 2 game đúng không? Nhà 2 game lấy red đúng không? And it feels like LGD are getting a better and better read of it. And yeah, I think that's largely due to the fact that they're able to establish more vision on the map this time around. Yatoro back to the farm, wants to at least get his S&Y done before turning up to the fights. Or even with just that, the BKB may be something that he wants to hold back until he has as well. Tinker Laser will never be fun to play against as a PS and he's trying to focus targets. Ame. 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 What the fuck? Đứng đất à? Sao nó thấy vậy? Ồ. Làm gì còn đấy? Không còn nhấp. Không còn mana. Làm gì? Ở đấy gì vậy? Thấy. Nhưng mà spec mất, spec ok mà. LGD recognize that our Tinker is so strong right now. There's no real counterplay. Even if the PA gets on top of him right now, the PA doesn't deal enough damage to burst him. So I think for LGD, you want to try to abuse his timing where your Tinker's very strong and he's outputting damage. And Ahmed dying once or twice here or there while he doesn't have Haunt isn't the worst for them as long as they get some sort of response in return. Back to the farming and 800 or so, the axe to be done on Arme. They are on track to hit a very good timing. And we've seen already the responses from PSG LGD each and every time Spirit try and make a move have been top tier. Now the move that Spirit can make, it's going to be much more deadly. Collapse, the Blink Dagger on its way, going to be in his hands. We saw what he was achieving last game when he was jumping all over the place. Let's see if he can pull it off again and start to literally tear PSG LGD apart with his abilities to just grab them and throw them around the battlefield. Yeah, absolutely. But this game is much more challenging than the previous ones. There's going to be rockets flying at you. There's going to be tombstone zombies. You have many things that are going to get in your face, as well as the Bloodseeker Bloodright. So he's going to have to both navigate these spells and make sure that he doesn't get caught before that. Plus, on top of that, there's the Haunt, right, to provide all this vision for LGD. So I feel like the way the game is shaping up, it's falling a lot into Yatoro's hands. And he's proven that he can do it. But his farm and the way he plays his team fight out is going to be very key in order for them to be able to stand a chance against LGD. Những cái bộ đàm đấy muốn giết người thật đấy. As I say, this BKB, if he can get this quickly, that's going to be a huge nuisance. There's not too much they can do through it. The rupture being the main one. 16 phút xong kiếm. Trời ơi. 1/3 cái BKB luôn. Team PA, team PA. They can have the heroes brought to them.
Ôi đừng mà. Yatoro đứng yên ta đi. Yatoro đứng yên. Yatoro tele về đi Yatoro ơi. Hay đúng rồi. Đúng rồi né đi. Đúng rồi tele đi. Tìm thế nào được. Như một con só, dead inside the wind, always by my side. À, nhầm game. Ôi. À, bắt được Toronto rồi. Thôi. Đấy được Toronto nhưng mà bắt được Kedian. Rồi mạng. Hay. Ui ôi nó khỏe ạ. Khỏe quá. Ui da. Ra. Ai da. Mắc nớt này. Ui da. Mắc hay vậy. À thiếu đam. Hay Được. Eo ơi thằng collapse mà ăn cái đéo như vậy. Hay giúp kinh thật. Ui, nó câu được bao nhiêu thời gian ạ. Thế là cái cờ. Toronto chết. Kinh thật nhờ. Mà nó quái. Tôi tưởng nó chết rồi tôi quay cam đi, tôi quay lại nó vẫn thấy nó sống ạ. Chạy lên trên xong lại chạy xuống dưới. Con uống vodka nó lánh khó hiểu thật. Consistently that 30-second cooldown, easily able to do it a couple of times in a team fight. Yeah, Mira, nice play. Knows there's no stuns that can catch him here, so there's no skewer on the Rubik. He's not going to get caught during that. We have another big interesting item coming up. There's going to be the Holy Locket for the Undying, and once he has Soul Rift maxed out, okay, he already has Soul Rift maxed out, together with the Holy Locket, this healing is ridiculous. So basically the way it works is the more units there are, the more you're going to heal. And with Tombstone and the way it functions, you just spawn a bunch of extra units. So you're almost always going to get that maxed out heal. So any sort of healing tool, together with Spectre's Dispersion, just deals incredible amounts of damage in the team fights. I feel like LGD's draft is really coming together now. Yeah, absolutely. So in a way that we just haven't seen from them. Ai da. They're looking to jump in onto Toronto, Tokyo. Will be able to turn with a quick tornado. Mày gọi. Into the shadow realm though. They still want to dive this, dropping down the tombstone just Chết. Chết. Nhiều thứ quá. 2-1 rồi. Kèo này Từ từ chưa biết được. Pe nãy giờ nó còn chưa combat vào mấy rồi. Cứ để Pe nó có BKB đi. 750 là nó có BKB rồi. This Arme Spectre's looking pretty spooky. He's picking up the kills, the involvement here. PSG LGD just fighting in a way that we haven't seen from them so far in the series. See the jump forward onto Fabian underneath the tower. We call when the hill comes out. He's trapped to the Static Soul, trying to run, but the Thunder Strike finishes him off. TP's coming in for Spirit. Why? Trying to dive in onto your turret. Another Soul Rip healing wide. Chết. He's gonna stay on top of the PA with the Đấy. Con Pe nó vẫn còn ăn được mạng, nó còn cơ hội. Với cái khoảnh khắc mà con PA nó có BKB ấy, nó sẽ nhảy thẳng vào con tanker luôn, nó không bị miss nữa. Rồi, BKB rồi. And if those 9 seconds get him the right kills, that's going to be everything they need in order to win the fight. And during that time, you know, Yatoro
Where's he looking first? Is it sort of this tinker? Does he have to just commit onto nothing to say to eliminate the threat for the rest of his team? I mean, the ideal scenario, right, is that you kill the Tinker with the PA BKB, because the only thing really covering you against the Tinker is that BKB. Once that BKB runs out, you're going to see the Tinker lasering you, rocketing you, refreshing, laser rocket again. So the ideal scenario for him is he's allowed to meld and kind of hang around the fight as it breaks out, and then once the Tinker commits in, that's when he jumps. Tiếp tục rồi. They are very ready to fight. Especially with Arme, he's heading back to base, reset, he's ready to shadow step in if he's needed. Hi. On the high ground. Hi. Excellent. Yeah, nice. From Eposhka stops them from being able to chase in. Put a stop to the escape here from Spirit. Looks like Spirit might want to chase into this though, but they should recognize that Tombstone's been dropped on the high ground, and it might be a hard fight for them. I mean, LGD are hanging around though. They recognize BKB. Yeah, they've got a bit of a window now to maybe punish if Spirit stick around, but they won't. Back behind the tier 2 tower, Spirit will hold back. Yeah, it's a tense game. This BKB really is going to be important, so using the first 9-second charge for the Undying, it's okay, but it needs to lead to something. You know, this opens up some time, this gives them some time to farm. Hopefully they can deward some of the vision that LGD are playing with, and if they manage to do these things, and they can reset the map to a position where they can farm up and they can get to the PA shard, they can get these items that the PA needs in order to punish the LGD draft, then it's all good. But if those BKB charges get wasted for support kills that don't lead to more, then it's problematic for them. PSG LGD, they're trying to sneak the Roshan. Won't be the quickest though, and already actually deciding that they don't want to spend any further moments committing on Spirit. Potentially around the area, and they are. Spirit more than happy to fight. Blink RP at the ready. The big ult Sarah for PSG LGD though as well. Haunt good to go again for Arme. Fjundra gold away from the Manta style as well. Yeah, while leading the charge, all he needs to do is get that tombstone down before the fight starts, and he's going to do it as soon as the smoke pops. He's going to pop it down immediately to see what he can find. Will just be Mirror. The Shadow around the TP out will get him away from this, so now no tombstone for the fight. Yeah, but he does have that level 10 talent. This was recently added. The minus 15 seconds tombstone cooldown. Toronto trận này hơi thoạt. Yeah. Bị bắt nhiều quá. Bắt nhiều quá. Nào nó cũng thuộc cái đất xong rồi. A very tasty surprise. And now, if the Undying would have had that tombstone ready, he would have had that ulti ready. You could have seen LGD potentially poking at the Roche. What they ideally want is for. Có sắp xong cái BKB rồi anh ơi. Already do have the Mantle Inspector, so never mind. But that is a big Roche tool. Once you get Mantle Inspector, you have the Desolate to deal true damage to the Roche. And then. Ui, nó thực sự nó quái nhờ, nó tay le liên tục, nó để nó tránh. They're happy with how it's playing out. Quái á. Nó biết thằng collab rồi đấy. Ui, hay thế nhở. Nó biết thằng collab rồi đấy luôn. Không hơi đâu rồi nó real nó bling liên tục rồi đấy. About 2k in at the moment between Arme and Yatora. Definitely having that ability on their side as well. PA có shot rồi, PA sẽ giết back rất nhanh luôn đấy. Dễ luôn. Yeah, intense game. Both teams just holding their high grounds, understanding where they're strong. Khó lên với cái bên. If you look at how Y is positioned, he's standing right outside of that ward until he's ready to run in. Do they want to find this Spirit? On the low ground, tombstone dropped. As soon as it's out, Team Spirit, they retreat. Yeah, I think this is a very intelligent thing that LGD have recognized in this game. They've been dominated in vision for 2 games straight, and they feel like, you know what, maybe they're better warding than me. Đấy. How do I solve it? I'll collapse, take care of the vision. Đấy, BKB vào khắc ngay. Yeah, sure. Hey. Rồi, té. Đừng collapse sẽ té được ạ. Collapse sẽ té được ạ. Ôi, đừng collapse sẽ té được ạ. As soon as that BKB keeps ticking low, he has to TP out of the fight. They know exactly when. Arise không có tuổi với thằng này. Tôi tuyên bố luôn, Arise không có tuổi với thằng này. Có thể gọi Arise là người tại Magnet nhưng không có tuổi với thằng
collapse quá kinh khủng. Top thôi. Top rồi. Người ta đang chung kết TÍ rồi này. Cái thằng đi hay đánh Joker ấy. Thằng gì nhỉ? Cái gì của Trung Quốc? Chả nhớ. Nhưng mà thằng đấy bị bốc phốt là đánh nick Smurf mà. Toàn Smurf và hành ga mà. Sáng được không? Không được. Quá quá. Tiếp rồi. Ở đấy BKB chậm nhỉ? Ở đấy tôi nghĩ phải bật sớm hơn. Yep, excellent gameplay from LGD right now. They're banging on all cylinders. They are. We did not see anything close to this in the first two games. PSG LGD finding their confidence, their fire, as they're hitting back hard here in this third game. Yeah, absolutely. I just feel like the way that they've approached Vision this game is just so smart. I think this is what they were mixing in the first two games. These tools that provide them with vision and the adaptation to recognize that is amazing. Jumping around the map, collapse this time round. Ai da. Too overbearing Còn from mỏng quá. his illusions. Đúng, tại vì thằng mắc nớt nó chơi cái kiểu này mỏng quá. Còn đây thì bây giờ nó hơi to rồi. Cái đáng sợ là thằng Spike này nó mới chưa đủ đồ nhưng nó mới chỉ có 2 đồ ấy. Nhưng mà PA giờ có đề xô rồi nhá, cũng là câu chuyện khác nhá. Màu lắm. Nó là 20 rồi đó, tức là một chém của nó trừ 10 giáp. Rồi PA bốc hơi luôn kìa. Ui à. PA bốc hơi. Có được up tính nào đây? Không biết. Nhưng mà quả đấy hay thật. Hay. Hai. Rồi, lôi được thằng Fabian đi cũng được. Được, không, lôi thằng Fabian đi. Là còn Spike công ty. Toronto. Đây trận này đánh hay quá nhờ. Được rồi. Con sói bị rồi mà bước đường cùng rồi đấy. Đường cùng của sói. Đường cùng của chó. Tự nhiên nó pick cái team này nó khoái mắc nớt bên kia. Đúng rồi, nó trước tiên là mắc nớt nó giết đầu tiên. Thì có 3 cái pick đã ngầm vào mắc nớt rồi thì nó phải làm cho hiệu quả chứ. Nếu như mà 3 cái pick mà không giết thằng mắc nớt thì không biết phải nói gì. And as you say, the vision, the counter abilities from PSG to just disrupt any sort of move or jump that Spirit are trying to make themselves. It seems that this time round, Spirit, they're the ones in the impossible position. Yeah, I think they're off balance, right? They've probably played this entire tournament playing off of vision advantage, having information advantage. And in this game, they don't. They have one Tinker ward in an area where they can't really punish Tinker. That's far up top. They're not really going to bring their heroes to that side of the map. And then in the bottom area, the only ward that they have to fight around is also an area that you won't really see LGD approaching. See this movement. Atos into the rupture. Toronto Tokyo in trouble. Upon the BKB, we'll see Arme heading on top of him. We'll get glimpse back. And we'll get the space for Toronto Tokyo to stand his ground. The rupture. Okay. Looking for set up on the side. They get the catch on. Okay, PA. Hay. Được. Ok. Ui, điên. Được. Getting so close once again to being burst. The light still coming in big. Did just grab that paladin. Nè, anh sẽ xem đến hết giải rồi anh mới nghỉ. Almost certainly saving his life there with a big burst heal through the crits. Yeah, absolutely. I was like, where did that healing come from? I did not see that coming. So yeah, that does make a lot of sense. Vừa đây có đâu có hack vậy? Tinker hack. That's a one team fight. It's really coming down to, you know, those ôi PA lên. Refresh off luôn kìa. Bật lên cái bê xem liên tục ạ.
32 minutes in. PSG LGD still nhiều an cái incredibly loại điều comfortable dị nhỉ. position. Look at the map control as well. They've only lost one tower. Mày có rò trong người thì tao cũng có rò luôn đấy ạ. Vậy à. Sort of forcing Spirit to almost play a different game than they would have wanted to. It was clear that Spirit came into this wanting to deal with PSG LGD the same way they had done in the first two of this series. It's not worked this time. lên đồ mới không? We're gonna have to see something different from them. Something Phải lên thôi. previous series. Nào không lên Lincoln thì không làm gì được. Yeah, and if you click on Yatoro, you're going to notice that he's feeling the pressure of the Tinker. That's a refresher queued up. And if you think about how PA works, that's really mainly for the BKB. He feels like he needs that extra duration of Black King Bar in order to be survivable in these fights and win the game. It's a really, if it works out, this will be a genius item. I'm really interested to see how it plays. Focus around the mid lane here for Spirit. Hay quá. Hơi khó. Hai. Không. Ui, ơi à. Không. Hay rồi. Cứng quá, nó cứng quá. But the Invoker, just as speedy as himself, will manage to break away. What an unbelievable play by Y, though. He just put his courier on this hill, waiting for that ward to come out, recognizing that if they smoke, middle lane's where they're going to go. I know they're going for more. They're ready to try and get the jump in onto Yatoro, but Yatoro blinking straight over to the safety of Mirror on the high ground. Means they won't get a further catch in. PSG LGD they'll now look to back off. Still 30 seconds without collapse. Anh tham tán số đẹp. Cảm ơn Anna. Very nice. The problem for me is not really the magic damage. It's potentially getting locked down by the PA and getting bursted. So Aeon Disc will solve that problem for him. And their items are just gearing them up to not die. You see also, same thing for Ame. He knows that PA doesn't really want to buy an MKB. It's not an item you traditionally see on the PA. It forces PA to deviate from a standard item build. So buying that butterfly here is going to force the PA to play his game. And now the PA is suddenly reacting to the Spectre's items instead of the other way around. Because what do you do in this situation now, Yatoro? What is the call with his next item? It's a hard decision, right? And this is what LGD are doing so well. They're forcing you into a position where you might make a mistake. Maybe he buys the wrong item. Maybe he now decides to go for the MKB, but then his BKB is too short to fight. Or you're just making this problematic for Team Spirit. You want to make it as hard as possible for Yatoro to do what's right. And he's even thinking about the Ags as well. A lot of options here for Yatoro. Yeah, it's a difficult choice. I don't know what the right one is. Toronto là trận này thoát quá, anh không ăn thua. Nó thằng đây nó hồi máu dã man thật đấy. Collapse rồi anh ơi, nó tìm đến anh kìa anh ơi. Anh ơi. Úi, tính thế. Thôi nhưng mà nó lại bắt được Miposka. Nó lại bắt được Miposka. Ui, tele luôn ạ. Ui. Rồi PSG nó ai à? Not really quite sure what was going on there. Maybe he was attempting to deward while he saw the hero's bottom and saw the TPs on the tier 1 bot tower. But Roshan has spawned. Click on Y, he has everything ready. Tombstone ready, ulti ready. This Rosh is going to go down extremely quickly. Còn tình cờ trí đấy. Cái tình cờ ác quá. Unlikely they're going to be able to do anything without him alive. Is there any world that they buy back to contest this, or they just let this go? I feel like based on the way they're positioned, it might be hard to get there in time. Yeah. So the buyback option probably is not there. It seems like Yatoro now has seen this Tinker buying the Aeon Disc, so what does he do? He buys the appropriate item for response. He's gonna go for the Nullifier. Alright, so many choices, and Yatoro, he's got to make the right one. I think Team Spirit have recognized that as long as this Tinker's alive, there's no way that we're gonna win the long fight, and we're gonna constantly be forced to TP out as soon as Yatoro's BKB ends. And
for Team Spirit, I think the way that you need to fight here is you need to set it up in a way where you initiate, force the Tinker to show himself, and then have your Thor go in. And at the same time, flip side for Team Spirit, for PSG LGD, you know that your 4-man is stronger. If both Yatoro and the Tinker stay out of the fight, you have the advantage. So just don't show nothing to say too early in a team fight. Allow your team to play the game 4v4, and then come in and beat the PA as soon as he commits. Again, falling back into sort of a peaceful era here for Team Spirit, at least, where they don't have any interest in meeting PSG LGD head-to-head, whilst there is the Aegis on Arme. And for the first time in this game, Spirit has finally been able to establish some sort of vision in the bottom area of the map. We know time after time, when they fall behind, they like to take over the enemy triangle. They feel like it's a comfortable place for them to fight in. And even in this game, you notice it. Here we go again. Up into this radiant triangle, or dire triangle. Wait for the Tinker to show up. If the Tinker comes to that wave, they're going to be right on top of him. But it seems like Nothing to Say has played plenty of Tinker games. Recognizing that this is the only way I might get caught. Yeah, he's got a lot under his belt here. Nothing to Say. À Arme, a quick jump over to the bottom lane. 35 rồi. Scoreboard 9-1. 25 rồi. Yeah, and interestingly enough, he's gone for the Haunt Illusion damage on 25. And we'll see it. An attempt of a play, Yatoro. He's going to get caught out by the bash. And he's got to get out of it. Yatoro, he'll go for the BKB TP out. The disarmament is there under the Spectre, so no chance of a bash. As Yatoro will get out the same. Not to be said for Toronto Tokyo, though, as Nothing to Say has his number. I mean, Nothing to Say has really turned it up this game. I mean, I'm really impressed with Cái this rồi Tinker mà nó decision. xóa điên lên rồi. It's just very, very intelligent. Has not gotten caught a single time farming lanes, I think. And the way he teamfights is just beautiful. He knows what to wait for. He knows who to look for. This is a completely different PSG LGD compared to the first two games. It really, really is. It's looking fantastic. This is the power that we've seen from PSG LGD in the series before, in this run in the upper bracket. And it's coming out just where it's needed the most. They were knocked down hard in the first two games, and I think a lot of people were definitely going to be interested to see if they could somehow regain that control. Not an easy place to be in, as you said. For them, the pressure incredibly high in this. They will not accept anything less than first place. Yeah, absolutely. We have another fight brewing. This is the only side of the map that Spirit has wards on. So Spirit are not willing to take this team fight into LGD. I'm really curious what fight they're going to look for. This is the one, I think. Can't go on Ame though. The Aegis protects him. 2 minutes still with that safety on the Spectre. Ây da, đồ tiêu 4 bên kia ngon á, bên LGD ngon. The mentality of LGD coming into this game, right? The pressure was definitely on them. I mean, Johan and Seb talked about what they saw backstage, what they saw in their expressions. I'm sure this kind of momentum for them is huge. And it's something that you need in order to win TI, right? You need to have that attitude of champions. Ui. Ây da. Wow, bắt chặt luôn. He's playing with so much confidence on the Tinker. I was talking about how you need to wait out for the PA, but he recognizes, you know what, there's no way to PA's bottom. Ây da. He just full commits into their base. He's level 26 on this Tinker right now. He is incredibly farmed. He's gonna finish a Bloodstone too, or an Octarine Core, sorry. Ây da, 25 của Tinker là cái gì? 80 laser dam. 400 dam. Đau đấy. Ui. Thôi, 2-1 rồi. Ui rồi. Forced back to the fountain. The PSG LGD, they have all the space in the world to push in. Ây da. Get them out of it. There's no buyback on Toronto Tokyo. Still down for 30 seconds. And with the up mirror as well, they'll have to, by the looks of it, at least let one set of racks go down here. There's no defense to be had quite yet for Spirit. That's so hard to fight into this tombstone. You saw Yatoro kind of thinking about it. He was looking for that potential wraparound, but recognizing that, you know what, my team won't be able to support me. Đạo diễn game này kinh đấy. Đã bảo rồi, kịch bản lần này là cao trào rồi. Bắt đầu bốc sức mạnh rồi. Nothing to say, he can really start picking up whatever he wants now. Just filling up those inventory slots. Yeah, absolutely. Finishes up that Octarine Core. Just wants the mana pool.
Không sao đâu bạn ơi. Không sao đâu. Dota là một game khó. 15-30. 24,000 worth lead for PSG LGD. The numbers looking very good for them right now. I have a hard time. I'm trying to think of scenarios for Spirit. It feels difficult to find a way to do it. But I really like this choice from Yatora. I think this refresher could be genius. It could just be the thing that they need. I mean, the problem is, even if they get these kills right on the defensive Team Spirit, it's a Spectre and a Tinker. You kill these heroes, they're buying back, their boots are traveling over, they're haunting in, they're shadow stepping back into the action. Killing them once is not going to be enough. PSG LGD will use the opportunity to get in and destroy you, even if they lose a core at the start. Yeah, absolutely. I mean, you're totally right about that, Owen, and that is why they are so far ahead, right? They have all these options, they have all of these tools, but if anything could potentially catch them off guard, I mean, PA refresher, when have you seen that? I think once that BKB runs out, expect Nothing to Say to blink in to be ready to hex. And if he gets that refresher off, if Nothing to Say didn't click on a PA, that could mean his death. I mean, it would be quite something if this build does have the impact possible. Zamala. It seems like a pretty big ask here when they're as down as much as they are in this game 3. Quả nó bay không? Let me tell you, as a player in this position, these kind of pauses, it's the worst thing that could possibly happen. It throws you off your momentum. Well, for who? The team that's ahead or behind? I mean, I'd say for both. I think it's really sad for both sides. I wouldn't say it's like, oh, Spirit's getting an advantage. But when you are playing like the pressure, you're playing with the way LGD are, your mind is so zoned in into thinking, what are they doing now? Where are they moving next? How far could they have potentially gotten in the time that it's gone from me last seeing them on the map? And all of these small micro senses that you have where, like, let's say Yatora shows on the top lane, and then 15 seconds passes, you know where Yatora approximately could be because you know how fast the hero moves. Everything like that, it's thrown off by this kind of pause. And that's why usually, if you think about it, after pauses in pro games, you see somebody getting picked off or somebody making the wrong judgment call. And it's because this like micro senses that you're used to playing off of gets thrown off. Especially in a game such high stakes here as the grand finals, the International 10. Spirit, as you can see, up 2-0. Sao dần game đang có người bị disconnect các bạn ạ, nên là phải pause game. LGD will be able to stop the potential of a 3-0 clean sweep here for Spirit. I just really hope there's no initiation in the next 30 seconds after this pause, because that would really suck for both sides. There we go. Ready to get the action back on its way, ladies and gentlemen. I can feel my heart pounding with that on-pause there. You know how the players are feeling. Yeah, absolutely. Yeah, looks like hopefully there's... Có phải collapse và pause để disconnect game để tiến hóa thành collapse vô cực đúng không? Certainly want to get that done, ideally maybe at the 25 if he can before the next fight is forced. I wish that talent you take though. The coup de grace is great. You get more damage. Dự đoán game sau nào. Catch out a support on one shot while you're not paying attention. I feel like the Spirit. The coup de grace might be it because you just Anh đoán game sau mà. Maxed out on the damage. Yep, you're making absolutely sure that the crits are hitting harder. Could be pretty essential if you're Tora. But then again, the triple is nice if you know like mega creeps are going to be coming in. If you feel like you're losing some lanes of barracks, you need to push back out. So I'm also thinking for the team fight, right? How we know that Yatora has to wait. He can't fully commit straight. Bây giờ PA một cái divide Hello thì có cờ lập. Thôi Toronto đừng 7 nhớ. Thôi thôi nó lóc lên rồi. Ra tôi rồi bắt rồi. Thôi thoát được rồi, may quá. Rồi chắc là thoát không? Thoát rồi. Trận này Tokyo em không thích cái không thích cái Evoker là vì cái điều này, bởi vì nó sẽ bị bắt quá. Nghe Dota khác, mình sẽ nói là khác với Liên minh, còn khó hơn hay không thì tùy vào từng người. Mình thì sẽ thấy là khó hơn.
it plays out. And now he has it. He does. Immediate smoke up. They would have seen a building, of course, where the perseverance is, but it's just a question of whether Nothing to Say in particular is ready for it to be complete for the next fight. As you mentioned, KB a nullifier. Nothing to say. You know, man on his tinker who's had a pretty free game so far, jumping all over the place and bursting down the lineup of Team Spirit. Haste. Yep. BKB finished on Y. Rồi. This undying is not easy to bring down. Em người đâu về em? Look at his positioning as well, just Công chuyện. Công chuyện. Good day. Yeah. I mean, the problem really for Spirit, like, how do you kill the other heroes? If Phát ăn not cháy PA, nách để game if sau. you can't commit on them, LGD how does ăn anything game die? 5 à? Được em ơi, quẩy đến chết. Of course, PSG LGD there. You're gonna be feeling very comfortable. Nothing to say, and I'm more than happy to An không chơi League of Legends nha. Anh chơi Dota thôi. They walking into the Bloodthorn here for Arme. Nothing to say. Getting close to having the comfort of the overwhelming blink, maybe even holding on for his buyback as well. Thôi thôi, đã bắt được Yatoro. He needs help, and he needs it now. The BKB comes out. Has been ruptured though. Not much that he can do, and Arme, he's in with the illusion surrounds. Game 2, game 4, game 4. Ai da. Yep, LGD firing back strong. What a catch from Faith. Game 4. Game 4 rồi các bạn ơi. And then I feel like it just all ties back to the vision. This game, PSG LGD had vision. They were playing on even terms for most of the game. And Ôi da, nó bắt được collab. Ôi tiếp luôn. In Q với khỏe. Ai da. that's gotta be so satisfying for Xingqiu. Collapse with that mag, just constantly skewering them back. And now finally he gets to do it himself. Yeah, collapse giving Xingqiu the respect as well there. Ai da. With the words of Purge in the tip. Ê, mà cái background bây giờ lại có cả gọi tên cả team à? Ta chỉ ấn trong game ấy, chỉ ấn vào tên của đội nào, đội đấy nó sẽ gọi tên đội đấy. Hay. Ai da. Game 4. LGD are playing with such confidence. But at the same time, patience. Nó pick quả. Whenever they need to slow down, Nó pick nó hành ban thằng collab luôn. They're very happy about this, I'm sure. And nothing to be done about this from Spirit whatsoever. So fall straight into the hands of PSG LGD. As we'll see, poor on the posture. Has tried his best to defend against the. Ôi, giờ mới để thằng này spec đỏ đây. Ây da. Rồi. Ôi thôi, Rubik có hiệu xanh. Trời ơi. No place is safe right now from this Spectre. Yep, and the Rubik gets the Aghanim's chart or scepter. This is probably one of my favorite Aghanims in the game. It's always a great feeling when you have it as Rubik. So one of the cool things about this that I don't think we've ever talked about is when you spell steal, and most teams aren't aware that you have an Aghs, they kind of think, all right, Rubik used it. You hear the bling sound, and then you're, okay, I can use my spells however I want. But with the Aghs, that throws it off. That just makes it easier for you to get those big steals that you want to get. So highly doubt Team Spirit to be ready for this, but to be fair, they've had a lot of time to sit in the base. Usually what you do during this time is you're starting to discuss everything. What is it that LGD can do? How do they approach this fight? What are they going to be looking for? What are we looking for? What are our objectives here? Which heroes do we need to go on? What spells do we need to save? Hello, about Well All Green. these things should be discussed for Spirit, and they should have a structured fight in mind here, because you can predict what's going to happen. Bây giờ đang đánh AME tự nhiên trượt tay khỏi chuột một phát, thế là xong. PSG LGD. It looks like a pretty smooth sailing here to the victory. 40k rồi. Is there really anything the Spirit can pull off whilst this far behind? I mean, it's a matter of finding the quả đấy thằng ngoài. So of course you
can always win. In Dota, I feel like you always have the option of winning, and especially in late game. Yeah, there's 40,000 net worth differentiating you, but there's no amount of net worth that will make up for a bad positioning or, you know, the clutch play. So formations is really important here for LGD, and if DOTA can find some sort of backline kill, that could open the fight up entirely. Mình không biết League of Legends có cái đấy không, nhưng mà tầm nhìn của Dota còn bị ảnh hưởng bởi chế độ ngày đêm đó nha. Ngày đêm, cây cối, vật thể. Không giết nổi Undying nữa mà. Ui. Ai da. Respecting the buybacks here from Spirit, they won't instantly push in onto the melee ranks, but the rocket spam begins from nothing to say. TÄI, he's gonna look to try and jump outside of the base. Yeah. He's going on for nothing to say, but nothing to say, gets the blink off in time. Back out of the high ground he goes, but Arme trying to get in. They get the skill off. Arme hits the Ủa kìa. Nhưng mà còn Rosan mà. Còn Rosan mà. Ui dồi nó nhấc. Ôi dồi nó nhấc. Game này của Valve. Chơi rồi. Game 4. The Nice Young. Em bắt kèo không em ơi? Không anh ạ, lớn rồi mà bắt. Lớn rồi. Kèo gấm rau. Bắt mấy cái rút ghẻ chơi nè. Mấy cái rút ghẻ. Ông nhìn thấy kho đồ của tôi là ông bắt đầu gạ kèo thế. Hôm qua ông thấy cái run rơi ra là ông bắt đầu ông làm phiền tôi thế. I mean, this is them looking phenomenal and completely in the comfort zone. Something that, after seeing the first two games, it was understandable to sort of doubt if we were actually going to see them get to this place, but they have. They've hit back so hard here in Game 3, PSG LGD. They'll get a game now. Spirit, they're still 2-1, but Insania... Anh cho anh Linh sang ngồi với em được không? Cho em đỡ lạnh. Ngồi với em hả? Không, em muốn ngồi với anh Linh, Không. Em muốn ngồi với anh Linh. Đấy, anh Linh ngồi với em. Không. Một là mày đi ra chỗ khác, hai là tao mưu. Anh view đấy. Gớm quá. Chen chúc. Ngoài này đang lạnh anh ạ. Bây giờ mày đứng đấy là được. Mày đứng đấy là mình gửi nách anh làm em ạ. Anh nhủi trước ấy, Trời ơi, tầm này chỉ có chú xe, chú thở phi phò quắc. Nếu mà team mình vào đây sẽ còn thiếu Béo này, Lý này, Tùng này, Dung này, Sò này. Ấm lắm, chật chội luôn. Thế là chơi hoặc là 8 ông cùng một chỗ hoặc là 4 ông một bên. Đúng rồi. Lý Xến Táo. Mày tránh sao tao ra nhá Tiền nhá. Yeah. Đâu? Ngồi cạnh nhau. Cái này không thiếu gì, chỉ có thiếu ngủ không? Mình không phải thiếu ngủ. Xem này chưa phải là lâu. So với những gì mình xem lần trước thì chưa phải là lâu. Vui vẻ không? Em chả vui. Thế anh em gì nữa? Anh em không có run thì không anh em. Chà. Every single box was ticked for that draft. They literally did everything they could to make Magnus look bad when played that way, right? So you pick Rubik for the lift. And I think honestly on the draft panel, I think Seb had a really bây giờ anh Linh anh phải nhận định trận đấu cho anh làm xong các anh làm best dễ ăn hơn. You could have taken a different approach, maybe picked a different carry that was more geared toward
solving the Spectre. They picked the PA for the break and for the high burst damage. Perhaps a pushing type of carry could have worked better here, like, say, a Juggernaut or, something to that effect where then you play on the Empower, you had a really strong mid-game timing, take Roche and try to end the game. But obviously, you've played this way on Magnus, like, with 10 wins in a row, whatever, as Collapse, right? And it works every time, so you just want to keep rolling, right? But LGD, they had a really good plan this time. And also with that plan, right, I think we've really seen how Spectre and Tinker in the patch of course, at the tail end, why they are so good together, right? Spirit vô địch cho anh không bạn ơi, game 4 rồi. You're always playing on Haunt, you're Game 4 rồi. got to wait it off, but no, now it's just every time you see a hero, if it took like an Undying just walking around and find someone, as well, equally can match that, and is tanky enough to also get into the middle of these fights. So yeah, PSG, they now have the confidence that we needed to see them have to be able to bounce back in this series. And you see like both the cores, right? On the screen here you have nothing to say. 14-1-13. Oh, 15, sorry, I can't read, on his Tinker. And then you have Spectre as well, I think he ended the game like 15-1-23 as well. Like, both cores really came out into this game and just said, no, we can come back into this series, we can show off on these, signature heroes. To me, what's interesting about this draft as well, we're talking a lot about the Tinker because he popped off and had a really great game. I actually don't think this pick was necessary for them to win the game. I think it was Spectre là tên gì á? In the given situation, but if that would have been banned, I would have been like, oh, what are PSG? Này tên gì á? Because I still think Này. the integral Thằng này, thằng Ame. Ame. Còn cái giải này thì nó đặt là thao sạc anh ạ. Dịch ra tiếng Việt là thao sạc. Sao lăn. I think a lot of them were banned though. But there would have been, there's always something left, right, that can play with some sort of tempo there. So obviously it was an insane game for him on that Tinker. Love to see it. A lot of people don't like playing against that hero in might have been highlighted in this game. But to me that's important, right? Because if you're going into this game okay, they won because of this Tinker pick, then next time it's going to be banned, right? What do you think? What was the last ban? Em có muốn làm kèo vui vẻ không? Bây giờ vã lắm. Bây giờ từ đi mà. Bây giờ đây có hai team, team con rồng với một team logo chữ. Logo chữ. Giờ anh với em bắt kèo xem thằng nào sẽ win cái game tiếp theo. Chơi không? Team nào là team Trung Quốc? Team Trung Quốc logo chữ anh ạ. Team có logo chữ anh ạ. TXG LGD đúng không? Đúng rồi. Rồi kèo sao? Bây giờ mình chơi mấy cái run ghẻ thôi. Chơi không? Run ghẻ là nhảy nhau. Ghẻ là ghẻ như nào? Anh có cái gì? Đúng rồi. Anh có cái gì? Anh có cái pool. Có cái heo. Heo không cần, heo không giá trị. Pool thì nghe còn có lý. Đấy, anh có cái pool. Mình chơi một pool ăn 3 Leo. King leo Rick nha. Cái gì? King leo Rick. Leo Rick à? Gì? Vâng. Mà em khôn thế. Được, em thích cái kèo này. Được, leo Rick đi, chơi. Rồi sao rồi, chơi kèo leo Rick đấy. Là sao? Bây giờ thằng nào thua mất cái leo Rick của thằng đấy? Thằng nào thua mất cái leo Rick của thằng đấy? Thằng nào thua mất cái leo Rick của thằng đấy hả? Ừ. Chơi không? Chơi anh ơi. Rồi em bắt thằng nào? Em bắt thằng Nga hay Trung Quốc? Bắt Thiên Kiều anh ơi. Ây da. Má cái gì? Ây da. Được đấy. Anh đang tính bắt Thiên Kiều mà em bắt Thiên Kiều rồi. Chơi. Bây giờ Tiền này. Make up cái. Anh muốn em làm nhà cái thì ok vào game luôn này. Không. Gì? Tào lao. Đây em có tên game ra, anh làm anh link vào. Nôn hết đây. Nôn hết đây. Nộp leo Rick ở đây. Không cần nhà cái này. Không tin tưởng nhà cái này đâu. Không, anh yên tâm, em không tham gia thì em làm nhà cái. Không. Đi. Mày ngồi im đi. Bây giờ em bắt Thiên Kiều nhá. Dạ, mày có chơi đâu, nãy tao rủ mày không chơi mà. Bây giờ chơi một cái luôn. Ôi dạ. Cái gì vậy?
Chết rồi. Anh không cho em làm nhà cái thì em chơi luôn nè. Mình không có ý cổ xí được cá cược đâu, nhưng mà ấy da, chết rồi, các bạn nói thế này hỏng rồi. Giờ sao mày bắt ai? Em bắt Thiên Triều một của em. Mày bắt Thiên Triều một Mày bắt Thiên Triều một kèo này căng quá vậy. Anh dám chơi với em không? Một anh làm đánh chơi với tao mà. Thiên Triều. Một Thiên Triều. Anh làm cá gì Lyric đúng không? Rồi bây giờ anh có gì? Anh có là anh có một cái pool. Từ từ anh chơi check đồ. Mà giờ có vào được đâu. Kênh chat của mình chứng kiến, mình sẽ ghi trên kênh chat của mình làm chứng. Chim này tệ nạn. Chơi cái pool cũng được. Pool nhá. Bây giờ bởi vì mình so giá thị trường thì pool vẫn giá trị hơn đúng không? Đấy. Ê, từ từ vậy là kèo này kèo 3 tay hả? Được ăn hết đúng không? Được ăn hết đúng không? Nhưng mà được hết thì anh làm với cả tiền được pick Thiên Triều mà. Bây giờ anh Linh anh có gì nào? Anh có pool này, anh có gì nữa? Đang xếp hàng. Đang quêu. Ấy da. Méo cả mồm. Đang có một pool với một Lyric. And overcome PSG in these series. They've been able to take that first game, that first kind of momentum swing, but it's been the experience of PSG. Em tính kêu là đặt Lyric, nếu anh thắng thì anh lấy Lyric, còn em thắng thì em lấy pool đó. Nhưng mà nếu vậy là anh dư 2 cái Lyric, vậy là không công bằng. Cầm 2 tay 2 cái. Đúng rồi anh. Ơi, có 2 tay để làm gì? Một tay anh cầm đầu rồi. Thì anh swap sang, anh có 4 tay lần mà. Cái gì? Anh có 4 tay. Đâu ra đi? Ây da. Anh ăn ghi nốt không bao giờ swap làm mà. Cyan có được không ta? Cyan chắc không cần. Không chơi Cyan ghẻ. Ai chơi Cyan? Yeah. Đôi không tính, EO thì tính. Không lấy yêu đâu, kẻ lắm. Không lấy yêu à? Nép. Nép là Sida. Bây giờ chỉ có pool với Mao thì sao? Ai có Mao không? Bây giờ tính rule từ cái rule nào có U thì nhét vào. Đúng rồi. Không thu nhá, thu không chơi nhá. Chơi từ trở lên nhá. Trở lên nhá. Pu, Mao. Pool tôi chơi mày tới sáng mai luôn. Phao, Ngu, Lem. Đấy. Ran. Nhắm mắt cũng ra. Đánh đấy. Từ đã. Đây. Một pool, một Lyric. Lyric em không cần đặt Lyric thôi. Giờ Lyric rơi vào tầm Lyric bằng một pool. Lyric là coi như bằng một pool. Vậy đặt pool đi. Rồi. Tại sao giờ đứa nào chơi nè? Em đặt chơi em là một pool, còn thằng Tiền đặt với anh gì thì anh chịu với nó chứ. Đây có gì á? Giá trị em húp luôn. Từ mày có cái gì? Em có Mày có Em chơi hẳn một Mày chơi hẳn một Mày bắt Thiên Triều. Vâng. Vậy là tao sẽ phải bắt. Vậy thì mày bắt Thiên Triều mày phải chấp chứ. Mình định nói cái Vex mà mình nói mình để cái Vex vào thì chắc mấy bố là mấy bố ăn thịt mình mất rồi mình không dám để. Sao ngoài cái mày còn gì không? Thiên Triều thì chấp đi. Ngoài thì em còn Pu, còn Gu, còn Lem, có Gu á, còn Lum. Em có Gu á. Gu nhé. Chơi Gu, lấy cái Gu chưa? Lấy Gu chưa? Ok. Không, em đặt mà. Mày chấp mà, kêu chấp mà.
Thằng An chơi thằng Xòe kèo riêng. Em giờ em lại không cần lắm. Tại em giờ không cần lắm, em không có máu ấy ngựa. Em hôm nay em mới crack được cái ốt rồi, em thấy hài lòng quá. Từ để mà anh nhận kèo sàn trước nhá. Uống với cái gì? Uống với cái gì? Có này, có lem này, có lum này, có phao này. Em luôn Lem. Là cái lem. Lem đi. Ok. Rồi nhá. Một lem một pool. Một lem một pool đúng không? Đấy. Hả? Hay là mày đặt lem hay mày đặt Em đặt Rồi, tao đặt một cái pool. Ok chưa? Được chưa? Có thế. Rồi, đọc lại. Xe làm một một anh là một pool. Có một pool. Anh làm sao? Anh làm kèo sau đi. Nếu mà còn kèo kèo sau sau. Nếu còn. À quên, hết mẹ kèo rồi. Chết mẹ. Thiên Triều thắng thì mới có kèo sau. Mẹ. Đúng rồi, Thiên Triều thắng thì mới có kèo sau. Mẹ rồi. Má không được. Không được. Ây da, căng thẳng quá. Anh làm có chơi vào luôn à, 3 tay nè. 3 tay sao có hai team thì 3 tay sao được? Thì anh thắng anh ăn hết. Còn anh thua. Anh thua thì anh đưa cái leo rick với cái pool ra. Em không cần leo rick. Cần leo rick làm gì? Em cầm leo rick đi bán. Anh có một cái pool giá trị thôi, giờ anh lấy gì ra chơi. Xẻ á game vãi. Anh bảo anh nhận kèo. Bây giờ kèo đi. Em bảo là em bảo em làm nhà cái cho thì anh không chịu, anh lại bảo là không tin tưởng, bây giờ em chơi luôn này. Rồi, anh làm để đợt sau đi. À anh đúng rồi anh làm. Mà bây giờ ví dụ như mà anh thắng cái kèo này ấy, là anh có đồ mình chơi chung kết lẩu lời em. Mẹ hợp lý lẩu lờ là em biết team, còn này em không biết team. Em chơi không? Mấy năm nay có xem đâu mà biết team. Em không xem nhưng mà em biết. Em cần gì biết team nãy chứ em không biết team em cũng chơi theo kiểu thôi. Đấy bây giờ mình sắm kèo này nè, nếu mà anh thắng ấy, thì mình chơi kèo lẩu lờ. Còn không thì thôi mình nghỉ. Ok. Deal. Xong. Deal. Tai nạn quá, nhưng không sao. Winnable guys. Have a chance. Spirit. But for now, it is all Team Spirit and PSG LGD, and they're ready for Game 4. Team Spirit versus PSG LGD. Grand Final. Game 4. Hello everyone, welcome back to the draft panel of the TI-10 Grand Finals, again with Seb and Nota and myself. And I want to ask you guys, how important do you think that victory was for LGD? Like, how is it going to affect their mental game? It's massive for them, of course. They have no more room to fail, whereas Team Spirit, they might get a super challenge coming their way if they don't close it out now. They're going to have to go into a game 5, same position. You have no more losses to take. Ây da, lần này LGD lên Magnet à? Để tao dạy cho mày chơi Magnet à? Mega important victory, of course, if you lose, you're out. But mentally, they need to take something from this. I think we saw a little bit of a better body language, if I want to go that far, and say that they do look like they feel better. Đồ có lỗ rồi, có đục thêm lỗ được không anh? Đây giống cái công thức của Horadic này. May thì lên, không may thì đá lắm em ạ, đá lắm. Wyvern.
And now with this first pick, LGD, they had to choose, do we want a mag or do we want to give them mag and play against it? And then if you do that, mainly the Rubik was the big counter, right? And Team Spirit, they actually Cái DOTA2 của anh Lam cũng ok mà không biết có nên đổi không. which so far has been one of the best answers to Tiny. Em mà đổi cái DOTA2 thì em hơi bị thiếu kháng. And they go for the Wyvern anyway. So yeah, I think it's going to be quite interesting to see how they cope with this Magnus because I don't think the Wyvern quite does. Nhưng mà 7% life stolen là ok chứ. I think they banned Dark Willow over the Wyvern because in the previous 2 games I think LGD had been banning Wyvern. I mean, Seb, you even mentioned me, you thought maybe the Wyvern ban was a mistake. Yeah. But in my head, if you're going for Magnus first pick, Wyvern seems like a better ban. I think so. At the same time, I think both bans, to be honest, I want to say I'm not a fan of the Willow ban, but then I'm just going to go with I don't quite understand it. I think I'm just missing something here. Yeah. I think the Willow ban would also help them do the Shaker morph second phase if they want. I mean, it's a Kèo này kèo máu quá à. value is still there. I don't know if it's worth a ban either. I think there's some very powerful game changing. Có anh Linh rồi. Có anh Linh rồi. Wyvern might be a very high. Anh Lam là khi bước vào cái kèo này đã biết là mình không mất gì rồi. Bước vào cuộc chơi ta không có gì để mà mất cả. So yeah, let's see. And now the Lion is in already from the first phase. Also quite unconventional to open Vyron Lion. Yeah, and there's a lot to say about the Bane pick also in my opinion. I mean, Team Spirit, the Lion, they didn't get it the last games, and it has been a hero that worked really well for them. The way they play, you know, they play so well around vision. They always set up this Lion for great kind of hexes fight. He starts to fight with hex, and it's hard to stop it. I'm really surprised that TÄI didn't come for Team Spirit. I mean, it's one of Collapse's best heroes. Đấy, mặt mặt Tokyo nó bắt đầu nghiêm túc rồi đấy. Mà vừa mặt anh thì lúc nào cũng trông thế. More than just a collapse hero, like Team Spirit, they play around it, they build around it so well. It's TÄI. TÄI is a counter to Magnus, and yet they don't go for it. Meaning LGD might have had a second pick, like a first pick. I think they have to. But if they don't, maybe it means they have a great answer to it, and Team Spirit knows it. I think they're going to be banning out a lot of team fight. They start with the Doom probably now, and I think that's also, you're not going to pick mag or tide yourself next phase. You're most likely going to ban it. You have a Bane and a mag, right? Yeah. Let's see. They don't ban it yet. So the Doom ban versus mag is a very simple concept. It's like you play a mag lineup, you want to empower a guy, and you want that guy to just go ham. And of course, if he gets doomed, then the whole lineup doesn't make so much sense anymore. You kind of break the way they want to take the fights. I want to talk quickly just about the Bane versus Wyvern and Feeble. It counters Wyvern heal completely. Also, you know, like it's really good at catching Bane, catching heroes. I think it's just a very interesting hero versus Wyvern in terms of how he's going to beat him on the lane and also has great things to do in the game against him. They do ban the Ember. Obviously, Ember Mag has been, Ember itself already has been a great combo, great hero at, you know, messing with the backline. Lion and Wyvern, they don't want to be messed with. If these supports are allowed to cast their spells, especially in the hands of such talented players as Miposhka and Mira, like, they will win the fight for them. Yeah, so I was expecting to see 3 sort of backline jump bans coming out from Team Spirit. I mean, I feel like Lion Wyvern, it's a bit vulnerable, so you have to like protect your supports with bans. I've always felt when I'm drafting that I don't like picking 2 supports like this, because then you're spending bans on picking supports. But do you think there's like to your knowledge, is there any reason to pick supports like this instead of picking a quarter? I think it's only if you're afraid that you're not going to get them and you value them as so much that you need them. But in my opinion, it's very abusable, and I think LGD will take the bet, like we'll get the most out of that. Interesting to note is ET has not been removed, right? Yeah. I think the Lion was also a potential answer to a mag ET, and they're also rushing it because it's most likely going to get banned next phase. I'm still very surprised that the Tide has not been banned. Yeah. I'm pretty sure Collapse is going to ask for this hero this game. They must have an answer, LGD, right? I think if they don't ban it, they for sure know it's coming, or it could be coming. They must be ready for it. That's how I view it. Maybe they're planning on picking the Juggernaut already, or the Sparks. But they're not in full control either, as Team Spirit do have a ban. They do have like kind of a way to dictate. They banned the Ursa. But if you think about it, it doesn't sound so Team Spiritish to pick the mid or the carry here. Most likely they will pick Collapse. So maybe LGD is like, we don't have to worry about a closing second phase and that anyway they're gonna show it to us. That's thinking far ahead, which I'm sure they are. Like this, ai da, đây rồi. Wyvern cửa sáng. Cửa sáng.
to get two really strong. Ai à, lần này lấy spec à? They Lần actually này go for it, and lấy that spec à? also is a statement from Team Spirit in which they maybe thought that the Spectre was the bigger problem last game versus Rubik. You know, these were the answers. And this is exactly what I think should be done. Luna của em bé thì versus Spectre game and in the Mag versus Rubik game. This Magnus does not want to RP anybody. He doesn't care about getting his blink cancel. He doesn't care about getting blink at all. He does not want to secure anybody. This Magnus is going to empower Luna. He's going to build aura items. They're going to plant the tombstone. Luna's going to hit the buildings. And that is going to be the fight. And heroes like Spectre actually are probably the worst out of all the carry pool to deal with that. You have to fight this massive ball that is coming. Bên LGD chủ động hơn rất là nhiều. The line is disabled. Most of Iron spells are disabled. Like this playstyle versus playstyle heavily for now favors LGD heroes. Like these heroes on the bottom, they will not enjoy a strong ball coming to hit their tower. TS phải thêm một con frontline nữa. What has happened in game 3 and game 4 draft is, you know, Spirit got their Magnus, LGD broke it. Spirit had to find another way to abuse the Magnus hero. And LGD now đấy. are showing. Được đấy. Được đấy. Được đấy. Được đấy. If you understand what's happening. And I think this draft is what's happening in a nutshell. Do you think that Axe does anything to stop that plan? Because to me, Axe is very single target, you know, a bit lane focused almost. I don't think he helps at all. I think this is a hero that does not jump into the ball unless anh làm. Something good is happening already from your teammates. Like chơi kèo 10 kill không? Thế rồi, vã lắm rồi. Mai đi làm là vã rồi đấy hả? force LGD into their playstyle. I'm always scared when I have the last pick though. Like if I have the last pick a hero that has to solve conditions and be good in lane and do so many things, like it's so hard to find that perfect pick, right? Vã lắm rồi chú ơi. Game này Spirit nhé thề. Đấy, các bạn bắt kèo Spirit rồi kìa. Kunka, tôi chết rồi, Kunka còn tạo xe tốt mà. Honestly, it is so hard for heroes to fight into this, and they have literally zero damage. The Spectre Axe is very low damage. This axe is very low damage. Hey, thôi, game 5 rồi. Game 5 rồi, tôi nhìn cái draft này toang quá. Ông giáo ạ. Em không thấy cái việc pick AC nhảy vào Undying là một cái ý kiến hay. Undying counter AC ở mọi hướng luôn. Cái backline này thì con AC cũng nhảy vào không có được. Khỏi nha. TA. Ok, TA thì ăn được con cả mid nhưng mà nhìn đáng sợ quá. Anh làm. Mình không chơi kèo 10 kill, mình chơi kèo phất lút à. Bôi, căng đấy. Nó không kịp đâu, vào game bây giờ rồi. Chết rồi, mặt của Ame sáng bừng lên rồi, chết rồi. Nhìn thấy hào quang của Phật tổ nữa. Em xin nói nhẹ nhàng thôi, 15 phút TA không đi canh được trận này LGD thắng. Tuyên bố luôn 15 phút TA không nổi được 5 mạng thì LGD thua. Thắng nhỉ? Không, em không thấy cửa cái pick AC này nó động được. Mấy đứa để im chú làm giàu. Nhà lầu xe hơi đấy. How did you manage to keep the team calm and reset for this game? 你们把他们的势头止住了，你们是如何保持冷静，然后重组的呢？我就跟他们说不要怕呀，输了一起扛呀，然后也没什么好怕的，因为就发挥好自己的，如果就万一就输了也没啥，就明年再干回来。I told them don't be afraid. If we lose, we tank it together. Đâu, cái này kèo vui vẻ thôi. Rồi, vui vẻ thôi. We still have next year. Don't be afraid. I love that confidence and that team, just that team synergy. Vui vẻ thôi, vui vẻ thôi. The analysts think that
You have managed to figure out Team Spirit's strategy. Do you think you have them figured out? Thì mình sẽ nói là TÄ là một pick hợp lý, nhưng mình không thấy AC là một pick hợp lý. 我觉得前2把主要是一个是对面的战术我们比较不适应吧，然后我们自己准备的东西有点打他们不太适合，所以我们。Watching game nào. Tinh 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 tinh. Ôi rồi cào first blood luôn rồi. Chưa gì là có kèo first blood. Chà thật. Very good start. Play their own game. That's what we're hearing right now from the coach. TÄI so often has been the one to be able to Total number player dead at the end 41 đến 55. Player with highest net worth by 25 minutes. Ame. Em mạnh lại nói Toronto. Number player dead by 10 minutes. 6 đến 10 bởi vì 10 phút đầu sẽ không có nhìn thấy nhau. Player who plays the most observed word by 15 minutes. Mạnh dạn đoán bên. Gets the click off win. So LGD, they're going to claim 3. Turns back for more. Wants the brain sap, but can't quite find it here. So yeah, another focus on the lanes for sure here. Chiếc mà thành bại nhiều TÄ. Tuyên bố luôn. It's also seeming to be the win condition right now for Team Spirit. I have to say, you know, it's difficult to disagree when there's a combined 5. You know, Aegis is won by that drafting panel. True enough. That's a bit wrong. Cả hai deny được cái rule onto something for this whole concept of like needing to snowball things pretty hard here, needing to play around their Templar Assassin, and there's always a chance going late, of course, especially with like the way the Templar Assassin now functions because of our Aghanims, where you can actually get like a little bit of split push out of this hero, which you didn't used to get in the past. But you'd much rather be leading things ahead of the game right now for Team Spirit, and if they don't get that, like they can easily do that with these heroes on the side of PSG LGD. Totally, the snowball can definitely occur, and I really liked what we sort of heard about the mentality that was going on as well, as we see Nothing to Say get a D ward there on the Observer ward. Like, you think about the way that Team Spirit has played throughout this. They're playing, you know, just for fun, they say. They're playing without any fear, but for some of these players, that's not an option. Ame, he's been so close before to winning the Aegis and then snatched away at the last second. This is a story for him for redemption. Yeah, we often hear the pressure of the Chinese community on this team just because, you know, they've obviously looked so good and they've been so close before, and particularly Ame, he's shielded, you know, he's taken some of that blame before in the past, particularly at TI, particularly in a game 4, you know, the pressure has been there. Cái này quay vật nó cớt cho phát xong rồi Axe nhảy vào hú nhờ. I think he's probably feeling pretty comfortable here with this Luna. Hợp lý. Chị A chẳng muốn thế nhưng mà A chẳng muốn thế. Nên là tương. It as Mapochka wants to keep that pressure on Xingqiu. Needs to be careful here. Obviously, only level 1, so doesn't have that Splinter Blast yet on the Wyvern. But they will throw out one more dagger. Nó đẩy về 2 luôn rồi. Này là mà có skill 1 nó zone là tốt. And now, yeah, Collapse. So we talked a lot about Collapse and his hero pool, and of course you've heard a lot, I'm sure, about the Mars. Heard a lot about this Magnus that's looked pretty good, but the other hero that he has played a ton of professionally is the Axe. Not a hero that's been very big at this TI though. Tương ngủ ngon. Huge plays if you can get the opening. The panel did talk a lot about how maybe there's going to be some overlapping things going on with Mira and the Axe, both trying to find that big jump. That Seb guy? Oh, yeah, that's that guy. Yeah, that's the one. That Seb guy. Yeah, that was pretty good. But we'll see how it goes here in this one. Yep. As you can see already, the chase down with a burden of his life. Here on this Magnus. Xingqiu moves into position though. At least for the moment. See that with an arm rune of his life. Not able to get all those last hits yet. Mình có om rồi mà, em có om luôn. Không, mình ước thì cao cao mình phải ước hẳn rót, cha, bơ, rót các thứ vậy à? Su, cham. Ba chiến thần. But more importantly, when you get into the mid game with the tombstone drop down, you actually get all these zombies popping up.
Right, and it really ruins the team fight for the Spectre, especially when you're trying to deal some damage there with the Desolate. You can see a bit of a rundown again as Toro FBI nó zone này. playing as far Này bot, này Romi, Oyachumi. We'll get a little bit of a chase onto Mira. Aya! Why just takes him down? Collapse just can't do anything. Just like, sorry, you know, I'm just going for some creeps here. Does have 20 last hits compared to the 9 of Almi, so you know, I mean, that's a sacrifice that you're willing to make. Nhưng mà trận này collapse là hit ngon chứ. 29 là ngon đấy, 20-10 là ngon, gấp đôi. Highway grip. That is actually a really interesting one too, right? Actually going for this this Vanguard, because you know a lot of heroes they're going for the helm. They're building into something else based off of the helm, the Iron Will. A class able to go for this cheaper Vanguard, but for Axe, that's an item that can actually accelerate your farm quite a bit with the Ancients. Why? Get chased a little bit there, but will back out afterwards, and you can see at least now the very slight lead that we're seeing in the favor of LGD. Nothing really to write home about. Both the mids doing fine. We haven't really seen either that many stacks on the Ancients. None done up yet. As some good damage there out on the Bane. Gonna chase down. Listen, will it be enough? I don't think so. Why? All right, the rotation. Thank you đấy rồi. Thank you đấy, bật E bật Q rồi. They're Bane alive. Yeah, he was buying out there. He wasn't sure he was going to live, so he's going to run all the way home. But there are the stacks that you were just mentioning. A double done there by Maposhka in the dire jungle. So something for this Templar Assassin to fall back to. They want to stack her up nice and early. When you're trying to play around this Templar Assassin, you can stack your Ancients, you can stack all of your neutrals across the map, and she can cleave through them very, very quickly. Just trying to align these earlier items like the Blink or the Deso, maybe a Falcon Blade in these times right now. So they need to enable her to get this game online. Yeah, and of course, then if you're LGD, you're going to look to try and go in there and invade those stacks and get nice counter guy. Already, a torrent comes out. Y makes that move towards the mid lane that he always does. And just trying to burn through the refractions. Toronto, Tokyo, a little bit less comfortable. Yeah, not a matchup we see all too often, honestly, with the Kunk and the Templar, but you do have that interaction, as you mentioned, where you can get multiple instances of damage from the torrent, so burning through that, and, well, Toronto, Tokyo, you're going to come take a look here and say, oh, yeah, nicely done. I think I'll stack this up one more time. And Mira also stacks all across the map. And what I really like too is this defensive ward that they have right next to that stack they're doing, because you often see this ward used like linking when you're talking about like Roche and everything, you're trying to cover that, but a lot of teams are coming in contesting neutral stacks right now. So nice. Ui. Cứu hay quá, cứu hay quá. With the cold embrace, they don't feel confident going for him. On the level 6 rotation from the Conca, very disappointing to not get the kill. And they can't even really follow một tàu không ăn thua rồi. Gonna take some damage there. Creeps run off of him. And with a couple quick hits, will they have another Lucent Beam for the finish? Xoay. Ui, nó không xoay. Nó không xoay. No. Not enough spins there for the axe, and it Bảo đấy đâu xoay là chết cả hai. Stop the potential counterplay. They get their kill on the bottom. Stack to quá nha. Gank on the Spectre gave so much Nè, set TÄ đẹp. Toronto Tokyo has again another stack, and if you don't go for that nó mix từ đầu thì mình thực tế mình mix thử đầu đẹp. Doing that rotation, checking out the stack, seeing what's there. Cái đầu này à? Stealing a couple of course. And yeah, well surely make đầu của Timekeeper như bộ không có. Maybe get an eye on these ones at the very least. We'll block for future stacks, but can they even come and contest this? I mean, there's already a lot of gold built into that. That's going to be such a big injection. And the thing about the TA is you just take it so quickly, and maybe if they pair together with Collapse, already having that Vanguard done. Yeah, it's a tough call too, right? Like, cause if you want to move in there, let's say, SPSG, LGD, time to think about it at the very least. You have the night vision bonus. Right. That's there, right? Of course, that's going to be expiring soon. You got 2.5 minutes to work with. You're not going to have any early though, because you know, you're obviously stacking into the Lunar Blessing. You're getting yourselves your glaives, but you also have Undying. Thấy chưa? Bữa anh bảo là set TA của mày xấu mà mày không nghe. Không, nó đẹp. Mắt ông mù. Đuôi. Mắt ông bị đuôi. Mắt ông đuôi, ông ganh tị không có mắt ông đuôi. Ôi. Kìa. Không chết. Ây, cuối cùng chết. Chết chứ? Chết rồi. Quả đấy phải chết chứ? This is just all they're focused on.
Căng thẳng quá, căng thẳng quá. Are they really going to go for the 60? I mean, a lot of them are really low. This is pretty. I say do it. Yeah. He goes for it. Getting the couple already. And the fairy stringer for the team. The 2 support. There's an axe and a Templar assassin. Oh my God, they're just going to get him. Stack bị cướp rồi các bạn ơi. I mean, this is huge. You're also already up 3,000. Ui rồi ôi. Bị cướp stack rồi. Không vui rồi. That's the question. I mean, at least one of these heroes is going to die. Zinq chased on. Surely one of them goes down. But maybe not. Toro pops out that haunt. The chase down here is there as well. Cold Embrace. The back away. They used haunt for this. And I don't know if they're getting anybody. Chết không? Không chết. Chết. Nó hết stack rồi. Nó cướp hết sạch stack rồi. Also, LGD are all over this. They take down the Undying, but lose out on a bunch of other net worth. They force so many heroes to respond. Look at the top lane. The Helm and the Dominator, Faith Beyond. He's taking This is clean stuff. LGD, they found their mojo. Tôi ngửi thấy mùi game 5 rồi. A large lead, 4K right now at 9 minutes. Nó cướp được cái stack to quá. 2 stack luôn chứ. 2 stack. Một Ancient, một Hot Cam. Ôi. He's looking for it. They move over. Faith Beyond's here as well. And with this Helm of the Dominator creep, it should be enough. And also coming in to contest this, nothing to say. Well, it's taking away the jungle. It's so cheap, right? It's just a nightmare into a torrent. They're threatening the whole time. We've got RP, we've got boat. You don't want to come contest this. They're going to have Fiend's Grip pretty soon here as well for Y. As he goes for a real deep ward. Rồi, Futuchi nó cầm cái bát sâu quá nhỉ. Sâu lắm. Ward is going to scout it out. Good thing that was there. So those very deep wards on the earlier end will be instantly TP'd by Makoshka and just give them that. I don't think so. Yeah, see, this is the LGD we expected to see. Up 5,000 net worth right now at 10 minutes. 10 phút 5k, dẫn 5k đấy, có tăng quá. As this series was looking dire straits for them. Chỗ này chắc phải chờ điệp viên Ame rồi. Nam Nam đang hoạt động không ta? Nhưng Covid thì có đóng phim đâu. It's been collapse, you know, showing up, making the plays, but he's got some time. Wants to get that Blink Dagger down on the axe first. In the meantime, there are a lot of heroes coming to his mid tower. Oh my God, they're bringing numbers. Everybody's here. Chip cái gì? Thích chip không? Gonna try and throw these splinter blasts and slow things down as much as possible, but không mà. Rất nhiều ạ. Nó nạt nhỉ? Lớn vẫn nạt bé. Bé vẫn nạt lớn. Ây rồi, giấc ngủ dài quá. Giấc ngủ dài quá. Ui dồi ôi. Ai hỏi cháu đâu, Viola này. Chú đấy là chip Viola. Ai cũng chip Viola. Such an impressive performance for them in Team Spirit. They just really don't have an answer right now. It felt like they got lost halfway through the draft and they still haven't found their way. Well, and you think about that draft, right? They burned through so much of that reserve time early on. And in the end, we're left trying to find a perfect hero, and so far the TA hasn't been able to do it for him. Part of that is just that it's such a one-dimensional plan that not only can you like prepare during the draft as to what to do, but in the actual game, like they were so quick to come in and ward up these ancients. Sure, they missed out on some of the plays in the top of some of those neutrals, but the contest in there, the space made for Faith Beyond to get absolutely massive. No one is even contesting Ame at all, just freeform throughout the jungle. And this has to be like the biggest axe blink reveal. They've got to get a ton here on Team Spirit. Run them down. Not an easy ask. Come no. Again, you've got some big combos here, right? You've got the Winner's Curse. Loosen beam. Afterwards, Lion Stun. Yeah. The combo is there. You can find it. Fights are so hard though. Looking for it right at the start. The boat's gonna come out. Nova. Come. In some trouble. Collapse back behind. Ui dồi ôi, chúng nó kéo quân xuống. Cùng đánh vong qua trên đường Trường Sơn. Ôi da. Ôi da. Ây da. Ôi 8-1 rồi. Collab game này ngọng rồi. Ngọng rồi. Ngọng rồi. Hết Mala rồi.
Thế phải bảo anh Lam ở trong cái nhà tạc. Này là phải nghe Lisbox gõ cửa trái tim rồi. Yeah, they need those items. Need to hit that timing. 7 kill lead, 7,000 gold lead. And Ame still hitting. Mà bọn nó stick sớm thế nhở? Cảm thấy hai game này với game vừa nãy bọn nó như kiểu bật chính thức là bật trái hát mod. My goodness gracious. The nightmare is down. Poshka gonna trade it over onto him. They have this blink. Wanna reveal, but the only people down here are supports, and that's not big enough. Ward also lộ ra at all. But maybe now Team Spirit rất là hơi quá. at least try and pressure and get this tower and get some momentum going for themselves, because if they don't get something going soon, this game is going to go completely off the rails. I mean, you can already see them struggling here, though, right? Like, they're bringing everyone down here. They're looking for that fight. Yeah. Everything that they need. It has to be perfectly layered. The call, the curse, trying to find the sight lines for the TÄPI assassin. Oh, and Toro caught. Thôi. No help nearby at all. They're going to kill off. Nó tóm rồi, con cần tóm rồi. Bỏ cửa trái tim. Sao em hững hờ? Ui giời ơi. Nó sao? Hai cái ulti cho nó cẩn thận. Ui, loạn nhanh thế, quản đánh loạn nhanh thế. So theoretically, if there was something there from Team Spirit, maybe they'd have a chance. But perhaps they just have the really good read that they're all on the bottom lane right now. Mở cửa tái tê, 5 cánh thững hờ. Cái pool càng ngày càng xa rồi. Needing to find an answer as LGD want to try and close this one out. Put themselves in a dominant position. And already Y is going to head up here, try and get down to deep ward. We'll see if that one bears any fruit. Nãy họ lẽ là không cho nó bắt thiên triều. Get their next set of items and then be ready to go. Chữ F á, kèo là phải chữ free. Kèo đã chốt rồi anh ạ, mình cứ xem thôi. Hoa mình vào trận đấu. Em, anh An với cả mọi người ở đây là cùng lắc lư theo điệu nhạc. Đưa trận đấu vào chế độ bay. Ôi giời, hú cái gì đấy ông? Thôi, tôi vừa nói chế độ bay, nó hú cái gì đấy? Toronto. Toronto. Ôi thôi. Ôi thôi. Trái tim. Ui ôi ôi, chốc rồi. Chốc nặng. Chốc kê. Gõ cửa trái tim. Ây da. Rồi chẹp ấy. Chẹp rồi. Vua lì đòn. Well, it's looking like a completely different series at this point. I mean, Team Spirit, you know, the fun loving. We're just having a good time. Good times might have come to an end right now, at least in this game, and you know, it gets to the point where as the game continues, you just wonder like how much is this impacting the looking like potential game 5. Potentially. I mean, again, you never count this out. We've seen teams come back from more than this against LGD to win a TI, but can they do it again here? Spectre, so often that late game answer, and they just need to find a good fight on Team Spirit to pull this one back. The question is, will LGD give it to them? Underneath the board, this could be the way it còn mắc nớt thế kìa. It's so ridiculously clean this game, though. There's not offering up anything over to Team Spirit. Now, they do have some good vision down in that bottom jungle. If there was ever a chance to go for something, it's probably towards that part of the map right now. But Fate Beyond not acting like it, you know? Sitting directly on a trap, and they still can't go. Yeah, I mean, it's so hard to really fight into this. Oh, Toronto, Tokyo, skewer! Oh, and pulls it back in! No. The TA wants to get out of here, break away. Oh, and just like that, Toronto, Tokyo able to get a little bit of separation, but they still have that night vision and Fate. Ôi ơi, tí ấy. Rồi, gõ cửa trái tim. Bóp chết. Toronto, Tokyo falls again. Em 5 à?
Đầu bên đẹp quá nhỉ. Đầu bên đẹp nhỉ. Mày còn nợ tao cái đầu đấy. Ủa, Nana xem từ nãy giờ đấy hả? Ghê ta. Đây. Tiềm năng dân chơi Dota rồi. Chúng mình đi đánh giải á. Đánh giải á. Từ vòng loại khu vực. Làm vài triệu nhá. Thủ quả này nó thua từ rap mà. Thua từ rap rồi, cái pick Ace thấy nó cuống lắm rồi. Ngay từ đầu chơi từ cái rank mình đã biết là có anh anh thì mình không nên pick Ace. Ace là cái trận không giải quyết được cái gì. Although, if there is one hero that's very good at breaking formations, it is Spectre, right? The Hog comes out, there's question marks everywhere, you're not sure where the real one is, and it provides vision to the rest of Team Spirit, and then you find the jump. And Axe, a hero that, with the blade mail, can turn some of your advantage into Looking for something here. It's just a shadow step to start. Now the call. Afterwards. Ui, nó máu nó hồi kìa. Không có finger, trời ơi, quả đấy có finger thì có ở giết được không? Ủa, sao quả đấy không giật ta? Sao quả đấy không giật ta? Ủa? Kìa. Sao quả đấy không giật? Cuống à? Không hiểu. Kể cả quả đấy, biết là Rosan nên vẫn phải lên giật chứ. Ủa, có finger mà. Thôi. Ê! Finger của ấy là Luna Mastrosan nói. Ôi trời ơi. Chốc nặng rồi. Chốc nặng rồi đấy. Team trẻ chưa chịu đó áp lực. Ai à, bài back và thành đài back. Ui, nó dành 20 phút thua đâu luôn đấy hả? Sao Nana không xem luôn bằng laptop đi, sao xem bằng điện thoại làm gì cho nó phóng tin? Ây da, bài sẽ lên mấy comment. Xin không? 20 phút cho cái game 4 rồi. Trời ơi. 20 phút để chuyển từ cái pool sang cái hòm khác. Biết là game này LGD nó ăn rồi nhưng mà cũng không tới mức mà 20 phút. Em thấy chốc nặng quá. Đẹp quá nhỉ. Phải cầm cái pool đấy xong rồi chuyển lại cho anh cái đầu con bên là đẹp. Cái đầu đấy anh đặt hàng mày 2 năm trời rồi. Có 2 năm rồi đó. 2 năm. Mày vẫn chưa đưa được cho anh. 2 năm rồi em. Thôi. Gõ cửa trái tim 5 canh hưởng thở. 18-1 ạ. Ôi con Luna này. Skadi song kiếm mà Dragonland. Mày đánh đấm gì nữa? Từ cái lúc nó cướp được cái stack con xong mình toang thế. Nhưng mà quả đấy buồn cười, em đang nghĩ là bọn nó phải vào stack luôn đấy, xong rồi cố tham thêm một cái stack nữa cũng bị cướp. Ôi rồi. Ôi trời ơi. No. Chú sư tử con. Đúng rồi, bên lên dần cầm lắp là bên lên dần làm xem cho phê. Tội gì xem điện thoại. Game đẹp mà. Thôi, end game rồi. End chưa? Đây đang trụ ấy. Thôi xong rồi, còn gì nữa đâu. Anh Linh lock game. Lock game, cha re. Ây mạng đứt mạng rồi. Alo, over. Over sớm ấy. Over sớm.
Vừa sớm rồi. Vào game nào. Rồi. Để em gọi tên game. Thế là kèo trên stream đã được hoàn thành các bạn ạ. Nhanh quá. Mình nghĩ là có game 5 nhưng mà mình không nghĩ là cái game 4 này nó easy vậy. Ui, chúng nó còn lùi vào chúng nó Rosan nữa. Trời ơi, endgame đi các anh ơi. Thủa chứ. Ăn cho đúng thủ tục. Phán nốt. Ăn 34 kill. Đẹp bằng điểm. 34 over. Vâng ạ. Bây giờ phải bằng cách nào đấy mà gọi là bên Nga gọi là uống vodka tẩy hết cái ký ức đau buồn này đi thì mấy anh anh thấy bây giờ mà chỉ có Thiên Triều tự thâu thôi chứ còn không thâu đâu. Ui dạ. What the hell? Chịu. Nó không bắt được một con bên thôi mà. Tôi gọi rất là một mạng danh dự. Game 5. Game 5. Ây da, căng quá. Trời ơi. Kìa, in game. Em tôi vỗ tay rồi. Sức mạnh của Thiên Triều. Căng quá. Em về em đợi anh Linh này. Mày về đâu? Nó đã vào được game đâu mà mày về. Rồi anh quêu bao nhiêu anh? 34, vẫn 34 okay. Mà. 34. Gõ cửa trái tim. Language coming into that. How about this body language right here? That's confidence right there. Ame's doing the Arthur hand. He's ready. He's ready to go. Ame nhận được sức mạnh của Thiên Triều. They're ready for they're feeling a lot better. A TI repeat potentially for there you go. Gõ cửa trái tim. We'll see if they can pull it back again. But what an unbelievable experience again for LGD to be able to pull this back from that 2-0 start. Just incredibly impressive stuff. All right, it's okay though. You just say like, it was draft, guys. I think we can all agree the draft looked rough. Thus, the game looked rough. So you go forward, you shift things up, and Team Spirit will hopefully give us more of a challenge for LGD in Game 5. Optimistic as always. We'll see if it ends up playing out. But for now, let's head back to the panel. The series is tied 2-2. We will go into a game. À đấy thôi anh Linh vào em đưa cho anh cái đầu rồi. Còn cái giáo đâu? Giáo. Còn cái giáo. Giáo nào? Giáo Necro đấy. À giáo Necro là anh làm. Anh làm. Đấy, đâu có làm giải quyết được cái gì đâu. Không, mình về mình làm Valua chứ, mình còn mấy trận nữa cơ mà. Không, chả ai mua cái đấy gì. The amount of people that came up to me today, it's like, okay, so Secret này hả? Everybody thought Secret was gonna win, and then we get into the grand finals, and it's like, LGD is gonna shellac them. And then cầm after game chơi ấm tay. dude, LGD's lost it, they're done. And then that happens. Hả, để mai đi đào lại vậy. You think will happen, won't happen. So what do we do? How can I break that down? I'm sorry. I just can't believe it. Year after year. TI, it just delivers. It is just delivering, Effie. It's a great series so far. Well, there's so much to say, but I just want to comment on the mental fortitude that PSG LGD just showed, because a lot of us in the green room, we were sitting and watching the game, right? And after over. Stomps, okay, quite frankly, over. by Spirit, we were just thinking, did they do it? Did they mentally break down PSG LGD? But no, Có 6 con người nghị lực kìa. Everyone thought they were so stubborn with that Magnus, but they beat them. Nobody expected that. Everybody was like, oh my god, they let Magnus through again. They're so stubborn. Đường thương đau để ai nhân gian, ai trước qua chứ phải là người.
every single person was saying, what is wrong with them? I was reading Twitter. What is wrong with them? They let the madness through. But that's why they're on Twitter. That's why they're in the stadium, and that's why they're not playing. Experts. Okay, so we talk about the fact that they lost the draft in Game 4, but we have to think about the mind games coming through this entire 4-game series so far, and they got mag, lost with it to a Spectre, and then they're like, oh, we'll give 848 á. LGD mag this time. We'll pick Spectre. But it was the Undying with the Spectre that was really causing the issues, and it's just not. They lost the way that they lost. Với hôm nào còn đếm thực số cho nó lên 500. And I hope whatever I said made more sense than what Jang has been talking about. Nothing makes sense. We're pretending. This is a facade. Nobody knows what's going on right now. Probably not even LGD or Spirit. I think they have a little bit of an idea what's going on. Mới hôm nào gì đâu em, mới tuần trước cái gì đấy. Magnus through twice, they lost to it. I think they just didn't expect Spirit to be so strong. Like they were coming off of their win against Secret, and they were feeling themselves, quite frankly. They were playing so well. Cuối tuần trước. They kept up the tempo, they cast all their spells correctly, they played with confidence. But that mag loss, that first one, broke them. And then to take it the next game and beat them with it convincingly, I'm worried about Spirit's mental state right now, actually, because this is where the difference in experience comes in between these two teams. Spirit are very young, and they probably didn't expect to make it this far. While LGD, they've been training for this for 2 years. So. Yeah, I mean, they have, so far, there's been 2 TIs before this. This is the 3rd TI that there's a Game 5 in a Grand Finals. And PSG LGD has already experienced this. They were already in a Game 5 Xem chân dung những cú đêm cú ta. It's a little bit different this time because in the previous one, they Em đã có vi bùi đúng không? Going into Game 4, they were up by 15k, I believe, in Game 4, and OG made this crazy comeback. And instead, they've got all the momentum going in. I feel like they feel strategically. Anh làm coi lại trong game không em? Those first 2 games, like whatever happened, you know. Mọi người nhớ là số tiền đã bỏ vào Dota 2 không? Vô game hay sao? Vô làm midman em. Hôm nay buổi tối mọi người hôm nay buổi tối mọi người hôm nay thế nào? Buổi tối hôm nay của mọi người thế nào? Tối nay đỡ lạnh hơn tối hôm qua anh ạ. Tối nay bên này hôm nay lạnh hơn mọi người. Anh vừa sởi quá. Hôm nay mình phải tạm biệt một món đồ giá trị. Buồn. Unai vẫn ở đây, Unai. Bố em vừa làm bố em vừa bị toang kèo cá cược kìa. Đau đầu quá. Lẽ là dụ được cái của anh Lam rồi mà thằng tiền vào nó phá kèo. Có cửa. Búm. Khi vũ trụ lên đèn, thành phố ngả nghiêng, men rượu say mem. Đừng thu thay áo. Cái Burun đánh bộ cuộc tình. Tôi dám ăn vì lên cân mất. Ăn đi. Đây là mấy khi bạn ơi. Anh ơi, lắp bò đâu rồi? Anh bò chắc Lăn đang ngủ. Anh bò của em chắc Lăn đang ngủ. Free over. Ngồi cổ nó ngủ. Xoay bắt lưỡi em. Đầu ngửa 90 độ ngủ. Người em ơi, về ác 1 nhá. Vâng ạ, em đang ở ác 1 ạ. Không, tao có nói đâu. Chỉ có một người em ở đây thôi. Tao nói với em tao mà. Em nào? Ok người anh ơi. Người em. Mình là gì với nhau? Tình thân. Người em. Là bạn thân của nhau. Yeah, they're doing the OG, but instead of taking like 6 months off, they take 4 years. Hai over. Come back and win another TI. Ok anh ơi, over. Ồ, có khi nào tao vào xong rồi tự nhiên mẹ nhà tao nói trục trặc cái xong rồi chúng mình không gặp được nhau không kìa. Ôi giời, kịch bản này hay. Chúng mình thậm chí đã gặp nhau những 2 lần ở ngoài rồi mà. 3 lần nhá. 3 lần. Gì em đâu? Đây à? Vâng ạ, ở Trà Leo đấy ạ. Trà Leo. It's $300,000 for every death you feed. There's the offlane perspective. It's more like $1 million.
Nào, mày có muốn làm cái kèo 5 nữa không? Thôi anh, em cái năm em xem để cảm nhận. Mình chưa vào nó đã đứng ở ngay cái hòm đồ rồi ạ. Em đứng ở hòm đồ để em lấy cái đầu cho anh. Từ đi, tao chờ Midman vào đã. Anh Lam vào đi em ơi, vào game của Midman. Trời ơi, có cả Midman. Cái gì nó cũng phải chuyên nghiệp. Đúng. Gõ cửa Midman. Người em đang ở anh chờ bao nhiêu người em? Đây rồi, người em đây rồi. Đây nhá. Anh thử em mình nhìn chơi cho kỹ nhá. Các bạn bảo mình chơi game thời trang đâu? Đây là game thời trang của mình, ok? Đây à, người em nhìn cho kỹ nhá. Đây là game thời trang của mình. Giờ Quăng ra đất thế kìa. Quăng ơi, em nhặt đấy. Hay cho mình nhặt. Tao quăng cho em, tao nhìn mà. Đây là game thời trang của mình. Ok, để em bấm nút ok này anh Lam. Đó, rồi. Này nhá. Đây. Bố mày khuyến mãi cho mày thêm mấy bình mana, mấy bình máu. Em xin ạ, em xin. Anh mình tốt bụng quá. Yêu. Mình. Ôi, em chỉ còn có 8 ô nhá. 1, 2, 3, 7, 8, 9 em. Bỏ bình ra. Quá đáng nhỉ. Bỏ bình ra không? Ok à? Nào, kia. Coi thử, coi chừng nó scam này. Nó scam ấy. Người ta nó đúng đồ scam ấy. Rồi tới disconnect là mình mất đồ nó đồ của nó mất ở ngoại. Ok thế. Từ để. Đấy, cái thằng này nó scam. Đây, nút của em nó bị màu đỏ. Có hiện tượng mày scam à? Những lời của bọn scam vậy đó. Những lời của bọn scam ấy. Đây được, đây. Kìa. Được chưa? Scam. Ok, ngủ đi Nana ơi, ngủ đi. Không ngủ là không có very nice đâu. Ngủ đi, ngày mai có very nice. Rồi, ăn bánh đi Vi ơi. Bây giờ Vi phải nghĩ cái này. Em xin. Không ăn thì mình đói. Mà ăn thì mình no, đúng không? Con người mày người ta sinh nhớ tồn chăm bằng sóc cách là cẩn thận nhá. Người ta ăn để no, để sống. Thế nên là không có nghĩa lý gì mà mình không ăn này. Rồi xong rồi em ạ. Cuộc sống quá ngắn để mình không được hưởng thụ, được ăn. Lightning Resist 15. Bây giờ nó ấm thật rồi anh ạ, không còn lạnh nữa. Không tôi quên tự nhiên đổi sâu. Này, cho nó cút qua bên kia đi em. Đừng có đứng gần anh nữa. Aquila Fan. Đừng có cho nó đứng gần anh nữa. Cho nó cút qua bên kia đi. Cứ sao mãi là anh em. Kìa, đừng để nó gần anh em tôi nữa. Đừng có để gần anh em tụi tôi. Đi đi. Đây để em cho nó quay mặt nhìn vào mọi người nhé. Transform 90 độ. Ôi nhầm. Kéo. Nhầm. Transform 90 độ. Thôi nằm luôn thôi. Ủa, cái rotate rồi. Đây rồi, đấy. Nhìn từ phía sau. Đúng rồi. Đấy, anh bỏ quay chừng này. Tôi, hay ông quay chừng tôi ấy. Quay chừng tôi ấy hả? Dậy đấy hả bạn? Dậy rồi. Dậy rồi, để biết ngay bạn ngủ. Tớ đã nghĩ rồi. Mình kiểu gì mình đi ngủ, thế nào dậy chúng nó cũng hai đều. Và đấy vừa có một cái kèo xảy ra ở đây bạn ạ. Kèo gì? Một cái Purun đã biến mất khỏi hòm của Logos. Sao ấy? Em biết đặt chiều. Đấy tôi đặt kèo. Xong rồi tôi chưa kịp nói tôi bet thằng nào thằng kia nó nhảy vào nó thiên chiều. Hay là tôi bị mất cái pool không ạ? Tôi cũng nghĩ là game này tôi mất rồi, nhưng mà tôi không nghĩ là nó mất nhanh như vậy. 20 phút tôi vừa mới cầm cái rune trên tay, xong rồi tự nhiên lát sau quay lại nó mất luôn rồi. Nó mất luôn rồi. Mình lại về cái ảnh này. Anh em tôi đang giả bộ làm kèo cho vui mà. Đúng rồi. Đang làm kinh tế, thằng này nó nhảy vào nó nghịch. Nếu mình làm thế này thì mình
À. À. Ê, bây giờ em không nói thì em sẽ mặt này. À. Đấy. Apply. Được đấy. À. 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 Đấy. À. Hay đấy. In I fly on. The order of the rising gale will live again. Em xem tiến trình của con Win của anh. Tiến trình win của anh à? Anh còn 2 triệu mốt đam nữa thôi em. Cố lên. By my demon staff. Hả? Ôi trời ơi, cái win rate point spirit rồi. Tắt đi. Kinh quá. Yeah. Nếu mình đánh không đến nỗi nào mà sao game nào cũng khó. I perceive beyond this realm. From the nether reaches. Rồi, đi ngủ đi Vi ơi, chúc Vi ngủ ngon. My enemies will taste my venom. Mà từ hôm mặc set vé này mình chưa chơi. Đẹp á. Bring out the dead. Bring out the dead. Dusk. Very nice cái tôi đi đẻ. Á? Sao lại đi đẻ bạn? Nana? Cái đi để tôi đi coi. Cái đi đẻ tôi đi coi hả? Sao lại đi đẻ? What? Nana, bạn đây là dấu hiệu của việc buồn ngủ đấy, bạn nên đi ngủ đi. Đấy là hỏng rồi. Không, mình nghĩ là không có typo ở đâu đấy này, bạn gọi buồn ngủ đấy. Ê, cô mì thái nhỉ? Ủa, tại đây mình có 1, 2, 3, 4, 5, 6 game nguyên liên tiếp xong rồi. Tạch một game, chán à. Greetings. Greetings. Wait till they get a load of me. Tide Hunter. Teaser Hunter. Để vui vẻ nha. Nè. Ai đi đẻ thì đi đẻ vui vẻ nha. Đi đẻ vui vẻ. Few shall elude my blades. You shall elude my blade. Ủa, cái màn này có style 2 hả? À. Thế mà cũng thành style 2 được ạ. Đổi có mỗi cái tí trong bằng đen đen da cam thành tím tím thành vàng vàng. Có chắc là công chúa đáng yêu hả? Công chúa đáng yêu. Đây, công chúa đáng. Đây, công chúa đáng yêu đây. 3 canh để xe là công chúa đáng yêu đây. Ê, đáng yêu có Willow. Willow. Không. Willow Mercy. Mercy là đâu? Hàng dưới. Willow. CM tùy, em không gọi CM. Elsa, trong này có bạn Elsa đấy. Let it go. Xin lỗi anh Ame, người gửi Little Mouse. Cái gì đấy? Ngày 17 tháng 10, 2021. Thời gian qua em đã có hành động không đúng với anh. Lý do là lẩu báo rất mũi. Em rank Achon theo phong trào. Này, em là người cướp pun. Người ta rank Legend mà. Cướp đấy. Pun. Đó,
Let it go của các bạn đấy. Let it go. Let it go. Can't hold it back anymore. Behold the scourge of Icerack. SM 14-8 không tệ, win rate của mình 68, 63%. Đây có cả công chúa Weibo ở đây đó. Không mà go đi, đi ngủ đi. Nếu đeo mặt này thì mình là công chúa Weibo. Đấy. Dota có anime nhé mọi người, nếu như mọi người muốn xem anime có thể xem trên Netflix. Quảng cáo free Vavel nhớ mình tớ tính tiền hoa hồng như mình. Ây da. Chết rồi, Thiên Triều lại chơi chó đá giữ cổng rồi. Ây da, chết rồi. Hai con chó đá. Lại cả mắc nớt. Actually, a tiny that goes on somebody while being enfeebled does ridiculously low damage. Actually, it does counter him. It's a hero that's very undervalued in my opinion against tiny. Of course, Baning to Lycan, it can be a little bit scary, but yet again, có vẻ sợ ma của thằng Collapse nhỉ? This tiny strategy is all about getting this tiny to kind of a critical mass that nothing can deal with. I do think that he will eventually get some plays, or if we're going to see it, and we're going to see it executed really well, you're also going to see the Lycan being used, and Lycan versus Bane, Lycan versus Mag, it's a lot about the vision. Ideally, LGD, they get to start the fight, either through the ban cả Widow Blink, or something else, you know. Tinker fits well in these kind of drafts, because you have sợ Willow vào đấy đánh game mà. Have a stable game, and now your scaling is... Sợ ban Tinker. This is something that I think Team Spirit should keep in mind. They should keep in mind these Tinkers. For them, what are we going to do against this tiny now? Are we trying to push him out of his comfort zone, play on early before he gets bitten and 20-minute shard and all those things? Or are we actually going to try to pick this next person? Bay thiệt không? Có bay thiệt không? Tiếp Nana đi đẻ nhầm, Nana đi ngủ ngon. Nana ngủ ngon. Let it go. Let it go. This combos ran rampant during TI. I'm in the tiny boat. Ê, tao stream 10 tiếng rồi các bạn. Anyway. An Angel Arena hero. This is not a Dota hero. You have to beat it before it hits its timings. Nothing beats it. Chả có gì. Like at least that's our read. Is like you will not scale into this. It's not gonna happen. Stream trong chạy especially against LGD. They understand. Một chạy heo đến 6 giờ sáng rồi. Thêm 2 tiếng nữa, nó cho 12 tiếng. They're not gonna waste a single second in this game. As soon as they have the upper hand, they will push it, they will end the game. You have to beat it before, and you can. This tiny doesn't, like he actually, he mechanically cannot play quicker than the 20 minutes. It's just a Dota mechanic. He cannot buy the shard before minute 20. I would argue there's a Shadow Blade timing that changes a little bit because he actually can defend this tower, surprise you, get solo kills. But other than that, like you still want to abuse him because with this naked Shadow Blade or with something else like that, like one slow, one spell, you're 10 tiếng không sao cả, 1 năm 1 ngày thôi. Bạn chắc không? Okay. They're just going for it. Bạn chắc không? In a row. Are you sure? I mean, it might be. It might very well be. You think it's a support? Ủa, Kunka với Sky à? Sky à? Sky để counter Wyvern. Bởi vì khi Wyvern ngủ là Sky có thể they're actually so confident that this hero is not losing mid and is going to stabilize the mid game and the early game through his both fights. That would be my read. Ember Spirit. It is indeed probably the best hero to stabilize. Đạo diễn cuối cùng cũng dùng não rồi đấy. It's a first phase Lycan. Like these heroes are gonna be, they should be punished on lanes. They should be punished in the game. You're just announcing. Mình mới đổi đấy bạn. You know, so of course the Team Spirit is gonna try to abuse that. So these heroes are gonna have to, somebody's gonna have to make space for them. Shout out to bạn Nhi Quỳnh nha, bạn ấy là người vẽ cho hai cái mặt này. Or the opposing team kind of messed up the draft. Ooh. So Kunka is here to help them stabilize. You know, Kunka's a great laner. The bolt is good in every game in the early fights and whatnot. So this could explain why they feel like we need to get our hands on this Kunka, especially because the hero that they might pick later is gonna get counterpicked anyway. Didn't they only pick a 12 hero? Không, PA không ăn luôn. Sven có vẻ ok. Sven có vẻ ok. I'm just wondering what he's going to be playing now with all these bans that are coming out for him. Like the heroes that I think if they ban the Faceless Void now, I wonder what he's going to ban Oracle.
Thế khả năng lớn là muốn pick Sven ấy. I'm on the tiny boat. Yeah, just a tiny boat. Tiny lichen boat. If you want to break this tiny, you have to abuse the fact that he comes online late. I mean, everything is relative, but he comes online post minute 20. Same for the lichen. He should have a bad lane. He's buying eggs, so all the gold that he, builds towards these eggs is Ban Oracle tức là không muốn có người cứu là sau cứu. Like it does nothing. When the axe comes and the shard comes, this is when the power spike is crazy. But before that, these are two heroes that are actually really bad at fighting. They're really bad at nhưng mà pick Sven trận này sẽ bị cay quá à. Trận này Sven không có tủ. Ban rồi. Đấy, tớ vừa nói Sven, nó ban luôn Sven. Khó quá. Khó cho một con carry này nữa ta. Win. Điên. Một combo chết luôn. Một combo nằm luôn. Bây giờ Spirit bắt buộc phải cần một thằng cầm BKB và một thằng sẵn sàng đứng một với con Tiny. Con Sven là con duy nhất có thể làm được cái điều đấy. Kinh. CK. Không, CK chết và là Tiny nó còn chết. Red King chắc là con duy nhất tôi còn nghĩ được ra. Dùng Dota để các bạn với stream level 0. Yeah, đúng rồi. Đa số ai mọi người cũng dùng Dota để các bạn với stream level 0 vì nó free. Free fights. Same for the Max, same for the Bane, and that worries me a lot. For LGD, I think the fights are going to be much harder. Hết hero đấy. Khó quá, còn mấy Red King ấy. Nó ban cả Luna. Ấy à, Enchan. Enchan counter Red King. Khó thế nhở? Like if Magnus gets a skewer and you X and redirect him, or you X your ally, you can stop that skewer play from coming in. That's quite interesting. Yeah. Không nghĩ là con nào khác còn có Red King. We also see Enchantress coming in. I think this không đủ khả năng đâu. Chính biết không đủ khả năng ăn đâu. Con nào nữa ta? With double range supports and a Magnus, this hero can actually snowball this game. Gấu bố gấu con. Điên. Nó chơi cho bố cho con thì mình chơi gấu bố gấu con. Terrorblade được nhưng mà TB à? Cũng được ấy nhỉ? Cũng được. Khó, hơi khó. Nhưng mà nó có Sky sợ lắm, có Sky nó núp TB nhanh lắm luôn đấy. But still they're banking everything on this Christmas tree wolf that's going to happen at some point and it breaks the whole. Khó nhỉ? Khó, nó rào hết quá, nó rào, nó để con Sky vào nó rào kinh quá. Nó như kiểu mấy con Sky bảo bây giờ tao bắt mày phải pick một con carry lên BKB sớm. Không làm gì được. This is when the Wyvern and the TB, the Magnuses, they will scale greatly. So it's going to be down to can LGD execute their best strategy. Yeah. That's an exciting matchup for Game 5 of the finals because LGD, like, you look at them throughout the tournament, they've always been hitting their timings. You look at Spirit, they've been breaking teams. Spirit! Game 5 where they're matching up here. I want to see Yules. I want to see a way to stop this cure. Collapse has proven you cannot play Spirit if you don't have ways to deal with this cure. LGD, they don't really have that. I feel like both teams got very powerful tools. It's going to be scary. Còn gì nữa? Hết đồ rồi. Còn mỗi cái nịt. Điên. Đầu bên. Đây, kèo này đầu bên. Không, đầu bên. Em có chơi Dota ở đâu? Mày nói nhá. Đây. Nhớ cái mồm mày đấy. Sao vào đấu thằng nào nói có phải em đâu. Em đâu phải tiền em nó xe. Cái đầu bên mày nợ vào 2 năm rồi đấy. Năm đấu. Tay tay năm ảnh. Halloween năm ngoái. Nào ngồi lâu rồi đứng dậy vươn vai bá cổ đấy nhá. Then sure, but if Kunkka is owning and if Skyra's having a good game, they can make so much happen together. And for the Team Spirit side, do you think there's anyone who can sort of stop that onslaught early? They're going to look at the Ember. Yeah. Ember, everybody's looking at Ember for this match. Yeah. It has to be the Ember. And now we're going into the final game of TI 10. But before we go into game, we'll be coming to Sumi with Team Spirit's coach Silent.
Thank you very much, AUI Silent. This is the final game of the tournament. An ơi kêu chú xe kèm hóa hộ em kìa, Surin mà kèm hóa. Kìa sao không nhắn luôn để còn không qua An Middleman. Luck. Our best strategy is just luck. Thủ tục kỹ càng nhanh linh luôn. Our best strategy. Their best strategy is luck. Ủa? And luck is Sao how làm they are cốt going team to này win. Do you have any final comments? Sao nó có chuyện này? He does not have any comments. All right, let's throw it over to Insania and Odie Pixel. Thank you very much, Sumi. Yes, ladies and gentlemen, it is time for the deciding Game 5 here at the TÍ ĐA Grand Finals. Team Spirit against PSG LGD. I'm Odie Pixel, joined, of course, once again by the fabulous Insania. What have we got in front of us here? What have we got in store for us this game, Aiden? Man, what a crazy game. I think the last game was very, very much in LGD's favor straight from the draft. I think this is really even, and I completely agree with what Seb had to say, where I think both teams have different things going for themselves. I think if this game does scale up, if it goes very slowly, if the 20-minute timing from the Tiny isn't abused, then LGD's draft is going to just lack in power as the game scales up. I'm a little bit worried about how much the impact the Sky, Kunkka, Enchantress combo can have together around the map, and how well Team Spirit will be able to shut it down. I think runes, just like Silent said, luck, you know? And I don't think he was joking. Luck really does matter. If they get those power runes, it's going to be huge for them. I mean, we saw as well from Spirit the sort of the very carefree attitude it worked out at the start of this series. I've been asked before the first game, you know, how the preparation was. Silent said, well, we didn't get to do much at all. We're just turning up to play and have a bit of fun. Vậy? Sao có cái đầu vậy? Viona vẽ. What? Có tem hả? Ngoạm đầu luôn. Ngoạm đầu. To decide what happens, and the other team has to respond. Absolutely, we've seen the importance. Đây là con chuột trong con gà nhé. Gì giống con gà hả? We'll see a lot of focus around that first spawn. Looking at the side lanes here, getting into the action. Who's having the rough time here in the early game? I actually think most lanes are just going to be fairly far. Nhầm, tí thì tưởng Jetoro đi offlane. There's a little bit of threat from the Tiny Edge to potentially make some sort of kill move, but I really think it's right now, you know, get as much farm as you can out of the lanes before the sports have to rotate out. So I think I expect all 6 of this game to be fairly easy to start. Alright, well, we'll see if there's going to be any slip-ups in the laning stage. Yeah, it's very even so far. Mid lane, 11 for 1 against the 8 for 0. Tokyo taking quite the hit from the Tidebringers. Nothing to say. Bottom lane, Xinkyu. There's a little low here, but into the trees he goes. A TP away just in time before Yatoro is able to hunt him down. Yeah, so the metamorphosis has been popped, but they have link control up top. And mình không muốn nhìn thấy Kutka trong bảng vàng của T, nhưng mà mình vẫn muốn Spirit thắng. Khó. If you're able to use it right outside of your own tier 1 tower, you can kind of zone out any other hero to come into the lane, but Faithion's doing just fine during this meta. Aposhka trying his best to get Xinkyu away from his Terrorblade, keep that area safe for Yatora. Yeah, nothing to say is doing very well mid. I'm a little bit surprised at this. He's almost a full creep wave ahead. Cái con màu vàng là con Viona vẽ con hamster nhá. Nhưng mà bằng một lý do là anh như con gà. Ok. Ai? Không hay đâu. Hay. Hay. Ôi, ui, tí thì không hay. Tí thì không hay. Cái gì nói nghe hơi hơi quê, nhưng mà nếu mà không có cái tên là hamster trong cái file thì tớ cũng không nghĩ đây là con hamster. Mọi người nhìn con này, mọi người bảo con, lúc đầu mọi người nhìn mọi người sẽ bảo là con gà, mà con hamster. But yeah, overall, I think very stable lanes all around. TB like about even. Mid lane is really the only outstanding lane so far to me. Sure, and we know how scary Nothing to Say can get when he has a start like this.
The setups that he'll be able to offer to the team, they're going to be huge, and a fair bit of damage to follow up each and every time that nothing to say gets a catch. Yeah, and LGD really on top of refilling the bottle, right? You see Toronto Tokyo's not quite getting the same support mid, and that's because they're really, forced to stay in their lanes right now. They can't really move their pieces on the map. And already winning the lane, getting that free bottle refill, he's going to be able to steal the small camp away from Ember. This is Rolling Stone. a great start in his Đấy, game 5 of the các bạn Don đồng ý là nhìn xuống con gà kìa. Ai à, mất con tên rồi. So HP is not going to be too scared of being burnt down by the Ember at the early levels. Yeah, and up top you see like this is generally Đúng rồi, gà con á, đúng rồi, đúng ý rồi đấy. in this grand final where the Tiny gets the 1 versus 1 lane against the Mag because Trong kia đàn gà con lông vàng đi theo mẹ tìm ăn trong vườn, cùng tìm mồi ăn ngon, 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 ngon. Có gà con đi. Thì gà con đi lon ton. À giống thiệt. Đấy. Bắt đầu hồi trứng sắp hôm đấy. PSG LGD has had in this grand final is they're able to keep their safe lane really close to their tower constantly. They're not losing lane control on their safe lane. And it's allowing for them to have very good creep equilibrium. And that then in return makes Collapse to play much safer. Đấy. Wow, Ngọc này. Wow, đẹp thế. Con này chắc $1000. Ui. LGB. Ai à. Nhìn cho mắt quá. Đẹp nhá. Đẹp. Con gà đẹp. Con gà ý mình nói là con Rosan trong game đó. Mình hay gọi là gà. Chứ không phải là con Libby. Đúng là thiên triều của hát. Con gà. Mấy cái bản đó là con gà. Ôi. Hay. Xui ui, Totoro lại làm được một kill. Tôi cũng cảm thấy Toronto sáng đèn và Tokyo sập sinh rồi đấy. Ủa cái này là màu gì đấy? Vermilion, màu Vermilion. Này, sao con TB của con kia đen thui vậy? Cái form đấy, cái form màu nó thế đấy. Rồi kéo cao xuống. Ui, form đó cái rune đỏ thì nó ra màu đỏ ta. Không, rune này là rune cái game này là Vermilion, màu trắng. À quên cái game, mẹ cứ quên một rune. Rune pun. Dạ. Cái rune tiếc quá mà. Rune pun lý. Mày thích nói không? Yatoro, oh no. Ai à, nó quay vào kinh quá. Oh no. Hay. Hai. Tôi có TP. Té. Hay quá, quả đấy collab bình tĩnh quá. Quá là mình đủ mẽ về. 30 seconds left, so both teams probably talking about which supports can we bring to the runes, who can be there in time to help out. One haste, one DD. Đối với những cái thằng như xe thì giang hồ đấy cháu. Không yêu thương gì nó được. Toronto Tokyo also just sort of getting a momentum the mid lane in such a state that he'll have that ability to check the room, but yeah, PSG LGD just fully on it. Ngồi với nhau cả 6-7 năm nay rồi, không yêu thương nhau nổi một câu. Cả còn chút tình người. Thiếu nước đấm vào mồm thôi. Nhắm mắt là hết. So expect this bottom tower to start falling. Meanwhile, top, is doing a great job of just defending. He is. He's clearing out the way. Mình yêu thương nhau lắm, mỗi lần nghe nhau ngáy là không yêu thương nổi. Muốn đấm vào mồm. So here, it's an important smoke here that LGD are doing. They recognize that is at the tower. The Radiant team can't really defend their own bottom tower. Cháu đã rất quý chú Linh cho đến khi chú ngáy.
it perfectly. Ai à, mất chỗ rồi. They are aware. And making sure not to get caught out by these early moves as PSG LGD do start to. Nó phải xoay lề nha. Rồi, để được. Bùm. Quá nhiều thứ cho một con bên. Yator actually gives his position away. He used the reflection there, so now they know the terror Ủa Nana? Ủa bạn? Của bạn? Hỏi? Của bạn? Bạn đi đẽ về rồi đấy hả? Double damage. I'm a spirit. I do want to try and put the pressure up top. Try and push Arme out of this top area of the map. See in the mid lane. Time for the catch, but again, Toronto, Tokyo fully prepared. Tí thì bị cho cắn. Spirit are aware that the boat was used, and that means the top tower is very unlikely to be defended. Ui, hay thế. Ok, nhân cách thứ hai. Omira bị cắn rồi. Đứng lên luôn. Nhân cách thứ hai à? Ok bạn ơi. Cái bạn này là bạn gì? No. No. À, nó đẩy kinh quá. Có chó mà, đẩy nhanh mà. Playing it fast, PSG LGD. Chán. LGD have the entire map to play with right now. They're controlling the entire. It's basically wherever they want to go, wherever they want to kill, is an option for them. And Team Spirit, they just have to try to play this map split game where they're dragging the PSG LGD heroes around and trying to get Yator to farm safely behind everybody else. We're not going to see with the space the collapse has got. He's going to have a good timing here on the blink dagger. I mean, how proactive do you expect to see them be here with this blink pickup? Is it an immediate smoke and an attempt for a kill? I think very likely they're going to try to make some counter move where like they try to set up a play where they Game expect cuối rồi. LGD to do something and they know where their heroes are going to be and then còn lâu nữa không banh hơn nửa đêm rồi đó. Mới hơn nửa đêm thôi mà. Có gì đâu. Most likely Tưởng mà. enemy tower or in order to defend one of their own. Gì đâu. Just this constant micro here. Oh my god, Faith Beyond being so annoying. Deadline vẫn còn nên chưa ngủ được, tại xem stream chứ ai rảnh chạy deadline tiếp. Được. Very nice. Được. Yeah, and it's a tough position to be in if you're Team Spirit. Hảo. You really drafted this like very late game heavy draft. You know it's going to take a long time for you to come online. I think if you see a team like OG play December Spirit, he probably would have gone for more of a slight chain build and try to make moves, try to set up and try to break up the pace of the game. But Toronto Tokyo opted to go for the more farm heavy route. So their draft is going to come online much later than PSG LGD's, and that's why they're allowed to dominate the early game the way they have been. Khó quá nhỉ. Nó ép sân này, nó không cho farm. Không biết là line nó cần farm nhưng mà này hơi khó. Thì còn Sky chí quá. Sky shutdown nhiều người. Rồi, TV phải lên thẳng với các bên luôn. TV đang lên cái gì cơ? Bây giờ còn chưa. Bây giờ mới cả mà Yasa. Sao tầm nick à? And protecting their tier 2 bottom tower. So it's not really giving them any information about what's going on in the game. They don't really see any heroes on these wards. Tôi vẫn chưa tin tôi dành gần nửa ngày để xem một cái stream. Chúc mừng bạn. Bạn vừa phí thời gian vào nửa ngày của bạn vào một cái stream. Vô nghĩa. Tưởng hết rồi ai ngờ vẫn còn. Còn chứ, game 5 xem thấy mới sướng. Chung kết để xem 5 game. It out. Yator is so good at sniffing it out, I feel like. And he's made the call for collapse to back off as well. They're both out of it. Surin ơi, cái đấy nhiều hơn là Surin nghĩ á. Đặc biệt không nói đâu xa ngay bên Úc này ấy. Quần áo của các hãng của Úc ấy rất nhiều thứ là made in Việt Nam, kể cả giày nhá, kể cả các hãng như Puma, Vans, các thứ rất dễ nhìn thấy đấy là made in Việt Nam. For the supports alone. But look at Yatoro, he's making his way over.
Maybe indeed with the Terrorblade and the Metamorphosis they could get the damage done if they get a grip onto Arme. He is tanking though, 2,400 HP. He's got the Echo Saber, the Hi. Hi. See if they can do it. Nightmare setup, instantly TPs are coming in. Nightmare wakes me blinking light. There's no... Té các bạn ơi, té. Chúi nhanh. Thôi. Ôi dạ, con xe tàu đầu ra vô duyên. Được, ok. But he will still end up going down. Still though, Spirit, they'll take that. They got in, they're able to take Arme off the map. TÄI is able to continue to farm here with the benefit of collapse and the empower. Yeah, you're absolutely right. But they did use both the Lycanform and the boat. And if we think about how LGD wants to play this game, it's important for them to have their cooldowns. Pha carrier và pha care nó khác nhau ở điểm đó. Về đêm là Nana bắt đầu có những cái suy nghĩ hơi buồn cười đấy. Những cái suy nghĩ thú vị đấy. Pha carrier và pha care. Thật giả thật có giả có thật. Thật. Nhất sinh nhị, nhị sinh tam, tam sinh vạn vật. Thật. Bét một trận, mất cái Purun. Lại kêu anh thôi. Tại anh cả thôi. Tại anh mà em như thế. Tại tôi vừa mới mở mồm ra nó pick thiên triều không ạ? Ông ơi, bảo ông máu cờ bạc làm gì? Đúng. Tự dưng đang làm gạ kèo bạn ạ. Kèo đấy là tôi thấy thiên triều ăn rồi, tôi đang tính pick thiên triều. Ta phải nói rõ ràng bây giờ ta pick Đúng. thiên triều. Ta pick thiên triều, thằng nào bet không đấy. Đúng. Đến một là bet hai, ông không biết ưu tiên thì thôi. Chuẩn. Đúng. Không chơi là không mất. Yeah, I think the two supports from Team Spirit are going to be really important for this upcoming team fight because if Bane is able to get a grip on the Tiny for long enough for TP to take good positioning and output damage, that might just be enough for them to win the game. Bài hát thứ 3/12 mở ra là gì không? Cuộc chơi vô nghĩa. 12:30 rồi, sao bọn nhà cái 188 còn gọi cho mình đâu? Thấy đang chơi đó. Nó biết anh mất cái pu đấy, nó phải gọi liền. Từ hồi chiều bây giờ nó cứ gọi. Sao Anh nó ơi, mình anh ơi, cầm đồ một Purun. Mà sao nó có số của mình kìa? Thể là nó lấy cái đây à? Thật giờ thông tin đâu. Thản lan trên mạng rồi. Thản lan trên mạng mà. Giống như kiểu số điện thoại của em thỉnh thoảng đăng nó là không đưa cho ai mà cái bọn scam nó vẫn có để nó gửi tin nhắn các thứ. Đây. Ngày này em bị luôn. Định đi ngủ anh xè gọi lên xem giải. Cái thằng này. Mày có để con người ta ngủ không? Đúng rồi. Có. Cái thể loại gì vậy? An xin lỗi tổ là hư đốn quá, để treo ngược lên mới được. Treo ngược cứu xè lên, treo ngược này. Chỉ có Chu Brother là anh làm đây thôi sẽ mày treo ngược lên. Chọc ngược đít lại, rotate 180. Đúng rồi đấy. Táo tuyết. Đêm hôm để người ta ngủ rồi dậy xem giải. Bao vẩn. Cắm nó vô cái sừng con bò. Hợp lý. Rotate 90 độ. Rotate 90 độ. Ôi, hình ảnh. Đó, quay ngang nó 90 thôi, tức là nằm ngang ấy, xong cắm vào cái sừng bò. Nhưng mà đừng cho nằm úp nhá, nằm ngửa lên. Này nằm úp. Spirit to be really ready for that fight when it comes. But look at this. LGD are going to try to make it right before it. Yeah, here they go. Ancient Thunderhide leading the charge. Kìa, nằm ngửa lên. Nằm úp. Of course, we'll be spotted out here by Spirit. They'll know that there's
Tóc nó cũng bắt đầu vài cái trò lại gần cắm mặt lên hèm. Nhưng mà Yatoro bắt đầu kìm network rồi, cũng ok. Hay. Cũng được. Hay. Được, nice one. Rồi, có bác hay quá. Đúng rồi, bắt đúng con rồi nhưng mà có dồn kịp không dồn kịp. Cũng được. Hay quá. Hay. Đúng rồi. Nice. Collapse. Lại là collapse. Collapse anh ơi. Ui dạ, bị khủng long cắn chết rồi. Hay lắm anh collapse ơi. Em bảo em sẽ xăm tên anh. Anh chơi Getting Over It chưa anh? Khi nào anh có đủ tinh thần để anh chơi game này thì anh sẽ chơi. Dạ, tưởng khóa mõ mắc nút được một game mà hay à? Đúng. Quả đấy Ame cố tham dồn TB xong rồi cuối cùng kiểu dồn xong nhận là thôi chết rồi, quả này không dồn mà nó săn đòn, y rằng nó săn đòn luôn. Đèn. Nên quả đấy bị bắt hơi bất ngờ. PSD quả đấy không nghĩ là nó dám ra, nó hút về. Đúng rồi. Nó không nghĩ là AP luôn con Sky. AP luôn con Sky đâu. Nhưng đổi thế là đẹp rồi. Những cái game như kiểu Jump King với Getting Over It, khi nào mà anh có đủ tinh thần để anh sẽ chơi. Hay quá. Úi trời ơi. Thì cai với chúng tôi. Sờ cai này. Đấy, bàn đồ bích một phát là ngọc ngay. Đấy, té thắng rồi, trả cái pool đây tiền. Hả? Đấy, vừa đấy thì 3 con để bắt Magnus, bây giờ không có con nào để bắt Magnus thì làm ăn gì? Tại sao? Nhưng mà đấy, con TB nó vẫn có 21 phút Skadi, nó vẫn khỏe lắm. TB kiểu có cái Skadi vào khác hẳn nhỉ? Biết sao chẳng này nó pick TB bởi vì nó không có Titan. Có Titan thì không bao giờ pick TB đâu. Tôi đảm bảo luôn. Chú xe bị phạt nhá, phạt vì tội bán rẻ bạn bè, tội dụ trẻ con xem giải thức muộn. Đúng. Lớn nhưng không làm gương. Đúng. Chiếc gương hai mặt. Ta là lôi. Anh em tương tàn. Thế mà còn hẹn kiếp sau vẫn là anh em. Không phải kiếp này. Akira fan bạn ạ. Akira fan chứ tớ theo team của Lát Phong Lâm như vậy nhá. Còn lại chút tình người. Đúng rồi. Yeah, the positioning of the supports, it's really, I think, the story of this game, because both front lines are so tanky. I don't really think they're going to go down without the assistance of the supports from both sides. So Miposhka and Mira going up against Y. Chừng nào mà team bên kia không giải quyết được con bên thì chừng đấy còn thua combat, con bên nó quá hay. Có khi tôi cô lập bạn bè, ui rồi cái team này nó cô lập nhau mà 6 năm này. Bao nhiêu năm này. Team này nó còn bè cổ nhau luôn. Có những hành động hành hạ thể xác. Hành hạ cái tinh thần. Đấy, hóa chó rồi. Ôi Yatoro ơi, đừng, Yatoro ơi. Rồi, bình tĩnh collapse thôi, bình tĩnh, đúng rồi. Hay quá. Không được, khó. Cái slow của nó bị làm cancel animation. Úi à. Máu với chúng tôi. Cái hình của An dễ làm mà An chỉ để một cái là lúc nói thì thành hình đấy, lúc bình thường thì để hình kia thôi.
control the pace. They get to decide what happens in this game. Yeah, they could push Aegis, Metamorphosis, ready. Xịn thì phải nói là cam xịn bởi vì cam vẽ. Could be on the table for Team Spirit. Looking for some kind of pick-off. They know LGD can't fight back if they get on top of the heroes right now. They've got their eyes on mid. Toro starting to rack up the gold again after the Skadi. 2,800. It's got that butterfly queued up, knows that they're not going to be wanting to pick up any sort of true strike anytime soon here on the heroes of PSG LGD. The evasion would be huge. Ôi dạo khủng long. TÄI I like the idea of the satanic more. Yeah, he's going for the satanic. I really like Anh stream lúc mấy giờ anh chả nhớ. 2 giờ chiều. 2 giờ chiều, 2 rưỡi chiều rồi đấy. Yeah, the dispel's beautiful. I mean, if you're a Team Spirit fan, you're very happy with the pacing of this game. You saw LGD being unable to use their first timing of the game to really do anything. So, if this keeps Chắc chẳng cần dáng, anh thích anh ngồi thêm mai tiếng nữa cũng được. Mình ở đây là vì game Dota chứ mình không ở đây là vì thời gian stream. Rồi, 97 rồi. Ngay những nào như không có quảng à, mó. Yeah, khoảng 2 giờ 15. Anh nhớ là anh vào muộn một chút so với trận Secret với cả Spirit. I think Team Spirit are going to look for some sort of smoke for this bottom triangle ward. This is a ward that they usually fight around when Ui, they have it, so Ember 20 rồi, Ember chém đau lắm. let's see what they do. It looks like they're moving over. Gemon and Poshka, they understand the importance of the vision this game. And there's no tombstone this time, right? They don't have that kind of team fight Đúng vision rồi, tool. em nói đúng rồi. Không stream thì cũng xem tiếp, nên cái stream Sorry, as they did in the previous two games. Now, chơi với mọi người. so having the gem secures you that there's no wolves on top of you. They don't see where you're moving. They don't know what's going on. So, great item pick up by Poshka, understanding the importance of it. TB to quá. TB to quá các bạn ơi. TB sắp xong. Santanic rồi. Ôi rồi, 25 phút Santanic. 21 phút. Ska đi 25 phút Santanic. Hay quá. Hay quá. Hay quá. Hay quá. Trời ơi. Collapse. Em yêu anh. Trời ơi. Này xin phép đi ngủ rồi vô nữa mình làm chó. Go go. Đúng rồi, something collapse rồi. Em yêu anh như con rồng xanh. Giữ bắp thêm anh xong đôi collapse. Ui à. Ui xồi ôi. Vậy lóc cơ. What does that mean? That means there's no heroes mid to fight. Immediately dives in. Wherever the Tiny is not, Team Spirit have massive freedom to make moves. The Tiny, it's really all about this Tiny. And 2 last wolf forms have not gone PSG LGD's way. I feel like the game is slowly swinging into Team Spirit's favor, and they're kind of getting past that impossible timing of fighting this Tiny. Ui, lại nữa à? Lại nữa hả anh ơi? Anh ơi, em yêu anh, em sim anh. Trời ơi. Yeah, if you're PSG LGD right now, you really gotta try to find a Bọn này game 4 có phải bọn này đánh không vậy? Nota 740 remove shot from Magnet. Remove collapse from the game. Anh còn collapse đi chứ. Dã man quá. Very smart positioning on the map here. Team Spirit recognize that as long as we just delay the game, we don't feed, we don't give away anything for free, we're in a good position. Yatoro will carry us. Và early Spirit giữ team tốt. Nothing to say, đi gánh 2-3 lần trượt hết. Và tầm bắt là support. Có thính đấy. Ui. Ui, quả đấy Toronto thính ấy. Spirit vô địch fan OG phê. Không, nhưng bởi vì An thì chắc là An vẫn thích team underdog ở, An vẫn thích team GO xem nó thích, bởi vì như kiểu xem một đám không có gì để mất ấy, nó đánh nhìn nó thích mất.
It's a scary decision to make. I don't envy carry players that have to make this decision at this position in the game, but are they going to make the call to commit? Metamorphosis is up for you, TÅA. 31 sát là bao nhiêu phần trăm dam reduction? 65. Tức là mỗi vát vả của Tiny chỉ được 180 dam. Thế thì làm ăn gì ta? Phải về đáp rồi, phải về đáp rồi. Ô, ơi, chết rồi. Trượt rồi nhá, lần đầu tiên thấy trượt nhá. Lỗi tí. Nhưng mà không. Cái bè to quá. Ý. Quá nhỉ. Ấy. Tokyo. Toronto là tên anh, Tokyo gọi tên anh. My favorite hero. Toronto nó vẫn chắc đấy à? Nó vẫn ở trong đấy. Hay quá anh ơi. Bài bách rồi, chốt rồi. Ui ơi, những cái trụ nó bật. Hay thế, đại bách rồi. Đại bách rồi. 458 có đại bách ở đây không? 458 đại bách rồi. Cái gì? Đạo diễn 8. Alo. Alo, ui ạ. Ui ạ. Ai à? Yes. Điên rồi. GG. Alo, alo, đạo diễn 8 ơi. Nghe bảo bắt bài được Magnus được collab. Bắt bài được collab của Magnus. Làm gì đây? Alo. But look at this, LGD are coming in from behind. They recognize that they can't go on the front line. They need to catch the backline heroes. They're going to try and go for the easy kill. Hay thế nhở? The easier maybe, but no, it's not. TP out there. Không sao hết, không sao hết, một con bên không là gì cả. Ê. Không sao hết. Một con sub 5 không phải là vấn đề gì hết. Nhưng mà quả đấy nó cứu cũng hay. Yep, and once again, both the wolf forms are expended. So you know what that means? Roshan's available. Metamorphosis is ready in 10 seconds. Team Spirit are gonna eye it up. It's going to get even harder to deal with TÅA now. He's got the full silver edge done, so the ability to sort of duck in and out of the fights. He is going to be a right nightmare to deal with. We see Arme's farm not too far behind, but you definitely feel that at the moment, with the timings that they've hit, Spirit as a unit are so much harder to deal with than it is for them to take down PSG LGD. Yeah, absolutely. And it's Anh làm quả ném, làm quả smoke đẹp quá nhỉ? Thôi. Ôi, làm gì? Alo. Làm gì nữa? Alo. Đâu rồi? Những con trên treo. Ui dạ. Ôi. Ôi thua rồi. Hay quá. Trời ơi, Spirit ơi, các bạn vô địch xứng đáng, các bạn quá xứng đáng. Hai con ngọc đất không cao tơi con này. Ngọc níu ngọc nô. Thua. Không ghép được rồi. Hay quá. Đã đánh cho ngọc níu ngọc nô luôn. Ra xem màn hình chính thôi, không xem in game nữa. Xem tích thôi bạn. Xem tích thôi. Thua. Về cho cơ hội thứ hai à? Quá. Gì đây? Tôn trọng. Ở sân bay à? Đánh chung kết ở sân bay rồi. Hay quá. GG. Rồi ôi. Nothing to say. Hay quá. Tiền chiều thua rồi.
Trả lại rune cho người Anh đi. Ồ, vẫn đép hả? Backdoor. Ở đấy bị lý bạn ạ. Lý à? Không sao. Thực ra kiểu nó cố tình nó nhả ấy. Cái quả đấy nó có thể đánh luôn nhà mà. Ôi rồi. Ồ, nhìn như đánh như đùa ấy nhở? Đánh đùa ấy, eo ơi. Ui, collab ơi. Rồi ôi. Toronto. Không có detection. Rồi. Ui ôi. No buyback on Toronto Tokyo. No buyback on Fate Beyond. No buyback on Ame. Oh my goodness. Ê. There is a Roshan. Ê. Bây giờ hỏng một combat là cả một team, một trong hai team thua ấy. Quả vừa nãy đánh hơi láo. Quả vừa nãy nó YOLO quá. Quả vừa nãy không. Yep, Satanic used Sunder as well. You can feel the nerves. I can feel it. It's just one sentry word could have won them the game there. Hay quá. Thấy nó sao. Unfortunately not able to get into range. Let's see what they can do around this pit. They're still down 16k PSG LGD, but they've got all their ults up. Đấy. Này. Hay quá. Ấy. Thôi xong rồi. Quả này là xong. Chưa. Từ từ. Hay. Ok. Anh chát. Không bắt được. Anh chát. Thầy thực sự không có sai. Tìm thấy rồi, nó tìm thấy rồi. Nó tốt rồi, nó đấm nhá. Rồi xong chết. Nó sống lại là xong này. Tôi xong, thua rồi. Chết đam mèo rồi. Thua. Xong. Hết rồi. Hết game. Bình tĩnh bạn ơi, đúng rồi. Go. Chúc mừng Spirit. GG rồi. Ồ. Ai à. GG. 18 củ. Spirit. Các bạn đánh quá hay. Các bạn quá xứng đáng với cái chức vô địch này. Hay quá. Collab rồi, hôm nay cả thế giới gọi tên anh. Quá xứng đáng. Absolutely, and they don't just defeat any PSG LGD. They beat PSG LGD playing their best draft. This was Toronto, Tokyo. Yatoro, Mira, Posca. Trời ơi. What? Em thích xem tiếp. Unbelievable. I know before this tournament I was streaming and people would ask me like, where do you think Team Spirit are gonna place? Sure. And I honestly said, on a good day, if everything goes their way, maybe top 6. I never saw this coming, not in a million years. What an unbelievable performance. What a story, what a road, what a dream here that they've achieved. The Spirit. No claim. Đúng luôn. Đúng rồi. Quá đẹp. Ladies and gentlemen, your international
Chúc mừng Team Spirit. Ok, không có bắt tay luôn à? Sướng quá, quên bắt tay rồi. Covid bạn ơi, dịch. À đúng rồi. Không ấy. Xị. Yatoro ngồi không tưởng tượng nổi, không tin vào mắt mình. Xứng đáng. Khóc rồi. Khóc chứ. Hay quá. Especially for these fuckers. They came out from home. Miposhka. Hello. Hello, Miposhka. Congratulations on winning the International 10. I must ask, you are the captain of a team who has with 4 players who have never played at a TI. How did your team come together and become so strong? It's all because of our manager, Korban. He made this team. He invited me and already a good start. They're about to take some pictures. Không, ngọng quá. Trời ơi, nghe đồn là pick 2 con chó ngọng. We had a bootcamp before the international, and that was go. Actually, I don't know. It just happens. It just happens. He said the manager. He said the boot camp. He said the team. It just happens. Now, you and your teammates are you're so young, and this is only the beginning. What is next for you? I have no idea, actually. I don't even know what to say. So I have no idea. Maybe we're gonna think about this later, but right now I don't really know what we're gonna do. Maybe when someone will. Ai mới biết. Tiền cũng will- chưa về. Bây giờ hả? Bring vodka, play more Dota. All right, you are going to come back next year and defend your title, right? I wanted to say maybe someone gonna leave from Dota. I'm not really thinking. No, I'm not really sure that it's not gonna happen. You know, because such a big prize. And do you really need to play Dota now after this? So Đâu cần chơi Dota nữa vì quá nhiều tiền rồi. Who gonna what? I hope you understand me. Oh, absolutely. There is so much going on right now. You Và just won a và huge Secret, tournament, và the biggest VT, tournament. và LGD. So to not know is totally Quá đỉnh. fine. Look at your teammates. They are celebrating right now. Do you have anything that you want to say to your fans? As I already said, sometimes thanks for your support, every fan who supported us till the tournament. So, a lot of people wrote me a lot of messages that good luck guys, good luck, we believe in you. And Hết rồi. Cảm ơn mọi người đã ngồi 10 tiếng với anh. Ngủ thôi các bạn. Vui rồi. Rồi. Ngủ thôi kênh chat. Ngủ đi bạn Nana, ngủ đi bạn Tổ. Ngủ đi bạn Viola. Ngủ đi bạn Don, ngủ đi bạn Kem. Ngủ. Để cho người ta ăn mừng đi, phỏng vấn cái gì. Thật. Vô duyên nhỉ? Lòi nhức hết cả đầu. Lòi nhức hết cả đầu. Lòi. Đấy, cái Purun thì em giữ hộ anh Linh nhá, cho anh Linh đỡ tiêu hoang. Mày trả ở đây chứ mày giữ hộ cái gì? Mày thích giữ hộ không? Thôi giữ hộ chứ mất không lại lắp nhầm vào cái nào đấy. Tôi làm gì đó đủ room mà lắp, đang kiếm cái khác. Biết đâu đấy misclick chẳng hạn. Không.
Không, cứ để đây em cầm cho, thề không động đến đâu, em đặt riêng một chỗ rồi. Đúng, đặt riêng một Ngày chỗ mai, rồi. ngày Một mai chỗ mà trên tự nhiên, chợ. ngày mai Cái vào trên chợ thấy, nó phải là cái khác. ngày mai mà vào tự nhiên thấy nó khoe trên trà leo có chữ pool, tao đè ra tao đấm, tao bay thẳng ra Hà Nội tao đấm, chấp nhận cách ly 21 ngày luôn. Rồi các bạn, cảm ơn các bạn. Good night. See you again.